저희가 2패를 하면서 느낀 것도 되게 많고 얘기도 많이 나눴었고 문제점이 뭔지도 찾아서 이제 저희가 잘하는 거로 하자는 얘기가 많았고 그걸로 좀 밀고 나갈 것이고 일단 그때 롤드컵 왔을 때 생각해보면요 그때는 되게 자신감이 되게 차 있고 좀 내가 제일 잘할 수 있어 라는 마음가짐이 있었는데 좀 이번에 롤드컵 와서는 좀 그런 마음가짐이 없었다라는 걸 좀 숙소에서 생각을 해봤는데 좀 깨달았어요. T1에 있을 때와 지금의 나는 좀 자신감이 많이 없다고 했는데 그 말이 좀 저를 좀 깎아먹는 것 같아서 다시는 그러지 않고 좀 마음가짐을 정신수련하고 오겠습니다. A couple of things I want to highlight from that video. I think maybe in the latter part of that, Maritz kind of now also saying we're talking about mindset specifically, and I think that's kind of something we've seen along the lines of D plus Kia's run here and also their run this year. Showmaker. It's literally their entire year they've been struggling with these exact issues, and today is the very last chance. And I gotta say, I think both sides of this matchup, if you're a fan, like it is so incredibly tough because D plus have been like it feels like they've been building to almost kind of climbing that hill, actually being able to get themselves into that position where they can live up to the expectations for this roster, and they never do it. So this is their last shot at actually continuing Dev's Last Dance. And then on the flip side, KT were the best team in summer by such a large margin, and then fail opportunity after opportunity after opportunity to actually get the win that everyone was expecting. Yeah, I think coming into this, it feels to me like when I look at DK, they're still, or D plus Kia, they're still trying to figure out kind of how they want to approach the game. We're seeing things like the Caitlyn, which they absolutely smashed with, going for this mega long range. You look at things like the Ziggs, which is also this mega long range, but they haven't quite been able to make it work. And I think it kind of comes back to when we see on your screen how KT were able to have a lot of these comeback fights. It feels like when it comes into these big team fights, that's where KT are able to shine. And I know it's dangerous to say, but I think KT is favored based off of the history they've had against D plus this year. And more generally, LCK teams at the World Championship in what used to be the group stage now has been modified to the Swiss stage, generally scale. They're better in week 2 than week 1. And I think both of these teams, part of the reason that they have been moved to the lower bracket of Swiss in both Seeded 2 and 2 kết thành ác á, trừ cái này đấu rác phong tác của kết hơi cute xíu. Mặc dù pick tác tốt thôi, đánh vòng rừng các kiểu rất tốt nhưng mà CK hơi cute. Their drafts have just been different than the teams that we've found success with, so I think they will adapt and battle against each other, which is kind of tragic. Speaking of adaptation, he mentioned the Kai'Sa specifically, kind of the choice between Rumble and Kai'Sa. Yeah. When we look at KT, we've said time and time again that aiming is such a big win condition. I seem to remember in matches versus T1 specifically, T1 elected to pinch the pool from aiming, and that put them ahead. With the current evolution, what we've seen from bot lane, and a team like G2 getting taken out completely because of the choices, is that an angle D plus Kia can take? They are definitely going to try. D plus Kia are a team that are really happy to just throw really big curveballs in drafts. And in my opinion, they're one of the most flexible teams. Showmaker and Canyon share a lot of champion pools. They're willing to also go for weird picks. We've seen the Ziggs already. I wouldn't be surprised if they try to go for a Senna lane. But also against KT, that have played against them all year, it just has never been enough to actually beat them. They get early game lead, sure, but then after that... weaker as D+. Definitely so. The momentum could help, though. Like, I've seen this so many times before. You lose 2 games in a row, confidence is down. Schedule some easy scrims, get your confidence back. They've had 4 wins in a row on stage, so that's got to be some momentum. They are the team. There's a team that has to run the bracket the other way around, you know? Maybe it's G2 that unfortunately does it downwards. Maybe it's D plus upwards. But I know you wanted to look at the jungle, specifically Doug, to keep an eye on. I think Cuz had a phenomenal performance in Game 1 versus LNG. And I want to actually take us through a little bit of a subject matter expert here on Cuz, because as we start to roll out this tape, you're going to see Cuz starting off on this bottom side. But the big thing I want to draw your attention to is the ward just sitting here for, just here, but for KT. And also then how Cuz, as he starts to move back down, skips the wolves. He starts them up, but it's like, look, I need to try and match Tarzan on this play. Because the big thing you got to watch out for as we open up our HUD
is this push that you have on the bot side of the map. There's always an opportunity for Tarzan to try and come down into this bot lane and see if he's able to pick off someone here. So that's why Cuz wants to be in this bottom side as Tarzan is making a way down to the bot lane. But there's that ward we were talking about earlier, spots Tarzan as he tries to come in for the play. And it means that immediately you'll see the reset cancelled here by Cuz, so he can go for the play with Lehens on the bot side, knowing that Tarzan can't get down here to try and interrupt. Sees Tarzan as well clearing out his wolves, so he's like, look, not even going to bother, I'm going to move immediately to the top side. Now again, he's like, right, I know Tarzan is going to be on this top side, so what I want to try and do is move up towards this top side to cover any sort of potential play that Tarzan could try and make sure that I'm in position to go for that. As Cuz moves up, he's like, okay, nobody's here, I'm okay, I'm safe. So instead, he was like, right, well, Scuttle Crab vision is there. I want to move back down into my jungle and try and bypass this vision to come back into mid lane and make sure that I'm able to set up a fantastic gank in mid lane to snowball. Now, boss, cover mid or top and make this play on the mid lane as well. It was incredible pathing from Cuz and showcases how good he was. And that's something we'll have to look out for today. We're close to going over to that first match. I just want to have your final notes, maybe, Mauer. It's about the matchup focused around bot. We have Lehens versus Kellen, who've had a big story against each other for many years. Really have. Matchup obviously goes way back. Kellen when it was on Team Dynamics versus Lehens on the first Griffin, and then a bunch of other teams. And Kellen has not had the best tournament thus far. I do think that the matches that he played really mattered, because that to me was the worst he's played. Like, even when he wasn't on a team that was expected to do well individually, I think those games really helped his confidence. But I also think Lehens looks like regular season Lehens, not playoffs Lehens. Although that depth in that replay scares me a little bit. It is scary. You got to tell me right now, D plus Kia or KT? KT, 2-1. KT. It's do or die here on the final day of the World's 2023 Swiss stage. Win and you move on to the quarterfinals. Lose and your entire year ends today. It all comes down to this. Everyone loses at some point. It's about what you learn from those losses. CT Rolster do it again. They have not lost since summer to D plus Kia. 일단 그때 롤드컵을 왔을 때 생각해 보면요, 그때는 되게 자신감이 되게 차 있고 좀 내가 제일 잘할 수 있어라는 마음가짐이 있었는데 좀 이번에 Trận trận đầu tiên thì thực sự nó hơi sớm, 11 giờ sáng bên Việt Nam, nghĩa với việc là 12 giờ trưa bên 다시 느껴보려고 좀 노력했던 것 같습니다. 12 giờ trưa bên 프로게이머라면 사실 bên Hàn 우리랑 Quốc. 과제하는 상황들이 너무 많은데 rất là sớm, 비슷하게 많이 겪었고 chắc để họ để hai đội LCK để người ta tới coi nhiều lắm. Thì những đội khác chắc không phải coi. 하지 않은 편이기에 서로 2승 2패고 지금 단두대 매치로 올라왔는데 I feel like I play better when my life is on the line. The more pressure there is, the better it is. 小心点你的野区，不要走出你的野区。 We're gonna complete this drive, so get ready for it. 其实我们在 MI 赛的时候也是在绝境的时候遇到了 GTO，但是我们赢了他们，所以这次世界赛我们又到了一个绝境的地方，我们又遇到了 GTO，所以这次结果还是会一样的。The best players take the best lessons away from the losses. 还是赢下他们，然后进入8强，赢下队伍。 This could be our final match. Nói chung là cái nhánh 2 thực sự là căng thẳng, toàn những đội mạnh được đánh giá là mạnh. Nhưng mà cái đội này kiểu cũng có nhiều đội này đội kia mạnh á. Những đội mạnh nhất thì top 3 thì được biết là mạnh nhất là Genji, T1 và vị trí của JDG. Top 4 là Lý Nính. Thì cái top 3 nó thật sự là khác biệt so với top 4. Và cái top 4 cũng thật sự khác biệt so với top 5 tới top 8 ở đây. Welcome, ladies and gentlemen, to the final day of the Swiss stage. I'm Atlas. I'm joined by Kobe here for the first best Chung of cái three. thì đánh giá là một đội mạnh nhưng mà phải đánh cái vòng 2 này là tại vì Tham nó toàn Tham là đội mạnh mà và kiểu nó bị hơi thờ đâu á. Yeah, I'm doing my trial. I'm getting the full experience too because
in the West, we always have the setup where the play-by-play is over here, and I'm always on that side. I've never had to switch my headset to this side. Is it confusing? Like, can you is it blocking I'm gonna your vision Zoolander and this stuff? pretty bad, I think. We'll see about the ambidextrous casting. Yep. I'm super excited again for this. Oh my God, it's so hard not to say that. For this rematch, though. Well, okay, let me give you some options. You've got exhilarated. Okay. You can feel exuberant. I'm just looking forward to it. Yeah. That's another one. E words generally are okay as long as it's not an EX word, and then you can really get yourself into trouble. I think this is a matchup that should be clearly a KT favored one. But if anything is ever KT favored, it then immediately becomes not KT favored. So it is such a confusing moment, even if you've got a lot of experience watching both of these teams. And strength of schedule is certainly something to talk about. KT have had a rough one. Also, Energy were definitely not favored yesterday. And had some pretty big upset wins there. So maybe that is in the air. We'll see what is stronger. Is it these KT kind of reverse curses, or is it the D+ with Deft? The last dance, the dance continues as season 2 has started here in the lower Ok, đi cày đâu với KT. Thật sự là KT nó có quá nhiều kinh nghiệm và thật sự đánh giá là đội mạnh hơn. Và thật sự là nó được vào form từ lâu lắm rồi. DK thì mới gần đây mới bắt đầu gọi là vào form. Để xem ngày thi đấu hôm nay thì DK thể hiện trước rằng đối thủ được do là khá mạnh, đó là KT. Vòng thi đấu 2 này. Ai thua thì đồng nghĩa được về nhà. KT đội xanh thì nói chung là việc là LCK Seed 2 chắc chắn là sẽ to hơn LCK Seed 3 rồi, chắc chắn là sẽ được quyền chọn bên, và KT đã chọn cho mình là đội xanh ở một cái meta mà những chất tướng như kiểu là Saya, Reata, Maokai gì đó được ưu tiên tối thiểu. Lee Sin của Canyon đã bị ban đi, Reata thì kết hợp với Kalista cũng như Draven trong tay Dep cũng bị ban đi. Cái này thì phải ban những chất tướng đó là Maokai Saya ở đội xanh, những chất tướng first pick cực kỳ mạnh. Nói lại thì con Maokai hầu hết thì sẽ bị ban, con này lỗi lắm rồi. Một con đi rừng tanh nên là cái chiếc cuối của nó quá lỗi, mọi người có thể thấy. Như đánh tà là win. Saya và cái Sa đã bị ban đi, bên này thì Kalista cũng bị ban đi. Thì cả bot hầu hết để ban gần hết rồi, và chỉ còn chất tướng như kiểu là Afe, Tamken gì đó mà thôi. Để xem không biết con gì có cho mình Rakan, Chitana Rakan. Mà không, Asia của Summaker đã bị lấy đi hay chăng? Có lẽ là không, BD là một người sử dụng. Không, đã lấy đi Asia rồi. Asia này là một chất tướng Blackpick cực kỳ mạnh, nó cũng giống như con Oriana. Nhưng mà từ cái giải LCK Summer là kiểu giải LCK mùa hè thì có những chất tướng đối đầu rất tốt như kiểu là Sylas, như kiểu là Akali, cũng như đó là con Thalia đều có thể đối đầu tốt. Nhưng mà có lẽ mọi người đã nghiệm ra là rằng là con Asia này có thể gọi là nhiều đồ đánh ấy. Kiểu cái đi lên của nó có thể cầm mưa kiếm đối đầu với Thalia chẳng hạn. Còn đối đầu với kèo kia thì nó dễ. Với kèo kia thì cầm chinh phục bình thường. Còn đối đầu với Thalia nhất là đối đầu với Thalia rất là khó. Giờ pick Afe ở đây, Sofm không biết là cái này đánh gì, đánh những chất tướng như là Sylas, Leblanc hay là đơn giản là Nico, Oriana cũng như đó là Thalia. Nói chung là có rất nhiều chất tướng, pháp sư, đấu sĩ thật sự là quá nhiều chất tướng rồi, và hoàn toàn có thể chỉ có phase 2 tại vị trí của Sofm. Có lẽ lựa chọn này sẽ chọn cây hay chăng? Không, Rumble quên mất, vẫn còn có Rumble của vị trí Canna ở đây. DK luôn là một đội ưu tiên cho mình là con Rumble nhất. Và con Rumble hiện tại đang có tỷ lệ thắng là 13-4. Hầu hết đều là những đội LCK sử dụng. FPL rất là ít sử dụng Rumble. 13-4 đồng nghĩa với việc là gần 75%, hơn 75%, cũng giống như con Saya, 78-79%. Và đó là Jerry và Nautilus để đối đầu với Aphelios. Và bên phía đối phương có lẽ sẽ là Big Bram, hay là bò, hay là reo đây. And basically, aiming just needs a get out of jail free card. If he has one of those, jump through the wall. Yeah, jump through the wall is a pretty good one, you'd have to say. But there is Jarvan being considered as well. A phenomenal combination. Tiếp tục được một chất tướng nữa được ưu tiên hơn cho vị trí của DK, đó là Javan của họ mở ra công cuộc, đó là đánh xúc pháp sư hay chăng? Nhưng mà để đánh một xúc pháp sư thì đối đầu với Nautilus thì thực sự là hơi khó. Cứ đánh được á, tại vì xúc pháp sư rất là tốt đối đầu với pháp sư đường giữa cũng như là AD con Zeddy. Tại vì AD nó không có nhiều áp lực solo kill ấy, cái áp lực gọi là giết mạng á. Thì nói chung là hơi sợ Nautilus thôi, nhưng mà chắc không sao mà đánh được á. Còn như ở Milo chẳng hạn. Ok, ban Sejoni, nó chặn đi kèo Sejoni rắc gì đó.
Sydney và cây chân tê chắc chắn rồi. Bên này thì ban bò cũng như ban 15 hay sao? Alright, let's see them whittle down a few more of these jungles here. Trying to take out tank at front line. So they split it. Sejani and the Cassante. No more answer here for Keen. It's been interesting to see people's attempted answers into this Rumble. Yeah. Rumble has just really been a top lane pick that has had huge priority and especially in winning lane early and then transferring that Real được pick phải bỏ đấy ban đi dành cho kê lên khi dừng phải là một con rừng tanh rồi. Cái này thì ban sẽ dùng pháp sư và Sunker sẽ là người lựa chọn cuối để xem đối phương đánh tanh từ trên thì mình hoàn toàn có thể đánh chất tướng pháp sư. Nhưng mà đây là một con Rai của Keen. Thật sự là Keen vào giải đấu này thì thật sự là một người được chơi đánh giá cực kỳ cao, nhưng mà liên tục đánh những chất tướng đó là farm, những tướng tự chơi cá sấu, cây chân tê này nọ. Và lần đầu tiên mọi người thấy Keen sử dụng những chất tướng sát thương đường trên, và game này sẽ là một game đấu thi đấu ở khu đường trên. Và như đã nói, khi đối phương pick những chất tướng không phải tanh thì những cái con Nico, Sylas cũng như Akali không quá kiểu khi đây sẽ là một game Sylas đâu. Không, Nico là chất tướng được lựa chọn ở đây. Nói chung là pháp sư để đối đầu với tanh rất là tốt, tại vì nó lên mặt nạ nó được đam kia ra và giữ được tanh rất là tốt. Còn nếu mà đối phương pick những cái tempo, hai tempo mạnh như thế này, Viego và Rai, thì mình phải pick những chất tướng đó là những tướng Nico, Sylas đấy để có thể gọi là tác động lên những con chất tướng đấy. Hợp lý đấy. Nói chung là mọi người có thể thấy qua đó là Viego là một chất tướng rất tốt để đối đầu với Javan. Đó là một con rừng carry. Và top là cánh PK. Họ đánh luôn vào cái điểm yếu của con Javan, đó là PK ở cánh trên. Và thật sự là pick của bên phía KT thì nó sẽ được giá tốt hơn rồi. Với sao nói qua đó là KT thì bot của bạn phải thắng. Nhưng mà về cái bot AFE với Real đối đầu cái này thì hầu hết đều là farm. Và thật sự là cái khả năng đánh của bot nó rất là ít. Nên cuộc đánh nào ở đây thì ra là mid top rừng, và việc là sở hữu những con Viego thì khả năng mid top rừng của em phía đi KT để sẽ có lợi thế hẳn. Nhưng khó rồi bên phía của DK à, Rumble và Javan thực sự là vào thành khó. Tại vì con Rai được trên là rất là sợ bị ganh. Nhưng với việc là Javan không sở hữu quá nhiều CC và rất là khó ganh, nhất là phải đối đầu với Viego chắc chắn là không ganh được đâu. Nên game này bắt buộc phải có Striker có những cái tác động. KT should theoretically be your favorites moving into this one. My opinion is, I have no opinion. I have no idea. Yeah, we'll see who's stronger. KT 5-0 so far in summer versus D+. But D+ running the lower bracket, they have the unbreakable spirit on their team. They have Kenyon and Showmaker trying to get back to their glory days. Top rừng nào có một kèo thực sự là nhỉnh hơn. Nhưng mà với việc là mid đối phương là Showmaker với con Nico này, không biết con cua trên có bị ảnh hưởng không? Cất đang có một ở trạng thái đó là muốn sử động ở khu đường trên hay là muốn trích lỏ ở đây. Đồng đội là Rai đối đầu với Rumble mà khởi động ở khu đường trên thì nó hơi ảo. Mắt đã được bung ra gần hết cho khu vực đường trên, chuẩn bị cho trận đấu này rất là kỹ. Nó tới lớp bung mắt cho cái bụi ở khu vực đường trên cho vị trí của Keen. Keen cũng bung mắt sớm ra tránh đi những cái trích lỏ. Và game đấu này là một game đấu mà Ken khởi động cho mình là bãi chim. Vậy thì làm thế nào đánh đường trên? Đó chắc chắn là sẽ dùng trích lỏ rồi. Khi biết được rằng Kurt ăn cho mình là bãi chim trước có thể tiến làm Amblue phía đối phương. Hoặc là level 3 các kiểu các thứ có dùng anh sớm gì đó. Chung để xem là hai người đi rừng tác động đường trên như thế nào. Chứ cái kèo này thì đi xuống dưới thì gần như là hơi là vô nghĩa. Nếu mà đi đường trên tại vì cái tỷ lệ đánh nhau của nó cao hơn á. Còn đi xuống đường dưới thì hầu hết đều là phải kiểm soát tầm nhìn, xong rồi cho đồng đội có lợi thế, đồng đội có mắt, đồng đội theo ý thức, xong rồi lấy lợi thế từ á. Còn sau bãi rồi bị chia cất Canyon với một cái vòng rừng đó là chim bồ đỏ cũng như golem này. Thì sau khi ăn golem sẽ có một tác động lên đường trên hay chăng? Quy qua Buaron và cắm một con mắt ở trong búa xanh đối phương và đứng kem ở đó. Nếu mà Keen đánh láo thì sẽ canh Keen, và nếu mà Kurt không tập trung thì sẽ bị mất combo xanh.
Hay thì đơn giản là vòng dừng 6 bãi xuống vực đường dưới mà thôi. Vòng dừng 6 bãi xuống vực đường dưới khi Kana là một kèo đấu tăng EW rồi chắc chắn. Thì đường trên sẽ là bỏ mặc cho vị trí của Kana, mặc dù đây là một con một thiêu đốt, nhưng mà thật sự là không có thông tin từ vị trí của KT. Nếu mà có thông tin thì chắc chắn là Kana sẽ bị hứng chịu đó là đợt băng trụ từ vị trí của Grai cũng như là Viego rồi. Ok, thiết tướng Jerry đẩy 3 wave và back về để mua mình lễ hái. Sofm xử lý tốt với việc là level 3 tăng QW 2Q rồi. Bắt đầu hộp thở cho tướng pháp sư. Nói chung thật sự thấy cái con Nico này cũng rất là mạnh á. Ở đấy đi cái này nếu mà không có Nico thì thật sự là Mavic của bên HDK nó hơi lỏ. Nhưng mà có Nico thì chuyện khác. Họ sẽ dồn tài nguyên cũng như cứu con Double dễ hơn. Con Nico này hoàn toàn có thể là những con tướng nó đẩy đường cũng như dồn tài nguyên cho vị trí của kênh, một người thiên hướng đánh carry rất là nhiều. Is take notes better or is the Brahma mode better? Because I loved the take notes. I mean, I did love the take notes. That one's really good for when you make a misplay and you flash at your dead body. But the Braum just, it's so good. It really does resemble like the Keck W. Yeah, it's so true. It's gets everybody laughing. Here we go though. We get our first move after Viego here. Cuz has finally finished up his full clear into his Scuttle Crab, and so junglers, you can see on the mini-map, hovering towards mid, but that's going to be it. Everybody gets out. Còn giờ 6 bãi của hai bên, nhưng mà Cớt sẽ có lợi thế hơn khi là ở đó. Cớt thì như cũng là bồ đỏ golem bây giờ ấy, chứ không phải là golem bồ đỏ. I mean, there was also interesting skin tech with that particular skin earlier on that Riot quickly fixed and changed. Where it would be a lot quicker with the flag animation. So happy to clean that one up in time. Calmly starting out my LCK experience, Atlas. I feel like this is very accurate, you know? Oh, absolutely. We're double LCK teams farming away, opposite sides of the desk. It's an immersive experience. Basically, you need to learn how to not talk about what's happening on the screen as much as possible. But I think you're pretty. Anh chơi game để thở cười đánh ác. Nhưng mà liên tục trao đổi cái này không biết có quá lời không khi hai người đi đường đã back về rồi. Cái ảo giác nó là cái súng màu xanh để bắn ra tia nhưng mà không gây đam ạ. Thì đơn giản vẫn là farm và giữ năng lượng của đường trên mà thôi. Các băng lính mà farm với chất tường rai tự chơi. Kinh kiểu gì? I think the junglers is where we're going to see most of our action surround. Yeah, and BDD kind of expecting that for this matchup too, it seems like, because he went with the Conqueror instead of that Hail of Blades that a lot of mid laners were using for more lane prio. So we'll have the Conqueror for later for those big fights. Ok, đây là một con cua đường dưới và Cớt đang có vòng đổi vòng rừng, nhưng mà Kanjen đã ở đây và đã tác động lên khu vực đường dưới rồi. Mất quá nhiều máu từ vị trí của em mình. Con cua đường dưới gần như chắc chắn là sẽ mất rồi. Và Cớt mất thời gian đó là ăn cho mình bãi sói và lái bên này, nhưng mà nó phải bỏ rồi. Nhưng mà không, Cớt đang có một vòng rừng tác động hơn khi muốn canh vào khu vực đường giữa của vị trí Sofm. Sofm đang muốn đẩy đường và canh có lẽ sẽ chịu áp lực ở đây. Nhưng mà không, Sofm đánh giữ này. Khi chuẩn bị tiến hành, đây là một cái trích, nói chung đây là kinh nghiệm thôi. Khi bạn chuẩn bị vào một cái bụi, mà cái bụi đấy không có mắt, và khi bạn tiến vào cái bụi đấy, bạn đi tà vào cái bụi đấy thì với việc là khi đi liên tục là nhấp lên thì bạn có thể đoán rằng là đối phương ở đấy. Sau bao giờ bị canh bắt tốc biến thì sẽ là ảnh hưởng trực tiếp tới con sứ giả và một vòng rừng tiếp theo mạnh hơn từ vị trí của DK. Và tiếp tục là cái meta xuống đường dưới và khá là may cho Kanjen khi đây là con cua đường dưới. Có máu được AD đồng nghĩa việc là con rồng xuất hiện. Để thế là có cho bên phía của DK rồi. Top thì cả Kana vẫn farm tốt nhưng mà cần back về để có một timing sứ giả tốt hơn, đơn giản thôi. Ok, bắt đầu đã có những cái timing bên phía DK bắt đầu ra hiện ăn sứ giả rồi. Kana đã bông rờ vào chiếc cuối vào một đợt lính để có một timing back về ở phút 6 rưỡi để có timing sứ giả tốt hơn. Bao thì có lợi thế lớn từ DK liên tục sử dụng những cái súng để có máu vị trí của em mình. Sứ giả này thì thật sự là hơi khó dành cho vị trí của KT, tại vì chất tướng với tác dụng của họ đánh nhau thật sự hơi khó. One of the players that was really struggling throughout the regular season to kind of get his mojo. We know that Showmaker is a guy that does play around confidence quite a lot. He's well aware of it, but hasn't been able to utilize it. But it feels like this world's some of that pizzazz is coming back.
And I'm really happy to see specifically that, because it was one of the heartbreaking stories, hearing and listening to all of these interviews that Showmaker was giving. You know, he was on the podcast with one of his top lane friends last year talking Rồi, about đẩy quay 7 phút rưỡi tại vị trí của Dep, bùng rất là nhiều chiều. Back về và swap lên mà thôi, khi cái kèo này thực sự quá dễ để swap lên rồi. Ra thì làm sao mà phòng thủ trụ được. Còn như Rambo phòng thủ trụ rất dễ với chiếc cuối của mình. Trước hết mua cho mình cái giày 2 để ra sứ giả tốt hơn đã. Như thế KT thì đó là một phòng đường, đó là ra sứ giả để phòng thủ từ vị trí của Lehen. Nói chung là đồng đội sẽ phòng thủ sứ giả để có thể mình có thể ăn những set trụ nhất định. Dep thì có cho mình tốc hành rất là dễ di chuyển. Mở sứ giả chắc chắn rồi, mở sứ giả trực tiếp khi Dep đã mở một góc gần như nó sẽ tác động đến sứ giả rồi. Thì bắt tầm nhìn là cũng là ok từ vị trí của DK. Cắm một con mắt ra và giữ một con mắt tím để hòng sự gặp cất làm bạc cấp. Và khi phát điện, nó thấy mọi người thấy không? KT mặc dù đánh không lại sứ giả nhưng mọi người phải chuyển ra đây để gây áp lực, để làm gì? Để thằng này nó ăn sách trụ. Nói chung là sứ giả bỏ nhưng mà bọn vẫn phải ra để gây áp lực á. Đấy. Thì cái lợi thế ở đây Rocky khi bỏ ra đó là một sách trụ khu đường dưới. Lợi thế để đường khu đường dưới back về chuẩn bị rồng sau, cũng như là Kin để khu vực đường trên. Nhớ việc là Showmaker lợi thế đi đường quá lớn có cho mình tên lên rất là dễ để đi đường dưới để phòng thủ mà thôi. Cái đi thì cũng đã hoàn thành cho mình cái trụ rồi. Và cái này cái kia. Cái Lin xử lý tốt, thật sự là quá trâu với một con Reo ở thời điểm này. Và cái việc là bên phía KT đã phát hiện tầm nhìn ở đây rồi, không có quá nhiều áp lực cho Showmaker. Cua đường trên. Cái hiện tượng này farm nó rất là ok rồi. Và bot của họ, Dep đang cũng rất là mạnh. Cái đầu thì hiện thả ra đám mít hay là đường dưới đây hay là swap lên. Swap lên cũng được ấy. It's quite possibly the most fun rune to ever use. So definitely want to get the most out of it. I think that honestly, like you should just flash at level. Dep đang có một thằng mình thật sự rất là cần swap lên với cái súng của mình, 10 stack ở cái súng đỏ cũng như là Thor đang là 40 stack. Right? Makes it a bit sad. However, Kellen now has that one on cooldown and is now looking for a little bit of an opportunity. And aiming down on the bottom side. He's going to try and defend against Def and Kellen as they do push up. He's got a fair bit of gold considering those plates that did go down, but of course, with no kills, haven't been able to see any acceleration, haven't seen any Zeri certification moments as trên cái rai của Kin thì đơn giản là một con rai để farm mà thôi. Vậy thì chất tướng thực sự là không có quá ngon từ vị trí KT khi mid rừng của họ cực kỳ tanh. Java và Nico thì lại đang được đánh giá cao hơn so với chỉ Cất cũng như là BD. Huge. Okay, so he's out of control. Ken's going to have to be looked at here. We'll see where the canyon is going to. Rod of Ages, Seraph build. So he's looking for the long con here, the double mana scaling build, and then we'll truly get to see why it's so iconic for him. Yeah, maybe 3 items is when we're going to start fighting. Seraph's Rod of Ages fully stacked and avoid stuff, maybe. He might go Zonya's in the middle, and we might be fighting on 4 items, Kobe. Can we craft some theoretical battles in our minds now while we're waiting? Do you want to cast some them? Epic? Let's try and cast together a moment that we're thinking about that might happen in the future. It could potentially happen now as the Cloud Khởi Drink's động being trực tiếp started con by rồng Canyon. thì Canal đã back về một tham bây giờ cực kỳ đẹp. First on the road. Và liệu có cơ hội nào cho phía KT đánh hay không? Chắc chắn là không rồi. Bắt buộc phải tên khu đường trên. Và đồng đội gọi là gây áp lực ở rồng, kéo được Rumble của Canal ở đây. Đủ lời hay chưa? Đợi con rồng lấy những cái sách trụ, nhưng mà Showmaker tiếp tục là Showmaker tele tới và phòng thủ. So good rotation here, and they utilize the one teleport available to them to make sure it's just one turret plate and not 2. But Atlas, that dragon was not free. That was a turret plate. There is a price tag on it. It might be cheap, it might be discounted. But it also means that D+ are going to get this dragon to start stacking, and it's not going to be
Sứ giả và bên phía KT có lẽ chỉ đơn giản là để sứ giả hút và thôi, họ không có khả năng đánh nhau ở đây. Nhưng mà Death chắc chắn nó sẽ không ăn được, nhưng mà ăn thì sẽ mất rất là nhiều, người ta sẽ bung R vào mình. Rally bung R cũng như là nó tiếp bung R. Áp lực tốt từ chia KT. Viego thì chất tướng tuần này nó không có thấy nhiều tác động lên nhiều lắm. Nhưng mà việc là gia đình của mình đang rất là mạnh, cũng như Kim cũng mạnh. Nhất là họ bỏ 2 con rồng, các kiểu các thứ sứ giả, các kiểu các thứ thì em mình cũng như là Kim đang hiện tại đang mạnh hơn và lợi thế bắt đầu nhỏ dần. Thì những cái lợi thế đấy nó sẽ sơ bôn từ những cái quê lính về sau, họ sẽ xử lý quê lính dễ hơn chẳng hạn. Ok, bắt về mua bóc diệt thủy quái. Bên này thì là phong thực kiếm tự chí của em mình. Hai người chơi AD đang cực kỳ giàu thì hiện tại gần như là rất bản đồ rồi. He starts it out. Canyon follows up with the EQ, Cataclysm, then Kata lays down the Rumble Ultimate Showmaker on the flank, and they wipe KT. Incredible. And in the meantime, Deft is taking the bot lane inhibitor turret by himself. Absolutely extraordinary stuff. He will then take the inhibitor as well because he doesn't like inhibitors, ladies and gentlemen. Oh, yeah. This time but then last it's gonna respawn just when they least expect it. Just in time, and then all of KT, they're coming out of the fountain, streaming out of the fountain. They ace D+, and that's all she wrote. So that is what is there to look forward to. But we're not quite there yet. More turret plates on the menu here. 10 seconds until they fall down. Not actually going to get the last one. The Showmaker does deter aiming from taking that. Storm Razor in hand for the Zeri, and a Kraken Slayer for Deft. And Storm Razor is pretty fun. Ever since the recent buffs, not so recent now, but Này Zeri thì khả năng đánh nhau của nó cũng như là khả năng đẩy đường nó sẽ tốt hơn vị trí của Deft rất là nhiều. Ở những khu vực sông. Nhưng mà phải đánh nhau phải sự sống nhiều á. Nên Tham này thì thật sự là KT bắt đầu nhỉnh hơn từ vị trí của DK rồi. Nhưng mà khả năng giao tranh từ những chất tướng từ phía DK vẫn còn đó. Thật sự là một game đấu mà Azir của vị trí của BD không thể hiện được nhiều. Tức có lẽ sẽ đơn giản là một con Azir lên mặt nạ cũng như lên đồng hồ cát để tanh mà thôi. Khởi động trực tiếp con số giả khi đồng đội đang có một tham minh tốt. Và BDD đang ở ngưỡng có thể lấy đi trụ một toàn bản đồ cái đấu này, nhưng mà Cớt ở đây hơi trôn rồi. Đó. Cớt thì lao đầu vào một cái bụi, nhưng mà thật sự là rất là muốn tiết kiệm mắt. Vì bạn có 2 mắt đó. Cái mắt này bạn bung ra, đó là lúc đánh nhau bạn mới bung ra. Bung mắt vào đấy thì rất là dễ mất. Mà khi bị Kelly mở đép với cái chúng ta lần thật sự đam là quá nhiều. Mặc dù lấy cho mình được trụ một toàn bản đồ, nhưng mà có lẽ sẽ là lời hơn khi Dép đã ăn cho mình một mạng, cũng như đây là một vòng rừng mà cái rừng có thể tiến vào bờ xanh với phía đối phương. Lihen ở đây việc là tốc biến hay gì đó đã bị đối phương outplay với cái tốc hành cũng như là đồng hồ cắt của Dép. Những động thái hơi vội với phía KT rồi. Cánh thì sự đang là quá lời, Showmaker và Kana gần như là quá ngợp. Nhưng mà không hiểu sao lại đánh một pha sứ giả nó lỗi như thế này. Hai mắc dành cho DK. BD cái này thì là một game đấu đó là vọng âm Luden cũng như hướng tới cái dinosaur đối với đồ thứ hai. Mà thật sự ở Tham này thì phía DK đang lợi thế hơn là quá lớn rồi. Với cái đội hình không thi đấu về cánh, đội hình thi đấu về teamfight cũng như và AD phải cực kỳ xanh, và AD của họ đang có một mạng có như một acid. Thật sự là quá xanh là hiện tại rồi. Và con rồng thứ ba là đấy chắc chắn phía KT không có một tí cơ hội nào ép trực tiếp cái R tự nhiên Cớt đã bị bỏ đi. Sau rồi Lý Hen không có tốc biến, may mà không bị R vào, không thì gần như là chết chắc rồi. FD và phía KT đang có những động thái muốn đánh kiểu gì thì sau vẫn chưa biết lượng tanh là ai. Dùng Cớt chắc chắn là không tanh được rồi, BGD thì càng không, cũng như Lý Hen không có tốc biến. Lý Hen ở đây gần như là không đánh Lý Hen à? Lý Hen kìa. Kana thì vừa đi. Lộn nó không tốc biến này.
Rồi đầu ra một vị trí được gọi là đẹp, nhưng mà bên phía DK hình như là hơi ung đồ tốt vị trí của Sumbaker. Sự áp lực rồng là quá lớn với phía KT và với việc là khả năng giành ở đây gần như là bằng không của họ. Thế tới họ không giúp cho họ có khả năng tranh ở đây được. Và tiếp tục và gọi là bỏ rồng để lời cho ai chỗ khác. Là với quyết định đánh của họ, họ đã mất một con rồng 3 free và không lấy được một cái gì cả. Thật sự đội tướng của họ ở cái pha sứ giả 2 vừa rồi là phải thắng. Một là bỏ sứ giả để lấy cho mình 2 trụ, hai là phải thắng sứ giả. Pha đấy nó rất là dễ đánh. Cái việc là Nautilus cũng như là Jerry của họ được đánh giá mạnh hơn ở điểm đó. Mà sau pha này thì gần như là end game rồi và không có một tí cơ hội nào cho phía KT có thể chơi game. Nhưng mà áp lực của cánh cũng là có, tại vì cánh của họ với việc là Kin cũng như là BD vẫn đang chơi game, nên liệu có một cách thần kỳ nào đấy họ có thể gọi là ăn Baron trước khi đối phương rồng 4 hay sao? Tại vì con rồng là như đánh không lại rồi. Pha rồi mày ao quá. The first blood happened at 14 minutes and 50 seconds. That was when D+ managed to get an advantage, and maybe, you know, KT looked at the clock at that stage and they're like, where are the stats, guys? Let's just focus on game 2. That is definitely not what happened. They tried their hardest around that Drake fight, but certainly D+ just snowballing, and it is starting to get out of control. Of course, KT, they can find some of these miracle fights, and I want to remind you, there is a play that we've been replaying over and over again, and it's BDD on the Azir finding 4 people. In that game, they were behind about 5,000 gold or something like that. It was a big lead for D+, and it wasn't enough to close it out against this man's Azir. So it is not over till it's over, but it is difficult, even though they still have an advantage, slight gold advantage for KT. Of course, the Dragons will skew that towards D+. But an interesting scenario when we feel like D+ has such a good position in this game and are 4-0 up in kills, but with that extra turret and first turret blood and some plates, KT still doing well for money. Yeah, so much of it in these Dragons. Áp lực ở cánh đến phía DK là có, nhưng mà họ chỉ đơn giản là phòng thủ Baron, đợi tới dòng 4 là team của họ nó rất là dễ đánh. Nói chung là tầm này team 2 bên phía DK nó không ngại. Cánh của họ đơn giản chỉ phòng thủ thôi, với việc họ có 3 con rồng. Họ hoàn toàn có khả năng ép đối phương ra tranh ở đây. Thật sự là cái meta xuống khu vực đường dưới nó vẫn dễ triển khai hơn. Cá đệ mạnh á, bạn có quyền này kiểu kia. Yeah, I think the biggest thing D+ need to look for is try and get the rest of the outer towers, because their comp winning towards the mid stages of the game is going to rely a lot on the engage from Showmaker, from Kellen. So if you can take down more of these areas. Ok, có đầu thứ hai vị trí BD đứng bắt đầu kiểm soát tầm nhìn là Baron. Rất những khu vực cánh và sẽ là một lợi thế Baron hay chăng khi họ sở hữu những chất tướng Baron rất tốt. Rai, Azir, Zari. Nhưng hiện tại là không có tanh. Và việc lượng đam là quá lớn, tanh một xíu là được. Kin đẩy ra mid, chạy ra mid, clear way mid, xong rồi rời tới Baron chẳng hạn. Are really starting to turn up here for KT. Quick blades as well as Storm Razor, and then you've got Nash's and Luden's done for BDD as well. So if there is a time to fight, might be an opportunity. However, nothing to really fight over unless they want to start an early Baron. So D+ able to put some money together, maybe get a Zhonya's for Showmaker perhaps, avoid Staff for Canna as second item. Cái bài thu tiền, đội hình DK thua dưới 5k nó vẫn có bắt được, hiểu chưa? Thua dưới 5k là trừ luôn, ngồi đấy mà có bắt. Yep, definitely love it there. So much magic resist early on the KT squad. KT happy though, as you're saying, everybody on their 2-item power spikes, except for jungle, they'll be pretty happy about fighting the next dragon. All gonna come down to that one. Yep. Just have to see. Trong tuần này bên phía đội hình nó rất là rõ rệt. Một bên là thiên hướng về team fight, một bên thì thiên hướng về đầy lẻ. Thật sự là đội hình team fight có 3 con rồng, bắt buộc đối phương phải ra tranh của con rồng tiếp theo. Thì với điều đó thì bên phía DK sẽ có lợi thế hơn từ hiện tại. Nếu mà hiện tại chỉ có 2 con rồng mà thôi, thì cái đội hình bên phía KT sở hữu sẽ được đánh giá cao hơn.
up for KT and 1 on the Nico for D+. And those are what you want to buy when you know so much Câu of thêm the chút game xíu đi comes down kia to đi the chơi đẩy next nhà á. big Hả? dragon Câu kiểu gì fight, đối phương 3 rồng về sau câu. because the value of it, of a Sở one hữu con rồng này đã chứ. dragon for one single fight Rồng này is đang có một so timing astronomically sống không quá đẹp. This is when Thằng Hoa Lân đối đầu với tướng toàn đam, toàn có bóng, phía đối phương thực sự là không tốt. Súng đỏ, cần những cái súng đỏ. Dùng đờ ra quá đẹp từ vị trí Showmaker và endgame rồi. Đó. And it's a beautiful disengage after they get their 2 kills here for D+. They know the rest of KT and they're just hoping to fish around for something in the stragglers, but D+ give them nothing. KT just watching as D+ take everything. This Hextech Soul as well, cuz he's stolen these in the past. This is his bread and butter, but this is a dangerous moment for the KT jungler, and D+, you can see they know that he is going to try for it. They burst it down, managed to take it out. Showmaker playing bouncer here to get rid of the Viego. Man, Showmaker just barely on the edge of the Nico ultimate finds the engage. VDD is gonna want that one back. He's gonna want a flash, but the damage has already been done. Dragon Soul Ok, là cũng động thái Odin Baron từ vị trí của KT rồi. Liệu có được drive vào mục tiêu này không? Chắc chắn là phải Odin Baron rồi, tầm này đợi chờ gì nữa. Và bên phía DK đang rất sẵn sàng với những cái vị trí của họ. Làm thế nào để KT đánh thì SofM vẫn chưa biết. Đối phương có Baron và Lý Hen tiếp tục bị mở ở đây. Lý Hen đã tốc biến rồi và Tanh đã mất cất, không thể nào tanh được Baron với con Viego của mình. Từ cái lỗi ở pha sứ giả 2 là quá nặng. Mọi người trả giá sẽ là KT rồi. Nhưng mà họ làm tốt hơn ở pha sứ giả 2, tại vì tham đấy họ đang có lợi thế rất là nhiều với cái đội hình cánh của họ. Tại vì cái tham đấy hầu hết đều nói chung là bỏ 2 rồng xong rồi bắt đầu có lợi thế. Sau rồi những pha sứ giả dùng sau các kiểu sẽ đánh được đấy. Nhưng mà pha tiên đánh được thì đánh lỗi ấy. Cái thật. Tiếp tục là đẹp. Năm vừa rồi thì comeback các kiểu các thứ ở nhánh dưới ABCD không có vô địch chung kết thế giới. Năm nay thì khởi động với vòng chung kết thế giới ở vòng 02 và đang có dấu hiệu đánh bại KT, một đội tuyển mạnh. This looks like 0 bumps in this road, freshly paved. Right? This game so far, it has been really good play. You know, props to Kellen for his earlier engages, props to Showmaker in the previous team fight. But it really seems like KT have got to wake up in this series because currently they're just scaling into next game. They are, and the thing that's a bit of a worry here is that blue side has in general been a little bit stronger. KT higher seed, they got side selection as that is going to be a hook connecting. Rồi Lý Hen bắt đầu dỗi rồi, Odin mặc dù không có tốc biến và Lý Hen bị tóm lại. Tầm này thì thật sự là chơi game là làm gì nữa. Mọi người đang nghĩ đến bán big game sau rồi. Đối phương là 4 rồng với cái đội hình đang quá mạnh ở thời hiện tại. Và khi tanh của bạn chết, đối phương chắc chắn nó sẽ ép Baron thôi. Cướp vào đây chắc chắn là không hòa được. Kim thì có lẽ bắn mấy cái là chết. Ok, Kim bắt đầu đứng cao và bắt vị trí Showmaker, và Showmaker liệu Kevin làm được không? Mình có lẽ sẽ làm được nếu mà đấy, khi DK chiêu ác rồi luôn. Kiểu mấy thằng cái thằng mở đấy chứ, kiểu đây gọi mở á, kiểu một con rai không có tốc biến đứng ở cái khu vực này không ai mở luôn. Xong rồi để nó EW Showmaker, thế là Showmaker không có đồng hồ chết luôn. Tức là Amaron là kiểu được á, tại vì Amaron để eo tranh á, nhưng mà mở đấy chứ, cái thằng này nó không có tốc biến này, không ai nhìn nó luôn. Nhưng Amaron thanh thì đối phương vẫn đánh được mà, đối phương được đam của Asia Arai các kiểu thứ là có, nhưng mà đối phương không có tanh á, thì việc điều đấy thì đối phương rất là sợ bị mở. Nhưng mà không bên phía DK chả ai mở cả, what the fuck. Pha vừa rồi thì rồng 4 gần như là vô nghĩa, đối phương có rồng và một dàn trụ ngoài đang đứng trước đó. Thì phía KT hoàn toàn có thể là đánh những cái dàn trụ ngoài, đợi Baron sau, rồng ngàn tuổi sau.
Và cái việc là em mình đang ở cái ngưỡng đó là 3 đồ ở một pha team fight rồng ngàn tuổi. Hơi khó cho DK rồi, khi đép lượng đồ của anh ấy đó là lên tanh chứ không phải lên đam. Hả? Được hết luôn. Nói chung bạn đánh đội hình như thế à? Đội hình team fight thì bạn phải bỏ rất là nhiều tài nguyên ở khu vực cánh để bạn có thể gọi là dồn tài nguyên vào team fight. Em mình 3 đồ đánh cái gì đấy? Đép còn lên đồ 3 đồ tanh chứ. Khó. Kiểu cái đội hình team fight mà kiểu thua một team fight là gần như là endgame á. Tại vì bạn bỏ rất là nhiều tài nguyên ở khu vực cánh để bạn có thể gọi là có những chất tướng team fight tốt hơn, như kiểu Rumble cũng như là Nico. Nhưng mà team fight bạn thua. Nhưng pha đấy đâu có thua ở đâu. Pha đấy thì Kaylin không có tốc biến, Sofm không có tốc biến không mở được thì người mở ở đây sẽ là Kaylin. Thì người tanh Baron tốt nhất nên là Kaylin. Để Kaylin mở, và Kaylin pha rồi không mở thì hơi khó hiểu. Mở vào vị trí của một con Rai không có tốc biến, không có đồng hồ, nó rất là dễ. Khó ấy. Nhưng mà bạn có lợi thế á, mọi người thấy thì lợi thế rất là ngợp. Đối phương không có tí cơ hội nào để chơi game nữa rồi. Bạn từ ép Baron, đối phương ra thì bạn lấy tài nguyên đủ đối phương. Không được tài nguyên thì cũng tốt nhất là giết người, không giết được thì cũng phải lấy tài nguyên đấy. Làm gì cả thôi rồi. Việc là đối phương bắt đầu tấn công vào những cái dàn trụ ngoài, đối phương 1-1 đội hình quá khó chịu và 48 rồng nữa, với việc là thế lính như thế này không biết cho cơ hội nào để bên phía DK dắt một người chơi đó là đép không có cho mình tốc biến ra khu vực rồng ngàn tuổi này. Mà kiểu đối phương dừng thật lâu ở pha sứ giả, xong rồi đánh hồi support dỗi, xong rồi support 0-3-0 giúp dừng 0-3-1, xong rồi thắng luôn, nó bắt đầu phát game. Có lẽ là bên kia vừa ra dấu hiệu gì, pháp sư Pelu của chúng mình vừa ra dấu hiệu hay sao á. D+ never got to have him on the offensive look, never got to be the one setting up the team fight on their terms. Once Showmaker is just neutralized there, they got to run over the fight freely. Đó, chiều nào sang chiều đó. Thì người ta thắng thì thọ bảo thắng, chứ chẳng lẽ người ta thắng thì thọ bảo thua. What the fuck? Bây giờ ta lợi thế 5.000 tiền nữa không? DK vẫn đang thắng tại vì họ có lợi thế 4 đồng, AD của họ có giáp bên thần. Thắng kiểu éo gì, what the fuck? Over that wall, and the Drake has already been started. D+, if at first you don't succeed, go for the next neutral objective and see whether you can. Đội hình có 4 rồng và đội hình đánh tốt hơn, nhưng mà phía DK có làm được hay không? Hơi khó rồi, tại vì đang bị thật sự là hơi khó và áp lực ở những đợt lính là quá lớn. Liên tục bị cầu máu. Keen, Keen. Off the side of this wall, realm warp to get Keen out of there. That could mean a bit of an advantage here for DK. This Drake is down very low. Đây, trong tuổi ai cho bạn được thắng. Đúng là kiểu aura 0-3 khả năng sẽ trừng phạt thắng 3-0 đúng không? Faker nằm xuống biến hình và tiếp tục là Rana nằm xuống và tiếp tục là Kenyon nằm xuống. Rồi endgame. Kiểu với đợt lính như thế này thì bên phía DK thắng được. Thì bên phía việc làm của cái gì đơn giản chỉ chạy mà thôi, bỏ 1-2 mạng và chạy và gần như là không có một gì diễn ra nữa rồi. Còn bên phía cái gì thì khác, đợt lính này mà thắng thì gần như là endgame. Tại vì đây áp lực cánh mà, nó như thế rồi. In this game to see whether he can get something done, but I have a feeling the Dragon will say something about it. Down to the GA, and KT have him surrounded. There he goes, aiming goes to 4-0-5, and Lahensen BDD will say goodnight to game 1. Sau lúc này thì it was not looking great for KT, and then everything went. Thật sự là vì Throw mà thua thì không biết là nên fix đội hình kiểu gì, nên cho Faker đánh pháp sư hay như nào, thật sự là hơi ngợp. Nhưng mà Vương không có một Baron vẫn là phòng thủ được với chiêu cuối can của Kanda, nhưng mà Kanda không clear là có xe tầm này là 2.000 máu rất là khó để clear. Mà đánh kỹ dữ rồi. Ăn thằng nhà lính thì back về để chuẩn bị con Baron tiếp theo. Death thì này chỉ có 3 đồ của thôi, em binh đang là 4 đồ rồi. Wow. I guess today I learned not to doubt KT scaling.
I guess not. I mean, the thing is, we saw so much scaling lose yesterday. I know. I'm just doubting it at all corners. Cuz just walks straight up though with the WQ, steals it, and then with the Elder Dragon execute. Such a huge power spike for them. Such a difference maker in these team fights. They're annihilated. BDD again onto the front line, pushes them back, has his own Zonias. You know already nobody gets out. They get 2 inhibitors for it. So the lasting pressure here from 2 inhibitors being down, KT have the luxury of getting another Baron for themselves and then just returning to top lane to finish the job. Yep, Super Minion's going to be helping them out as that 6th man in mid and bottom lane. I guess 7th, because there's a couple of those lanes. So the Baron goes over for free. 12,000 gold the lead. Surmountability getting very low. Có mình bố Baron, hai nhà lính và đội hình thật sự đánh giá là tốt hơn. Cái đội hình mid game rất là khó triển khai á. Với việc là đội hình có rồng rất là sớm, em tranh rất là tốt đấy. Rất là khó để farm luôn, nhưng mà thật sự là từ ngưỡng 3 đồ 4 đồ rồi. Đội phòng thủ đã có giáp thiên thần, đồng hồ cát di chuyển chữ thập. Vì chỉ bên phía DK gần như là hết cơ hội rồi, đam của họ hiện tại là không đủ. Đẹp thì một đến đồ đó là đồ 3, còn đội thì hồ giờ nhồi hết tại quên cho đẹp, nhưng mà đồ 3 lên cho mình là giáp thiên thần. Tại vì họ sở hữu linh hồn rồng. Tại vì đẹp lấy cho mình bằng học đồng hồ cát để có thể lên cái đồ này tốt hơn để tốn tiền 300 tiền ấy. Mà thật sự là không đáng. I feel like most of their portfolio was Emperor's Divide. They had certainly a lot in that one. That's a good stock. Yeah, it is certainly good. That one just tends to go up and to the right. As okay, last Nexus turret. Left standing here for D+. They're going to go for one last team fight. The Pop Blossom's decent into the backline. They do manage to get rid of the Azir. Aiming's still alive though, and Keen is just gigantic. That was actually the real showmaker, and he is going to fall down, but now it's Aiming who's in trouble. He's down to the GA Canyon, trying to keep Deft alive. He is going to be the win condition in this one, but there are 4 KT members. Their health bars are low, but their damage is so high. Red White Guns, I don't think are going to save DK here as Keen just realm walks on top of Deft. Aiming locks down the kill. That will be the ace, and that will be game 1 for KT. KT expert investors. And we see an answer emerge for the Rumble. Keen happy to farm it out. Go ahead, play Rumble. I don't care. Farm up my Rod of Ages. Farm up my Seraphs. Man, the fact that this is so perfectly juxtaposed. Và lại là cái tí đó Odin nữa. Đối với Abaddon mà mình không có một khả năng giao tranh nào nhưng mà vẫn thể hiện ra Abaddon. Mà bằng một cách thần kỳ từ đấy họ vẫn thắng. Nhưng Abaddon thì thật sự lượng đam là không có tại vì súng không đẹp, cũng như đó là không có lượng tanh cần thiết. Tại vì Gia Lan muốn tanh Abaddon thì gần như là hơi khó. Nhưng mà việc bên phía DK cần làm đó là bình tĩnh lại để có thể tiến vào game đấu sau. Thật sự là cái Abaddon đấy nó gần như là mất hết rồi. Do đội hình team fight nó bị thế. Đó là bạn không được để thua bất kỳ team fight nào. Nhất là với đội hình cánh của mình đối phương. Đội hình đối phương sao lại đội hình cánh? Tại vì đối phương bỏ rất nhiều tài nguyên ở khu vực mục tiêu lớn để đối phương ăn những cái trụ hỏa cánh. Cánh của đối phương là Rai cũng như đá ria xanh hơn bên phía Nico đang bồn mình rất là nhiều. They shouldn't have been made, but in light of how D+ has been unable to deal with a very specific thing when KT played specifically the team fighting, I think in a really weird way, knowing these two teams, it makes sense. But if you're someone like Dagda and you're like, what is going on? I hated this game. I mean, I hated it to its very core. The Hex It made me sad. The Hextech Soul. Normally that just ends the game. But And it was the reverse. They got Hextech Soul. It gave them the confidence to walk to Baron here, and they got destroyed. And I gotta say, con rồng này thực sự là không rồng mạnh. Nói chung là chỉ có rồng nước là đáng giá thôi. Chứ cái con rồng lửa, rồng đất, xong rồi rồng công nghệ, rồng high tech. Thực sự cái linh hồn rồng nó không bao giờ gọi là rất là mạnh ở con rồng nước. Nếu mà con rồng nước thì nó rất là dễ triển khai. Tại vì lượng tanh của bạn được bổ sung rất là nhiều. And then get a couple of kills for Aiming and Zeri, and then they win that way. They don't generally just sit around and do nothing for 20 minutes. I think for me it was, as you were talking about that Baron fight, like the fact that D plus Key are like, hey look, we've got this great term with things like the Jarvan, with the Rel, and they're just sitting in the pit this entire time, letting like BDD set up for that great engage. They're not really trying anything. Và thật sự là một game đấu mà cảm thấy chất tướng Javan bên phía DK không có tối ưu hóa như ngày hôm qua của T1.
cũng như là của JDG. Wow. Con Van của bên hai đó thực sự là quá khác biệt rồi. Let's actually figure out what happened in the Let's fight. see. Yeah, well, I mean, the Baron fight, I'm still kind of confused, but I do want to give credit to KT. Once they get to this stage of the game, keep track of where aiming and BDD specifically are, because they have played, I don't know how many, I've lost track, but a million type of games like this. Now, does this still come down to just an Elder Flip? Sure, but specifically for Kellen, as well as for Kenyon, I think it is actually very hard to try and get through. And if you try and over-invest into these two members, and Lehen stops you, and Keen at this point is also a walking turret, you also instantly lose the fight, right? So if we play the clip, I think that you see as well that D+ is, there we go, very aware that they need to try and get something going. 1300 health on the Nash, but at this point, by the time where they go in, aiming immediately has jumped over this wall, and no one on D+ can actually deal with him this late into the game. Def doesn't have a front line, and if they win the flip, they probably win the game. Yeah, it's crazy. Cause though, Yeah, he doesn't lose those flips. he doesn't lose those. So it's fine. You know, yesterday, Chronicler, when Energy had the soul against G2, and you're like, what are you worried about? They're going to win this game for sure. I feel like D+ fans would feel the same way about this game. Oh, they would not. They have... No, they would not. I assure you. I was not confident in the NA game because literally they had all four dragons. Yes. They had Aphelios for Deft. But no, but you gotta understand, D+, their team fighting is just, it's not good. It hasn't been good all year. And that was the point that I wanted to make. I felt like when you looked at this team, you were like, hey, you need to go and take fights and chokes. Don't give KT the space at the objective to spread out and go nuts and have the opportunities to actually contest you. Every single time it was like, oh, we're going to funnel into Baron Pit ourselves, which means you get this perfect concrete and we're able to fight around as KT. Then you look at that dragon fight at the end as well, and it's an absolute mess because Karna's trying to match and mark any sort of potential flank that can come through from KT. So he's separated from the Jarvan. You actually get a great engage from Showmaker, but no one's there to follow up. The whole thing was just messy from start to finish. It goes back to kind of what we set up in terms of like their confidence in these key moments, the thing that you need to push to that extra percentage, specifically in games where you're on the brink of elimination. And it's also why D+ are so good at scrims is also why I think their team fighting just has never really delivered. It's because when they have an early laning phase lead, and I didn't really think that they ever got that. They got objective lead, sure, but no big gold lead. They stomp and roll over opponents. But if not, eventually you got a 5v5, and that's been their big kryptonite all year. It has been. You do talk about the early game. It was such an LCK early Very game. fanatically The first 15 consistent. minutes. Let's take a look at what happened for if you missed anything. It didn't Mà matter nhạc at the kìa. end. So, It's like Nhạc kìa. ASMR. I know we're saying it's an LCK early game, but isn't this actually not very typical? Sử giả một dòng hai các kiểu các thứ ưu free à. So yeah, so I think KT generally, even with drops like this, I'd argue Nó lồng cái nhạc kìa. really aggressive. And I think that looking after this early game, even knowing these two teams, I was actually worried for KT because. Rồi ba bắt đầu bật nhạc căng thẳng rồi. That's an understatement. That's the understatement of the I mean, again, I'm fine with either team winning here, but I think that they didn't look like themselves. Yeah. Right, and that to me was something that I thought was really big. But didn't you say they looked exactly like themselves in Elimination Series when they were losing early? I did do that, which is fair, and then it's even funnier that they end up winning anyway, because it's KT. It's the roller coaster. For me, as someone with no stake in the game here, I would be happy with either team winning. But when you're the red side team and you get Hextech Soul in your first game, and you're the lower seed, and you've lost to this team all year, and you don't close the deal, And you're also D+. that's a mental boom. Yeah. I think this That's is a a mental boom KT team. 2-0. Can we also just like look at the champions they got on red side? Like Rumble, Jarvan, Nico, Realm. Like you're so close to having everything you could possibly wish for in that case. Like this was a game that KT were given the best hand that they managed to fumble it. It is. Oh my god, it's frustrating. They will be on the blue side though, the D+ Kia going into the next one. As we go to break through Outworld, we're teaming up with Đấy đây Amazon thì một đứa còn lại lo được ba người đi lên đất mới bắn nó bắt hai quả. Rồi phóc. Đồng đội Cute Rumble, Reo không tốc biến, Nico không tốc biến thì sao mà lo được. Không kiểu nó bị sai á. Amazon đầu tiên là người mở là ai? Con Reo không có tốc biến thì ta đã không mở được rồi. Nico không có tiền cũng không mở được, vậy thì người mở chắc chắn 100% là con Javan. Và con Javan nó phải ở ngoài. Bạn hiểu ý không? Nhưng mà con Javan trong tình huống đấy thì nó sẽ EQ các kiểu vào Baron để nó ăn Baron tốt hơn, tanh tốt hơn. Xong hai thằng mở bên ngoài là con Nico không có tốc biến cũng như con Reo không có tốc biến nó không mở được.
Thế là làm một hồi con Rai không có tốc biến chạy vô rẹt cái chết. Thế là con Rai chết, thế là có con Nico bị đồng hồ, thế là đồng đội vào thì thua. Xong rồi cố cứu Nico, xong rồi vào thì thua, thế là tự nhiên ăn mấy cái AOE của Zeri cũng như AOE của BDD, thế là chết hết. Tại vì đội hình họ rất là dễ ăn AOE mà, đội hình không có quá nhiều những cái tường nó dễ bất thành đấy pha này. Đấy, lúc ra đánh nhau ra van của cái lần nó chưa có EQ á. Nếu mà tăng Baron thì chắc chắn là reo tanh rồi, tại vì reo nó không có mở được, nhưng mà nó cũng không tăng Baron luôn. Rút đội hình nó hơi khó vận hành ở đấy, tại vì nó hơi thiếu tanh. Và cái tham bên đấy nó hơi thiếu mở, tại vì họ hết tốc biến rồi. Nên họ cần gọi là chuẩn bị để đánh nhau. Đó là việc một con Rai không có tốc biến đi từ trên xuống dưới. Bạn chỉ cần Rai giết con Rai, xong rồi thằng nào mà tao cứu con Rai thì giết đó, hoặc là lấy spell của nó. Nhưng mà giết Rai xong vẫn còn tài nguyên thì ai bảo, không còn tài nguyên thì bắt về chiêu setup rồi. Team against a king. Seeing against believing. A moment against a moment for the ages. Countless battles, one arena, the realm. The only thing capable of powering the game, the stage, the broadcast, and the worldwide spectacle we know and love, aka the Cisco Network. Ôi. Đồ ăn đang có đấy.
Ý ai gì mà có cả con Tinker vậy? We're gonna waste time in game, so not now. Tôi phát nhanh vậy. Bây giờ 5 phút nữa. Ok, tiếp tục là không, DK đã chuyển qua cho mình đội xanh. Mà họ vẫn ban đi cho mình những con Kaisa và Maokai, có lẽ là họ chưa training cho mình đó là con Senna Tamken và có lẽ đoán được rằng là đối phương đã trên cho mình rồi. Nên họ quyết định ba con này để dùng những chất tướng khác của deck đó là Afe cũng như Zenix, Varus này nọ. Ok, đang bị ban đi để đổi gió, chắc chắn là đổi gió rồi. Sẽ là mid top đánh những chất tướng khác rồi. Had otherwise played 6 unique champions, so we'll see where he is going to head towards this time. Because the Caitlyn, still something that's glaring for me, because he's been so good at translating Caitlyn early games into victories, and I think it's that translation that they need to tôi sai biết rồi, biết đánh đấy rồi, lâu rồi biết rồi, nhưng mà con đấy nó kiểu đối bạn này phải mạnh VGL ấy, chứ kiểu nó mà pick kiểu nó thiên đối với kỹ năng nhiều, kiểu mạnh VGL thì biết á, chứ làm gì có chuyện không kiểu thấy nhiều Tinker đi với TB à? Đối với BBQ có TB bị đánh Tinker xong cái đép xong rồi đối phương thờ đâu mà đối phương không thờ đâu được chứ. Actually, they might go with an engage. Like, I mean, I would also assume that because BDD was just so exceptional on this champion, he basically won them that game. Yeah. Even with them giving over Dragon Soul, came in with a huge big play for them. But KT think differently. Ok, Nico và Zeri. Rất tướng mà phía KT ưu tiên hơn. Thực sự con Nico này đấu giá rất là mạnh. Con Nico kết hợp với rừng carry. Chắc tới như có Lee Sin, Kha'Zix, Virgo gì đó. Vi cũng được. Nico và Vi ngày hôm qua phía LG thi đấu cực kỳ tốt. Và Afe và Bò. Có cho mình Rakan với Big Bò khác gì bảo là Rakan này lấy đi. Tức là Big Bò đây chắc chắn là endgame rồi. Người ta đánh Rakan xong rồi dừng họ đánh Vi, có phát. Ok, cho họ. Con này Rakan à? Tự nhiên KT là đội rất là sử dụng Rakan à? Cái này mà không biết Rakan luôn á. And position and stuff like that was also a little bit questionable. But Len's going to go back to the bottom duo. Ok, KT là một đội nó thiên hướng về team fight và luôn là team fight. Thì việc là chất tướng Rakan thiên về cánh họ không có nhất thiết phải sử dụng. Và đó là Lihen với con Nautilus của mình để đối đầu với Bò Afe bên phía đối phương, hợp lý. Tại vì thật sự con Nautilus là quá khó chịu với cái đời của mình. Afe gần như là không được chơi game. Ok, ban đi chất tướng pháp sư của SofM có lẽ là một game đấu mà SofM đánh một chất tướng Nico không có quá nhiều nói chung là hiệu quả, nhưng mà vẫn là thua, nên họ nghĩ rằng là SofM này sẽ đổi gió với những chất tướng carry của mình. Asia bị ban đi, tại vì Asia một cái đầu tốt với con Nico này, nhưng mà thật sự không có con nữa, đó là con Sylas ở đây. Con Sylas đây chắc chắn là bên phía SofM cực kỳ muốn đánh, tại vì có Bò rồi, có Javan rồi. Bên này vẫn phải ban Vi, tại vì đối với Nico Vi đã nói qua, có lẽ sẽ ban vào Vigo thêm một thôi, hoặc là ban những chất tướng nhiều Kindred. Oriana. Vậy thì một game đấu mà họ phải đối đầu với con Sylas của Soulmaker, ép cho đối phương Sylas, và có lẽ họ đã chuẩn bị cho đến đó hay chăng? Thực chất một chất tướng các tướng Sylas đó là một con Kessente hoặc là đơn giản là một con cá sấu mà thôi, khá là counter Sylas, cũng như đó là shot 5 đừng dừng cho người đi rừng. Người đi rừng thì con counter Sylas tốt nhất đó là con Wukong, và Wukong được thả ra luôn. Wukong cũng như Kindred. Vậy thì đơn giản thôi, top pick trước Kessente hay là cá sấu. Nhưng mà rừng thì đang có dấu hiệu đó là huấn luyện viên đứng ở cạnh rừng, vậy thì rừng sẽ là pick trước, vậy thì đa pick Wukong à? Pick trước cho mình có Wukong hay không? Wukong hay không? Wukong hay không? Vigo vẫn là được chất tướng mà vị trí of cất lựa chọn. Game này thì đẹp hơn. Đồng đội của mình không phải là pháp sư, đồng đội của mình là Nautilus, là Nico nữa rồi. Chắc chắn là sẽ một game Vigo tốt, nhưng mà đây là game đấu quá tuyệt vời để đánh Sylas. Và Sylas, Kessente, Sylas cá sấu sẽ xuất hiện đây chắc chắn rồi. Ari Nico. Đối phương như này mà không pick Sylas á? Sao đi Nico khó à? Lửa. Bên này cũng không đánh Wukong đâu. Ari Kessente, Javan. I mean, Kano was pretty good at this champion throughout the regular season. So it is the crocodilian version of the Shuriman options that he had. He's going to go with Tiếp tục là rồi tay viên này cho dev.
Nhưng mà cái đấu này thì cánh của bạn sẽ đỡ lực hơn với Ari với cá sấu. Nhưng thật sự là Take some notes from Zeus. That Gnar performance from him was outstanding. Actually just made it look like completely one-sided. Getting solo kills, being a stronger Ari ra ban cá sấu bỏ phê fighter later on as well. We'll see how well Kana can actually fare on the Renekton this time around. He does have a Jarvan, but it's into a Viego, so you really do have to be careful about those duels on the top side. Choose your moments going for this mini Gnar. Use your flash. Try and chain your stun into your EQ combo or an Ari Đánh này thì thật sự as well. So Maker picking that up. A lot of pick potential from the top side of the map. Khi này team Sweet vô địch không có cái KTG ấy, tập chỉ thì gọi là follow một cái page trên trên Facebook ấy. Xong rồi người ta đăng cái ảnh nào thì coi thôi. Tôi chả biết là ai đang đánh luôn đấy. Mà nãy vừa thấy có Tinker không? X9 game. Họ sợ rằng hôm nay với việc là 3 cặp trận MOBA được diễn ra, họ sợ rằng sẽ có 9 game ở đây. Than we saw in the previous game. A lot of similar options open to them. And in these ones where you do have two play-making mid-lane champions that have a lot of autonomy, if you can get early jungle ganks there to unlock those mid-lane players, then that really snowballs into the side lanes. And to quote Cloud Templar, he is Showmaker, the playmaking maker. I heard there was also a call at this Worlds where they called him Scary Maker. Scary Maker? Yeah. Oh, that is so good. It was like some brush gank play or something where he was roaming down. I like that one because it's also Halloween themed Showmaker. We got the Scary Maker version. Oh, see whether it's scared. I want to actually, that sounds like a good Halloween costume. I'm going to be a Showmaker Halloween costume where you go around. Have been looking for options, you go around and you just raise your fist like he did at his webcam, constantly threatening everyone. Speaking of which, it is his 100th international game. And of course, because he's never played without Canyon, he's alongside I've got something for you. Woo! Congratulations! There it is. Nice. Beautiful. We're raining it down on Kellen. I didn't think we'd ever get to use that at Worlds because it's a little gimmicky. No, I like it. That felt right. That was perfect. It's exactly what we needed. And we'll see whether it's going to be enough to get us 3 games out of this series, because that's precisely what we want. We do not want to send D+ home on a 2-0. I laugh every time I see that beautiful bald face pop up on my screen. The Braum meta is in, and D+, they understand. But I don't know whether they're the ones with emote tempo, given the fact that they lost the first game. So, but they're in a good mood, okay? I mean, that's what matters. Let's see whether. Or is it a coping Braum? Yeah, exactly. A coping Braum is not the Braum you want to see. Okay. You want a confidence Braum. Exactly. They're the most successful ones so far this Worlds. Confidence Braum is kind of like a confidence man. He does have a safecracker skin. He does as well. So. Definitely don't trust any emails coming from Braum with any links. What's your favorite? Don't click the link. Are you a fan of just the classic door? Do you like the chimney? I personally like the chair. You can put up the chair. I like the wrestler one. Yeah, that's the one where you put up the chair. Yeah. Big fan. Good. Big fan. That's good. This is, of course, an LCK early game, and so we do need to basically talk about skins. Well, I have a good story pinging off of the Confidence Man one. Oh, yeah, there we go. Because I actually grew up, one of my childhood friends, his older brother was a true Confidence Man. And really? Yeah, was taken to jail when we were in high school. We were only 15. I was over at his house when they got raided, and the FBI came over and took his brother out, and we were doing homework, and I was like, "What is going on?" I got home, and my parents sat me down like, explained what happened. So this is gonna be a life lesson. Don't commit fraud. Yeah, your friend's brother made some interesting choices, and they were very concerned about the people that I was hanging out with at that point. I think I can understand that. You know, sometimes you think about like helicopter parenting. I don't think this is an example of that. I think this is definitely good information. And we're like, you know what? How about you stay inside and just play video games instead? Well, Deft is going to get hooked by Lehens here. Has to flash away. Lehens looking for an opportunity. They may just take the cow as the flash is used after the headbutt.
but that is so many summoner spells now burnt. Good trap set up by KT. Okay, let's see. Jungler attention. Immediately when you see that type of fight, who's the jungler coming down first? Viego's going to get bottom side Scuttle Crab. Dom1 know that they've got a recalling Canyon in top side, so they got to get out of there. No support for them is coming. And aiming gets to eat up turret plates plus denial of the early wave here. Atlas. The Titan's Wrath as well doing so much damage here by Lehens early on, so they'll be able to get a good back timing as well. Oh my goodness, it is a disaster for D+ here on this bottom side, just because they were greeting for a wave, thinking that KT had gone home. Holy. We've seen that trick a couple of times actually. People pushing up the wave and then faking their backs and getting some surprise engages like that. It's so punishing in the early stages. And making assumptions like that is very dangerous, as BDD is going to get snared. Nice little charm from Showmaker. Would you say it makes anyone our particular body part? No, never mind. He gave me the weirdest look. Yeah, what body part? I was just assuming. I was like, did you say excited? Excited isn't a body part. No. I don't know. Nope. At this point, you're allowed to say the E word, by the way, because we kind of want 3 games. So I'll let you off the hook, mainly because I just made the mistake of saying it twice in one sentence. Okay, so once you do it, it's okay. Yeah. I make the rules. I don't, actually. Do as Atlas says, and also as he does. Yeah. Lehens gonna flash for the hook. Canyon is going to respect it, but the snare still connects from BDD. Not gonna be too much follow-up though, so summoner spells falling all over the place. Lehens, of course, didn't even have to use his flash in the last engage. They held on to both summoner spells for the bottom lane, as Cuz in position. Canyon shadowing. The feeling that DK have an inkling of what's going on here. Cuz is just going to back away. So D+ retaining some level of control down here, but look at the CS gap. It is still pretty massive here for aiming, given the fact that Def missed out on that whole wave. Yeah. I mean, that alone is so much more action than we got in the first 15 minutes of last game. Here goes Canyon. There's the headbutt pole onto Lehens, and he doesn't have flash, so he's really dead. That is going to be first blood going over to Kellen. I was really with you until the last word there, and it goes over to the Alistar. Less than ideal, but D+, very happy to pull a surprise play on bottom side as well. Canyon helping them out to get right back on even footing. And the assist money is decent too. I mean, even though it is split over 2 people here in the early stages, happy to get something back from bottom side. Yep, I don't mind a bit of early money going to a support either, especially when they're a tank, so they can get a little bit tankier early. Yeah. They're taking all of the kills, definitely going to be bad news, but this just getting some control in the lane, certainly good. Yeah. Both supports had been sitting on their Hex flashes, so no defensive options available. But KT, even though they give up the first blood, they're the Cha chết vừa rồi mất ones phân that lớp. Kiểu lợi thế vẫn là có, và lợi thế của họ lớn quá rồi. Mất cho mình mạng Nautilus, mạng thấp lớp cũng như là cái này của lính kia thì mong sao vẫn là con cua dưới, vẫn là con rồng đầu tiên. Lần này từ từ sẽ chuyển hóa con sứ giả mà thôi. D+ actually managing to salvage what was a bit of a disaster in that early game. Of course, we didn't get first blood for KT in that play, but it really did feel like they set themselves up really, really well in this lane. And despite Lehens going down, I still think the KT are in a fantastic position as far as the bottom lane is concerned. Yeah, and with last game kind of lulling us with some false expectations coming into this game, a lot more action, a lot more focus towards these playmaking supports. Right, 1 kill. Big. It's massive. Well, there was also the engage, 2 flashes. We're going to say that that is still action. The turret plate as well. I mean, second turret plate is pretty close to falling here, so if they're able to make another return play here, I mean, aiming. Ok, việc là có chiều cuối trước vị trí của em mình bùng đầu ra để lợi thế và chuyển hóa qua sứ giả hay là tiến hành băng trụ đây. Bách về chuyển hóa qua sứ giả rồi Lehens sẽ có một tham minh free để dừng ra khu vực đường giữa và ăn cho mình là quê lính sau. Quê lính 8 phút rưỡi, đây là một quê lính xe và chắc chắn là sẽ có cho mình level 6 cũng như là đồ cắm mắt. Tại vì lợi thế đường đang là quá lớn cho Lehens rồi. Ok, quê phú tóc, quê 8 phút rưỡi, cái này sẽ là quê ăn sứ giả cho em phía KT. Nhưng mà vị trí của Def bỏ rất là nhiều tài nguyên để di chuyển ra khu vực sứ giả.
Vậy thì bên phía KT chỉ cần không đánh là bên phía DK sẽ tự thọt và bắt buộc bên phía DK phải đánh pha sứ giả này. Đép lại di chuyển xuống về. Đép vẫn đang quay lại. Di chuyển sứ giả thì vị trí của Đép. Bách về đứng ở giữa. Nên nhá trái phải. JD ở rừng dưới. JD đã bách về mua đồ và Đép bắt đầu xuống dưới. Đép mà lộ thì 44 đánh theo lại. Rồi, Lihen ăn cho mình quay lính 8 phút rưỡi. Level 6 chưa? 3.700 máu rồi, mấy level 6 gì nữa chạy ra. Ok. Vậy tham này tham mình xuống dưới mà thôi, level 6 nhưng mà hết tài nguyên để đánh rồi. Tiếp tục là cực kỳ stick với nhau để có thể là ăn cho mình con sứ giả thành công đến phía DK. Đổi loại đó là một sách trụ đường giữa, đổi loại đó là một bãi chim cũng như là cái sách trụ đường giữa từ vị trí của em mình. Khó khăn, trông rất khó khăn cho vị trí của KT, thật sự là quá khó khăn ở thời điểm hiện tại rồi. Gần như là endgame có gì đang có 3 sách trụ. Tầm này thì cái ngưỡng sức mạnh của họ là quá đủ rồi. Game nó này mặc dù có sứ giả nhưng mà mất cho mình đồng 1 không phải game đấu ép rồng nữa rồi. Và cái kèo đứng trên thì thật sự là một kèo khó cho cá sấu. Chỉ đơn giản là xử lý quê lính mà thôi. Sometimes just likes to press R, and it doesn't have a massive cooldown, so you just may as well. Playing the outside on the range, he was like, oh, if Connor Tiếp makes một a hình small cá sấu miss, ra then 3 we're AD. gonna keep AD playing mình the với 7 power lính, of mất cho mình 3 sách trụ. the Vậy thì cơ hội nào cho bên phía DK có thể chơi game đây? what was last game where it is We didn't even look at it at all last game. It is farming until Keen has some decent options towards laning later on. Some side lane potential. BDD. Punished for going for his siege minion, as Canner is going to slice his way out of the way of the boomerang. That is going to mean that BDD is not going to be able to find the game. So they're probably not fooled, but it is something that you should get in the habit of doing if you're playing Nico, is take the appearance of your jungler when you go for these realms. If the opponent team is smart or they're coordinated at all, then they're going to be communicating, say, "Hey, Nico's missing. You know, it's probably the Nico." But if they're not, like solo queue or something, and it's always beneficial. Really helps your jungler out if you fake the position of your jungler sometimes. No, I agree. I actually think that if you're not successful in the gank, that it's the best way to do it because that information is always hidden. Khó, dùng 2, thằng mình dùng 2 đối với có sứ giả nhưng mà chẳng biết sứ giả thả ở đâu luôn. Top chắc chắn là không được. Mid thì hơi khó tại vì Jerry của em mình cũng như Lehan sẽ chuyển ra. Bắt đầu phải swap lên để thả sứ giả. Vậy đánh tà là sẽ đi từ bên phía DK. Cũng như ngày hôm qua từ phía BLG đánh tà là sẽ đi. Cần có những pha swap lên ở đây. A team fight? It's my question, and I think, you know, it's a bit early for that. Personally, I think the second Drake, not one that you're going to fight for. So I'm going to take that bet, Atlas. All right. I'm going to throw down. Well, the entirety of the gold lead is aiming, and aiming has even more of a lead over depth than what that tells us. So, yeah, I'll bet you an aiming. Jerry nó bắt về nó mình nó không thần kiếm rồi. Oh no, he's got his full Storm Razor. Oh, that is a bit scary. Dạ vâng, ăn rồng từ phía KT fake rằng là mình vẫn đang ở đây nhưng mà mình đã bách về với việc có phong thần kiếm rồi và cơ hội nào cho phía DK đây gần như chả có một tí cơ hội nào nữa rồi, không còn một tí cơ hội nào con rồng này và vị trí của Kenyon vẫn đang ở một trạng thái Oni nhưng mà Soulbreaker ở đây bị tóm lại, bị nổ hoa và Soulbreaker nằm xuống đồng nghĩa với việc là game đấu này gần như là chấm dứt rồi. Một con rồng 2 free, tầm này chỉ có linh hồn rồng gió mới cứu DK thôi nhưng mà DK vẫn đang muốn đánh ở đây. 4 đánh 5 ở khu vực này. Với việc là cái mình đang có đồ rồi, đấu đến 5 đánh sao lại. Ra nhìn đối phương chiều tí, hello. Ok, chạy thôi. Hello, 10 giây nữa từ nào từ đây nhưng mà TD tới vị trí cá sấu và tất cả là TD tới vị trí của Gana rồi và 4 đánh 5, sau cơ 8 giây nữa mới có thể TD được. Dihen thì nằm xuống nhưng mà mình vẫn đang bắn có cho mình chiêu R của mình, mình vẫn đang bắn với việc có thanh tẩy và tốc biến W vào vị trí của Gana chỉ cần tốc biến chạy thôi, tốc biến chạy vị trí của Gana. Nó pha thành 4 vết 5 thành công. Dữ rồi. Từ chiếc cuối của Lihen mất tốc biến, mất cho mình chiêu cuối giết được Soulbreaker. Lượng tăng của bên phía KT bị giảm sút nặng. Nói chung là đối phương TD thì mình chỉ cần đánh từ á. Một là không TD theo, hai là TD theo thì phải TD sớm. Hoặc là kiểu TD để đánh cục có máu. Bây giờ thì lời hơn từ phía DK có cho mình 2 mạng cũng như đã thả cho mình con sứ giả thành công rồi.
Còn bao giờ bên phía KT nó không có tanh á. BD mất R xong rồi D2 mất R mất tốc biến rồi, rất là dễ bị êm vào. Cơ thì chất tướng Viego bắt đầu phải đồng đội làm hết thì mới gì được. Cái này bên phía KT đánh kỹ hơn thì bỏ rồng là win. Đối phương cá sấu tele của đấy mình bỏ rồng, đối phương chuẩn bị endgame đó, đối phương vội lắm rồi. Còn pha này lại còn chủ động kéo chứ, xảy ra sao lại phải chủ động kéo á. And then the big flashier follow-up. Kana goes in with the Renekton stun, allowing the follow-up there. They do chase out the rest of the team, but getting some summoner spells. Could have been even better for D+ as well. I think Deft flashed a little bit early. Kana got the flash stun to lock down Keen. If there were chakrams there to follow up, could have been a different story as Gravitum going to land onto Cuz. And in our MasterCard lane economy snapshot, ôi, trôn à. Nóng ha. And honestly, AD mình mạnh. Đối phương mà dám bung thì mình AD mình chỉ cần e qua mà thôi. Bây giờ 20 giây nữa. Thực sự là hơi khó khăn cho phía DK rồi, sao không thấy có một tí hốc nào luôn. Rồi của họ ở hiện tại phải cần phải đánh nhau với việc là Javan đang hơn đồ. Những chất tướng của họ thực sự là quá khó. SofM thua nặng đồ cũng như là AD cũng thế. Những người chơi thường hay cùng đánh từ phía DK đó là SofM, thật sự là một game đấu quá vội rồi. Mình một chất tướng Zeri đang có cơ hội đó là lấy trụ một tầm bản đồ. Và khi một con đang đi xanh thì không có một tí cơ hội nào để có thể chơi game. Và việc là bên phía DK không có tele thì hiện tại hoàn toàn có thể là Tham mình lấy trụ 2. Giả vờ tiền ra sứ giả, nhưng mà chắc chắn sẽ lấy trụ 2 từ vị trí game mình mà thôi. SofM rất là khó khăn. Di chuyển xuống đép trụ đường dưới hay là ra sứ giả đây? Có lẽ sẽ là di chuyển xuống đép trụ đường dưới mà thôi. In this one, we saw the Soul not necessarily do too much last time around, but I think given the scaling equality across these two squads, certainly could be the thing to tip the scales. I certainly agree, especially with you were mentioning the champion pool of aiming and how he feels so much more comfortable on these champions that have their own agency, their own mobility. The Kai'Sa, the Zeri champions here, and with him having such a good start in that bottom lane, so rich early on. And I also think that like Zeri is probably the aiming champion that is the most beneficial for him, because like you remember like playing Doom 2 as a kid, you type in the cheat code ID clip and you just get to go through the walls. Like it's broken. Like it's really silly. And when there's a Jarvan on the other team, he presses his R button and you're like, cool story, bro, and you just skate through it. I just wanted to talk about Doom 2. Cataclysm is more like a skateboard ramp or something for Zeri. Woohoo! Unless you do it against a wall, in which case she just keeps going. Fantastic. Well, Aiming's just parking himself in the mid lane, having the best time ever. And there feels like there's an air of inevitability around KT right now, as Aiming just has so much extra But money. Atlas, the narrative for Deft, right? Unbreakable spirit. It's being put to the test. I mean, this is exactly do or die, right? Yeah. And you remember, this is a team that immediately went down to the lower bracket. Like, they have had their backs against the wall, and yes, strength of schedule is something that you need to take into consideration, but you were talking about narrative, and I want to stick to the fact that as soon as they're on the edge of being out, that's when Deft especially is powered up. It's whether he's convinced the rest of his team to also power up alongside him. That is the question, because of course, Canyon and Showmaker, we know their highs are extraordinarily high. It's whether they can find that mojo, find those moments in this game. It's right now there for the taking for either team. This is very, very close. Canna going to be able to clear out those minions very satisfyingly. Yeah, the entire year coming down to this for the D+ players, putting so much effort in to get to this point, and now with the first of those important mountain dragons that you mentioned arriving to the rift, it is KT first into the rồi Lý Hen ở đây bị tóm lại và Hien nằm xuống trong 1 giây. Nhưng mà TD tới thì SofM Kin có lẽ sẽ là một pha đổi trụ mà thôi, nhưng mà đối phương có cho mình sứ giả và đội hình đối phương sẽ mạnh hơn ở hiện tại.
Deck có cho mình một mạng gỡ gạc lại được những khả năng thọt từ vị trí của em mình thật sự là ngưỡng này sắp hai đồ đến nơi rồi. Nhưng mà đây là một con rồng 3, một con rồng 11.000 máu và thật sự là quá khó để ăn. Kiên vẫn đang có những áp lực ở cánh từ con Gna đầu cá sấu này. Hơi khó cho bên phía DK có thể triển khai thì có thể chia ra một farm mà thôi. Too much of a tempo loss, I guess, there. So they get Showmaker pushing on bottom side, kind of trying to pick up the losses here on top as well. While Cuz just yoinks this blue. Yeah, he's going to try. He's going to be able to get the blue at least. Kana comes on over, tries to be frustrating. Looks like it is just a blue steal over for Cuz though. And they get the shove in on that bottom side. They manage to get this Drake as well, so it's pretty good for D+. Oh, okay, Hook is going to connect onto Canyon, but he flags, he drags, he gets himself out. Đây tới Canyon bị lấy máu đi và sẽ là thế trận mở ra rồng hay chăng. Em mình đang là 2 đồ rồi. And so they give it up. Yeah, the different types of dragons do have different stats than the mountain dragon, the tankiest of them. With the extra health takes so long. Máu rồng cũng phải để ý á. Không để ý thì sao ăn rồi? Con rồng 2 nó chỉ đơn giản 6.000 máu mà con rồng 3 nó tận 11.000 máu. Nghĩa là con rồng 3 bạn phải có AD bạn ra bạn mới ăn được. Con rồng 2, con rồng 1 hoàn toàn rồng có thể solo. Nó khác nhau hoàn toàn chứ. Đội tăng game bỏ ra bạn phải kéo cái thằng AD bạn phải đánh tay vào con rồng. Thì những cái quên lính, những con mắt bạn phải bỏ ra rất là nhiều. Nhiều hơn con rồng 1, rồng 2. Rồng 1, rồng 2 đơn giản là chỉ là AD tình sát thần nhìn, rồng solo được. Nó khác nhau hoàn toàn. Canner is going to be able to grab that turret for D+. They hadn't been very good at taking turrets in the last game, and I think that might have been in their feedback session afterwards. So good to see that they've started prioritizing some of those cross-map plays, get these structures down, get control of the rift. Because especially when you have an Ahri draft, you really do want to make sure that you can play around Fog of War as much as possible. Catching champions with a charm can be absolutely huge, especially with Alistair follow-up. Jarvan, Renekton, single target CC, pretty prevalent. 100%. These teams are looking for picks. KT with a bit more AoE possibilities in theirs. And with them being able to push out side lane, it does seem like river priority on vision is assured for them. Because poking around on the Viego, but DK are making a hard push in for the Scuttle Crab. Yeah, Scryer's Bloom spots out all of D+. They stake their claim on the crab, waiting for its arrival. It is here, the glorious crustacean. Well, Keen has a decent Nabar as well, so should be able to skew the numbers in his favor. The Renekton was thinking about coming on over, and Kane's going to steal that away, so... Việc là đối phương có Ahri, thì hai không có thể dính gần. Kéo thì sẽ bị dính E của Ahri và gần như chính chắc. Một tốc biến. BD đã phát hiện và sẽ là cơ hội lấy cho mình trụ 1 của bên phía DK. Doing a good job here, just playing these side lanes, getting control and putting the pressure on KT. This is much hơi khó để chia đường cho phía của KT. Tại sao? Tại vì Gna đi thẳng K6 nhưng mà Gna không có tele, bắt buộc phải khu vực đường trên để có những tình huống Ebadon tốt nhất. Nhưng mà thật sự đấy mình đang quá thích cái gì hiện tại rồi, 2 đồ rưỡi rồi, what the fuck, cái game gì đấy? Này thì sao mà đánh? Last time around, I think D+ only managed to take the mid turret. I don't quite remember, but they didn't get a whole lot of turrets. It was just one that they were able to take down. Look at the heart monitor, man. It's been very close when it comes to gold. Certainly has. Keeping the tension for the story, for the narrative battle here, building. I really think that my heart doesn't need any more tension as far as this matchup is concerned. It has been pretty exhilarating. I've had a lot of egg on my face after these two teams have matched up in the past. I always feel like it's time for D+ to show their potential when they face against KT, and then KT wipes the floor with them. It's been the story in summer. And KT have an opportunity to do it once again with a 2-0 and head straight towards the knockout stage. Ăn cả bộ xanh luôn, ở góc luôn đó. Ăn cả sói luôn đó. Ăn hết luôn đó. Cua thấp ra rồi kìa. Honestly, I think we're gonna see a big mismatch in damage. Luôn chưa quấy vào cái bãi sói không? Như đời không vào bãi sói sao? Death cap, and it's almost done too. So when you're looking across at an Everfrost Zhonya's Ahri versus the damage output of a Death cap proto belt Nico for BDD,
there's going to be a bit of a diff. Yeah, and I remember when Scout built the Everfrost and the Zhonya's Ahri in that LNG game where he was doing well, the rest of his team not so much, and he got a bit of flack for it. Yeah, I mean you can Zhonya's some damage there. Ủa kìa back về à? Vừa back về đã back về tiếp rồi. Có cái cuồng đao rồi á? À có cái ba tia rồi á? Cái nãy nó vừa back về nó xuống từ dưới. À không, nó thử cái ba tia thì hơi ảo. And so KT will just be able to outdamage D+ pretty considerably as this game goes on, because even Cuz will be massive, and if they get that first pick, then the Viego can really cause a ruckus. And that's the thing too, since BDD's damage is spread. Okay. We're just engaging onto Cuz here. He is going to go golden. Pop Blossom going to connect onto Rồi, DK ngợp lắm rồi. They take down Canyon to start this off as Kellen has to flash away. Đấy đánh có gì nữa? Thế là xong đánh nhau Eki và rớt cớt, thế là thua. Nhưng mà đối phương không ăn Baron, không hiểu sao. Baron bạn ơi, đối phương thì đau khổ lắm rồi chứ. Việc đá đề của bạn là Zeri, đội hình của bạn rất là dễ bất thành. Vì qua Zeri nó rất là dễ tự chơi. Nó cũng giống như con này con kia, nó rất là dễ tự chơi. Có E để farm đi qua tường các kiểu các thứ farm nhanh hơn, giữ vị trí tốt hơn. Aphelios thì làm chất tướng nó đam to hơn các kiểu các thứ, nhưng mà nó cần tài nguyên rất là nhiều tính về từ đồng đội. The knockup not going to be great there from the hands as the Baron is going to go down, but can they keep themselves alive? Aiming says yes as he pops the ultimate. Kellen going to be the first one to be zapped down, and there is the skater. He gets over the wall, but Aiming's just going to get punished. I don't know about that one. Overly aggressive. Bay quá rồi. Và dừng tiếp tục là chết 2 mạng dành cho Dep và cái cá sấu chết rồi, nhưng mà tiếp tục là mạng hay sang? Tiếp tục là mạng dành cho Dep, 3 mạng, thậm chí là có Pentakin hay sang? Bảo thủ. Rồi, không ấy, Dep con Lakin. 3 mạng. Và con rồng thứ 4 game đấu này. 3 mạng dành cho Dep. Gần như là chỉ tướng lính tập này không có quá quan trọng nữa rồi. Nó bay dữ vậy. Không thanh tẩy, không tốc biến. E qua cái tường kiểu đấy luôn ạ. DK, you said they had to be on the edge of elimination, Atlas, to make their move, and then they do, even though they lose the Baron. Look at the start here. Showmaker using all his Ahri dashes to kite away back to the other side, and Aiming thinks, he's also thinking this game is free in the bag, so he goes forward, chases, after he had just used both summoner spells to kill off Kellen. That was just Kellen. They've got the rest of the squad ready to go in, make some space, and Deft stacking up those chakrams, mowed them down, allowing Showmaker and Canyon to finish the chase. And then he walks up to Keith because really he wanted to use this stopwatch because he's about to turn it into a Guardian Angel anyway. Tiếp tục là đổ 3 lên vị giáp thần từ vị trí của Dep. Thật sự là hợp lý không? Đội hình của họ toàn là tanh nhưng mà vẫn để đổ cho mình là đồ tanh ạ. What the fuck? Việc là mình không có 2 spell thì hiện tại bên phía đang gặp nguy hiểm rồi, đội hình họ không có tanh và đối phương rất là nhiều mở. Ahri và bò. Áp lực cả cánh là có rồi bên phía của DK. Có một cái nào bắt về Dep. 80 CS up, like it is absurd the amount of money he's been funneled, but if he just skates into a Renekton and an Aphelios with great guns, tự nhiên như này là một cái cân bằng. Nhưng mà cân bằng hơi khó nói á, tại vì tự nhiên không hiểu sao Dep lại lên đồ kiểu này ạ. Thì ở đây có lẽ sẽ bị tóm lại hay chăng, liệu có cứu được hay không? Hơi khó để cứu chắc chắn rồi. Cứu kiểu gì thì sau vẫn chưa biết luôn á. Bỏ rồi. Thì như hơi bắt đầu chill quá rồi. Hats off to the script writers if they actually pull off this comeback for DK. What does the script say for game 3 if it happens? Well, we can't leak that. Oh, that's true. That's true. It's so good. Chỉ hơn 1.000 tiền mà thôi, mặc dù AD đối phương an toàn mạng sắt đào cũng như quá nhiều tiền, đúng không rồi. But I'm not allowed to. We have to just. Because even the end of this game is pretty ridiculous. But you haven't read it yet, right? No. Okay. I can't read. Nó throw đừng có throw thằng AD á.
Thật đâu cho thằng AD đối phương. Tên AD đối phương 3 mạng free. Bằng ra phe này của Def thì thật sự cần rất nhiều đồ để có thể gánh team. Thật sự cái giáp với thần học cảm thấy nó không hợp lý á. Mình đang cực kỳ thiếu đam rồi, cá sấu, Van và Ari mà. Bloodthirster if you like, but you can see the last whisper. It is just going to be the standard build here for the Aphelios. We're living in a movie right now. All right. I felt this last year, you know, with the epic story of DRX making it happen. I still haven't come to terms with the DRX 2022 win. Yeah, I'm still actually not sold on this one too. I'm still I don't think DRX can win this year. KT, yeah. Yeah, I don't think DRX are not going to be able to. I don't think they're going to be able to do it. You got me with the turn. That was good. Honestly, yeah, I'm still favoring KT. They still have so many options available to them. They also have the GA onto Cuz. BDD has a lot of damage that he can actually bring. He's got the stopwatch. He's got the flash ready with his Nico. Level 16 on it as well. Look at Canna's build as well. Deadman's plate, Gargoyle, Stone plate. He likes plates. I guess. He does like plates. The stride. Those top laners. Yeah, they do like plates. They do love their plates. That's all. He couldn't get any turret plates, so he had to build the plates instead. Maybe that was what it was about. But it does mean he's going to be walking real fast. Can get himself into stun range a little bit quicker. Does have the extra AoE slow and can stand in amongst everyone with Dominus up for a while. Oh, the ward actually going to be sneakily placed. Information advantage here for D+. Rồi, chứ Lý Hen gặp nguy hiểm rồi và tốc biến được bỏ ra. Nên thế KT đang làm gì vậy trên đội hình 3-1-1 what the fuck. Và khi KT đáp cho mình cái trụ 2 ở khu vực đường giữa, những người khu vực đường trên vẫn không chạy. Trên đội hình amazing luôn. Này là chỉ có BD chết mà thôi. Nhưng mà cái tài nguyên đó là Lý Hen tốc biến cũng đã bị lấy đi rồi. Má cái trên hình đúng cái tay luôn, 3-1-1. Trong khi đối phương rất là dễ mở Arizava các kiểu các thứ. Kiểu đối phương không phải dễ mở, nói chung là đối phương chỉ cần mở thì mình phải bút tốc biến á, thì mình sẽ bị mất tài nguyên ấy. Giờ AD của bạn 4 đồ, toàn đồ mạnh, tích với nhau là win. Cớt ở đây có lẽ sẽ bị tóm lại mà thôi, nhưng mà lượng đam CC là đâu và Cớt bắt buộc phải tốc biến hay chăng? Cớt không tốc biến này EQ và Cớt có lẽ sẽ phải... Không, bên này thì DK đang ép Baron khi Cớt đã hết máu rồi, hết tài nguyên để xuống khu vực đường dưới, tiếp tục là Throw rồi. Cớt không xuống dưới được và đối phương rất Baron thành công. AD đang 4 đồ mà bạn ơi, đánh theo AD là win rồi. Tức làm cái gì vậy? Tiếp tục là Throw. Kiểu cái đoạn này là kiểu bên phía SK nó bị auto Throw à? Là đồ 4 đã được hoàn thành cho vị trí của Def. What the fuck, đồ gì đồ Def kìa. Nói qua việc có đa phe thật sự là con rất là khó để dồn tài nguyên, nhưng mà việc nó có đồ bằng đồ Zeri thì thật sự là khả năng gây đam của nó sẽ tốt hơn Zeri rất là nhiều. Đam của nó gây ra tốt hơn Zeri nhưng mà không có sự cơ động mà thôi. Và một pha giao tranh ở đây thì bên phía KT đánh làm sao lại tầm này nữa. Quy đánh tay cướp được thành công từ bên phía Canyon, quá bay rồi. This is turning into one of my favorite series, actually. This is so intense, Kobe. I don't know, man. My heart is in trouble. But at least an LCK team's going to win today. I need to hold on to that. You know? Exactly. You're Câu chuyện của guaranteed Dev có vẻ vẫn được viết tiếp và sẽ hướng tới cái 3 hay chăng. Thật sự cái đội hình của KT ở thời điểm tại nó không tốt bằng với phía đối phương, tại vì như nói thì đội hình của KT toàn là tanh cũng như CC. Lượng tanh là quá lớn với kiểu cặp mid top rừng này, cũng như lượng đam CC các kiểu các thứ là quá lớn. Hoặc chỉ đơn giản là cần đam mà thôi, và Dev đã có những cái món đồ gây đam cần thiết rồi. Thì hiện tại được đánh giá cao hơn đó là đội hình của bên phía DK. Những chất tướng bên phía KT thì mid top rừng của họ chắc chắn là sẽ không thể nào sánh bằng được bên phía mid top rừng bên phía DK đâu. Có lẽ một khác biệt ở đây nó còn Nam mà thôi, và KT ở đây đã bị ép cho mình ra tốc biến. Cớt ở đây không có tốc biến và chuẩn bị ép QQ hay chăng? Không. Còn cho mình là chiếc cuối thì chưa Cớt. Và BD một cái tốc biến đã bị ép đi với việc là EQR vô từ vị trí của Canyon. Tốc biến được tốc biến, nhưng bà muốn giao tranh ở đây E trượt vị trí cho cơ E chúng gần như là endgame. Bà muốn mở bên phía KT đang muốn tự sát chắc chắn rồi. Odin là vị trí của Dev và R vào vị trí của Dev, nhưng mà bên phía KT đánh sao lại Odin vị trí của Dev.
Nhưng mà Kin đã chết Aiming ở đây. Aiming lấy được mạng của Dep rồi. Aiming vẫn đang bắn. Aiming bắn được không? Aiming bị tốc biến SW và tham minh tốt. Nhưng mà thật sự là không quá có thể gánh được BK trong pha này. Tiếp tục là Aiming né được cái E của vị trí của Showmaker. Aiming vẫn đang bắn, cái R vẫn đang còn và đang bắn, và Kenyon chôn rồi. Kenyon chắc chắn là chôn rồi. Kenyon chôn và có cho mình là cái linh hồn của Kenyon, và người ở đây Dep vẫn còn cho mình tốc biến, nhưng mà súng hiện tại đang là không tốt. Quy lên và muốn R vào vị trí của Kana, nhưng mà Kana không ai cái đam cả. Aiming mất R rồi, Aiming bắn tốt ác. Qua nữa không? Không, không. 8.000 đam, đó là lượng đam gây ra từ vị trí của Aiming. Bên còn lại đó là 6.600 đam từ vị trí của Dep. Dep, mọi người xem Dep bị CC bao nhiêu, nhưng mà lượng đam của Dafe là quá nhiều. Mặc dù đây là một cặp súng combo không tốt, chứ pha này mà súng đỏ thì gần như là end game rồi. Pha này chỉ cần súng đỏ thôi, phải nói thật đấy. Chỉ cần cái súng đỏ là sẽ là end game rồi. Đấy, mình bắn ác đồ lên dứt điểm Dep cũng như lấy mạng được của bò, xong rồi mặc dù không cánh tẩy né tốc biến W của, xong rồi đi bộ này của Showmaker đánh ghê dữ này. Cái này hơi trôn, đội hết tài nguyên rồi. There was so many little micro fights based on cooldowns that were being utilized. And KT managing to find an even một cái quốc chìm từ vị trí của Dep. Với Dep được cái đồ gì đây? Quốc chìm này là đồ gì? KT and their 3 carries this game. And if BDD continues to find these pop blossoms, có thần kiếm. Con này phải lên cái đồ song kiếm gì chứ? Ba tia á? Chả biết. Tiếp tục là 2 AD ở đây, nhưng mà thay vì tại Aiming đã hết spell rồi, còn Dep vẫn còn cho mình là tốc biến mặc dù đã mất ra viên thần. For Showmaker, and honestly, I feel like Showmaker's been ramping this whole game. He's slowly, quietly been warming up, and we're gonna see some big charms, big plays from him in the future. Có cho mình súng đỏ nhưng mà lại liên tục là quy để lấy đi hả? Em đang làm gì ra? Tôi là cần cái súng đỏ và súng xanh nhá. Nhưng mà hiện tại súng đỏ súng xanh đang còn 3 sách cũng như là không sách. Súng thật sự là hơi lỏ từ chiếc Dep rồi. Cái súng đỏ nói chung là 50, nói chung là team fight xảy ra bạn bốc phải có, muốn thắng bạn phải có một là 50 súng đỏ, 2 là 50 súng xanh, và combo mạnh nhất ở đây đó là 50 súng đỏ cũng như 50 súng xanh, thì gần như là combo mạnh nhất. Mà hiện tại là súng xanh vừa bị đổi đi refresh, cũng như là súng đỏ chỉ còn 20 stack mà thôi. Thì thật sự là cái thằng Holland không biết là có giúp cho bên phía KT. Nói chung cái thằng Holland thì nó là việc khác. Cái thằng Holland đó là giúp cho bạn là, nói chung là bạn ra Baron trước, bạn tích thằng Holland trước, đối phương la vào thì lúc đấy mới có lời. Nó sao đang có những cái lợi thế ở khu vực đường giữa, sẽ có những tình huống ép Baron mà thôi. Nhưng mà bên phía Aiming đã hoàn thành cho mình là đồ cuối cùng rồi, 5 đồ full đồ từ vị trí của Aiming, và đó là nỏ tử thủ trong tay Dep, cũng là 5 đồ từ vị trí của Dep. 5 đồ Jerry đối đầu với 5 đồ Aphelios. Thật sự con Aphelios là một con chắc chắn là lỗi hơn rồi. Độ đam gây ra của nó to hơn Jerry rất là nhiều lần, nhưng mà Jerry đó là sát tướng có sự cơ động của mình. Nhưng mà thật sự là đối đầu với cá sấu, Ari cũng như bò, thật sự là hơi khó cho cái sự cơ động là có thể phát huy. Aphelios thì lượng thương nó sẽ chơi hơn hẳn, nó chỉ là đam mà thôi, nhưng mà thật sự đang có một timing súng nó quá là cute của Dep. Hai bên này bắt đầu phải ép Baron để tích thằng Holland. Đối phương mà lao vào thì thực sự là hơi khó đánh nhau, bắt đầu phải tích Holland trước, tích thằng Holland trước từ vị trí của Dep. Tích được, bắt đầu 2 thằng Holland tích được rồi. Vậy sẽ là đánh được. Hiệu súng của Dep tuần này sẽ đam rất là to với thằng Holland 3.000 máu từ vị trí của Baron, và Baron không cướp được từ vị trí của Kurt bắt đầu phải bung R ra và né từ vị trí của Ari thành công. Dep rời đội. 4 R tích Holland nhưng mà R trượt rồi, nhưng mà bên này Kin mở tốt và Showmaker nằm xuống. Có ổn của vị trí của Showmaker ở đây. Dep né được nhưng mà R tốc biến và Dep súng quá cute, Dep không biết làm gì. Sao bây giờ ở đây nó không thích cái súng đỏ với cả súng gì đấy, nó kiểu một pha team fight quan trọng như thế mà nó dùng cho mình là thong Holland với cả cái súng xạ thủ ạ. Ý là một pha team fight bắt buộc phải có 50 sách súng đỏ hoặc là 50 sách súng gì chứ. Và các tranh ở phút 40 rồi thì rất là kiểu cả hai cái đều là 50 stack á.
Cái súng đấy sao mà đánh? Cái súng đấy nó chả có một tác dụng gì á. Kiểu súng đỏ nó giúp cho bạn tanh hơn, quy tốc chạy các kiểu các thứ, nó sẽ giúp cho bạn đứng cao hơn. Rồi thì Sofm đứng ở một vị trí đẹp để có thể mở, nhưng mà thật sự là đội hình của bên phía DK không có một đội hình đó là lao về phía trước. Không biết do Kin ở đây bị tóm lại, nhưng mà Kin sẽ là hóa khổng lồ mà thôi. Em đang ở nhà, đâu em đấy là BDD mà. Và ở đây Cớt bị tóm lại và không có ra bên thần, không có tốc biến và Cớt nằm lại. KT bắt đầu thờ đâu nhưng mà thật sự là hết tài nguyên rồi. Cho mình những tài nguyên ở ngoài bản đồ rồi, có lẽ sẽ là farm chill mà thôi. Thật sự là một game đấu này thật sự là ai cũng bị áp lực rồi. Pha R và Baron cũng như là Quy về sau lưng của Chico Dev. Và thật sự cái tham súng thật sự nó thật sự là cái súng, sao lại súng đấy nhỉ? Cái súng này sao mà team fight? Cái súng này nó là pha quy trượt không tích được Thong Holland và phải dùng R để tích Thong Holland. Không, Quy đánh tay, không, Thong Holland mất rồi, nằm tích Thong Holland đã mất. The stun, they get immediately collapse on, he gets annihilated. Meanwhile, their guardian angel just resurrects Cuz, and KT can turn on the rest of DK. Deft even shooting backwards there as he's trying to run away. Yeah, and he threw his ult out at the very beginning of the fight in a strange direction. Súng lại Baron anh, 5 đồ của Aphelios thì ăn Baron kiểu gì đấy anh? Thế đây. Cái hiểu sao cái timing súng rất là đẹp, cái súng này là súng mạnh nhất game á. Nhưng mà vẫn để dùng súng này để clear lính. Đáng lẽ timing này là phải dùng súng cute nhất của mình, cái súng slow này để clear lính, để giữ cho mình 50 stack của súng mạnh nhất game. Cái súng màu xanh đấy là súng mạnh nhất game á. Bạn phải giữ súng đấy 50 stack. Giữ trên người hoài luôn, xong rồi cứ dùng khác để farm. Cái súng Thong Holland là tầm này nó là yếu nhất rồi chị. Súng Thong Holland nó chỉ đầu game thôi, nó là kiểu cận chiến đấy. Tầm này thì bạn phải có cái này cái kia làm to. Rồi, bạn bắt lại thành cái súng Thong Holland rồi. 10 stack, 2 stack từ cái súng màu xanh. Không sao, có súng đỏ cũng đỡ. Or is it just going to be a Baron? Are we going to see someone give up Mountain Soul and then it's like trade Baron for Nexus or so if it wasn't these two teams I'd say for sure the Mountain Soul. Mày thấy mà kiểu các bạn kiểu các bạn là họ cách họ ưu tiên con Aphelios hơn thì họ phải đơn giản phải biết được đó là ưu tiên súng nào hơn chứ. Cái súng mạnh nhất game là súng màu xanh dương của này mà không ưu tiên thì chẳng lẽ ưu tiên súng Thong Holland à? Tham binh sai súng mạnh nhất đấy. Tầm này 50 stack súng đỏ, 50 stack súng xanh là gần như vô địch rồi. Đây mặc dù chỉ có 12 stack từ súng xanh thôi nhưng mà đã đủ vô địch rồi các bạn xem. Cái team vai này sẽ khác hẳn luôn. Và chỉ cần đánh nhau sẽ ra khu vực giữa Dev với được lượng spell này, 2 spell các bên thần đã có cho mình 2 súng mạnh nhất game. Đơn giản là cái súng này stack vẫn được phải quy đi. They'll have the GA ready for the fight. He can dive in again, look for the resets. And DK, again, their backs are against the wall because they really need to find a pick on an isolated target and focus fire somebody down. Well, there's a fake BDD. There's a headbutt pole onto a Meganar. Keen actually pretty big. Hook is going to connect onto Callan, who does press the R button. That is a big cooldown as there's a Cataclysm onto 3. Into the backline goes Canna. Gargoyle Stoneplay keeping himself alive with the pop. Dev ở đây bị combo nhưng mà có thể có tốc biến và R nhưng mà sống được hay không? Dev hình như hơi khó sống và Dev có cho mình ra bên thần nhưng mà mất tốc biến rồi. Em mình ở đây bị combo và Dev không sống được em. Dev vào rồi bị CC nhiều quá. Được hơn 1 tỷ CC nhưng mà không dùng tốc biến cũng không như dùng công phong lên để né được cái nào. Nói chung là dùng rồi nhưng mà không né được cái nào á. Đấy là một cái, 2 cái là thắng rồi à. Đây cái đi Odin hết rồi, đi hen tốc biến các kiểu các thứ rồi. Các kiểu các thứ gần AR này đó. Không Tifa thì hết được không phải Dev. Tại bắt buộc bị chúng Aphelios nó phải ném được một cái chiêu thức ở đó. Bị Gen AR, bị Nico R, bị Nautilus R, 3 cái chiêu thức không ném được cái nào. Khó. Và DK là người đầu tiên
Đội khu vực LC bị loại ở giải đấu này. Nobody could get to aiming. Nobody could get to aiming. The Zeri is running rampant over the team. The AoE setup from KT, beautiful there. Gnar into the Pop Blossom. Deft really played his heart out though. He did. Really, really Herculean effort from him, but it's not enough, and KT move on. Incredible performance, and it was a 2-0, but it was pretty close the whole time. I think heads can be held high on the side of D+. It was a difficult road, right? Going down 0-2 at the very beginning of the tournament. The draws, Atlas, this tournament. And KT, they earned this because they had such a rough run. It's the second time that they were told that they have to take down D+. On the second time of asking, they're able to do it. It was a 3-0 in the end as far as games were concerned. And D+, they will take a bow. It's time for them to go home. The rest of the LCK representatives leaving them behind. Wow. What a day. That was a fun adventure in the LCK, Atlas. Thank you for taking me along. I really feel like it suits your style, Kobe. If you're ever thinking about, taking some time off, we could do a trade or something like that. A little exchange program. I'm down to be an exchange student. I'm down for that as well. So yeah, I've enjoyed a lot of these LCS games while we've been here at Worlds as well. So believe me, I can come over and then we can take a plane together back to Korea. You know? Đủ ra thì được cái gì không? Wow, that was a fun. Lời chơi quá, đợi xíu vào cái. So many ups and downs, so many back and forth moments in this one. Thế sao đầu tiên của ai nhỉ? I'm going to need to, lie down, get a drink of water and things like that. But after the break, we are kicking off LEC versus LPL action with Fnatic's Humanoid facing off against Weibo Xiaohu. Fnatic đối đầu với Weibo Gaming. In this featured matchup presented by Mercedes-Benz, it is do or die for both Fnatic and Weibo Gaming. This is their last chance to make it to the knockout stage. Xiaohu, the selfless and adaptable mid laner of Weibo, will look to take over the game with his strong mid-game team fighting and outstanding mechanics. And there it is, and Weibo will just destroy man. Là tiến vào cái thời gian này thì Xiaohu nó không thể hiện sự bá đạo của mình ở cái vòng mà gần như đã hạ hết những người chơi khác, hạ những người chơi như kiểu Fofo, hạ những người chơi như kiểu Rookie. Thật sự là những cái bộ năm thi đấu đấy gần như là quá bay rồi. Nhưng mà thực cái thời gian này thì vị trí Xiaohu nó không có thể được nhiều, và phía Weibo Gaming hiện tại vẫn được đánh giá là một đội yếu. Nhưng mà đây là một kèo dễ chắc chắn rồi. Đối đầu với Fnatic thì thật sự là đối thủ yếu nhất ở trong cái vòng 22 này rồi. Và bên phía Weibo Gaming chỉ cần làm tốt những công việc của mình. Nó rất là kiểu mình yếu nhưng mà mình vẫn là mạnh hơn so với đối phương, nên mình chỉ cần làm tốt những cái công việc mà mình cần làm là mình sẽ đủ win rồi. Không cần phải làm thêm cái này cái kia. Cả thấu còn nào lười chơi đúng không? Không bỏ đi. Cả thấu còn nó Unlock extra loot with the Worlds Event Pass. Every Event Pass purchase will add to the prize pool for Worlds 2023. There's a lot to celebrate at this time of year. Huh? What is this? Đầu cái này vô địch lắm, KT có cơ hội. Nhưng mà thật sự cái thực lực của họ thì chắc chắn là không đánh giá cao bằng T1, Genji cũng như là GTG thì hiện tại. Trong là họ sẽ chỉ đứng thứ 5 mà thôi. Thứ tư là Lì Nính.
và cái top 4, top 5 ở tỷ lệ tạo nó nói chung là 1, 2, 3 chắc chắn nó sẽ cách biệt với 4, 5 rồi, và cách biệt thật sự là lớn, và 4, 5 cách biệt với 6, 7, 8 cũng là lớn. 6, 7, 8 ở đây thì có lẽ sẽ là Weibo Gaming, BLG cũng như là Energy mà thôi. Ari đam về đết, nặng về điều quy. Có cả điều quy nữa hả? Mạnh đi đường mà không thôi được con đi cơ thì chịu. Ari đấu mạnh với đi đường, con đi đường nó chỉ phá hỏa xong rồi thi đấu về support nhiều hơn. Ok, bây giờ chắc là ai đâu. Đi đường ai cũng thua. Let's start with DK, then we end on a positive note, right? Because I think for DK, unfortunately, this was a very fitting ending to their year. It just has never felt like this roster ever seemed to be on the same page. And I think that this is a continuation of this. Looking at their bracket, obviously a little bit of hope, you know, after the BDS and GAM series, but also if you watch this team, you know that that wasn't really going to be a big indicator. And I think that even in this series, a lot of the things that allowed DK to do well were also due to KT just not really having a moment, or having too much of a moment, like aiming. And unfortunately, this might also be the last time that we see Showmaker and Kenyon together, right? It's also the exit of Deft doesn't make quarters for the first time when he's at Worlds. Yeah, and even though the format is a little different, also for the LCK, we knew it was going to happen, but it does solidify DK is one of 3 Korean teams now to not make it to the quarterfinals when making it to the World Championship. Sad for DK. I do want to get your take on KT as well, because I had a lot of trouble discerning kind of level, I want to say. Perfect. Right? That's the team. That's the team. I have no idea. Is this team gonna be 3-0'd in quarters? Aiming is sick. Are they? Except for that one moment where he's. Yeah, except for the Zeri jump. Or are they going to win Worlds? They made it in with the hardest schedule of any team. That is, so I think that actually plays a big part. I also think this KT team just defies logic. Trying to understand them just doesn't really work. And I have no idea. Are they good? Maybe, they've been probably, like, they should be. They are good. They are I think good. it's just the fact that it's so inconsistent, right? As you say, like, we just highlighted at the start of the day how good Cuz was against LNG, and then I don't know if Cuz was in the game. Like, honestly, throughout that entire series. And if it was necessary. Yeah, so it just feels so all over the joint. And even with aiming being the reason why the game doubled in length, he was also the reason why they won. So, like, hey, it's KT. Who knows? Crazy. They're crazy. Yes, but we will be seeing KT in the quarterfinals, and now we have 2 spots left
And we're up against it. Listen, EU fans, I know you were angry. You probably went to bed angry. You probably got up angry. I certainly did. But we gotta let it go, and I hope our teams do as well, because both Fnatic and G2 have their work cut out for him. We have Fnatic versus Weibo up first, and then we have G2 versus BLG. Those are the last chances. But of course, I don't want to be too EU-sided here. For the side of the LPL, they do have a chance to get all 4 of their teams out of the Swiss stage. AC bên LPL ở bên đây thì AC có kết quả là 25%, ở chung kết thế giới thì kết quả nó tốt hơn, đó là 40%. They need 2 out of 3 wins in one of the series. They have 45 wins all time. So it's a small fraction of what they've accomplished. Ignore the 87. But those wins can come at any moment. And for what it's worth, Shocks, we've been to all of these World Championships. Yeah. And there have been so many situations where you think the EU team is dead. Yet, from 2015 to now, one team has always made it through to quarters. So that is a long streak. That is a very long streak. Roll the copium. I requested something so that we can get more excited, or at least a little bit more hopeful in terms of moments where we have had it in the past. And Dagda, I know you've only joined us lately, but we've been having these heart attacks for many, many years. Some of the examples include, you know, G2 upsetting RNG in a best of 5, something that nobody would have expected. Fnatic back in 2018. IG twice. I got some of it. Fnatic starting 0-4 and making it. I just need this in my veins right now. 0-4, and they started that day getting absolutely turbo-gapped by Longzhu to go 0-4 before winning games and then winning the tiebreaker. Yeah, I mean, look, Fnatic have been an absolutely phenomenal team of finding those upsets and finding those moments where they can shine, particularly against the LPL teams. And I think a huge amount of that has come from the consistency that we saw with Caps, but also now moving into this new roster as well, looking towards people like Humanoid. And I think a huge of that is going to be the same for me today, looking to see where they can try and find that success, playing around that mid lane, and seeing if they can try and shut down Weibo here today. And then they made it through in 2018, last time we were in Korea, all the way to the World Final. But there was 2019 Fnatic as well. That I'm not sure if we have this in this role. I don't think so. We're grouping G2 and Fnatic. There's a moment in 2019 where they were in a barn burner against Clutch. True. The game quality seemed super low. And then they went on to beat Uzi and beat Faker and 3-0 the day to make groups. So one of my theories on Fnatic is the worse they look in their latest victory, the stronger they become in the next game. I like it. Oh my God, you're talking my language. This is also mad. Can't forget that tiebreaker versus LNG, which was insane. I just wanted a little bit of hope here, but as you said already, Dagda, let's get into this one specifically. You brought up the mid lane matchup, Humanoids versus Xiaohu, featured matchup presented by Mercedes-Benz, and we need to dive into it because Xiaohu hasn't been having the best time at Worlds in general, but will Humanoid be able to capitalize? Yeah, I think a huge amount of what Xiaohu was back when he was on RNG and coming in towards Weibo was, hey, I'm going to try and control side lanes. I'm going to like drop waves, I'm going to play for bot lane, try and play for top side, make sure that I'm able to control the game. That hasn't really been happening in this World Championship. He's been targeted a lot, and we got to see that great against Mad here, where you kind of take out the captain of Weibo, and it's like, well, what do you actually have to steer the ship? And I think this is going to be another tactic that Fnatic are going to try and employ here as well. Fnatic, for Humanoid and Razork, they've been so good at working as a duo all year long, and now here, if they could try and take out Xiaohu once more, it feels like if Humanoid gets in his ear, this is where Fnatic can then play through their strengths, which has been that mid-jungle. Hoàng Nguyên nhá các bạn. I think that Fnatic in the series against C9 showed that it was a messy series, right? Against Weibo, I don't know what the outcome is today, but Weibo is never going to be clean, right? Like, I think that there always is going to be a very inherent element of chaos to this series, and maybe the series that Fnatic have played up until this part can help them a little bit with that and keeping their composure as well. On the counter side, Fnatic hasn't had the best time versus LPL in general. Of course, they didn't win versus LNG, they didn't win versus BLG, although they boasted a good early game. And when we look at Weibo, they are also a very hard team to read because they have great players pound for pound. But I think even the LPL fans who have watched them all year have been screaming at us, this is what always happens with Weibo. They just don't have consistency. One player that's been weirdly consistent for them so far has been the Shy, which is really not what you'd expect. I like one of his post-game interviews where he said his coach introduced a new Aatrox build, which allowed him to reconsider the champion, and a lot of that was Gore Drinker and Sterek. So you can see
if you're the old Duskblade Aatrox, those openings are actually a one-shot, but it's just not the case, and he's been putting himself in these very daring situations and making the outplays. And one of the things that has been consistent about the Shy, even when he was in the LPL and being a big quote-unquote like coin flip, he was how strong he was in lane. Every single split, without fail, he'd be top 2, top 3 when it came to goal difference of 14, CSD of 14, and I think that's where we're starting to see him shine once more on picks like the Aatrox, where he's able to play hyper-aggressive in lane, get these advantages, and then turn them into big team fight leads for Weibo as well. And also, I think it should be positive sign for Weibo that they had a game in which their mid was very, very behind, very losing, and they still ended up winning that game. So I think in terms of that, it's going to be difficult. It's just all he needed was one charm. Exactly. Now let's kind of, before we get into the game chat, let's talk a little bit about kind of how important it would be for both of these teams to get in to the quarterfinals and how big this match is. Yeah, absolutely. You can see here Fnatic really clutching out this series against Cloud9. There were early games in this series where, to me, it looked like Cloud9 was going to have the upper hand, but it was in the decisive mid and late game team fights that the Fnatic team was able to win. So there's going to be a lot of really scrappy, chaotic fights against Weibo today, and they're going to need to build off the confidence of the series. And it's fights like this that cast a lot of doubts aside for me for Fnatic, which is Noah having a phenomenal performance on the Aphelios. We've started to see that creep back in more and more. If he can get his hands on this champion, they're going to think he's doing fantastic. But on the opposite side, a lot of this game actually brought more doubts for me for Fnatic. Like looking at guys like Đầu game này sẽ là cặp đấu đầu dễ rơi phiếu Weibo Gaming rồi. Top thì Fnatic là một người từ trên của bên phía Fnatic thì cũng là thi đấu tốt, nhưng mà thật sự là không thể nào sánh được do đối với The Sai. Humanoid cũng như đó là Humanoid dừng lại nhỉ, dừng vào carry ra dốc cũng như Humanoid thì đánh những cái tướng carry mạnh, nhưng mà thật sự ở meta hiện tại phải đánh những cái tướng tank cũng như support trong đồng đội nhiều. Bot thì khó nói rồi, với việc là support là khi đi sang thì kẹp với ai thì chắc chắn là sẽ không có cơ hội được đâu. Đánh luôn không á? Chắc chắn đánh luôn rồi, chuẩn bị 3 pick rồi á. But yeah, we have a banger lined up for us today. A Fnatic versus Weibo. Expectations are, well, I think they're very mixed depending on who you ask. I think that many could sit there and argue that Weibo looked like the favorites. Let's not forget that it's not been the easiest road this tournament for Fnatic, and some of the wins that Weibo have had have looked very, very dominant. So I'm interested to see what these teams have prepared coming into this matchup, but it's do or die, Medic. The winner moves on, the loser will be sent home. Loser out of Worlds contention. I will give you some numbers quickly. Very at Worlds this year, Weibo 50% win rate versus EU teams. Lost to G2, beat Mad Lions. Fnatic 0% win rate versus LPL teams, sadly. So I think we know how this one's going to go. Well, we're jumping into drafts, so let's see what these teams have been cooking up. What will they show us? The Nico and Rumble taken from the side of Fnatic does make a lot of sense when playing up against Yahoo and the Shy. Razork's Jarvan actually being respect banned. Interesting, we heard from him an interview with Lord that he did where he talked about Razork. Jarvan is not something that he's had a lot of success with. Ok, nhưng mà cái lần này Fnatic có cho mình là đội xanh. Có lẽ vì họ là seed 2. Seed 2 của châu Âu sẽ được ưu tiên hơn, đó là seed 4 về phía APL mà thôi. Có cho mình đội xanh, ban cho mình Rumble của The Sai, Nico của Seoul cũng như con Kalexar của vị trí còn Lai. Của mình thì việc là đội đỏ họ phải ban giữ chất tường đó là Saya ở cái meta hiện tại. Một con Javan mà có lẽ là họ không chơi quá nhiều, cũng là cách mà đối phương ưu tiên. Và tiếp tục đó là Maokai mà thôi, thả ra lựa chọn đó là Rakan, Kai'Sa và Orianna. Và chúng ta có thể thấy đó là Orianna trong tay Humanoid. Humanoid là một mẫu người chơi beat thật sự là đánh tốt cũng như rất là PK, nhưng mà rất là dễ bị ganh. Và việc có Orianna trong tay thì cái khả năng sẽ phát huy tối ra con Orianna này. Và Reata thả ra, pick ngay cho mình Reata có khả năng có thể là Daraven cũng như là Aphelios ở đây. Nhưng mà pick cho mình một con Poppy Blind pick ở đây. Poppy đối đầu trên tướng Pháp Sư, thật sự là cái khai con 1-2 của bên phía Weibo mình không tốt thì như thế nào để đối đầu với Pháp Sư cả. Và khi đối phương pick Reata, mình chỉ đơn giản là pick Aphelios mà thôi. Vậy thì Lai sẽ đánh cho mình Draven hay là Zedric? Có lẽ Zedric sẽ là dễ hiểu hơn.
hay là Draven không, tại vì có Poppy rồi rất là dễ băng trụ luôn. Ok, có hoàn toàn có thể là nhường đâu Fnatic support của họ là Chibi mà có phải là Helisan đâu. Có thể ác đấy chứ. Cần một con rừng để có thể gồng gánh được Aphelios cũng như Oriana. Không, pick top trước, chắc chắn là top bắt buộc phải tự chơi, tại vì như nói con Oriana và Aphelios cần dùng rất là nhiều tài nguyên và cần một con rừng mạnh tempo tốt. Norton đây là ưu tiên chọn hàng đầu trong cái tham minh hiện tại. Và đó là Jerry để có kèo đi đường tốt hơn, thi đấu rất là an toàn từ vị trí của Weibo cái bình. Để chỉ có Poppy này hơi vô nghĩa rồi, một con Poppy đánh một đội hình default. Một con Poppy không mang quá nhiều ý nghĩa và khả năng rằng gap sẽ xuất hiện rồi. Cái bài đối phương pick doctor đối với farm tà là win. Một Poppy mà không băng trụ, một Poppy chỉ đơn giản chỉ là một con Poppy nó farm rừng và đánh theo mục tiêu lớn thì thật sự là nói chung là cái việc gọi là farm bảo vệ bot cũng bị đánh theo mục tiêu lớn thì đó là những việc của một con rừng farm nhanh, các kiểu các thứ Javan này nọ đánh nhau mạnh. Poppy thì thật sự là không có điều đó. Mà thật sự đối đầu với chất tướng Kechante, Aphelios, Oriana thì thật sự Poppy thật sự là quá vô dụng rồi. Trừ một Poppy rồi. Bao cho mình là Nautilus thì đã có cho mình là con Jerry là điều dễ hiểu. Sau tiếp theo thì có lẽ sẽ là ban con mình con gì đây? Reo thì chắc chắn nó không cần thiết tại vì đã có Renata rồi. Vậy thì sẽ là ban Threat hay chăng hay là ban Blitzcrank? Cái này thì chất tướng pháp sư của Sahu đã ban đi, đó là con Azir của mình. Rồi với con chất tướng nữa đó là một con Sylas và Sylas có lẽ sẽ ban đi mà thôi. Mặc dù Oriana và cái Kechante Aphelios không sợ cái thật lắm nhưng mà thật sự phải ban. Nếu cái bộ bình thì có lẽ sẽ là ban Blitzcrank. Có cho mình có thể là Nocturne Soraka chẳng hạn. Không, Ivan. Đúng rồi. Châu Âu bắt đầu phải ban Ivan, đối đầu với châu Âu. Còn Ivan của bên phía châu Âu thật sự là quá khó chịu. Bà đang hỏi ở đây còn rất là nhiều chất tướng Nocturne vẫn còn đó. Những chất tướng đối đầu với Renata tốt, các ma Soraka các kiểu vẫn còn. Hoặc đơn giản là đánh một chất tướng tanh mà thôi. Và Càn cũng còn luôn. Sidra của Seoul cũng bị ban đi. Pick top trước hay chăng? Có lẽ là pick mid trước để có thể lựa chọn tốt hơn cho từ sai, đó là con Achok. Cái này pick Achok trước. Có lẽ sẽ pick Achok trước thôi để có thể lựa chọn tốt hơn, đó là một con Sylas chẳng hạn. Thật sự là sát đây rất là tuyệt vời. Ok, pick Achok trước quá hợp lý. Achok của từ sai đối đầu với cái Kente là đó là những cái kèo mà từ sai thường hay sử dụng và có thể tự chơi rất là dễ dàng. Hai top đã được đặt ra, hai cái khen đan khu đường trên chắc chắn sẽ tự chơi rồi. Và câu trả lời đó là bên phía Fnatic sử dụng những chất tướng như thế nào để đối đầu với Renata Poppy đây. Soraka, Nocturne, đó là chất tướng thật sự là phù hợp nhất để đối đầu và vẫn còn đó là Sezoni, quên mất là còn Sezoni này, vậy là Sezoni Soraka không? Sezoni, Blitzcrank, Sezoni Threat, Sezoni Soraka có rất là nhiều luôn. Châu Âu là một khu vực sử dụng Soraka support đã có sử dụng qua. Và Sona, con này cũng không khác Soraka là mấy, nhưng mà thật sự khả năng đây là của nó không tốt bằng Soraka và thật sự là đối phương có thể dễ dàng lên giày thủy ngân. Bạt cũng tốt, thật sự quá khó chịu với những chất tướng mà bên phía Fnatic đang pick ở hiện tại. Bạt, Sezodi và Milo, Zanna, chất tướng pháp sư và đó là Milo, vậy thì đơn giản đối phương thôi. Sylas hay là Thalia. Sau sử dụng Thalia rất ít và thật sự đây là game đấu mà Thalia có thể đánh nhưng mà thật sự là không quá mượt. Có thể sẽ pick Thalia ở đây hay là Sylas. Sylas hay Thalia, đó là câu trả lời phía bên mình. Các bạn là Thalia thì sau đánh hơi ít. Là thật sự là đội hình của bên phía của mình. Nói chung là quyết định của Fnatic đó là bàn Kalista và thả cho mình Renata ra. Một con rất là nhiều đội mạnh ưu tiên hơn đó là con Renata thì hiện tại. Nhưng mà cách mà bên phía Weibo sử dụng Renata đó là Renata Azeri chứ không phải là Renata Afe hay là Renata Draven hoặc là Renata Zinix. Những chất tướng cực kỳ mạnh cũng như khả năng đi đường nhất định. Và họ phải trả giá đó là khi đối phương pick cho mình con Milo và Afe. Chất tướng đi đường cực kỳ mạnh và cái bot của bên phía Weibo chắc chắn sẽ gặp khó rồi. Nhưng mà họ có cho mình là con Poppy của Weibo, không biết có làm nên điều gì đấy hay không. Cái game quan trọng ở đây đó là lên mid và lên bot. Đối phương là Sezoni thì đánh nhau với Poppy là 3 gần như là không thể nào thua được.
Thì trước lẻ 3 thì bên phía của Arena cũng như Affiliate, những cái lane win của bên phía Fnatic phải cẩn thận. Và thật sự là một game đấu 3 pick của bên phía Fnatic gần như đánh giá cao hơn hẳn. Và thật sự là quá lo lắng cho bên phía Weibo của mình với cái đội hình của họ. Họ ưu tiên hơn Copy mà không ai ưu tiên cả, chỉ có Weibo Gaming ở cái này ưu tiên Copy như thế thôi. Renata has a little bit more flexibility, I think, when it comes to joining up with a 5v5, but obviously we'll see if Trimby can match that. Expect a few battles around objectives, but I wouldn't... AD có lẽ sẽ cầm tốc hành hay chăng? Jay thì chắc chắn nó phải cầm thanh tẩy rồi, đối phương là Sezoni cũng như là Milo. Milo rồi cái gì? Có lẽ 2 tốc hành à? Có Sezoni chắc phải cầm thanh tẩy đúng không? Thanh tẩy. Bên này cũng thanh tẩy luôn. Poppy cũng phải cầm thanh tẩy à? Đối phương có cho mình là Silas, sợ rằng đối phương sẽ dùng trích lỏ sở thích với nhau từ rất sớm từ phía Fnatic. Điều đó này để xem vị trí của Weiwei làm thế nào để tác động xuống khu vực đường dưới cũng như khu vực đường giữa. Và cái kèo Affiliate và Milo chắc chắn đây là đánh giá cao hơn chất lượng bên phía đối phương. Đi đường các kiểu các thứ. Nhưng mà cần được rồi tài nguyên. Rồi tài nguyên cũng dễ. Tại vì top của mình là cái TNT không cần đến top. Nhưng mà mid của mình lại là pháp sư, cần ta mid để đến PK, nên thật sự là bên phía Fnatic phải đi được tốt để có thể gọi là hạn chế lượng tài nguyên được dồn. Ví dụ Affiliate, Milo, Arena phải được đi đường tốt đó, để gọi là rừng nó có tham minh đi ra một lên, chứ rừng phải dốc mid về dốc bot nó hơi khó. Ok, khởi động đường dưới với việc là chất tướng thật sự rất là default của hai bên, ai cũng muốn xuống đường dưới đánh nhau cả. Và vị trí của bên phía Fnatic sẽ trên cơ hơn khi đây là một kèo giúp rừng dành cho vị trí của Razok. Và đã kiểm soát được tầm nhìn từ cái vòng rừng của vị trí của Weiwei. Looks like that there is a bit of an issue with Razor. The early game, nothing too exciting. We've never struggled with that in the past, though. Often we find something to say in these sorts of situations. Yeah, we'll find something. But right now, I'm going to speculate what Razor, what his issue is. You could have speculated maybe about his jungle path in the early game. Is he going to look towards a specific lane? I think he spilt water. Yeah. That's my possible. A classic, common pro player fumble. The hands are good, but only in game. You know the sippy cups, it's so funny, like we couldn't trust pros with water bottles anymore, so you can see them next to them, those little sippy cups. They are fantastic, but it's all because of pros. You say that as if we don't often have to only bring sippy cups up to the desk as well. Like, true. A general thing around electronics, maybe you don't want the liquids spilling out all over the place. Fans have been great so far today. Yeah, they really have. KT versus D+ was an absolute banger. Crowd was electric, and a lot are sticking around to sit here and watch. Of course, a lot of LPL fans in the house. LPL fans will travel all over the world to support their teams, no matter where you go. There is always a lot of LPL support. And of course, the Shy on your screen, a huge fan favorite, former world champion. Stayed for EU. I mean, done very well. Through yesterday against G2. Yep. See G2 in action later on today against a BLG. Whether they can bounce back. Fnatic currently hoisting the flag for their European brethren. Oh yeah, and I mean, I love that they talked about it on the desk. It's often Fnatic that's in the worst situation when it comes to the World Championship, right? Like, we as casters know that there's always a drama, the Fnatic drama that happens every year. It's never an easy road for Fnatic at the World Championship. Even before the World Championship, Oscar broke his hand before playoffs happened, right? Always, yeah, the fans are conditioned at this point, and coming into this series, I'm sure that they are numb. You know, they're prepared for whatever may happen. But the Fnatic faithful are strong. They followed them throughout all of the roster changes that have happened this year. It's been a very này 3 team mặc áo trắng, một team cúc rồi, 2 team còn lại không biết thế nào. Mất. Rồi, hình như cái con này hình như có vấn đề thôi. 3 team mặc áo trắng, người bộ mình hình như có mặc áo trắng, người hai cũng mặc áo trắng à. Người mình đứng đầu Fnatic thì thực sự từ 3 pick này thì sự công nhận là hơi quan ngại cho bên phía người bộ mình ấy. One of the best teams in the LPL can challenge anyone. The Shy is popping off. Everything's going incredibly. And then sometimes looks like a team that gets a 10,000 gold lead and loses to G2.
It's very changeable. The stats that I keep being told I have to say by a particular individual. Okay, sure. Is that Weibo is one of the few teams that has a winning record against JDG. Oh, really? Yeah, that just goes to show the disparity of this team. They can have a winning record against JDG throughout the year, yet be the fourth seed. Yeah, be the fourth. If only seed. they can make a final, Betty. JDG is always there. Yeah, it's Weibo is a team that they are inconsistent, right? You never really know what you're going to get from them in a game. But that's also what makes them incredibly exciting to watch, seeing the Shy return to the international stage, this roster. I mean, talking hysterics, like this roster was considered a super team, right? You look at the names on it, it's got a lot of talent. Originally, it's a roster that people had high expectations for. They didn't quite meet those expectations. Yep. And now we'll see if they can deliver. I know that there are a few die-hard fans that believe that they can make the run, they can go all the way. Of course, still a lot of question marks about whether or not they'll be able to do it. Can they join LNG and JDG in the quarterfinals? Of course, reminder that the winners of the 2-2 series are much more likely to go up against the JDG or a Gen G in the quarterfinals. Basically, Biết cái thử gì mà vào game á? Ai biết? Chúng lỗi gì người ta bình thường người ta sẽ thông báo ấy, mà vào game rồi. Did drop that early ward onto Raptors to gain a bit of information as to what Weiwei is up to. They see that he started on Raptors, imagine that he's pathed up towards top. He's going to be doing a full clear. We'll see if he looks for an early gang. Crisp getting that early level 2. Đó thì không chỉ vòng đợi đó là kiểu nói chung là Zeri và Delta sẽ để được á, tại vì đánh với lính Raptor hơn á. Nhưng mà kiểu lượng máu của họ vẫn full á. Rồi Seoul gặp khó với con Oriana của Humanoid rồi. Liên tục là QW và Weiwei đang muốn ganh đường trên á. À không, đơn giản chỉ là vòng mắt bại chim và tiến hành ganh vị trí của Humanoid mà thôi. Đó thì vẫn là đi đường tốt từ phía Weibo Gaming. Quy tốt và đấy là rất là nhiều máu, áp lực đi ganh gần như là không còn nữa rồi và Weiwei đang có tiến hành ra ganh mid. Chắc chắn sẽ mất tốc biến rồi. 1v2 thành công từ vị trí của Humanoid nhưng mà tốc biến đã bị lấy đi và đây là một thế lính khó, bắt buộc Razok phải ra đây để đánh nhau. But Zhao completely missed. Sitting in the fog of war now is Razok. He doesn't get spotted. He's mainly here just to cover Humanoid, to make sure that he can get that push underneath the tower, look for a reset, maybe even TP back into lane. I mean, also because he knows Weiwei path through the top river, he's going to be slower to the scuttle crab. So Weiwei hasn't taken as many camps. Rồi, trừng phạt thành công từ vị trí của Razok và cướp được con blue level 4 rồi. Weiwei làm gì đây? Bot có lợi thế nhưng mà đây level 4 đối đầu level 3. Không có trừng phạt và bên phía Razok vẫn đang muốn ăn cho mình con cua, hơi khó hiểu. Đánh nhau diễn ra ở đây, tốc biến quy thành công nhưng mà đối phương là có thanh tẩy và Crispy gặp khó rồi, chắc chắn nó sẽ bị Odin bởi con lợn của mình. Và Noa xử lý quá tốt. Mọi người xem Noa xử lý foul rồi kìa. What the fuck? Khó cho bên phía Weibo Gaming rồi, Weibo cũng bị ép tốc biến và trừ nặng rồi. Như nói thì cái đội hình của họ nó không quá tốt và cái điểm yếu của Poppy đã được thể hiện. Thật sự là tại sao Poppy không còn nằm trong tay hiện tại. Nó farm rất là chậm và đôi phải ganh thì xong rồi đối phương chỉ có đơn giản là ấn tốc biến. Ganh vào Oriana, đối phương ấn tốc biến và mình sẽ thọt rừng. Quá khó. Cảm ơn dòng máu quỷ rất là cảm ơn bạn. Noa xử lý foul rồi, đúng ác luôn đó. Đánh tay quy các kiểu các thứ. Rồi em xử lý như thế nào? Quy bắn trừng phạt đi ra bên phải một phát, sau có bắn tiếp. Ủa, quá xử lý cả. Các bạn đi ra bên phải một cái thì nó mới có góc quy á. Wow. Mặc dù pha xanh bàn phía Weibo của mình không nên đánh nhưng mà không hiểu sao họ vẫn bốc tốc biến từ vị trí của support, không hiểu sao. Bot họ đang có lợi thế nhưng mà pha thật đâu nặng rồi. Tuần này gần như là hơi khó cho phía Weibo Gaming rồi. Lợi thế của họ đó là con Salat nhưng mà việc cái chất tướng đi đường với Oriana rất là khó để giúp một đội. Oriana tập này không có tốc biến, đơn giản thôi, giữ lính. Đó là điều chất tướng pháp sư cần làm. Giữ lính đi phía trước, quân lính sau sẽ đi phía trước thì đơn giản là dừng backup. Thậm chí không cần dừng backup đâu, tại vì có tao tốc farm.
7 a.m. to watch this series back in Europe. It was against BLG where Fnatic were also able to get a good early game lead, but in the team fights is where they ended. Phải ra chứ, không ra thì sao Bobby mà sao ăn được cua? Bobby trừng phạt ăn cua xong rồi có bị đánh mất một tí xíu máu à? Kiểu phải ra để backup á. Nên chúng ta đúng rồi, đâu tiếc gì đâu, nhưng mà ra được đánh nhau á, ra backup về được rồi. Nhưng mà kiểu cũng lỗ á. Các bạn là cách họ thi đấu thì nó lỗ nặng hơn thôi. Họ bỏ đánh thì họ lỗ nặng, không bỏ đánh thì vẫn lỗ. Có bên phía Weibo cái bình rồi tiếp tục là một vòng rừng hớt bãi rừng và chỉ có thể cam bit từ vị trí Weibo, chỉ có thể ganh bit. Vừa đường trên thì xử lý tốt hơn từ vị trí Ocarinin giúp dừng, nhưng mà bách về trước cũng như giữ được tiền lề. What the fuck, Fnatic đường trên thi đấu nói chung là thật sự là bất ngờ luôn ạ. Cá sấu thi đấu tốt, Rắc cũng thi đấu tốt, không Rắc thì thi đấu hơi lọ. Cây chân tê cũng thi đấu tốt, cá sấu và cây chân tê đó là hai chất tướng mà mọi người phải cẩn thận khi đối đầu với Fnatic. Tôi nói với việc đồng đội đang có quá nhiều lợi thế, bỏ hẳn lính đánh xa luôn, không dùng chiêu để ăn lính đánh xa, tại vì nếu mà dùng chiêu thì sẽ bị đẩy lính. Thật sự là khó từ phía Weibo Gaming rồi. Liệu BLG có làm được hay không? Một năm mà 3 đại diện châu Âu tiến vào vòng sau à? Thật sự là có một cái bảng thông báo, đó là tỷ lệ vào vòng trong của những đại diện châu Âu. Đó là 81% có một đại diện và chỉ có 16% có 2 đại diện mà thôi. Và năm nay thì có cơ hội đó là 3 đại diện khi Fnatic đang thật sự là thi đấu được đánh giá là tốt hơn quá nhiều, level 6 từ vị trí của lợn rồi. Amazing. Sao đấy? Thật sự sao nói là có Poppy này, nó không phải tướng, sao lại biết có Poppy mà không đánh Raven thì đánh làm gì? Poppy mà không băng trụ, Poppy mà không này không kia thì thật sự là quá nhiều ý nghĩa. Chắc chắn người ta sẽ không pick những chất tướng cute, một con support tăng để nhường cái khả năng để đứng dưới cho bên phía Weibo đâu. Quá khó rồi, nhường hẳn con cua 2 cho đối phương lợi thế là quá lớn rồi, tầm này chill đánh sứ giả mà thôi. Tiếp tục là châu đối đầu với Weibo Gaming. Ngày hôm qua thì fan của bên phố Weibo Gaming sau khi phát hiện ra được bốc trúng Fnatic cười vừa cờ luôn. Tại vì bốc trúng được đó là đối thủ yếu nhất từ cái vòng 22 này. Nhưng mà thật sự là thi thêm một ngày hôm nay từ 3 pick cũng như thi đấu từ Weibo Gaming thì thật sự phải sọc một coi đi kiểu quá. Rồi xem bên kia bao nhiêu người xem. Bên này là 130.000 người, bên kia chắc 80.000 người à? 60.000. Ăn sứ giả chill vào bên phía đối phương 4v4 ở đây thì không biết có cơ hội nào cho bên phía Fnatic hay bên phía Weibo hay không, nhưng mà họ có cho mình là Weibo level 6. Tiếp tục là Poppy thể hiện được con sứ giả này nhưng mà không có cho mình trừng phạt. Và tiếp tục là cứu thua giống như ngày hôm nào đấy có trận đấu Poppy và Poppy cũng đã cứu thua. Nhưng mà vẫn cảm thấy không đủ để thắng khi Noah đã có cho mình danh trụ thứ 2. Shit. Họ sử dụng con Poppy khác gì một con Javan đâu. Farm rừng chill và xuống bot. Đó không phải là điều có Poppy làm. Rồi sao tông biến à? Thậm chí là không mất cái giờ từ vị trí của Razok. Something we talked about extensively coming into this tournament was when Razok is playing well, Fnatic is playing well. He is the lifeblood of this team when it comes to early game success. Biết tưởng rằng Weibo Gaming là một đối thủ yếu nhưng mà thật sự liệu có là quá yếu không? Và với việc là Humanoid chắc chắn rồi, lấy đồ chắc chắn là mặt nạ trượng thiên thần dày cooldown rồi. Nó không phải là lấy đồ full xuyên kháng phép nữa. Lấy đồ mà rất là nhiều người sử dụng và thật sự lấy đồ thật sự là kiểu cái biết á. Giữ cho mình tele. Nói phía Fnatic đánh kìa. Chả biết có cơ hội nữa, xong thì ngợp quá. Đánh cái gì đó. Cảm thấy quá ngợp rồi. Xóa lên thôi, xóa lên đối phương AF. Cái chân tê sao mà xóa bên.
Odin ở con cua dưới, đối phương di chuyển bắt đầu chiêu ra rồi, ăn cho mình con cua dưới, cho hẳn con cua luôn. Tầm này cần gì con cua, đánh tà là rồng thuộc về mình rồi. Rồi Crispy bị phát hiện ở đây, vậy thì sách trụ tiếp theo sẽ bị lấy đi mà thôi. Khi Crispy phải vòng một vòng cực kỳ lớn xuống khu vực đường dưới. Oscar đến đi thì không chịu áp lực của tờ sai khi phải dùng tê lệ để giúp đội ăn sứ giả nhưng mà không ăn thành công. Tờ sai vẫn đang gồng gánh nhưng mà tờ sai như thờ đâu rồi. Chắc chắn là thờ đâu rồi. Đối phương dùng rất là nhiều chiếc cuối hồi máu, mình bung đờ ra, bắt đầu có những tình huống vội từ vị trí của tờ sai rồi. Rồi thì cần đợi cho mình cái tele. Bên này thì pha tích đang ép rồng có cho mình là Poppy, vậy thì chắc chắn là sẽ muốn đánh thôi. Và người bị bay đi đó là con lợn, và Odin và ai đây chắc chắn là sẽ vô nghĩa, đối phương có thanh tẩy mà. Thế ăn rồng được mở ra dành cho bên phía Weibo Gaming, nhưng mà đối phương chắc chắn là sẽ bùng chiều ra và ăn rồng nó thôi. Rồng thuộc về phía Fnatic và Poppy chắc chắn sẽ mất tốc biến ở đây. Không, Poppy không mất tốc biến nhưng mà lượng tài nguyên của bên phía Weibo Gaming bỏ ra là quá nhiều, tên cuối của họ gần như đã hết. Cũng như đó là mất rất nhiều máu. Ngộp quá. Shiva. Cũng là không dùng chiêu để ăn lính luôn, farm chiêu ác. Đây à. Có cho mình sứ giả, chẳng biết có sứ giả thả ở đâu luôn. Thả ở mid thì mid đối phương có tele, thả ở bot thì mid đối phương có tele, thả ở top mid đối phương cũng có tele. Người gáp á. Công nhận game này là đang ở gáp, nhưng mà thật sự là tại vì biết copy á, kiểu cái cách mà họ có thể copy hơn họ không hiểu á. Kiểu đối phương Aphelios, pháp sư đường dưới, pháp sư giữa, Poppy, what the fuck. Thậm chí vẫn còn tele từ vị trí của Humanoid, thả sứ giả để cho Seho, nhưng mà thật sự gần như là vô nghĩa rồi, đánh chiêu đợi team 2 sứ giả. Gần như là đội hình quá hoàn hảo rồi, không có áp lực ở cánh. À không, bắt đầu có áp lực ở cánh rồi, Aquality bắt đầu chịu không nổi nhiệt từ vị trí tờ sai rồi. Cánh của bên phía Weibo Gaming là có với chất tướng Sylas cũng như là Atchok, nhưng mà Humanoid đang quá mạnh rồi thì bị tại và một vết 2 ở khu vực đường giữa. Và Noah đang là cái sách trụ thứ 3. Quăng á, thật sự với việc là một pha tích thì cái quăng ở đây sẽ hơi khó. Đội hình của họ gần như là đội hình default của họ rồi, rất là khó để vận hành game đấu này. Đơn giản là cái chante xuống khu vực đường dưới ở pha sứ giả sau, còn DNA đi khu vực đường trên và sẽ đánh một thế trận team fight sứ giả. Team fight gần như là không thể thua được rồi, trừ khi là Weiwei làm một pha rồi được 50 thằng. They can really leverage that momentum to their advantage, and Humanoid demonstrating it there. Completely calm, doesn't panic flash, uses the mobility, procs the phase rush, and walks away out of a dangerous situation. Play still overall even for both sides, both securing 700 gold, but these early kills. Thậm chí về phía Fnatic không muốn ăn sứ giả và đang muốn dồn tài nguyên, đó là cái trụ đầu tiên toàn bản đồ cho bên phía của Noah. Và gần như là chắc chắn điều đó sẽ xảy ra rồi. 18 giây nữa có thể vẫn kịp tham mình back về và ra sứ giả. Oh shit. Một tàu bản đồ thuộc vị trí của Noah, nhưng mà người ăn Milo cũng đã ăn cho mình cái tiền đó rồi. Và Milo đã có cho mình là vương miện Australia. Được quá. Sai thì vẫn đang kem bụi, vẫn đang chơi đùa với Orlandi rất là khó lấy hit ở thời điểm hiện tại, nhưng mà gần như cái việc này gần như là vô nghĩa rồi. Quá vô nghĩa. Oriana back về chạy xuống khu vực đường dưới, Aphelios back về chạy ra khu vực mid, bỏ sứ giả ở timing này. Hóa bên phía Fnatic đánh này thì bị Weibo đánh xong lại, chuẩn bị cho mình là con rồng thứ 3 mà thôi. Thậm chí là Noah ở đây bắt đầu hướng tới cái vùng kiếm chứ không phải là cung phong linh như bình thường. Và với việc là lợi thế đang là quá lớn. Mọi người xem Noah sử dụng súng gì trong cái pha team fight nhé. Súng tím thì không đánh. Tầm này thì lợi thế là quá lớn rồi, súng gì cũng thắng mà thôi, chỉ đơn giản là không phải súng tím là được. Súng tím thì nó hơi trộn.
Ok, súng tím một phút mình đã bắt đầu gọi là loại bỏ đi cái súng tím của mình rồi. 1 phút 07 nữa. Có tele đằng sau thì chưa sai bên phía Weibo đang ra dấu hiệu đánh rồi, đang ra dấu hiệu đánh. Cái thằng tele mất tele rồi, what the fuck, tele đằng sau và người gặp nguy hiểm ở đây là ai? Chắc chắn là Humanoid, thì Humanoid chắc chắn là sẽ chết rồi. Humanoid chạy đấy không? Humanoid có tóc pha, Humanoid chắc chắn là sẽ chết rồi. Humanoid tốc biến, Humanoid gặp tóc pha nhưng mà bị CC rất tiếp là Q3 thành công và Humanoid 100% sẽ phải chết trước ngưỡng rồng này, chết sớm đi, chết sớm để ra rồng ông ơi. Áp lực của The Sai là có Oscar thì bắt buộc phải tele lên để phòng thủ cái trụ đường trên, phòng thủ đường trên hơi vô nghĩa, không hiểu sao lại phòng thủ cái trụ này trừ đi là mình sẽ đánh rồng thành công. Tele lên hơi khó hiểu. Nhưng mà cũng có một phần đó là nếu mà tele lên thì đồng đội phải đánh phòng thủ, nhưng mà đồng đội lại đứng ở trước trụ người hai trên người. Pha macro hơi lỗi từ vị trí của Fnatic và người trả thù lời đó là Humanoid mất cho mình thế rồi. Oriana mà chết thì mất tốc biến các kiểu sẽ là mất áp lực từ vị trí của Oriana và cơ hội mở ra khi đây là con rồng mà bên phía Weibo có thể đánh. Và mọi người xem đây mọi người xem rồng ra, nhìn xuống xem 50 stack ở đâu, 37 ba mấy stack súng đỏ cũng như ba mấy stack súng xanh đấy mọi người nhìn đấy, mọi người nhìn xuống của nó này. Chắc chắn là để clip của này sẽ không dùng quy đâu, tại vì súng này đang rất là mạnh, chắc chắn nó không dùng quy đâu, người ta không dùng quy đâu đấy, thấy không, làm gì có chuyện dùng quy. Quy 3 tốc biến, em được 2 tốc biến nhưng mà Okazidin hơi trôn rồi, tiếp tục là trôn từ bên phía Fnatic, làm gì vội dữ vậy. Ôi. Rồi The Sai mất tốc biến và The Sai bị tóm lại bên phía Weibo cái mình rớt được con Baron hay rớt được con rồng hay không? Chắc chắn là không, 8.000 máu làm sao rớt được Baron. Bên phía đối phương lao tới bên phía Weibo cái mình chắc chắn là vỡ trận rồi. Lai không còn spell và cơ hội giao tranh gần như là không có. Bên phía Weibo muốn đánh, amazing. Thật sự là amazing để muốn đánh. Thật sự luôn á. Thật sự á. Ra dốc sắp hồi R rồi, R ra sẽ đã cười chết rồi. Rồi rồng thành công thì vì ra dốc. Nhưng mà bên này Milo thì bị Milo bị chết luôn á, what the fuck? Milo bị sâu bắn vào nhưng mà thật sự Noa đang ở đây với các thằng binh số của mình, Lai bị tóm lại và Lai phải chết. Vậy thì ai cứu ba người ở dưới đây? Đổi qua cho mình là Thăng Hoa Lân không stack, what the fuck? Thằng binh súng cực kỳ đẹp vị trí của Noa. Thăng Hoa Lân không stack súng đỏ nhưng mà Noa di chuyển thì như hơi chill rồi. Đáng lẽ phải bọc quá, đi bọc. Nhưng không sao, thật sự là lợi thế là quá lớn rồi. Nhưng mà thật sự có một điểm trừ đó là 3 mạng dành cho Sehu sau 2 phút diễn ra. Liệu có một điều mà Sehu có thể gánh được hay không? Chắc chắn là không rồi. Nhìn con Afe chơi game kìa, gần như là quá hoàn hảo. Sử dụng hết súng của mình thì tiếp sau đó là không stack súng đỏ và Thăng Hoa Lân. What the fuck, cái thằng mình súng vừa rồi gần như là vô địch ấy. Các bạn họ thắng nên họ dễ setup súng. Thua thì hơi khó setup súng hơn. With great utility, and as you highlighted, Medic, a really good ultimate from Weiwei protects the backline. Knocks them all away, leaving Oscar in and isolated. But then Fnatic find a great trade back, getting that pick onto the Shy, turning it into a 4 versus 4. And while Trimby does lose his life initially, Weibo end up split up. 3 members run south, and then Razork. This man is on fire in game 1. And importantly, as you mentioned in the replay, Oscar Rinin made that happen. No cleanse, no flash on light. So when he dashed away, when he was separated, Fnatic could strike. The entire team working. 3 rồng và lợi thế là quá lớn cho Fnatic, nhưng mà cánh của họ đang thua thiệt quá nhiều khi mid và top vừa chết rất là nhiều trong pha vừa rồi. Okazidin phải cẩn thận hơn. Tầm này lợi thế là quá lớn rồi, đừng trôn nữa. Noa thì đang bách về, có lẽ sẽ mua cho mình một cái đồng hồ mà thôi. Không, tiếp tục là chí mạng. Struggled, and Weibo are just so good at pulling teams into the chaos, at finding flanks, at finding skirmishes. That's exactly what they're looking for here. Rồi bên phía Fnatic rồi, bên phía Weibo bên mình rồi, tầm này Noa có lẽ sẽ là đợi súng và ép Baron, nhưng mà Weibo đang có một tình trạng đó là ép Humanoid ở đây gặp nguy hiểm rồi, chắc chắn là gặp nguy hiểm rồi, nhưng mà backup có Sehu tele tới thì sẽ rất là nguy hiểm cho bên phía Fnatic và Razork ở đây mất quá nhiều máu.
Nhưng mà mở vào tờ sai không có tốc biến và không RE né được cái R, nhưng mà Q1 tốt chúng ta không, Q2 không đủ tốt rồi. R được vị trí của Na không R được, và quay gặp khó, quay có lẽ sẽ mất tốc biến mà thôi. Được quá. Ép Baron khi quay không có tốc biến, what the fuck, chơi game. Không, nhưng mà không ép Baron, súng như cứt ép Baron làm gì. Thì đang mất timing súng rồi, súng xanh tầm này 50 stack, tầm này làm gì đây? Rồng là 1 phút rưỡi nữa, đánh tà là súng xanh sẽ mất hết. Tầm này nên làm gì nhỉ? Tầm này nên là không có súng xanh thì teamfight làm sao hơi khó. Tầm này thì nếu mà bình thường là có AFE thì làm gì? Đều được đội farm không farm à? Chứ dùng súng đỏ để farm à? Dùng súng đỏ để farm, tầm 20 stack chắc là đủ. 3 quê lính. Đâu, theo tầm này AFE làm gì? Tầm này timing súng nó hơi fail một xíu, tại vì timing súng quá đẹp ở cái timing mà 1 phút nữa mới rồng, cần tiết kiệm. Đó là timing này sẽ là dùng súng đỏ đánh từ già để farm, để setup súng sau, nhưng mà không, đang muốn hướng tới đó là cái trụ 2 ở khu vực đường dưới, khu vực nói có tele. Bắn trụ không dùng quy à? Bắn trụ không dùng quy không? Đấy, mọi người thấy người ta không dùng quy luôn nhá, người ta không dùng có dùng quy à? Đấy, 4 BD back về, tầm này ra để định mid mất súng, back về lấy timing súng cực kỳ đẹp, 30 súng xanh cũng như 30 súng đỏ, cộng với đó là súng đỏ gần hết, súng xanh sẽ đổi qua Thong Hoa Luân. Má cái timing súng của người ta kìa, vô địch kìa. Tính ra người chơi AFE, nói chung là con AFE phải setup súng á, phải có cái gọi là setup súng. Mà với việc bọn họ đang thắng nên cái setup súng của họ rất là dễ. Đó là một chuyện. Và thứ hai đó là bạn phải biết đó, nói chung là con AFE là cái súng nào mạnh á. Sao hổ ở đây bị tóm lại nhưng mà có lẽ không sao đâu. Có sao bật quy lên bắn rồi, và sao sao mà chơi game. Nhìn nó chơi game kìa, nó lao lên wow. Noah is saying that there's no room on the arc for Yu Zhao, who he sends him straight to the fountain. They're setting up for the dragon. I think Noah's just doing it solo while the rest of Fnatic stare down Weibo. Rồi nó qua với cái súng xanh với cái súng đỏ của con AFE như là rồi á. Nói chung con AFE mà kiểu nó chỉ có 2 súng đấy thôi thì gần như là có tướng lỗi game á. Nhưng mà phải đổi qua Thong Hoa Luân, xong rồi đổi qua súng cộng tầm đánh, xong rồi đổi qua súng làm chậm. Kiểu 3 súng đấy nó rất là khó xài á, cũng rất là yếu. Ok, timing này là timing gì? Đó là timing Thong Hoa Luân súng đỏ 10 stack hay chăng? À không, súng đỏ như xài hết rồi. Vậy sẽ chỉ là đơn giản là một timing súng không có súng đỏ để stack Thong Hoa Luân, nhưng mà có thể vẫn để ép Baron vào thôi khi 3 đồ đã là có. Ngồi nhà AFE chơi game là một bình nó lao lên rồi, một bình nữa. Cứ thả độ vào 5 độ vào nó thôi. Ba đồ từ vị trí của Noah, nhưng mà Noah không có tốc biến, cần phải đánh chậm lại thì Fnatic cần phải tìm ra những người mở vị trí của Xiaohu, vị trí của Tờ Sai cũng như vị trí của Weibo phải được tìm ra, nếu mà không thì hơi khó. Elliot này chắc chắn là sẽ phải bị để ý trong game sau, thật sự là quá kinh khủng rồi. Một game đối đầu với vị trí của Barren thua mọi mặt đường, nhưng mà vẫn là Noah gồng gánh cái game đầu đó. Nói chung sòng đấu qua Fnatic là thật sự là một đội mạnh, thật sự luôn á. Top của họ thi đấu tốt, mid của họ thi đấu chất tướng các kiểu đi đường rất tốt, nhưng mà thật sự là nó hơi chill. Nhưng mà với vòng đấu này thì thật sự cái độ chill đấy nó sẽ giảm bớt rất là nhiều. Tại vì đội mạnh quá. Thằng mid nó rất là dễ bị ganh á, thằng mid là kiểu đi đường tốt nhưng mà nó dễ bị ganh á. Nó giống khác gì thằng Vinh đâu. Điều tài ở đây bị đờ lại và bị bất ngờ, tự nhiên ra Weibo bung đờ ra và bị kéo về. Weibo không có tốc biến, có tốc biến chạy được tự nhiên Weibo, nhưng mà thật sự là tiếp tục là timing súng quá khủng bố từ vị trí của Lai. Ăn hoa chứ, nhầm. Rồi, timing này thì đánh cái gì nữa? Nhìn nó chơi game à? Một mình nó dí 4 thằng bên kia. Weibo ở đây bị tóm lại và Weibo nằm xuống rồi. Lai ở đây cũng đã bị mất tốc biến, và bên này ok đi tóm được giờ sai, nhưng mà sai có cho mình là E cũng như tốc biến vẫn sẽ áp. Chạy được không? Không, chạy. Rồi, lại chôn.
Q3 tốc biến thì không tốc biến. Những cái súng khủng bố kìa, sao đánh? 25 minutes in Fnatic have Kemsol. They have what's going to be a 5,000 gold lead. They have a massive lead in terms of inventories, and now they have the Baron as well. It's hope beyond hope here for EU. Nhìn loa đổi ra súng đỏ phát rồi, không bên kia chỉ có chạy hết thôi. Tôi đánh sao lại? Nhìn súng của nó kìa. Hai súng đều 5 base select. To know who to focus. This front line of Oscarinin is just soaking up so much damage. They think that they've caught Humanoid, but then Razzle turns his attention to light. Oscarinin zones 3 on the bot side, while Fnatic can just chase down whoever they want. And it's just a one-sided affair. Noah is untouched, and he is lethal. Fnatic, 3 kills, 2 rather, my apologies. Fnatic with the Baron, and Fnatic looking to secure game 1. What has been one of the most convincing games here at Worlds. The shockwave once again from Nuno, of course, to shy back. He has to pop the world ender, but those wings only carrying you. Thủ môn này là một ngày thi đấu quá tốt rồi. 1v2 không vào được giữa, không chết và xử lý được Wei lính. Thật sự là điều dễ dàng, điều rất là bình thường, tại vì cái ban pick của bên phía Fnatic đang làm quá tốt rồi. Không có chất tướng nào bị chệch đi được. Kiểu không ai đánh bị chất tướng bị sai ấy. Để thì cơ hội nào cho bên phía Weibo Gaming có thể đánh đây. Chả thấy có gì cơ hội tầm nữa rồi. Mà không sao, game sau thì sẽ không có Poppy. Game sau thì sẽ có một là Oriana hay là Asia đối đầu với Oriana, hoặc là Syndra đối đầu với Oriana của Seohu. Syndra Vi chẳng hạn. Muốn E tốc biến tới vị trí của Seohu, nhưng mà đối phương chắc chắn là đoán được và Seohu phải bắt buộc phải bắt tốc biến để chạy về. Tốt KDD ở đây thì tóm được tờ sai, ok thì đang đấm tờ sai có tốc biến chạy đi, nhưng mà có lẽ sẽ phải làm số mà thôi. Vì 3 tốc biến vị trí của Lai có lẽ sẽ không. Nhìn Noa thế kia kìa, nhìn Noa kìa, wow. Thật sự là thất tướng bot không bằng, và thất tướng rừng làm thất tướng nó không quá nhiều ý nghĩa. One game between you and being knocked out of Worlds. One game between you and your fans ripping off their shirts, crying in whatever room they're sitting in. One game between the Shy and being eliminated from Worlds 2023. We're going to hand it over to the analyst desk to break down what was a banger game 1. I hope you're in a better mood now if you're watching from Europe, because out of the bingo card in terms of watching a clean performance for Fnatic versus Weibo, I don't think anyone thought it would be clean regardless, but I definitely didn't think that it would be this clean from Fnatic. Have we learned nothing? Final day Fnatic, backs against the wall, 2017, 18, Listen, 19. I'm going to apply the KT strat here, and I am not getting excited, but you guys can. All right. I wouldn't say excited, but I do think that Fnatic, all the credit to them, they have a very good read in the draft, they have a very clear game plan that they then execute, and they give zero opportunity to Weibo to come back. Let's talk about this draft, though, because, I mean, a bit of a draft gap. Yeah, I mean, this was such a good draft from Fnatic. And, I mean, we were chatting about it backstage. As soon as the Renata came through, they were like, hang on a second, we haven't committed to any sort of dive. We haven't committed to anything that this Renata can actually play into. Let's play for a bunch of these non-committal engages that can set us up. Things like the Sejuani ult, things where we can bring in the Milios, we can support this Aphelios playing hyper-aggressive and not get punished because the Renata's already picked. Yeah, I love how they picked such a strong team-fighting comp that could still engage.
right? If they wanted to, the Kasate and Sejuani could still go in, but it's not like they needed to dive to succeed. So they were able to play the game out with so much patience, and then partially because of the first blood and the way Razor played, they won 2 out of 3 lanes, so they also had control of every Drake. And I think the Weibo comp also, the moment you fall And behind, draft what them does this, out. how do you win with this comp? There is no go button, there's no hard Rồi engage. đấy kiểu fan Weibo á. Xong rồi trước kiểu Weibo bốc Fnatic cười ác luôn. Weibo cái mình ngày hôm qua bốc được Fnatic á, cười đúng ác luôn. Engagers are so good in this comp. The moment you're not first to an objective, it does nothing. And I think you could kind of see how well aware Fnatic were of potential turnarounds Weibo had. My biggest worry for them was like you get the Sejuani ult, they immediately start to chase, and suddenly Renata ult comes across everyone and the fight turns around. That's not what we got though, and I think you could see that a lot in Noah specifically, because I think Noah was always aware of, hey, I'm going to Gale Force backwards, I'm actually going to buy space for myself, and he was the one that my eyes are focused on. He picks up the early kill in this engage here, and from that starts Cole, gets the kill. He's off to a phenomenal start thanks to Razor. And Raz, I was so impressed by this man. Sejuani often kind of feels like it stands or falls by how are your ultimates mid to late game. And he didn't actually Mà có nhận là sự là Fnatic không biết là do đối thủ yếu hay là họ thật sự đã vào form hay là như thế nào, họ có những chất tướng tủ. Nhưng mà thật sự là chất tướng gọi là hầu hết đều là chất tướng tủ bên phía Fnatic, và thật sự công nhận là Weibo là một đội yếu. Họ thi đấu khác gì những đội mạnh đâu. Xử lý team fight, xử lý sứ giả, dùng các kiểu đi lên thật sự là mapping rồi. Nó không có quá, thật sự là mapping. Cả mọi thứ đều mapping nhá. Các bạn là Humanoid là người dụng chất tướng pháp sư rất là tốt, đi đường rất là tốt. Nhưng mà xong rồi affiliate của Noah thì mọi người thấy thì khỏi nói rồi. Rừng thì thật sự Sentinel là copy là một kèo dễ khi mid đã 1v2 và thật sự thế trận mở ra rừng. Nó gần như là nó quá hoàn hảo rồi. Và chỉ cần đánh tà là win. Chơi đi 7 phút level 7, level 6. Số bot phát, bot có lợi thế, trường hóa các sứ giả. Ăn sứ giả rồi thả sứ giả cho AD. AD trụ đầu tiên. À đâu, sứ giả thuộc về đối phương tại vì Poppy cũng không ảnh hưởng thế của họ đâu. Do Weibo Gaming mặc áo trắng á. G2 mặc áo trắng đúng nhỉ? Hình như Weibo bây giờ G mặc áo trắng không? You mentioned Noah, and every second counts, and thanks to the reliable Cisco network, Noah takes the game into his hands, flashes over the wall to kill Xiaohu and secure the Chemtech Soul, which On affiliate 3 chứ đúng không? Not on affiliate, what the fuck? Sao cái tỷ số kỳ vậy? Noah chơi 2 game affiliate và thực sự là phải dùng từ khủng bố để đọc thôi. 2 game đều gánh vừa là gánh kiểu gánh nặng luôn đấy. 1v9 đúng không à? Một game thì đi, nói chung 2 game đi lên đều ghê. Game này thì đi lên không được, nhưng mà kiểu đối phương fit á, fit được pha cua 1. One game away from the quarterfinals when you look at Fnatic, and I think they look very poised. We're going to get the side selection in just a second. I'm going to wager that it's going to be Weibo on blue. So I want you to do a little exercise about, what you think Weibo should change. Well, that's the big question mark for me, is actually for Chris. So when I look at Renata, right, I feel like this is Nhìn mặt này 2 căng lắm rồi. Weibo Gaming chọn cho mình là đội xanh, AD mặt cũng căng rồi, khó rồi. Khó. Đây là phiên dịch rừng. Phân tích viên đằng sau. Huấn luyện viên đang ngồi ở cái máy tính phân tích cái này cái kia. Thật sự đầu tiên đó là xử lý con Oriana này và con Afe, cũng như đó là không có Poppy trong game đấu sau. Top là thi đấu tốt, mid thì cần có những chất tướng pháp sư cho Xiaohu hơn, đẩy Wei qua phase 2, cấm đi affiliate, hoặc là đơn giản là dùng chất tướng các affiliate nặng. Một là đánh với affiliate thì có rất là nhiều chất tướng. Ban đi cũng được, ban thì nó sẽ an toàn hơn. Ban affiliate sử dụng pháp sư tới đầu với Oriana, không pick Poppy, rất là dễ thôi. Point is not to get too much in your own head, because you had a sovereign game 1 performance where you've been given a couple of gifts in the draft as well, but Maurits, they should be confident in their own ability that they can circumvent even if it gets more difficult. Now that they find themselves on the red side, also may I say, Oscar had
a good game, and that's good for that Đang nói guy chuyện versus về the việc Shy. giao tiếp với nhau về việc xử lý con affiliate. The biggest issue for him was just that when he made a great play, half the time his team wasn't ready, right? They were like, no, there's no way he misses that Q, or he hits the Q3 rather. And being able to stay in isolation against an Aatrox and just don't die. Trong game vừa phân tích ác. Thật sự đánh cược kiểu đánh đối phương ngợp luôn đó, thật sự quá mất phong độ. When it comes to the draft specifically, Noah, because I think Noah, as mentioned, was the biggest difference in how he looks, and particularly in front of his home crowd, I think that he's getting more and more emboldened. He is also a player that's very notoriously outspoken, and I don't think he's getting a Phalios again. Yeah, I'll also say one final little bit of EU hopium. Last 3 years, the LPL has sent 4 teams to World Championship. Never have all 4 of those teams made it to the top 8. So if it doesn't happen now, surely it'll happen in the G2 series. It's just one of these LPL teams always seems to fall short at the World Championship, right? Yes, is it I don't know. I'm not going to say anything. I'm just really happy that Fnatic was able to have such a convincing game one. Hold! Hold! We're going to hold indeed because we're going to go to a quick break. But when we come back, Weibo is with their backs against the wall. Maybe for the last time this World Championship, they have to make the reverse sweep happen versus Fnatic if they want to stay in it. And Fnatic, they are looking poised. Thì good fight chắc chắn rồi, là 4 Sezoni. Who steps forward, he's knocked back, tries to abscond the ducked away, but the permafrost, the shockwave brings him back, even through the flash. Noah chơi game gần như là không nói gì luôn. Vô solo kill cũng không nói gì luôn. Chơi game, cái AD nó là thế mà. Nói nhiều làm gì đúng không? Có mỗi AD TMT nói hơi nhiều. Red Bull gives you wings. Bringing in a new roommate to save money, is that the plan? Say hi to Glenn from work. Yeah, I think I have a much better plan. We switched to my plan from Verizon. That is a good plan. Glenn? Get my plan starting at just $25 when you bring your own phones. Plus, save when you add perks like the Disney Bundle. It's your Verizon. Weibo thua giống kiểu cái hình như áo trắng à? Dữ vậy. Affiliate. Các bản là Saya với cây sao bị ban đi hết rồi á. Các bản cái Saya thì bị ban, auto ban. Cây sao thì sợ tam ken các kiểu các thứ nên Affiliate bắt đầu nổi lên. Và thật sự meta nó thay đổi đi sành sạch. Người ta không có training con Affiliate nhiều á.
Ở bên level 5 có nhiều bạn không á? Có nhiều mà. Mình đánh rank thì cũng nhiều bạn, xong rồi đánh giải cũng nhiều bạn hay gì đấy. Nói chung là tập bạn gặp nhau rank nhiều, hài là bạn này. 2023, where we are in the final elimination day of the Swiss stage. Fnatic just had a convincing victory in game 1. Weibo looking to bounce back in game 2. Have elected the blue side. They have a 100% win rate on it across the course of Worlds. So did Fnatic, so I guess we should have just expected. You okay, mate? I can't tell if I'm on camera. You're on camera right now. Hello. We're going to jump into the draft in a second. Ok, Weibo Gaming ở đội xanh ban đi Asia và Javan và chắc chắn 100% là họ sẽ hướng tới con Orianna rồi. Nhưng mà vẫn còn đó là humanoid với chất tướng Syndra của mình, chắc chắn bên Fnatic sẽ không ban cho mình là Orianna đâu. Và đơn giản chỉ là đổi Saya, họ đang đắn đo đó là ban Saya hay không. Trước hết có lẽ phải bán Maokai đã. Không, bàn Rumble, Maokai, Saya và Orianna, ba chất tướng cực kỳ hot ở thì hiện tại vẫn còn đó. Và để xem về phía Weibo Gaming thì như thế nào, ban con gì sót thứ 3 đây. Tiếp tục là một chất tướng Counter Orianna nữa hay chăng? Lee Sin? Chả biết nữa. Nói chung là AD support và mid đó là điều cái Gaming còn làm, đẩy rừng qua phase 2. Và Saya đấy body để họ chắc chắn 100% là có cho mình là Orianna. Và vì Fnatic chắc chắn là sẽ đổi Maokai rồi. Nhưng mà vẫn còn Maokai á? Còn Maokai à? Còn Maokai thì chỉ ngoài đó là sẽ có Orianna khó đấy. Thì Fnatic làm gì đây? Có cho mình Ivan đối đầu Maokai rất tốt, nhưng mà phải đánh Chitana. Humanoid thì thật sự là lâu rồi không đánh Chitana. Humanoid đánh Chitana được nhưng mà lâu rồi không đánh. Liệu có tự tin không? Và Bondi Orianna thả Maokai rồi, vậy sẽ là tự tin đánh Chitana ở đây rồi. Thả Maokai ra và chắc chắn là sử dụng Ivan ở đây. Pick cho mình là con Maokai chắc chắn rồi. Ở cái meta này cũng ưu tiên Maokai hơn mà thôi. Và chắc chắn là sẽ có một con đó là Ivan ở đây hay không. Kalista Reata được thả ra. Nhưng mà hơi khó pick rồi. Pick Kalista ở đây thì đủ slot. Kiểu không đủ slot á. Kiểu cái ba lô của mình full rồi, mình không đủ slot xếp. Mình pick cái gì đây? Reata, Chitana, Ivan. Kalista của vị trí gần Noah đang rất tự tin. Có lẽ sẽ không đánh Ivan hay sao? Ivan mà không có Chitana thì chắc là trừ, tại vì Ivan và Chitana buộc phải pick cùng nhau. Có lẽ sẽ là AD, top và support mà thôi. AD top support đó là cái phase 1 vị trí của Fnatic, nó sẽ hợp lý hơn nhất. Và ở slot này, con gì đây? Support, nô tất là đây là support để slot 3 là vị trí của top. Nhưng mà pick Keshante sớm như thế này thì đối phương hoàn toàn có thể là pick dây xe G1. What the fuck? Không, nhưng mà đối phương vẫn ưu tiên con Data hơn. Đà thì pick Data, các bạn đã được nhả các Data từ đối phương. Data được pick ở đây, Aphelios hay là còn là Aphelios thôi. Này thì sử dụng Draven rất là ít. Ok, vậy thì lựa chọn Keshante sẽ là hợp lý. Tại vì đối phương không pick luôn dây xe cũng như là Chitana kết hợp với top của One, mà đó là nhường slot cho Data cũng như Afe. Fnatic pick kiểu gì đây? Đối đầu với Blitzcrank, Pi. Đây là tướng thứ hai để dùng để đối đầu với đối phương, và đó là tiến qua phase 2 từ vị trí của support của họ. Pick cho mình một con Syndra trước, một chất tướng tiếp tục là pháp sư duy nhất, pháp sư mạnh duy nhất còn lại ở trong cái pick này. Orianna và Asia đã bị ban đi. Và ban gì đây? Có lẽ chỉ đơn giản là ban Chitana mà thôi. Hay là ban G1? Ban gì đây? Có lẽ là ban G1. G1 để ngăn chặn đối phương G1 dây xe và Chitana sẽ là điều cần thiết. Bobby của The Sai bị ban đi á, what the fuck? Nếu cái bờ bình thì có lẽ chỉ đơn giản là ban rừng hoặc là support mà thôi. Ban đi nào tí đất, tại vì đồng đội nó không có nhiều khả năng đỡ kéo. Và tích ban gì đây? Thật sự phải ban G1 á, G1 DC, G1 Chitana thật sự là một cái chất tướng hơi khó chơi dành cho phía Fnatic. Rồi Waka đi là một cái thi đấu tốt, nhưng mà thật sự cái kèo đấu này tiếp tục là ban dành cho vị trí của Xiaohu, đó là con Akali đối với Syndra. Akali là thật sự không cần thiết phải ban, tại vì đây là một con Akali Maokai và pháp sư đường dưới, hoàn toàn có thể counter bằng những chất tướng như kiểu là Lee Sin hoặc là Vi.
thậm chí là Kindred. Việc là G1 được thả ra bên phía Weibo Gaming hầu hết 100% nó sẽ là G1 rồi. Hay là muốn đánh kiểu Sylas, ba cho mình là Vi hợp lý. Đánh kiểu Sylas cũng được. Và Lee Sin được pick ở đây thì G1 là JC, chắc chắn là G1 JC hay là con Chitana đây. Dừng support rất là hợp lý. Dừng là cần để xem đối phương tempo mạnh hay không để pick late hoặc là pick tempo mạnh. Cho mình con Real Flexible đang có những giao tiếp từ vị trí của Chibi. Có lẽ là đối phương pick con này pick con kia thì tao sẽ đánh Soraka chẳng hạn. Cái ra Soraka như Hilisang đã từng làm, và không Thalia một chất tướng pháp sư. Vậy tiếp tục là Achok hay chăng? Thalia thì còn top AD và top tự chơi. Thalia đã được pick, vậy top sẽ là một con top tự Achok tiếp hay chăng? Achok không? Đừng đối phương Achok không mà sao lại Gna Tham đấy. Đừng Tham dữ rồi. Achok tự chơi. Con Gna này hơi khó tự chơi, nói thật đấy. Nhất là đối đầu với Kensante, nó không phải đối đầu với cá sấu. Thật sự là hơi khó để tự chơi. Ba pick là quá lời rồi. Maokai, Data, Felix, Thalia cần rất là nhiều farm. Sao lại pick rồi, Norton này chăng? Ivan cũng được, Norton cũng được, Shiba. Đeo rừng. Talked about that flexibility for the round. Instead, Lee Sin locked in. Okay, this is a big confidence play from Razork. He's saying, you know what? I believe in our mid jungle. Humanoid, I trust you. I think together we can win this. And you look at the damage difference. Thalia đối đầu với Bosira, một chức tướng nữa pháp sư, nhưng mà thật sự con Thalia này là hầu hết để đối đầu với Asia, đối đầu với Orina, đối đầu với Sinda đều là những kèo cực kỳ khó. Nhưng mà việc của Sao không biết là sẽ xử lý như thế nào. Nó không, vì một game đấu mà vị trí trước của Cap á, Cap hay là ai đấy đối đầu với Soulmaker hay là đối đầu với SNG, đánh con Thalia đối đầu với Akali của Chovy, nó đánh để đường. Trong khi cái kèo Thalia đối đầu với Akali là phải đóng băng lính. Đánh cứ đẩy đường xong rồi đánh nhau thua hoài không? Cay thật. Cái đánh bị sai chất tướng ấy. Cái kèo Thalia đối đầu với Akali là phải đóng băng lính. Mà chết phải qua cái kèo này thật sự là hơi khó. Để xem vị trí của Seo xử lý kiểu gì, bảng ngọc như thế nào và lối lên đồ như thế nào. The deciding factor in game 3 as well. If you lose game 2, even a best of 5, if you lose game 3, often things can start to turn, the tides can start to turn, and Weibo. Rồi phía Weibo Gaming đội hình gì mà tham dữ đấy. Felix, Data là cái lượng tài nguyên xuống vào đường dưới nó phải dồn rất là nhiều. Maokai và Thalia thì mid từng gọi là cực kỳ farm và tempo nó rất là yếu, mặc dù là farm nhanh để đường nhưng mà thật sự đối đầu với top là có pick nạ. Để xem bên phía Weibo Gaming vận hành cái game đấu này như thế nào. Họ đánh thì để thua một cặp trận đầu tiên nhưng mà thật sự là họ đánh vẫn giữ vững cái này cái kia của họ. Nhưng mà một game đấu thì 3 pick của họ thì thật sự là hơi khó để triển khai. Có lẽ là một game đấu đánh nhanh mà thôi. Represent on the Rift as well. You can log into your Riot account and watch Worlds 2023 on lollysports.com to earn exclusive drops like emotes and icons. Always nice. Được cái tăng tốc pha từ vị trí của Xiaohu và đó là nhẫn Doran từ vị trí của Xiaohu tới đầu với Cinderella. Thật sự Humanoid là cái kèo đấu này nó quá là quen thuộc rồi. Humanoid thật sự là người chơi gần như là tốt, người trong đi được giữa tốt nhất từ bên phía châu Âu rồi. Ở trận chung kết đối đầu với Cap thì thật sự là bên vị trí của G2 nó kéo quá nhiều người qua mà thôi. Và với việc là Humanoid thì rất là dễ bị tác động. Nói chung là đối phương có lợi thế, đối phương ra canh là chết kiểu thế. Đó là những cái lỗi mà Humanoid mắc phải, chứ thật sự là cái khả năng đi được của Humanoid thật sự là quá tốt rồi. Nhưng mà đừng có kiểu gọi là lam ngọc khởi đầu với bình máu 15,5 là được. But it looks like Weiwei will start on the top side. Razor will look to do the same. I can't quite see, given his icon, if a ward was dropped. It doesn't look like it based on the cooldowns of the wards on Weibo that any more than this initial blue ward. Xẻo phóng hẳn sai là hạt lái. Either side as to where the enemy jungler is starting for now. Razor just doing his top side camps. Wonder if he'll look
towards top lane, always a possibility, that level 3. Wei matching though, he'll be going down towards the wolf, so his path kind of leads him away from top. Actually, it looks like Razork might skip out on his Krugs and just go down towards the bottom lane with his positioning. I mean, he needs to play towards this lane, right? You can see they've already got Được, cái cách xa và reo đầu game nó rất là khó để hit, chỉ có thể gửi kinh nghiệm mà thôi. Started with the Raptors, went to blue. Razork thì cũng vòng rừng đó là ăn sớm cho mình bệnh bãi quá ấy, tại vì bot và mid đối phương đều đẩy được. It's a fast clear, right? And the goal is to get an early level 3 and look for a play. The ward is dropped though, and it has been pinged out by Fnatic, so they know that it's there. So if he does want to find a play, he's going to have to get creative with his pathing. Keep your eyes on Razork on that minimap, see what he's up to. And keep your eyes on Light and Crisp in this bottom lane. Already a 10 CS lead. There is a big stacking wave here, obviously. So Light and Crisp, as they push this in, could look for a recall, get back, get yourself an extra longsword or some boots. Hay nào đây? Ok, ta đã thấy trụ với cái bước tăng tốc của mình rồi. Little bit more range in this lane right now. Trimby and Noah are looking for 2, but they're not going to be able to do too much unless Razork comes around. Now he can ward hop into the ở đây tribush thì here. muốn vào rừng canh nhưng mà Wei cũng đã muốn ganh ở đây. Hơi khó dành cho Fnatic phải chăng nếu mà Wei ăn xong bãi quái này và xuống. Nhưng mà đã là giữ CC tốt và Crispy ở đây có lẽ sẽ phải nằm xuống mà thôi. Odin ở vị trí Crispy hợp lý rồi. Wei chắc chắn nó sẽ không tới kịp. Ăn cho mình một sách trụ nhưng mà trả giá đó là mạng số bot đã bị nằm lại. Bỏ bãi quái và ganh sớm tự chí ra dốc. Bên phía Fnatic đánh tốt ác. And they're able to do it. They set their sights on Crisp very early on. They knew about the cleanse on Light. They didn't care about it. Getting his summoners means that they're looking for a repeat play on that bot side of the map, and Fnatic will find first blood onto Noah. And Razork once again with the creative pathing, showing the top tier that he often showed in Europe. Sometimes though did really struggle, and today seems like he is just on form. Good engage by Trimby to kick it off with the flash, making sure he couldn't be handshaked away. And the exhaust comes out as well. Razork, he just flash commits. He does miss the Q, but at the end of the day, they get the damage done. The execution from Noah and the Fnatic flare is flown. So good Đây stuff thì from không Fnatic có here. giữ tiền lệ nhưng mà lợi thế của Xiaohu là có khi sẽ có được kinh nghiệm lớn hơn. Và level 5 tự chí của Xiaohu rồi. Tăng tốc pha là bằng ngọc mà Hu lựa chọn. And again, like you look at top lane, and credit to Oscar, dead even on CS, even with the pressure that's being put on him underneath the tower. Small CS advantage for Humanoid in the 1v1. And this is great news for Fnatic. As long as those two solo laners are stable, it makes it so much easier to build more leads in the bot lane. Good news for Weibo though is that Wei hasn't fallen as far behind as he did in game 1. His jungle wasn't stolen from him, no blue buffs seal early on, so he's just been able to farm up. Yes, hasn't been part of the action yet, but he'll be okay with that. And also, Light in the bottom lane does still have this 16 CS lead. It's almost 2 waves over the course of the first 5 minutes of the game. Even though Noah was able to pick up the kill in the pure 2v2, the control still very much in Weibo's favor. The Zerka's Green's already picked up for Light. But keep your eyes on the jungle here. Already going to look for a dragon 5 minutes in. Oscar needs to be careful. Takes a lot of damage from the Sai Shine. ở trên thì làm tốt. Phải đây là không có một tí áp lực nào từ dựng cả. Đối với một thật sự đang thi đấu cực kỳ tốt. Nhưng mà thi đấu mình lợi thế về đường như thế này á thì đối phương dừng ganh mình đơn giản chỉ cần là chạy mà thôi. Rất là khó để giết. Đẩy ninja nó là món đồ mà vị trí KCT lựa chọn chứ không phải là thủy kiếm như bình thường. Đây đối đầu với Ghana thì ai cũng sẽ hướng tới cái giày ninja đầu tiên mà thôi. Tại vì cần một tốc độ nhất định để gọi là tóm được vào con Ghana. Và Ghana vừa sai bình thường cái kèo này sẽ lên cho mình giày ninja. Nhưng mà không, chọn cho mình những món đồ cực kỳ mạo hiểm. 2 món đồ đàm. Does have the cleanse. We saw Noah very fast on the trigger with that in game 1, and Razork once again shadowing. None of his camps are up, so not wasting too much time here, just making sure that his bot lane is as safe as they possibly can be. This wave slowly pushing back towards Noah and Trimby, so they're perfectly fine. Wei now shadowing. Both junglers level 5. Razork. Rồi, Xiaohu ở đây bị mất tốc biến trước thềm sứ giả. Và trước hết đầu tiên đó là con cua 2 đã. Giả vờ chạy qua bên trái nhưng mà thật sự vẫn chạy qua bên trái từ vị trí của đa dốc, bỏ cua 2. Vậy sẽ hợp ý khi bot của họ là bot thua được.
Weiwei as he walked around, but the control ward that's in the pixel bush will spot him now. So Fnatic know there is that possibility. No wards on them. I think Trimby's probably 25 seconds away from coming back. Would love to put that in towards the tri-bush in that bottom lane. So both Humanoid and Oscar have used their TPs, so that's not an option as a defensive play. Looks like that the dive isn't going to come through right now, though, for Weibo. Lee Sin on the top side of the map means that there's no protection for this bot lane, but with Weiwei safely going back to base, Fnatic fans can rest easy knowing that that dive isn't going to come through. It's a really good push timer, though, for Weibo, because after they get this wave in, they can then reset for the Herald if they so desire. It's 30 seconds away from spawning. Thì vẫn là thể hiện tốt dành cho Fnatic nhưng mà họ farm được. Tức là họ thua nhưng mà farm được. Sahu ở đây đang có những lợi thế khó khăn và tốc biến QR và E trực tiếp ở đây. Wow, mà ơi, Fnatic đánh kìa. Cái việc là bùng quá nhiều tài nguyên như thế này thì đơn giản về việc của mình chỉ cần setup sứ giả mà thôi. Có cho mình giải thủy cần thì trận là có, nhưng mà vì Fnatic thì như hơi overkill rồi, cần những chuyển hóa tài nguyên qua sứ giả thì sẽ là tốt hơn. Nhưng mà họ vẫn muốn giết Sahu trong pha vừa rồi, bùng rất là nhiều tài nguyên, xử lý quá ác. Chết được nhưng mà không biết có lời hay không thôi. Trimby steps forward here, the handshake always a possibility. Noah trying to dance around, now hits 6, has that base call. Noah looking to get away from it, base call coming out as well. Noah burns the flash and will escape. Moonlight Vigil. Kèm tốt từ bên phía cái bộ của mình giả vờ mình ra giả nhưng mà không. Tiếp tục ở khu vực dưới để cái áp lực và đã được rất là nhiều máu cũng như tốc biến từ vị trí của Noah. Sứ giả tiếp tục với bộ của bên của mình và họ vẫn đang giữ vững ở cái thế trận ở khu vực dưới. Thi đấu ở một cái đấu Maokai, còn này là con tanh cũng như thi đấu nó sẽ tốt hơn con Poppy rất là nhiều, farm nhanh hơn, đánh nhau tốt hơn từ Poppy. Top thì vẫn là kéo hơi khó thở cho Oscar Rinin. Nó sẽ thử có lẽ sẽ được nhiều cho sai mà thôi. Nhưng mà biết rằng đối phương đang rất là say ở thời hiện tại. Spot out this control ward. Azor looking for him. Might have to dance away. Doesn't have a ward right now, actually. So if he was caught up there, he would have been a little bit stuck in the enemy jungle. Red buff not going to be stolen away. The Shy doing a good job of keeping Oscar in below full HP, usually around half. Razor now clears out the control ward, but no red buff skill for him. Let's have another look at this mid lane play. So again, Humanoid flashes in first, throws the ult out, guarantees the stun. The Q then connects. He realizes if he follows that Q, he's going to get stunned. Xử lý cả. Flashes to ult to Chỉ cần như chỉ thiếu một cái nào đó thì gần như chỉ cần xử lý mỗi một pha tốc biến R vào tường, E quy theo đánh tay và kích hoạt cái gì tê mắt, không phải cái gì tê mắt mà gọi là cái nói chung là gì tê mắt. Xử lý lỗi là trừ rồi. Và bot với phía của mình vẫn có lợi thế full spell và zombie súng đẹp hơn ở thời hiện tại. Họ có cho mình sứ giả. Còn ai của sai cũng thi được tốt. The concerning thing for Weibo is how many Fnatic members are sitting near the top when it comes to total gold. Only the Shy ahead of Humanoid, Noah and Razork there. With 30 seconds on the Drake though, Light and Crisp getting control through the bottom lane. Something Fnatic would have been looking towards is, can we stack these Drakes early? You can see first one taken, only 5 minutes into the game, but because Noah and Trimby are behind in this lane, because they cannot get the push, it becomes ever so slightly more tricky, and you can see Razork deciding to play through mid instead. Unleash Humanoid on the map and then play around him. Rift Herald a possibility here in the bottom lane. The handshake just short. Weiwei puts down the Rift Herald. Razork and Humanoid move from mid after they gain the prior and might join the play. Thả ra cho live nhưng mà biết dừng đối phương là biết dừng gap, nhưng mà Sahu có tele. Thì Razork biết được đó. Còn đơn giản chỉ là gây áp lực phá cho mình tầm nhìn mà thôi. Trận thực sự là giằng co, Fnatic phòng thủ khá hợp lý rồi. Mà không biết vì sao cái kèo này vị trí KT nó có thể phòng thủ tốt như thế này rồi. Tại vì đây là con rồng nước, một con rồng nước thì thật sự là khả năng hồi phục của nó là quá nhiều cho một thất tướng được trên như con KT này. Đấy, 32 máu này, thấy 32 máu chưa? Má cái rồng nước này bùng phát, đấy lại lên máu của nó. Fnatic not really in a position to contest. So overall, this is still a fantastic early game for Weibo. Fnatic have been finding kills, but we talked about the scaling. Bắt về lên theo mình tam hợp kiếm rồi sai đang quá là xanh rồi thì hiện tại rồi. Cái trận là có cho phía cái bộ game mình. Nhưng mà biết dừng thời hiện tại như nói thì có thay ra là chất tướng đối đầu với Syndra cực kỳ khó và đã là đồ đầu tiên dành cho Humanoid rồi.
Một game đấu mà Humanoid phải gánh cái team này và chắc chắn là sẽ gánh được thôi khi đồng đội toàn là CC cũng như sát thương vật lý. Đối phương rất là khó lên những món đồ của đó là kháng phép. Nhưng mà tóm được vào và combo tốt và Noa ở đây, ở đây có R và chỉ đơn giản là lấy đi R của bên phía đối phương mà thôi. Đối phương muốn băng trụ thì sẽ là tele xuống, không là dốc là người xuống đây để giải tỏa áp lực. Được game đấu mà gần như không thể thấy mặt của Xiaohu ở đâu, như nói thì cái kèo này thì thật sự không phải kèo quá khó để có Thania có thể chơi game. Can we step up? Can we go further? Because if we do, I no longer have the cleanse. He could flash root me, and then I'm pulled back with a handshake, or even with the hostile takeover. Razork coming to. Không bắt đầu đánh cái kèo pháp sư này ghê quá. Kiểu đánh nó cáp còn ngược cơ mà. Nhưng mà kiểu đồng đội của cáp đông á. Thật sự mọi người thấy đó là ở thời hiện tại ai cũng giữ thế và mid rừng của bên phía Fnatic đang làm bố của bên phía Weibo mình. Nhưng mà đổi lại đó là top của bên phía The Side thì chắc chắn sẽ làm The Side lần này bắt đầu ăn được những cái sách trụ thứ 3, thứ 4 rồi có tao học kiếm rồi mà. Ok, sách trụ thứ 3 đẹp, vẫn là phòng thủ rất là tốt. Khó cho mình là dòng hồi phục, dòng nước. Absorbing the pressure really well in the mid lane. Such an experienced mid laner as well. Obviously, MSI champion many times over. Very good at understanding how to play when you are. Thật là trụ thứ 3 khi Maokai không có R, không có quá nhiều áp lực cho Humanoid nữa rồi, nhưng mà vị chịu không có áp lực gì cả và tiến hóa cái W ở phút thứ 13. Bị trụ bắn một cái vì cái hiệu ứng mặt nạ nhưng mà không sao, đấy được mình sẽ sự thứ 2 từ vị trí của Humanoid rồi. Và với việc là Humanoid đã quá thành ở hiện tại cần có những cái mảnh kháng phép gấp từ bên phía của Weibo Gaming. Có lẽ sẽ là một game đấu mặc dù đối đầu với Kente cũng như đi xin nhưng mà phải lên giày chỉ ngân rồi. Nhưng mà Crispy bị tóm lại và không kiệt sức và cứu được bạn của Crispy trong pha vừa rồi. Mà việc có số mất nhiều tài nguyên như thế này thì Lai không đường dưới lấy được đánh có lại Noa hay không? Đổi spell rồi và Lai ở đây mất 2 spell và đang chịu tình huống đó là băng trụ của bên phía Weibo Gaming gặp khó rồi. Có TD từ ai cứu hay không? Chắc chắn là không có rồi và TD từ chính Sai để cứu nhưng mà cứu làm cái gì nữa? 1 đổi 1 và Sai giữ được bại không? Đá Sai ra. Khó rồi, bắt đầu khó rồi. Đây. Wow, cái mid mà Humanoid đánh tốt quá. Các bạn không phải lỗi của Xiaohu, cái kèo này đầu tiên là rất là khó và các bạn là Humanoid đánh tốt. Và các bạn là cái cách mà người đánh hầu hết rồi tới gây sừng bot thì cái bên phía đối phương rồi tới ra biết là điều dễ hiểu mà đúng không? Nhưng mà Humanoid ở đây bị tóm lại bị CC mà đơn giản là vẫn còn tốc biến nhưng bên kia Pelu, anh Pelu như vừa khen Humanoid đó. Fnatic found some good early picks, but Weibo played the patient game, they played the long game. And now they're walking away with the advantages. Great punish onto Humanoids. They get his flash out. They get a kill onto Xiaohu. And now they've been able to neutralize the game a lot more. This is look back. Noah had to burn a lot. The movement speed from Light is enough to just keep that gap between him and Noah. Then the dive comes through. Trimmy misses the initial stun. He gets a huge kill from the ultimate. Đồng đội thì 3 người không đường rời đang tiến hành dép vào live. Và cái đấy mình đã đẩy được. Và phải là người lính mà mình giữ thế nhưng mà đứng ở giữa bách về chiêu Verkler. Và chết ở một cái tham minh sứ giả 2, một cái tham minh mà có ra gần như là vô địch. Nhưng mà cái việc là mất tốc biến, chết cũng như là mất thế. Mà bắt buộc phải lên khu vực đường trên, mất quá nhiều thứ rồi và Humanoid đang rất là mạnh ở hiện tại nhưng mà đang ở khu vực đường trên, kẹt ở khu vực đường trên rồi. Bên phía Fnatic cần phải tele nhưng mà không. Đơn giản là ủa, Fnatic đánh hay dữ. Ăn trong sứ giả và bật R chạy thậm chí là không thành tele luôn. Từ sai liên tục là có những pha giúp đồng đội. Lợi thế của Sai là quá lớn nhưng mà với việc là không ăn được sứ giả thì làm cái gì? Một đâu, trụ một tổ 8 đô đó là trụ một thôi ạ. Nhưng mà trụ đường giữa của bên phía Fnatic đang gặp nguy hiểm và tê lên tới vị trí của Fnatic và gần như là end game ở đây rồi. Mà bên phía Fnatic đánh này sao mà thua? Chưa? Ông QR chết rồi. Giờ thì ngân à? Giờ thì ngân. Why? Giờ thì ngân. Why? Weibo, they were pushing in mid, they were just kind of defending this top tower. Then Razork says, I see an angle, goes in, gets a great kick onto Xiaohu, chooses not to flash away, realizing that there's no real point, and they get themselves a double kill. I think that the TP from Oscar was a little unnecessary, but you know what? Fnatic make it work. They've been able to claw the gold lead back, but really it's steady. Mà nhìn cái cách Fnatic đánh teamfight kìa.
Sao mà đánh? Cách mà họ đánh teamfight thật sự là quá khủng khiếp rồi. Tưởng rằng họ sẽ lên tới vào cương nhưng mà không. Cảm thấy đội hình hay là cái gì đó đánh không lại, tại vì humanoid ở khu đường trên không có tốc biến, họ biết họ đánh không lại, họ chỉ đơn giản là rớt sứ giả là chạy mà thôi, mà đánh kiểu cũng kiểu là biết mình phải làm gì trong teamfight á. Ngập rồi, con này là không còn một tí cơ hội nào nữa rồi. Trong này thì The Sai liên tục giúp đồng đội hơi thọt, mặc dù ăn cho mình được trụ đường giữa rồi, mình rất là nhiều sách trụ. Lai 172 đỉnh nhưng mà thật sự cái lợi thế của họ gần như là mất hết rồi. Đấy, việc là Lee Sin đang quá xanh rồi thì hiện tại cái tán The Sai sẽ bị áp lực của con Lee Sin này, cũng như là humanoid. Humanoid giờ thủy ngân đấy. Just really nice play. The follow up from Trimby as well. I think he does go for the ward hop here, but then he just flashes. Yeah, the ward isn't quite where he wants it, but he gets the job done. Secures the kickback onto Xiaohu, and he decides, you know what, flashing away is pointless here. I see the TP coming in, may as well hold that summoner spell. The Shy now in a bit of danger. Sai ở đây đang có một pha một vết hai khu vực đường trên, và cái con xe này có lẽ sẽ tham xe và chết mạng ngay trang. Humanoid không có tốc biến, bị quy dính. Humanoid gặp nguy hiểm rồi nhưng mà không. Bây giờ họ nói thì ở thời hiện tại thì những cái lượng tài nguyên được dồn là hơi lặng. Tại vì chuyện đó thì ai cũng được cần dồn tài nguyên. Thalia, Afe, Arana đều được cần được bảo vệ. Một người thêm của Thalia rất là khó ở chơi khu vực cánh. The Sai là người được dồn tài nguyên tại vì để lấy cái trụ. While Fnatic have found a bunch of kills, Weibo have done pretty good in terms of the farm discrepancies on both the Shy. Nói chắc chắn rồi, mặt nạ và động cơ vũ trụ đó là món đồ gần như là chủ chốt ở cái meta hiện tại rồi. The range is only 1,000 either way. It stayed very close, and again, I think that this favors Weibo overall. It'll ultimately come down to how these team fights in the mid game are played. Hơi khó khăn cho bên phía Weibo Gaming để vận hành trận đấu này, nhưng mà khả năng teamfight của họ vẫn còn đó. Tại sao? Tại vì AD của họ xanh, họ có Maokai và họ có một con Gna 2 đồ ở thời hiện tại. Nhưng mà ở thời hiện tại thì cảm thấy hơi khó khăn. Rồi Xiaohu ở đây ở khu vực cánh và bùng đờ tốt vị trí của Weibo để lấy đi cái thanh tẩy của vị trí của Noah. Và khi không có thanh tẩy, Noah rất là sợ bị The Sai đập vào tường. Bắt đầu phải tốc biến đến pha rồi. Bỏ đi rất là nhiều tài nguyên để lấy được mạng của Xiaohu. Hai cái tốc biến từ AD và support bị lấy đi trước thềm rồng cũng như thềm, nhưng mà đối phương đã mất cho mình tele rồi. Áp lực ở cánh là không còn nữa với con The Sai, con Gna cực kỳ khó chịu trong tay The Sai. The Sai thật sự đang gồng gánh cái team Weibo Gaming ở thời hiện tại. Một con Gna tự chơi và đã có 2 đồ còn như là gánh hết mọi pha teamfight rồi. Đang ép Baron ở Tham Minh, súng được gọi là gần đẹp rồi, cần là 10 stack súng chứ không phải là mười mấy stack súng như thế này, cần là 10 stack. Ok, đang dùng 10 stack nhưng mà không, stack là không đủ và đối phương lên tới, đối phương thậm chí là chia Baron luôn ạ. Chia Baron từ phía Fnatic đánh giữ rồi. AD của họ là AD không spell á, đánh từ từ, phải cần từ từ. Nhưng mà mở thì hơi chiêu rồi, nhưng mà The Sai tốc biến trượt rồi, tốc biến sao tiên lại chia. Vừa Baron mình back về là lời rồi, nhưng mà nó dốc mất 1 tỷ máu rồi, nó dốc mất 1 tỷ máu nhưng mà Weibo cũng không làm ăn. Weibo thành công và humanoid bị W về và humanoid nằm xuống. Nó dốc tiếp tục là bay xuống Baron. What the fuck gì đây? Đấu hài à? AD họ không spell, không đờ, support không tốc biến, giữ thế và chuẩn bị cho vào thành sau đó điều Fnatic cần làm, nhưng mà không, bay xuống fit máu Baron xong rồi các thứ mất hết rồi. Tưởng rằng team 2 là đâu đánh được đâu, team 2 là họ đâu đánh để đánh đó. AD họ không có tốc biến cái kiểu các thứ đâu đánh được đâu, chỉ cần giữ thế, không cho đối phương đánh, không cho đối phương đánh. Tiến hành ra đẩy mid là lời lắm rồi. Tưởng rằng tele xuống sẽ đẩy đối phương ra ngoài ăn Baron và tiến hành đẩy trụ mid là cực kỳ lời luôn, nhưng mà không hiểu sao vẫn thằng rừng đang mạnh. Thằng rừng Lee Sin đây là Lee Sin 1 đồ rưỡi giày 2 nhưng mà sẽ ra fit máu liên tục. Không nói ở đây thì bị WE về.
loses his life, a lot of the damage disappears. Rồi, Noah bị tóm lại rồi. Noah nhìn thấy cái And just this range discrepancy. Weibo leverage it perfectly. And they send Fnatic to the TD xuống, đẩy đối phương ra ngoài. Thế thành ra đẩy khu vực đường giữa, ép đối phương tới. Cái đánh nó kiểu sao lại phải đánh một pha đấy nhỉ? Kiểu không biết là ai cô phải đấy, pha đấy đâu đánh ở đâu, pha đấy chỉ cần dự thế và dự thế là win. Nhưng mà sau pha Baron vừa rồi gần như là mất hết rồi, sai đang là 3 đồ ở hiện tại đang là quá mạnh rồi. Và bắt đầu nhanh ra sông từ bên phía Fnatic đang chắc chắn là tìm cái chết rồi. Vòng ra sau lưng từ vị trí dốc gần như là vô nghĩa, giết ai thì cũng thua mà thôi. Đối phương có cho mình Renata, Maokai bung R từ vị trí Maokai ra là bên phía đối phương nguy hiểm bằng không. Rồi vòng ra sau lưng từ vị trí sau endgame rồi. Ok, bung R ra và ơi. Một đều. Going to jump the wall here, but there's another sapling that finds him immediately. Xiao Hu comes in with the Weaver's Warlord, the Fnatic back away from it. Fnatic don't have to fight this Drake, but you can see the time slipping away. The sands in the hourglass starting to slip through their fingers. The dragon resets. Weibo back away, the Shy looking for the flank. He's got Mega Narv, it's timing out down to half on the timer on that right now. He's spotted by the ward, he uses the sweeper. But once again, that sweeper will expire and the ward will come back alive. Baron đi phía Weibo sợ cái gì đấy? Từ ai hóa to thì không ăn, giờ lại ăn. Hai hai bé lại ăn. Nhưng mà không sao, đối phương chắc không giao tranh ở đâu. Đối phương làm gì có mở rồi, bung R ra quy trừng phạt nó kiểu các thứ đấy, chẳng biết thua kiểu gì luôn đấy. Chả biết thua kiểu gì luôn. Nhưng mà giờ sai không chết. Chả biết thua kiểu gì luôn. Đánh đi, đợi cái gì biết đâu. Đợi gì đấy? Làm cái dẹt là đối phương chết hết mà. Giờ Maokai bung ra chả biết thảo đỡ luôn. Má nhìn fan ở dưới nó hét kìa. Phương tích lộ ghê đi cả. Nó sao đánh kỳ dữ vậy? Đánh thật sự là bắp bình xong tự nhiên một pha Baron phát là lộ hình luôn. Trừ hết thứ này thằng khác luôn. He goes over the wall to try and create space, but the moment that he's taunted, the flash in from Weiwei, and he loses his life. The front to back is so much stronger from Weibo with this composition, this prioritization on the Aphelios. And it's making such a massive difference. Weibo come out on top in the fight. Weibo dominating Fnatic rather. And they're looking to equalize this series. And they just waited their time, Betty. They played it safe and steady in the early game, and now 24 minutes in, it is a 10,000 gold lead for Weibo. Light 5-1. Writing names in his death note left and right. The Shy 404, enemies not found. At least here in game 2, feels like we're going down to the wire. It's a series. It's on our hands. We have to say that at least once. That it is. For Fnatic, it would be the most unlikely comeback to win this game, but you have to think their minds now on how they change in game 3. Trừ xuống A phé, pha đấy win nặng mà. Pha đấy chẳng làm gì win. Dùng hết máu bung R ra quy trừng phạt, thằng nào chính giờ Maokai đánh thằng đấy và thế thắng đuổi là thằng win. Those 3 items primed and ready to go with the Vam Scepter to boot. He's about to change guns. Saving that last tick of ammo, I imagine, for the Q usage to help build up those chakram should a fight take place. The Shy continuing to pressure in bot lane, a 2-level advantage over Oscar. And look at how much damage he's doing in these fights. Cái bên thật sự là một phong độ không một. Nói chung là vẫn là giờ sai. Cứu vớt lại. Nhưng mà sai cái đầu tiên ác mà. Các bạn là cái đầu tiên thì đồng đội hơi cũ tay, đồng đội kiểu không áp dụng á. Cái này thì biết của con Afe khác hẳn ngay. Có Afe, có Maokai, chất tướng dễ chơi vừa cờ lờ. There is not a single ward for Fnatic outside of their base. In fact, there are no wards in their base, only their towers granting them vision where they are not currently standing, and Weibo have littered at least the top side. They have a control ward at the blue as well to allow the Shy to push out. Light standing back just in case as Fnatic push out mid. Xiaohu pushing in top. It's a reset timer for Weibo. And the timer starting to tick over for the Baron as well. 17 seconds on it.
Fnatic have not denied all the vision in their jungle. There are still wards there, there are still positions for the Shy to TP in. As you say, top lane pushing on the inhibitor tower. Fnatic trying to find anything they can. I mean, Weibo are playing this incredibly smart. They set up the vision, Fnatic's forced to clear it out. But while they're doing that, Xiaohu pushes in top, the Shy pushes in bot, and now you have these two big points of pressure, and Fnatic's kind of forced into this awkward situation where they now feel they have to fight. But look at the Shy, looking for a flank. The flank, Noah has flash cleanse, the Shy gets the slow though, no Mega Gnar. Weaver's wall separates Trimby, Nature's Grasp, I think that will be short. It's a lot used though. Bùng ra để tài nguyên nhưng mà hơi fail. Thế 7.000 tiền nhưng mà bùng ra hơi fail đến thiếu của mình, nhưng mà thật sự là không cần thiết. Tầm này làm gì cho thắng. Đấy, cái phương chỉ là xong chạy tới đánh bùm bùm là win. Ok, từ sai đang giữ nộ 50 và lá dốc ở đây là còn có một xíu máu mà thôi, với lượng đam từ vị trí của Lai lên đồ này là bắn một phát chết được thẳng á. Pha rồi không chí mạng là chết rồi đúng không? Trước đây thì ai của Afe cũng lên đồ kiểu này kiểu kia, nhưng mà có một người nó phát minh ra đó là Afe trúng hải tặc. Trong Afe trúng hải tặc kiểu đam nó to á, các bạn có này setup cao sẵn. Endgame rồi, đâu chết, đá dốc bất tức biến, nhưng mà được lính đường trên cũng như bao đó đã xuất hiện. Thì tôi vô cái mình chắc chắn là sẽ muốn endgame mà thôi. Không, back về Vòng. Inhibitor will fall alongside it, and Weibo can turn their eyes back towards the Baron. Oh, Light with a great Aphelios performance. Only a single death this game. Không sao. Tích game này thua, game sau có tới mình là đội xanh và có thể phân tích Aphelios hay chăng? Bắn hai cái chết. Pha này cả thế R bắt chí mạng, có chết luôn đúng không? Chí mạng không? Pha này chí mạng có cái chết luôn khi mà nói không? Đấy. Chí mạng có cái chết luôn đấy chứ. The unsafe way almost loses his life as well, and then the Shy says, you know what, I'm TPing in, I've got Mega Gnar, I can immediately ultimate when I arrive, and that's exactly what he does. Humanoid has no flash. You'll see a knockback from Xiaohu, doesn't really get that initial kill onto Humanoid. He throws his whole combo onto the Shy, he just brushes it off. Razok does get that kill, flash is out, but the damage is done, the inhibitor will fall. And Weibo looking fantastic here in game 2. The Baron secured. The Dragon as well. Dragon went over to Fnatic actually while Weibo were doing the Baron. At least that's what our scoreboard shows us. Still a 12,000 gold lead for Weibo, and with the power that the Shy has in his back pocket right now, you have to think it's just going to be a 1-4 split. It looks like Light currently pushing in the bottom lane. Crisp and the Shy will meet up in mid. Vision control gained around this blue side jungle. Fnatic forced back, found wanting so far in this game. The series will be evened out at 1-1 unless something truly special happens. And although Fnatic have been doubted many times, and I think game 1 started to silence those doubters a little bit, I don't think that they have a path back to victory, at least in this game. Weaver's wall once again. Xiaohu looking for Razok. He dashes back, but immediately is locked up. Jumps onto Crisp, who flashes away. Meanwhile, the Nature's Grasp on the top side of the fight means that Razok is entirely separated with the rest of his team. 4 members of Fnatic just trying to fight against Light and Weiwei. Hostile takeover coming out as Weiwei dashes forward and kills off 2. Oscar and Noah sent packing. An early grade for them as Humanoid will follow suit. It is a meager grade for this game. They tried everything they could in the early game, but they just could not match Weibo. And we are going to game 3. I mean, Weibo, they just slowed the game down. They changed the Poppy to the Maokai, and they got themselves a very solid team fight comp. Fnatic went all in on the early game, and they just could not make it work. They could not find those early game advantages. And in the team fights, Weibo just came out on top. And they did. We'll see if they can bounce back, or if Fnatic can bounce back in game 2, or if Weibo take it 2-1. We're going to go to a short break, but don't you dare go anywhere.
Ok, bảo quyền. Uầy. Nó luôn kiểu cái này nó bị nhanh ấy, tôi vừa kiểu hết này xong rồi phân tích một xíu 2-3 phút là bắt đầu tiếp theo. Kiểu nó nhanh ấy, nó không như với cái giải trước. Cái giải trước là biểu mình đánh Aram hay là mình đánh đột kích giờ chính là được à? Mà thôi. Wow. Ok. Không có, rất là kiểu toàn big chất của bên phía châu Âu à? Không có thứ big chất của bên đội khác á? Light on Aphelios is lights out for Fnatic in game 2, and even though they had the early lead, maybe they were feeling it a bit too much, and the comp wasn't as much as the game progressed. What are you showing us? I'm worried about step 3. I hope that doesn't happen. No. Step 2 was Callista. Can you please, it has a little eraser function, just erase it, please. I don't want this to happen. For my sanity. I feel like at this point, Razork deserves a win, man. That is two games back to back. Is this not any Lee Sin solo queue game ever? True. You get, and then you type in chat and you just flame and everybody. Then you lose. Yeah, unfortunately. But there's much more to this game than that. The Baron also, and I think you had a Fnatic who again had a really strong early game. They were feeling themselves. Razork was playing actually very, very, very well. So where did they lose the plot, or where did Weibo take control? So specifically, the turning point in the game, as we're going to watch some of the early highlights from Razork, was actually a play top lane where Fnatic expended both of Noah's summoner spells, which then prompted Weibo to start the Baron. And I think that this actually, weirdly enough, put Fnatic in a mindset where they're like, we're going to go for every single play that we can look for. And I think that with this composition, you do need to. The problem is just that it just doesn't allow you for a lot of mistakes, and that's what ends up backfiring. Yeah, especially when you look at like a Lee Sin trying to operate against the Talia, Maokai, same when you look at the Callista, it becomes really, really difficult to try and take full-on 5v5 fights unless you have these massive leads. I think they kind of had to pivot a little bit into, hey, maybe we can look for picks, and that's why we saw Razork going for these like sick plays that you got onto Xiaohu, but it just wasn't enough. Especially when that Baron, as you were saying. You also saw that the gold wasn't really moving that much, right? There wasn't that much
gotten for Fnatic in return. This is the top play, I believe. Yeah, so this is specifically, like, you can understand why Fnatic is going for this play because they're thinking that Xiaohu has been someone that they've been able to pick on pretty much this whole series, but then specifically Noah burning ult, cleanse, and flash, and immediately Weibo say, this is our moment, let's just start. Another point is that Aphelios had an early game. Đây hiểu sao lúc đó ăn chạy ra ngoài win rồi. Các bạn còn mở trong khi thế thua nữa, thế là thế giữ thế chiêu các thứ dùng phí hết máu top thì mở trong khi AD vì không spell. Which means that he actually just gets caught by the Melcold. Anyway, he's then nervous about the flash coming through from the Gnar, so he has to burn his own flash to make sure he doesn't go down, because that would have spelled Baron for Weibo as well. So it's unfortunate those like back-to-back misplays then end up giving Weibo that opportunity to go for this, and I think it's just incredibly sad because at the get-go they kind of avoided a lot of these fights for Fnatic. They were playing for these picks, but the second you make that mistake, that's when Weibo were able to come back into it. Bit of a ticking time bomb. Aphelios, let's talk about him. Let's talk about him. He had a great debut in Heartsteel as well, and he's stealing my heart, and then just he's reminding us why he's been like the best AD carry of the past 4 years. Yeah. But let's figure out where it's going in these drafts. Because we have the game 1 and 2 draft, I believe, and it's not like he's going immediately. In fact, he's been a counter in both situations. So in the game 1 draft here, you can see the Renato was picked first by Weibo on the red side, which basically is signaling that they don't necessarily care the most about Aphelios. Then Orianna Aphelios is locked in, but then you go to game 2 and it's actually Kalista makes it through the bans. So therefore Aphelios can go over to Weibo on the other side. I think that paradigm needs to shift. So rather than picking a Kalista here, or necessarily a Renata Poppy here, since this game 1 draft is more what we need to work off of since Fnatic is going to be going back to blue side. Yeah. Either Fnatic has to pick Aphelios here, because Weibo's going to pick it on the 1-2 if they don't decide to ban it early on. That's the thing that I'm going to be watching for in this final game 3 draft. It's like you made a face with a tear. I don't know what that spells. But I think the fact that you are moving over to the blue side is massive for Fnatic. I think, one, you open up the Xayah ban, which means that you don't have to ban it away. You can actually ban the Kalista and then go for the Aphelios yourself, which makes things easier. Also, I just really didn't like that Rel flex. Nope. I think if you're going to take Kalista, you need to play an aggressive lane that enables her. But because you end up in a matchup where it's range versus melee, you're not able to exploit the Kalista as much as you would like in that bot side, and you end up in a position there where what we saw, you're 20 CS down from the get-go. Ok, game sau lên lông game mà Fnatic chọn bền và chắc chắn sẽ đội xanh rồi. Và có biết có một quyền đó là phân pick AV nếu được không? Tại vì thằng thấy cái con Renata này mạnh á. yeah, as they go into this, of course, now both teams find themselves on match point, but nothing really changes because you're on the brink of elimination or the brink of qualification. The pressure could not be higher, and it has not been this high for either of these teams in this World Championship yet. We talked about kind of the clutches that Fnatic has been able to do in the past, but I add on to that a team that has some players, the Xiaohu, the Shy, that have done tremendous things in their career as well. Well, they did beat the Shy Aatrox. They made European history in game 1. But I'd say last year wasn't it for Fnatic, but they've had so many moments where when they can make a run on the final day to qualify for bracket stage, they have. 2017, they were 0-4 and made it. 2018, they beat IG twice to get the 1 seed. 2019, they 3-0'd the day against Clutch, T1, and RNG. So based on that history, this wouldn't even be that historic, but it definitely is a lot of pressure. What I'm looking for from Fnatic is a draft that can actually team fight. I think that in the previous game, they were kind of hamstrung in way of what they were getting. Obviously, Aphelios is the pick we've talked about most, but any team fighting composition that still provides you with some power in the mid game is, I think, something that Fnatic is going to be happy with, given how well and controlled game 1 looked. And I think it is control that bot side for Fnatic. If you can control light, you control a lot of what Weibo want to do. We've seen Weibo consistently go for 3 camps. We're going to dive bot, try and set up for light. And I think light kind of gets overshadowed in the Ok, LPL. cái đấu thứ 3 cái này thật sự là quá căng thẳng rồi, và ai thua cái này thì sẽ bị out. Ở đây Fnatic vẫn cần điều đó là dừng đánh tanh và support đánh những chất tướng pháp sư nếu mà đối phương đánh Renata. Và cái con kết hợp pháp sư tốt nhất kết hợp với Kalista thì có lẽ chỉ đơn giản là
Nico hoặc là kiểu Grata mà thôi. Rất khó để tìm đến những con sau. Nhưng thật sự có một game đấu mà thấy rằng Soraka đối đầu với Afe Grata và thật sự đấy là một game đấu cũng tốt. Kiểu đánh kiểu Soraka, Sezoni, Oriana cũng được ấy. Xiaohu is a 3-time MSI champion, but has never actually won the championship at Worlds. He's been to 7 Worlds. Yet it seems like the pressure is getting to him more now than ever before. Humanoid has always been a huge performer on the international stage. Put that sign away. Put that sign away. Do a Baron flip. No. That's possibly what this is going to come down to, because if we don't get a Nephelios diff, it's going to be a very close game. Yeah, I mean, just going off of Jack's point though, like kind of going back to Xiaohu, it's like spring belonged to Xiaohu and RNG in the LPL. It was summer always belonged to EDG. Now EDG didn't end up making it in the end, and it kind of feels like the time has shifted over towards JDG. But Xiaohu, it really feels like he needs to step up now on this world stage. He hasn't done it before, and if you can control that mid jungle, it makes things 10 times easier for him. Who will it be? Who's going to step up in this final game for either Fnatic or Weibo with a spot in the quarterfinal on the line, or you go home? Take it away, Medifetti. Thank you very much, Shox. And what a series we've had so far. Convincing game 2 from Weibo, convincing game 1 from Fnatic. Like, you know, to put it out there, it was very strong for both teams. Haven't really had that sort of mid-late game, both teams kind of winning fights battle as of yet. I'm hoping for it in game 2, I'm going to be honest. This Aphelios is what I'm curious about. Yeah. Where is it on the priority list for both these teams? I think if you're a Fnatic fan, it's on Fnatic's side. And if you're a Weibo fan, it's probably on Weibo's side. So, what do we know? Weibo highly prioritizes the Renata. Yep. They've also shown that they're willing to first pick the Oriana. Fnatic highly value a good mid lane matchup. Sure. And a lot of pressure has been put on Xiaohu. Individually, he's not having an amazing series. Fnatic đội xanh. Nico của Seoul bị ban đi. Ban gì đây? Maokai, có lẽ chắc chắn là Maokai sẽ là phớt ban rồi. Không, đó là phớt ban Saya. Muốn ban cho mình là cây sa Saya hay chăng? Và tích tiếp tục ban, có lẽ là Rumble trong đây được sai mà thôi. Có cho mình đội xanh, đội thế là có rồi. Tiếp tục ban những chất tướng mà mình ban từ các đấu đầu. Nico và Rumble và slot 3 thì sẽ là xem xét. Nếu mà đối phương tiếp tục. Đó là Javan bị ban đi, vậy là Maokai và Oriana và Renata. Đó là 3 chất tướng đầu tiên để hiện tại. Maokai, Oriana và Renata. Vậy thì tất ở hiện tại đó là mình ban bớt một con, tại vì có 3 con. Nếu mà mình ban, ok, mình ban một con. Nếu mà có 3 con thì mình pick 1, người ta pick 2. Nên mình phải ban một con đi. Vậy thì hiện tại nó chỉ có 2 con mà thôi. Đó là Maokai và Oriana. Thì thật sự là nếu mà thả 2 con thì chắc chắn là bên phía Fnatic sẽ ưu tiên đó cho mình là Oriana hơn mà thôi. Oriana bị ban đi, vậy thì Maokai thả free cho đối phương với việc là có cho mình Clash Star trong tay. Nhưng mà không, first pick Aphelios, nhá chill cười rồi, bắt đầu cười rồi. Tại sao? Tại vì họ hoàn toàn có thể đánh Ivan đối đầu với con Maokai này và Maokai thả free cho đối phương luôn, đuổi đến một chất tướng đó là Aphelios trong tay Noah. He's only lost 4 games. And I will say, Noah, something we saw in the LEC playoffs was he does get quite nervous, or at least he did then before games, and he talked Ok, Maokai thả free cho đối phương. Vậy thì cái việc là không có những chất tướng quá nhiều. Nhưng mà đó là Asia và Maokai của bên phía Weibo Gaming. Nhưng mà câu trả lời trong con Afe này thì Rồng vẫn chưa thấy. Có lẽ sẽ là pick Varus mà chăng. Cái này hoàn toàn có thể là một game Varus, tại vì đã có lượng sát thương Baron từ con Asia này rồi. Và phase 2 có lẽ sẽ phải nhường cho phía đối phương thôi. Nếu mà pick pháp sư sớm, pháp sư đường dưới sớm, đối phương pick Varus thì rất là khó khăn. Pick bên rừng ở đây sẽ là hợp lý. Và đó là Sylas và Sezoni. Ui, Sylas Sezoni không? Hay là Sylas bỏ? Sylas bỏ dùng qua phase 2 được á? Sylas top á? Sylas top tại vì Sylas 3 của họ có đủ phải pick AD rồi. Sylas vào top không? Sylas tiếp tục cái HT. Sylas, nói chung là pick rừng ở đây hơi lãng phí, tại vì không, vẫn là Sylas sẽ đi. Tại vì Oscar Lindin tự tin họ là có 3 con AD có thể tự chơi. Có thể là những tướng ở Achok cũng được. Thật sự cái đá pick của bên phía Fnatic được đánh giá là tốt hơn. Và việc Sylas pick ở đây thì lựa chọn Sylas và TOD ở đây thì lựa chọn Varus gần như là trừ rồi, chắc chắn là không có Varus gì cả nữa. Đã việc pick như này.
Đầu tiên chắc chắn rồi, ban cho mình là Jerry, những chất tướng nó có khả năng đam cực kỳ to cũng như sự tự động cao. Jerry sẽ bị ban đi. Kalista có lẽ thế. Và bên phía người của mình đó là pick một con top AD, có lẽ sẽ là ban top vì đối phương một thôi. Top đối phương mà có những kiểu át chóc, cá sấu hay là rắc thì sẽ rất là đẹp. Nhưng mà thật sự là có 3 con, ban làm sao mà hết được. Vậy thì sẽ ngắm vào vị trí khác, vị trí support mà thôi. Và đang hỏi support là ban gì, ban cho mình là Nautilus rồi, muốn đánh cho mình là Rakan Jerry. Đối phương chắc chắn là sẽ hiểu rằng bạn muốn đánh Rakan Jerry thì đơn giản là ban Jerry mà thôi. Chắc là phải ban Jerry rồi. Jerry đối đầu với phase 1 của bên phía Fnatic là rất tốt. Chắc là ban Jerry rồi. Chắc chắn là ban Jerry rồi. Jerry. Hello. Kalista bị ban đi đầu tiên và vẫn còn đó là chất tướng mạnh, đó là Rakan. Rakan và Jerry. Shit. Với một cái mình ban tiếp theo có gì đây? Họ gần như là sẽ có một là Rakan hay là Jerry trong tay rồi. Rakan Chitana cũng được. Ban cho mình Bobby, bot trên chơi game nhìn lộ quá rồi. Cứu kiểu gì đây? Có lẽ là ban Jerry, đối phương này Chitana Rakan. Ban Jerry gì đích? What the fuck? Hả? Rakan Jerry bỏ cá sấu, bỏ cá rắc. Chết đi rắc đấy, điên à? Long range, strong team fighting, good zone control, the traps combined with the soldiers, combined with the Maokai. A lot of space being generated and also still gives you a powerful 2v2 bot lane. Big Blitz thì đối phương là Blitz, Big Blitz Big Blitz là đối phương Blitz không được Big Blitz. Cái con như kiểu là Counter bò chẳng hạn, bò reo gì đó. Olaf khu vực đường trên, rắc của Okarin. Olaf khu vực đường trên có Oscarin, Pai. Pai đối với lắc là Pai đi đối với đầu lắc khó lắm, đừng đánh Pai. Reo đối đầu với lắc cũng khó. Bỏ đối đầu với lắc cũng khó. Blitz Crane, đối phương toàn tanh, đối phương đánh Bram, what the fuck, sao đánh? Lulu, hợp lý. Lulu thì đi với cái lắc cũng hơi PK. Bỏ thì đối phương lắc, sao đánh? Bò thì đường tốt hơn tại vì có khả năng khôi phục, nhưng mà vẫn là một kèo căng. Thật sự là cái mình đang bắt đầu bay với những cái lyric của mình rồi. Top tự chơi, mid tự chơi, đội hình rất là default. Đội hình này với việc là có Maokai, họ có nói chung là kiểu họ không sử dụng Javan á, nhưng mà họ có Maokai, con Maokai này cũng có một phần nào đấy giống con Javan á. Top tự chơi, mid tự chơi, dùng súng bot. Sezoni, Salat, Olaf, Afe bỏ đi với khả này hơi khó. They have to absorb a lot of pressure. That's going to be so hard. And so the thing is, Weibo, what I think would be smart for them is a delayed invade bot side and try and split the map. Like completely isolate Noah and Trimby and mitigate Razor's impact on the bot side. Ok, game đó thì ai cũng là thuận tay hơn, sai có chất tướng thuận tay, Xiao thì cũng có một kèo ngon, Pháp Sư không phải là những kèo đấu Pháp Sư nữa mà là kèo này là Asia đối đầu với Salat, thực sự là một kèo ngon. Maokai trong tay Weibo, những chất tướng bên phía Weibo của mình thật sự là thiện quá nhiều rồi, thật sự là những chất tướng bỏ đánh quá nhiều. Các bạn là kết lên và lắc trong tay họ, những chất tướng thật sự là cực kỳ khó để vận hành như thế này. Và thật sự là Crispy thật sự là không đánh giá Crispy bằng những người chơi sử dụng lắc hay như kiểu là Kerea. Và để xem là Crispy sử dụng lắc như thế nào. Các bạn là không sao Weibo gaming mà còn sử dụng lắc được mà không hiểu sao bên là người không đánh lắc. A lot of responsibility falls on Razork as it has this series. We're jumping into game 3. One more time into the breach, my friends. Weibo and Fnatic fighting for a spot in the top 8 at the World Championships. On to Summoners Rift we go. And I can hear the heartbeats in Europe from here, Veli. No one under 150. Fnatic pushing out, guarding that bottom side of the map. Tục là bò đối đầu với Pháp Sư, cái Pháp Sư thiêu đốt và thạch chắc chắn rồi, hạn chế những cái xích lỏ. Nhưng mà đây là có một con kia bước chân thần tốc.
They've just set up their lines of scrimmage. The Shy will walk in, place a ward. There's one in Pixel Bush as well from Weiwei. Razork's early pathing here will be tracked. If Oscar does look to invade, he'll be marked as well. Looks like Razork might be going forward, seeing maybe if they want that ward, maybe also they just want to make sure that Weibo weren't looking for something sneaky on the top side. Still, before the storm to come, one of these teams will end their year, the other will move on to the quarterfinals. It's been a while since Europe has seen Fnatic in those quarters. Top Esports was their last best of 5, and they were so close to victory. Rồi, Weiwei gặp khó rồi. Weiwei gặp khó rồi. Formerly Suning, of course, world finalists. A very different roster then to what we have now. But Weibo making it to the international stage and wanting to do Sát chậm hơn như phía đối phương tận 6-7 giây luôn. in the tournament for the LPL. If all four were to qualify, I'm pretty sure this would be the first time ever in LPL's history. Tôi sai, đã đẩy cho mình là 6 con lính vô rồi. Bỏ bớt lợi thế khu vực đường trên để chuyển hóa xuống khu vực đường dưới, và Noa vừa có một pha trao đổi thật sự con bò quá khó để có thể giúp cho Noa có thể chơi game. Bên trái thì có cái lìn đánh không lại, bên phải có con lắc thì cứ e với thạch bí ẩn quá khó rồi. Bắn tay liên tục vào con bò. Afe và tắm đi lên cái áp lực thì sẽ bị e. Bắt đầu khởi đầu đi đường không tốt, nhưng mà Humanoid đang làm tốt. Hả? Wow. Đánh hồi bắt cua chứ, đánh hồi Asia đánh sát bắt cua chứ. Tiếp tục là bị e ở đây, tiếp tục là bị quy không lấy được cái quy. Quá khó khăn với con lắc này. Thật sự nói thẳng là nếu mà đối phương là lắc thì tốt nhất là AD của bạn nên đem kháng phép. E kìa, theo đánh. Đối phương đã bắt đầu ăn cho mình cái sách trụ đầu tiên rồi. Con bò bắt đầu hồi passive 3 lọ máu của vị trí con Noa đã bị lấy đi. Nói chung Afe đối đầu khi lắc khó lắm, nhất là đội lại là bò rất là khó pick. Nếu dòng pick thì chắc pick lắc luôn. Nếu có đánh các ma kiểu thế, hoặc là mình đánh các ma luôn. Mình đánh các mã được mà, thăm đánh các mảnh, các ma Afe được mà. Kiểu để gánh lại một cái phần nào không được dưới ấy. Không thì khó. Đánh Sodoka cũng được. Nhưng mà mid tường đang là hơi gáp dành cho bên phía của Fnatic và hoàn toàn có thể này kia ảnh hưởng trực tiếp tới con cua dưới, và thế thiện hai cua hay chăng? Con cua dưới đã thuộc về vị trí của Razork rồi, tại vì Weiwei nhựa nói vòng rừng 1 bị ảnh hưởng từ con Olaf quá khó chịu từ Oscar Din. Ok, xử lý tốt vị trí của mình rồi. Ăn rất là nhiều đội lính, mặc dù mana tung ra là hơi nhiều. Ngoài chỉ có 16 lính mà thôi, và thật sự là vòng rừng 2 vị trí của Razork thậm chí là lộ luôn tầm nhìn, chạy ra bãi chìm lộ luôn tầm nhìn luôn. Rừng đang có lợi thế rất lớn từ vị trí Razork cướp được bãi chim 2, và vòng rừng 2 cua lợi thế ra là quá lớn rồi, nhưng mà Noa chắc chắn là không chịu được nhiệt đâu. Đấy là Weiwei đã bị ảnh hưởng từ vòng rừng rất lớn, không có áp lực từ rừng. Đây chỉ là để rớt được lính này bắt về mà thôi. Light and Crisp have the safety of a tri-bush ward. They have the safety of Xiaohu moving forward to ward around the Razor Beaks as Lắc well. hết mana là không có bò à? Cứ có bò để CC đối phương lại được hồi máu ấy chứ. Giữ mana làm gì đâu. Bot thì thật sự là hơi ngờ. Xong rồi điều dễ hiểu thôi. Afe với bò mà. Mà không sao. Có lẽ là chấp nhận được. Tại vì rừng của họ bắt đầu có lợi thế, mid của họ cũng có lợi thế. Ở kìa. Plates in the bottom lane and the constant harassment. Relatively healthy for Noah, but he's gonna need to bò, thật sự big bò, nó tức là kiểu không có thời gian nghĩ ấy, họ biết con bò á, kiểu để lấy khả năng hồi phục từ con bò, nhưng mà thật sự đưa về lắc là quá khó. Nếu là sọp thì chắc là sẽ biết kiểu soda cao hoặc là các ma. E vào lính từ Oscar Din, và Oscar Din gặp nguy hiểm rồi.
Weiwei bỏ bãi để xuống khu vực đường dưới và đối phương đây. Weiwei thì nhưng mà không sao, Weiwei đang quá là thọt 28 lính mà thôi. Getting ganked on the 5, 6, 7 minute timer, which is why Weiwei is so often shadowing them, even to the detriment of his own Vì jungle. đang có một bộ mặt sát thủ và trượt rồi. Hết năng lượng từ chia Crispy. Bánh bích quy đã là bánh bích quy chuẩn bị sử dụng bánh bích quy thứ 3 rồi, sử dụng qua 2 bánh bích quy rồi. Cảm thấy bên phía Fnatic vẫn làm đủ tốt, không bị thọt quá nhiều về lính cũng như năng này kia. Chứ đa ra là chỉ số lính mà thôi. Kinh nghiệm thì vẫn ăn được và đối phương bắt buộc phải back về để có tham binh rồng cũng như sứ giả các kiểu các thứ tốt hơn. Áp lực hết đi từ phía Fnatic, rừng họ hoàn toàn có thể farm rừng chiêu chiêu và tiếp tục là đánh bãi chim thứ 3 cũng như là con bồ đỏ. Và thật sự là quá khó cho phía bên mình để có thể đét được con bồ đỏ cũng như bãi chim thứ 3 này. Và Humanoid không ăn cho mình là một hồi phục để đánh bồ đỏ cũng như bãi chim thứ 3 mà back về rồi. This Aphelios can still be a threat. It's just about how strong are you when you get there. And right now, this bot lane is struggling for Fnatic. This world so often defined by which AD carry is stronger in a fight as well. We have seen so many times fights turned on their heads, even Noah turning a fight on his head with a Moonlight Vigil, Cataclysm combination against C9. Saw it in game 1, saw it in game 2. Oscar scaling up though. Nói việc là sứ giả sẽ là một con sứ giả thuộc về vị trí Fnatic mà thôi, hoàn toàn có thể swap lên trong tình huống như thế này. Thấy tài nguyên của vị trí sau hay chăng? Humanoid tốc biến chạy đi chứ sao tốc biến đánh ngay kiểu đấy. Nói chung là ganh để lấy tài nguyên, ganh để lấy máu để chuyển hóa qua sứ giả chim 3 cũng như là bồ đỏ thứ 2. Đánh cái này khó rồi, biết dừng thọt kiểu này thì ví dụ Weiwei chỉ cần chiêu chiêu xuống dưới bật ulti ra là sao đánh. Weiwei chưa còn level 6 nhưng mà sau bãi bồ đỏ này sẽ là level 6 mà thôi. Quá khó khăn cho bên phía Fnatic có thể chơi game bởi mid và nói chung là Sehu đánh cái kèo này thực sự là quá quen thuộc rồi, làm rất là tốt rồi thì ngân đã có. Tiếp tục là quy trúng. Nào bắt buộc phải dấn lên đỡ chiêu cho đồng đội. Và một pha ôn đi nữa chứ còn Lai đọc được. Không nói đây không có tốc biến và thật sự là quá khó khăn. Maokai thì đang ở sau lưng đánh kiểu gì đây? Bò đỡ chiêu cuối nhưng mà Weiwei không xuống đường dưới để bật chiêu bật R ra thì gần như đối phương vỡ trận rồi nhưng mà không xuống đường dưới hơi khó hiểu. Và Humanoid đã di chuyển ra mid end game rồi, Maokai xuống không, Maokai bị lộ tầm nhìn rồi. Big bò thì đâu với lắc, tại sao lại Big bò đi với lắc? Một con cực kỳ mạnh ở level 1 đó là con lắc, một con bò level 1 cực kỳ yếu. Đã nói là phải tanh, dừng tanh và pháp sư được dưới. Có cho mình sứ giả. Mà không sao, có lẽ sẽ là quy định này, quy định loa đẩy và tiến hành swap lên mà thôi. Thế với phía Bogambi thì đã là quá lớn rồi, Sehu làm tốt live và Crispy thì khỏi nói rồi, là quá tốt ở thời hiện tại. Và Sehu ở đây vẫn còn tốc biến, vẫn còn R, vậy thì canh kiểu gì? Canh hộ. Cần đẩy cho mình quy lính này từ vị trí của Noa và tiến hành swap lên ngay tốt có thể. Cái tầm này ở dưới thì sao farm được? Đánh hồi kết lên một đồ mình vẫn đang 1.300. Nếu Fnatic với việc đối chuyển luôn luôn ngắm vào vị trí của Sehu như thế này nhưng mà Sehu có tốc biến, có tốc mình thì cần xong ngắm vào. Có lẽ là sẽ tiếp lỗi rồi. Cả một cái mắt tốt và cái mắt này hoàn toàn có thể tele cho vị trí của Humanoid. Cái phần này là rất là lời rồi, phải hiểu sao lại phải e vào cái đấy. E vào thì nó sẽ đẩy về ấy. Q2 là lời lắm rồi. Và đối phương mất một cục máu, đối phương không có tele. Cái SB di chuyển ra sông không có tự. Đây là W2, W tốc biến trượt vào bên phía Fnatic đang làm gì vậy? Đây à. Đánh nhau ở sông, Noa đang có một tham binh đẹp hơn với cái súng của mình nhưng mà đối phương bắt đầu chạy đi, đơn giản chỉ là mất tốc biến mà thôi. Tốc biến của Weiwei vẫn còn đó. Bởi vì Weibo mình xử lý lỗi khi tên ra sông đánh nhau với chất tướng bên phía đối phương.
Vẫn còn cho mình sứ giả, cần swap lên chứ tao phải đánh nhau gì nữa. Đối phương mất tốc biến nhưng mà thật sự là hơi khó để đánh rồi. Could be a good thing. He is building AP. Yep. Weibo hold on to the gold lead for now. Well, looking back at the snipe that happened. Oh, well, we're going back quite a ways now. Trimby not even level 6 yet. And the snipe that comes through. If Trimby had popped the ultimate, maybe he would have had enough resistance to survive. Oh, actually, I think he tried to pop it right there, at the end, just but the animation not quite fast enough. Yeah, you can see him pressing the R there. He's frustrated. This game is falling apart very quickly for Fnatic. TP comes in from Humanoid. XP di chuyển hơi khó hiểu tại pha này. Bị tóm lại và gần như là xíu thì bóp rồi. Nếu mà Razok không biết cái W2 thì gần như là end game ở pha này rồi. Tại vì cái việc là slot bạn chết và rừng của họ còn sống ảnh hưởng trực tiếp tới mid rừng của bạn thua. Rất là khó để xuống bot pha sau và bot bạn không có tốc biến rất là khó để 2 đánh 3, 2 đánh 4. Mà không sao, chỉ là 1 đối 1 mà thôi. Bot của bạn vẫn phải chịu áp lực rất lớn từ Fnatic vẫn không chịu swap lên. Sứ giả này, sứ giả chết à? Sứ giả này rồi sao? Họ vẫn muốn đánh tại vì họ biết rằng là Lắc cũng như là Kết Lính không có tốc biến, nhưng mà việc Tham không có tốc biến đơn giản là Weiwei chỉ cần bỏ thời gian của mình ra và xuống được dưới mà thôi. You can see Oscar starting to win some trades against the Shy, but you don't really want to dive. The Ragnarok can be extended a little bit, but as it expires, you don't want to be in danger of being pulled back underneath that tower. Mà sao đối phương đi lên mạnh thì mình swap lên là được mà, sứ giả này gần như sứ giả chết rồi. Thả ở đâu ấy? Sahu thì rất là mạnh ở khu vực giữa, không đủ tài nguyên để thả khu vực giữa. Thả thì đơn giản rồi, thả sứ giả ở khu vực giữa rồi và bên phía Lắc bắt đầu tiến hành ra đây và Lắc ra thì sao mà thả. Should be able to stop this. They're going to. Razor coming in, but he's going to get locked up, and Weiwei can look for more. Instead, decides to go for the tower. Humanoid shuffles him back, and the tree is going timber in the middle. Chết được Weiwei này. Weiwei vẫn chết được. Weiwei nhiều kháng phép thôi vẫn chết á. 3 đánh 3 cần về chất tường có báu hơn từ vị trí của Weibo Gaming nhưng mà đánh hơi lỗi rồi. Rồi tiếp tục là Humanoid thành trụ khá là đen rồi, vì Fnatic không phải là bò thành trụ mà là Humanoid thành trụ. Đánh cái gì làm gì vậy Fnatic rồi, lộ cái hình rồi. Fnatic are collapsing everywhere. 4 kills quickly picked up for Weibo. And Xiaohu's Azir, something that has been kept away from him this series, finally returns to his hands, and he finds himself with a 3-0-2 scoreline. The bot lane tower, 600 gold for light. Fnatic are crumbling under the pressure of Weibo. And the darkness starts to encroach. For Fnatic, what can you do from here? 4,500 gold behind, your towers now falling. They will fall quicker as the plates are lost. A 700 gold deficit in terms of just plates. But everywhere on the map, Weibo are ahead. The only saving grace is top lane is even. That's about it. And Razok has 1,000 gold lead, but when you look at that lane economy snapshot from MasterCard, the bot side of the map is a disaster zone for Fnatic and delight for Weibo. I mean, it's a 2-level lead. Humanoid's about to get level 10, but the experience difference in mid is massive, and now Light is unlocked on the map. He can start just taking these towers completely uncontested. They chose this bot lane matchup with the Alistar. They knew they were playing into Caitlyn, and I thought that they would have answers, but they had nothing. Weibo have just oppressed them from start to finish, and whatever they tried to do to Xiaohu, they just could not lock him down. Now the Herald has begun. Oscar in the Shy maybe getting involved in the fight. TP coming in as well from Humanoid. He looks to join the fight. Xiaohu TPing in as well as the objective is secured. The Rift Tower taken down. Humanoid was looking for Crispy. He can't quite get in. Weiwei flashing away as the Ragnarok tries to get to the backline, and Weiwei falls to Olaf. The Shy pulls Noah back, but now he's separated from the rest of the team. Này câu kéo tốt, nhưng mà Okan thì giết được 2 người luôn á. Nó ở đây không có người đỡ và phải tốc biến, nhưng mà đổi lại đó là mạng của The Sai. Pha tranh thành công từ bên phía Weibo Gaming không hiểu sao thắng được luôn. I mean, it's 3 kills and a Herald. Oscar improving
Nói chung là kiểu đội hình phía Fnatic nó rất là dễ vận hành, nhưng mà cách bọn các bạn là đi đường khó thì đi đường khó, nhưng mà phải shop lên hoặc là làm cái này làm cái kia chứ. Pick bò khó rồi. Nicely done there by Light. But looking back at this fight, look at the positioning of Oscarinen. You see him skirmishing with the Shy at the top. Weiwei's going to be forced out of the fight very quickly. Humanoid going to steal away the Maokai ultimate. No. Yes, he does. He steals away the ultimate, comes through. Humanoid now caught though. Humanoid để cho mình trụ lên trên và nằm xuống rồi. Mặt nạ sai lắp, ok. Mặt nạ và động cơ vũ trụ à? The deficit not quite as dramatic as earlier. It's still 2,500. Theo tầm này quá thành để 16 phút để sắp ngưỡng 2 đồ rồi. Live thì khỏi nói rồi. Người đang họp thì có lẽ chỉ đơn giản là The Sai cũng như là Weiwei mà thôi. Weiwei bỏ quá nhiều thời gian để ép về khu vực đường dưới, không có khả năng farm. In the mid game, Razork trying to come in from the side here, but Weiwei and Crisp are here to defend their mid laner. I think Xiaohu, after a disappointing performance against Mad Lions in game 1, a disappointing performance in this game as well, has once again shown why so often he is amongst the best on the world stage. Back at this fight once more. Không vào đánh dở quá. Cấp độ Maokai chọn vị trí xa hơn là đẹp rồi. Không đâu quá nhiều thì gần cũng như thanh tẩy để đỡ đâu. Kiểu Olaf với cả Maokai là gần như hết rồi á. If he gets strong enough, he can do a nice flash there from Noah. That could have gone very wrong, but he does get away with his life. But Fnatic showing that their teeth are still sharp. Lại đang là 2 đồ rồi. Đấy, hai đồ. Light, though, continues to be a nuisance for Fnatic. It's kind of why it was nerfed on the current patch. Your ability just to fire an ace in the hole on a relatively short cooldown means the enemy AD carry or any enemy squishy is half HP before the fight really begins. And Light using it to full effectiveness here. Weibo gaining control of the bottom side of the map with a minute on the Drake. It would be their third sole point. You wonder if Fnatic will decide to fight over a Chemtech Drake, often left as one of the less impactful Drakes, but when fights are close, and when you have an Olaf as well, if you can get that Chem Soul, it can be very powerful in the right hands. Cassante as well uses it to full effectiveness. Weibo doing a good job of controlling this bot side of the map vision, just using Crisps and Weiwei's kits to check all of these brushes, make sure that they're safe, forces Fnatic out of any potential picks. Anyone that, well, knows League of Legends, knows of the Fnatic brush. You think it's one, but it's all of them. They'll do it anywhere. But not today. Weibo will deny that. Dragon spawn 24 seconds. And you imagine that this one will be largely uncontested. That tower won't fall. Okay. Second item, the third one being worked on for Light. 2 items completed for Xiaohu. The power spikes are just there for Weibo and Fnatic. If they want to fight now, it would be pretty insane. But it seems unlikely with the power that Weibo is currently sitting on. Weibo want this dragon, they want this fight, they have TPs on the Shy. Same for humanoids. But this chip damage as well. Chắn là không đánh lại cái chân tê rồi. Shy looking for humanoid as well. Oscar probably wins that matchup. I'm not sure humanoid does, sitting on only the Leandries and a couple of. Không có áp lực ở cánh, The Sai đã trực tiếp tele ra việc là con rồng 3 cảm thấy muốn đánh. Ba đấy cảm gì đây? Cảm thấy phải đánh, nhưng mà cảm thấy đánh không lại. Sau ta là 3 đồ thì chỉ cần rồi, thật sự là quá an toàn. Đang muốn cướp rồi Maokai, Maokai đứng ở vị trí cực kỳ xa không cho cướp rồi Maokai. Và chỉ có đời Maokai là đáng cướp mà thôi. Mất quá nhiều máu rồi, chẳng biết đánh kiểu gì nữa. Đối phương người ta chỉ gần. Cô đi được giữ Sao chỉ đơn giản ấn D mà thôi. Mở team 2 mở ra và vị trí của Olaf không giết được Sao nhưng mà Odin từ vị trí còn Lai mất full spell rồi, nhưng mà từ sai đã rờ Noa về và Noa có lẽ sẽ gặp khó rồi. Noa gặp khó và bên phía Fnatic chắc chắn là vỡ trận rồi. Đỡ đồng đội vị trí của Noa. Everyone walks away alive, blinking health bars, but it is enough. The snipe from Crisp will not find Razork.
And Fnatic are left with little. Light came so close to death. Fnatic còn là phải lướt không có quá nhiều ý nghĩa và có lẽ đây là đầu tiên họ bắt đầu với cái deluxe. Thật sự là cách mà họ xử lý có cái deluxe này là không hợp lý. Đầu tiên là đối phương đã lộ rõ là sẽ đánh Kidin rồi. Và việc là Vision của bạn đang mạnh hơn Sejudi và Stelat. Một là bạn cương với những chất tướng PK, Blitzcrank, PK này nọ. Nó bò thì đâu có PK. Hoặc là đánh pháp sư PK cũng được. Đánh một con như kiểu là đánh cái này thì chả biết Vision canh kiểu gì đấy, tôi biết Vision mình mạnh hơn. Thật sự cánh trên mid top rừng của bên phía Fnatic đã làm quá tốt rồi. Ok, có được Baron mà đã liệu gần như tự tin sẽ giành chiến thắng từ phía Weibo Gaming rồi. Huấn luyện viên bắt đầu đập tay các kiểu các thứ, nhưng mà không biết là họ có thể tiến hành cái tham minh này thì tốt nhất là họ lấy hết ra ngoài và đợi Baron sau. Cái tờ này tiến vào cái trụ 3 thì hơi khó khăn, tại vì đó là Caitlyn không có spell. Continues for the next 2 minutes, and Fnatic, do you just give up the inhib? They'll mount a defense, but with Humanoid in top, you have to feel the defense won't last for long. The final spark again. The final light extinguished from Fnatic. Noah forced back to base. Their inhibitor tower brought to its knees. The team brought to its knees in the face of Weibo. The Shy finds Trimby again. And Weibo continue to find their man. Trimby locked up, has to pop the unbreakable will. Oscar in trying to defend at the Nexus Towers here as Humanoid is going to stop his base. They are giving up double inhibitors, but will they give it all? Weibo continues to push in, the cannon minion there as the Shy can tank, but the cannon minion won't get in range. Humanoid still looking for that objective bounty. A bounty, albeit small, might be something for Fnatic, and I agree, Betty. I don't know if they can hold. The Glacial Prison finds Chris, but he's able to survive. The Ragnarok comes out, the Moonlight Vigil does nothing as Weibo continues to Đội phía quá hảo rồi, sai tầm này tanh trong đời Maokai rồi tất cả các thứ quá khó rồi. Phía Fnatic thì có thể vượt qua và Fnatic đang đến cái ngưỡng bị endgame ở đây rồi. Súng hơi đẹp của Chicken nhưng mà chắc chắn là không giúp được cái gì đâu cả. Combo để làm gì đây? Đầu sai bên này thì bị Humanoid tóm lại, nhưng mà rất là 1-1 mà thôi, và Xiaohu bung R vô và his man again. Ace in the hole, a dagger through the heart of Fnatic. They've been doubted, they've been denied, and they've been discarded. But Weibo smoke the doubters. Thì rất là vui để có thể tiến vào vòng trong, vòng 8 đội, nhưng mà bộ mặt của những thành viên bên phía Weibo Gaming thật sự là không vui lắm. Tức là kiểu cũng được các Fnatic kiểu nghĩ là được một đợt mạnh đấy. Nhưng mà thầm nói cái meta đấy thì thế mà Maokai, Javan, xong rồi bot kiểu pháp sư rất là đỏ thì có spot counter các kiểu các thứ ấy. Đội xanh mạnh nếu mà đối phương không biết chơi spot pháp sư kiểu này. Đội đỏ cảm thấy mạnh hơn nhiều. Nói chung là đội xanh có mấy cái balance mạnh như kiểu con Renata, như kiểu là con Saya, nhưng mà thực sự thì hiện tại đội đỏ đã đầu đang vươn lên rồi. Fnatic put up a good fight game one. A valiant effort. Probably the best I've seen them play, maybe this year. Definitely one of their best performances. It gave hope to the European fans. There was optimism, but at the final hurdle, they could not make the jump. Big shout out to Razork. Fnatic has had a very difficult year overall. Tiến vào vòng trong, đó là Weibo Gaming ở vòng 8 đội. Helped bring them here. And they take about. It will be a frustrating loss for these players. They knew that they were close. They were optimistic that they could do more, but they could not do it. It was Weibo's day today. They will move forward to the quarterfinals. And they're back amongst the best. And they're back amongst the best. Obviously, commiserations to Fnatic. It hits hard. Especially getting that close with game one being such a convincing performance, but Weibo did it all. You know, Oppo player of the series, Light, he had an incredible performance. The Aphelios, the Caitlyn in games 2 and 3, the reason the team did so well. We'll give credit to Crisp as well.
he really performed in that final game and across the course of the series, obviously. I mean, all good AD carries are a product of their supports, right? I mean, Trận đấu tiếp theo. he really BLG was đối so đầu với G2, his tiếp tục positioning là FPL đối continued đầu to với be châu Âu. perfect, and just the way in which he played the lane and the bot lane was fantastic. Great stuff from him, great stuff from the bot lane of Weibo. Tí thì chết, tí thì cái phạt cái xung It's rồi. the bot lane that you'll have to keep your eyes on moving forward in the tournament. A lot of very strong AD carries. Giờ hơi cố tè nhưng mà không sao. And he just adds his Tốc list tiến lên bắn to the tay names. Quy His name's to the list, chịu. in fact. Name to the list, that And one. the thing is, he's getting another list, right? Because he, like Yagami, he's got his death note ready. True. He's already crossed off Noah. Who's next is the question. We'll find out in the draw show after the G2 BLG series. Those quarterfinals still up in the air. And again, Fnatic tried their best. Oscar as well in that game, impressive. Các bạn là có sứ giả sao swap lên nữa, phải sao swap lên xong rồi đánh đà là được mà. Kiểu vẫn thua thiệt một xíu nhưng mà đội hình thật sự cái đi lắc nó cũng có cái rất khó để vận hành á. Let's check out some behind the scenes pictures of yesterday's action through the eyes of the Oppo cam. Oppo tài trợ của kỳ chữ về lần này. Nó trước có cái điện thoại Oppo không rồi hình chữ thập á, các bạn bắt rồi. BLG đối với G2. Đói bụng chưa bé? Đói bụng chưa?
Nó là cao quảng cáo ở đấy. Facebook thấy clip quảng cáo của ta là cao luôn. Dữ vậy. You took here, long-range poke composition. Why did you think it was the best choice to take down Fnatic? 首先恭喜你们获得了本场比赛胜利，成功的挺进到了8强。想问一下，在第3局你们为什么会选择这样一个相对长手的 poke 阵容，而且为什么觉得说这样是最有效击倒 Fnatic 的一个阵容呢？ 因为首先红色方我们的辅助是可以后出的嘛，然后在下路可以拿到一定的优势，然后我们下路组合也玩得特别好，然后我认为我们第1盘的阵容选的有点过于着急了，所以第3盘选一个发育打团的英雄是一个不错的选择。 Because we during the pick and ban phase we can choose our support champion Kìa, nói later, qua đó là and lợi also thế our đội bot duo đỏ perform really mà well, cái việc mà through support của họ có thể the counter champions as well. làm So cái cầu I tiết ở think khu vực đường dưới cũng in như game là one cái we meta hiện chose tại we locked in our thì composition từ to rush, nó so we gần như là decided to có play lợi thế mà more thôi. scaling champion, more scaling composition in game 3. It's definitely the best approach here. You just mentioned game 1. I want to follow up on this because you had a difficult game 1, being honest here, and you managed to bounce back so well in the rest of the series, which is not surprising given your experience. But can you talk me through the mental process to get back on track? And did you feel pressured coming into this series, Xiaohu? 因为其实你也刚刚提到了第1局，其实第1局可能对于你来讲打的确实不是特别的顺利，但是能够看到你在后面的一个表现是非常出彩的。当然，这跟你本身的一个经验丰富也有很大的一个关系。但是还是很想问一下， Người ta có phiên dịch mà bạn nghe thì tiếng Anh thì bạn nghe tiếng Anh chứ giờ tiếng Anh học thẳng kinh cả dịch cả câu hỏi cả câu trả lời. 进行这么顺利。 因为第1局虽然输了，但我就是可能更多的认为我们在红色方的 BP 给到了对面就是版本 T1 的发条，但是我们没有就是做比较有效的交换，然后导致后边阵容就是打起来比较乏力，所以我并不认为是我们的实力有问题，所以后边的话心态也可以放平常去打。 So in game 1, we did give the Orianna, which is the tier 1 champion in this current meta, to the anime team, but we didn't manage to have a very good trade instead. So I don't think, I would say the reason that we lost game 1 is not our skills or not our performance.
as a team, to be honest. So I think as long as we can play in the upcoming games, we can still fight back. Not doubting this at all, of course, and focusing a bit more on the upcoming games. You qualify for quarterfinals. What is the first thing that comes to your mind when you think about the teams that you may have to face off against? It will be. Ngắn đấy. Lì thôi. We didn't stand a choice to really select our opponents. So yeah, just play our own game. Try to do them really well. We will see about the draw later in the day, but we have a second LEC versus LPL matchup coming up as BLG will take on G2 in just a few minutes. I'm taking that you will root for the LPL, but I want to have your pro player knowledge about this matchup and how do you think this one's going to go? 那其实下一场比赛又是一场 LPL 跟 LEC 的一个对决，那是 BLG 跟 G2 的一个比赛嘛。虽然我们当然知道小虎会支持 LPL 赛区的比赛，会支持 LBLG。那想知道一下，你作为职业选手的这样一个视角，你觉得这场比赛会怎样展开呢？我認為下一場比賽會就是特別的精彩，因為我覺得這兩個隊伍在血腥程度方面都是 Mày chắc được phỏng vấn mà kiểu mình không nói tên đấy, kiểu phỏng vấn mình không có kiểu nói tên người ta á, kiểu tự nhiên lại kiểu cảm ơn cái đích thế thì hỏng. Mà chả biết kiểu không biết được ai For sure, it's gonna be a banger, I would say, because in terms of these two teams, they all play very aggressive. So I think I can expect that there will be a lot of kills. So it will be super bloody in this whole game. But I think that's what makes these two teams' games so amazing to watch. And it's always a banger when it comes to LPL and LEC. Mới cam mới béo. For the interview. Congrats on making it to quarterfinals. Iris, thank you so much. Từ năm nào ấy? Thank you very much. Congratulations to Weibo for making it to the quarterfinals. And now it is all up to this very last best of 3 of the Swiss stage. It is one LEC team left standing versus one LPL team, with an LPL team looking to get 4 teams into the quarterfinals. Let's see straight off the bat if the fans have any faith left in G2 and the LEC move to the quarterfinals. I'm actually curious about this. They were very, How much very faith was angry. lost? The MasterCard fan predicts you can vote every day at MasterCard GG on X to participate. That is actually closer than I thought it was going to be with how angry fans were at G2. But listen, G2 looked bad yesterday against NRG. BLG looked equally bad against T1. They both lost in 0-2 fashion literally a day ago. So both teams need to recover, reel a little bit, and make their last stand. It's all about recovery. Yeah, I think it's trying to go from heartbreak to heroism, but I think the big one here is looking, can we get that from the jungle and support? They were the biggest upsets for me on both occasions. Yike and not having the best of times, Shun missing a ton of Nidalee Spears on what's supposed to be his champion, On not stepping up, Mickey missing hooks. It felt like the standout players that we've seen on BLG and G2 just did not perform at all over the course of yesterday. And I think with their backs against the wall is when G2 does play at their best. They were so dominant in the LEC all year that sometimes you need to get pushed around a little bit to shake yourself back into playing well. So now they are literally Europe's last hope. It's against a titan of an 47 á, cái này là vote bên Tweet. Tweet thì toàn fan châu Âu thì mọi người hiểu rồi, mà kiểu bên phía BLG vẫn thắng. Since 2020, they had the most legendary run in LEC history from 2018 to 2020. Last 2 years have not been it. They need to make this series count. It has to be right now. You have to put up or shut up for G2, and the same goes for BLG. Let's head over to our casters. Please. And the pop blossom is so awesome. It's energy ready to win another one, but now Yike's ready for the follow-up. And Open's gonna run. The damage pours through. They lock Đi phỏng vấn cả Valorant Champion á, bảo thôi quên. Phỏng vấn gì à? EDG à? EDG bên Valorant Trung Quốc nổi tiếng các. Đây là hiếp, tại vì họ đều là những caster bên phía Bắc Mỹ và khi thấy Bắc Mỹ có cơ hội lọt được vào vòng 8 đội
là như kiểu khác gì ga vào vòng 8 đội thôi. Welcome back to Worlds 2023, where energy was looking good, but my hand was not quite in the same situation as before. Đêm này anh có xem chung kết Dota 2 không? Có, hôm nay chung kết rồi hả? Chung kết gặp ai gặp ai ấy? Team Spirit gặp team của Maybe á? Đúng không? Phải biết. Let's see if G2 can do it, or if the LPL is sending all four to the quarterfinals. It's gonna be a banger, man. G2 versus PLG. Ở bên trái là kiểu trước đây làm player, nói chung là kiểu là vào dàn cutter thiên hướng phân tích viên á. Còn hai bên kia là kiểu mấy ông phân tích viên thì người ta hit. Còn mình thật sự là vào đây là để phân tích mà chứ không phải là để hit như thế đâu. Bình thường mà. Hai hit. Đọc cái nào. So both these teams coming off some surprising results, some disappointing results, and it's going to be about who can bounce back better on the day. Who has the mental fortitude to forget what happened yesterday and perform at the tip-top level today. GAI bờ là tên nào? À, nghĩa là LGD sẽ đánh anh thua, sau này thua thì đã gặp lần nữa. Ok, G2 ban cho mình là Nico của Yaka. Chất tướng của Yaka rất là trân trọng, chất tướng mà thật sự là một con thiên hướng support ở cái meta hiện tại, đó là con Nico. Con Nico Công, Nico V, Nico ABC XYZ. Con tay BLG vẫn phải đưa được trân trọng. Tại vì sao? Tại vì họ đánh cái meta mà mid Ani, mid Ari cũng như Nico là meta của BLG, và BLG gần như là bất bại ở trong cái meta đấy. Họ chỉ để thua GLG mà thôi. Một cái ta mà mid support và dừng carry ở cái meta hiện đấy. Meta này để meta khác. Meta mid pháp sư và dừng tanh ở cái meta hiện tại. Thả cho mình mau cai từ bên phía BLG để ban đi chất tướng của Hasama cũng như là Oriana của Caps. Tại vì Cap có một ngày thi đấu đó là một con Chitara hơi cute một xíu, nhưng với việc Maokai này thì hoàn toàn có thể đánh những chất tướng như cả Maokai pháp sư chẳng hạn. BLG họ đáp trả là gì đây? Saya được thả ra. Họ muốn đổi Saya các kiểu các thứ nhưng mà Saya đã được thả, nhưng mà Sejoni được pick trước ở đây. Nhá từ mình Saya nhưng mà có lẽ không pick Saya đâu, và đây sẽ là con rắc mà thôi. Nói chung là pick AD trước ở meta này thì cực kỳ nguy hiểm. Nhưng mà không, họ vẫn pick AD trước. Và câu trả lời của bên phía G2 khi thả Saya là như thế nào đây? Vẫn còn đó là... À không, đã mất cho mình là Rakan rồi. Thật sự là con Rakan cho tay on thì rất là khó để thả. Nếu mà nói chung là quyết định thả ra thì chắc chắn sẽ ban cho Rakan được kiểu thế. Pick bắt đầu có những biểu hiện tốt từ vị trí của G2 rồi. Các bạn là họ pick như thế nào để đối đầu với con Saya này đây. Vẫn còn đó cho mình là Kaisa. Cockmore được pick. Cockmore bờ răm được pick sớm. Vậy thì có một con... Các bao Bram là chất tướng cực kỳ sợ pháp sư đường dưới, và cái đợt với pháp sư đường dưới thật sự là không quá tốt đối với chất tướng Saya. Nhưng mà chúng ta sẽ thấy đó là bát trong tay on mà thôi, chắc chắn rồi. Đối đầu với các bao và Bram chắc chắn sẽ đánh bạt. Nhưng mà đồng đội thì lại là Saya, không biết có được hay không. Hay là ưu tiên con rắc trước. Rắc trước là hợp lý tại vì có bạt mà, kiểu gì chẳng biết được bạt. Thì BLG chưa bao giờ đánh bạt, nhưng mà bạt trong tay on thì thật sự là khỏi nói rồi. Các bò bồ đầm để đồ với Saya, ok. Vậy thì đơn giản là mình pick pháp sư và thôi. Pháp sư bạt cũng như là pháp sư đường giữa. Victor, Sidra gì đó. Thì có các bò bồ đầm. Trong các bò bồ đầm là chất tướng nó cực kỳ căn tự, chất tướng cận chiến lao vào và đánh tanh cực kỳ mạnh. Thì mình nên hạn chế những pick chất tướng đấu sĩ. Có rắc thì không sao, tại vì nó có E, quý các kiểu các thứ nó không bị đủ. Mình con như kiểu là Selat, Akali gọi là cực kỳ sợ các bao luôn. Bàn đi Asia không thể phải ban tại vì nó có thể đánh Thaleya ở đây. Thaleya thì đội hình của phía BLG cực kỳ đẹp, nhưng mà họ đang muốn ưu tiên hơn có lẽ sẽ là con Salat mà thôi. Họ muốn đánh Salat và bạt chắc chắn thôi. Bạt bị ban đi. Vậy thì chất tướng tiếp theo của O sẽ là gì đây? Một chất tướng pháp sư cái đầu Cockmore và Bram kết hợp với Saya. Soraka thì hơi khó chơi. Khó rồi, bắt đầu gãy đầu gãy tai rồi. Chưa chơi lần nào nhưng bị ban.
what G2 are showing because again it's a Milo non-committal Milo hợp lý tại vì Milo có bao ca. Ok, có Milo hợp lý đấy. Cá sấu bị ban đi. Có Renata, có Milo. Renata sẽ là lựa chọn, có lẽ là On sẽ ưu tiên hơn. Và không quá khó hiểu khi đối phương sẽ ban Renata đâu. Milo đi với Saya cảm thấy nó cứ hơi sao sao ấy, tại vì con Saya rất là cần CC để bù thêm CC á. Kiểu đội TV đối phương lại, sau rồi có combo Saya WQE các kiểu đánh tay. Cái đáo được của con Saya. Bò bị ban đi. Có cho mình Renata, đánh Renata không? Cười rồi. Mất AZ, mất Oriana, mid lần khó pick trước. Có lẽ sẽ là pick support trước bản thôi. Con gì đây? Renata. Đang tiếp tục là huấn luyện viên đang liên tục nói với Jack Cao, muốn Jack Cao pick sát trước á. Hả? Đối phương đội hình rất là đẹp đấy mà có Akali Kesante. Này Milo. Big beat trước quá rồi. Renata hay Milo được. Milo rất là cắn tơ con Maokai. Pháp sư đường dưới để đối đầu với Maokai, Cogmao với Baram cũng đùa. Đang cười. G2 đang pick gì đây? Đối đầu với đối phương chắc là cầm pháp sư rồi, đối phương rất là nhiều tanh. Saya, Jack và và con Jack với Cedric rất là sợ tanh. Pháp sư con xe cũng của một dạng pháp sư nhưng mà kiểu nó pháp sư đường. Đúng rồi, họ đánh có Cogmao AP rồi, họ có thể pick xe ở đấy. Và chắc chắn sẽ là Thalia rồi, hợp lý. Rồi hai bên gần như là tròn, ai đánh được. Các bạn là để xem con Cogmao Bram này như thế nào. Đây xe cũng có thể chơi theo lối đánh pháp sư á. Anh hiểu ý không? Có thể chơi theo đánh pháp sư. Đó là con DC. Thalia là cái tướng mà bên phía Jack Cao lựa chọn. Tại vì đội có quá nhiều AP và đối với chúng ta sẽ đi rời thủy cân nếu mà mình pick con mình con Syndra và thực sự không có quá nhiều khả năng phát huy của mình. Cogmao AP á, Cogmao lên tốc đánh chứ sao được AP? Có AP chứ không phải là lên AP á. Có lần nào gọi là lên AP đâu. Pháp sư ở đây chỉ đơn giản là một thằng đứng ở tuyến phía sau và dùng trưởng từ xa thôi. Đó là pháp sư ấy. Đâu phải là dùng trưởng. Milo, Saya. Milo thì hơi counter Maokai, đi đường cũng ok với Bram nhưng mà thật sự là nếu mà bị con Bram kỳ trúng thì có khi chết luôn đấy. Ngôi đấu không sao, với việc là đội hình hơn các kiểu các thứ và thật sự quá quen thuộc, có Sezoni, có Mid-Tank, thật sự đội hình quá hoàn hảo thì thế BLG rồi. Nhưng mà đối phương cũng vậy. Nên thật sự là một kèo căng thẳng nhưng mà không sao, có cho mình rắc của Bin. Sezoni trong tay Swin, đầu game sẽ là ok mà thôi. Sao nghĩ thế? As an enemy top laner, you're kind of shaking in your boots a little bit. That is a terrifying prospect to be going up against as Broken Blade. Even if you're comfortable in the 1v1, all of a sudden, there's this assist that can come through from Shun on the Sejuani. That 2v2 is incredibly powerful. There's magic damage and roaming potential there from the Talia that can get up there. If you can stay in parity, you can scrap with the Jax, you can win this matchup. But if all of a sudden 3 members are up there top and you're getting dove and the Jax is getting put ahead, it becomes a very different story because BLG will have the advantage in playing through sides. But that being said, even with BLG, yesterday against T1, when Bin was able to get multiple early kills, it didn't amount to anything because the game in that game became all about 5v5, and they couldn't make it happen there. And I think similar things are possible here for G2, as we're seeing some players step off the stage. We'll give you an update as soon as we do have anything about that. Yeah. But either way, hopefully going to be getting quickly into this. And yeah, G2 just obviously, can play through sides, can scrap early, but much more focused, I think, on 5v5 and on being fully grouped, where BLG want to split the map. And again, this is our last match before we get to the quarterfinals. We have already decided 7 of the 8 teams moving on to the knockout stage. We currently have 1 representative from North America, 3 representatives from Korea, 3 representatives from China. This is Europe's last chance to make it into the knockout stage. The analysts were talking beforehand about how G2 had one of the most successful runs of all time for like a Western team. Probably the most successful run of all time for a Western team. The most successful, bar none. Yeah.
they really want to get back, climb back up to that former glory, and make sure that they can make a run here. And I think especially off of the back of such an upset yesterday against NRG, people had really high hopes for G2 this year. All the scrim rumors were having them up at the top with beating the top teams, competing with the top teams. And I think people really were starting to expect that G2 could make a really deep run, return to that glory. They still have the opportunity to do that, but they have to step up here against BLG. And it's going to be such an exciting one. But if they do make it to the quarterfinals, they will have well and truly deserved it, because this is going to be a real challenge here. It's the #2 seed from the LPL that you will have to beat. And you and I were talking about this in the ride over here earlier today. Everybody's looking at this tournament. They're looking at JDG, they're looking at Gen.G as favorites to be able to win the whole thing. And we were talking about, okay, if somebody's going to rock the boat, if somebody's going to change that up, who does it look like? And two of the teams that immediately came into the conversation were some of the other top LPL competitors, BLG being one of them. When these guys are in the zone, when they're firing on all cylinders, they are a ferocious team. They really are, and I mean, we kind of got to see some of those fireworks, and especially, to me, one of the most impressive games of the entire event was from Bin on his Cassante against KT early on in the tournament. Just took the game into his own hands. Absolute monster performance, and we've seen that from Bin over the years. We know that these guys, when they are really, really on. And the same thing goes for G2. These players, all 10 of them at their peak, are some of the best in the world. All right, ladies and gentlemen, let's rock and roll. It's time to get into it. The pause has been resolved, and we're on to the rift, the dog maul. He's ready to go. Who let the dogs out? Let's see if G2 or BLG will strike first. Quick reminder, you can connect your League of Legends account with the Prime Gaming account to grab the exclusive experimentation emote right now. So Hans forgot to buy items. Okay, that's... So he is basing, okay, thank God. That's... I was getting really nervous for a second. That could have been a problem. Okay, Hans has gone back to base. Yeah, dagger, 4-pot start. Yeah, so really worried about potential poke there. You know, about getting maybe kind of whittled down here by this Enchanter support, by the Milio, plus the Xayah. Obviously, Q poke from the Xayah can come through. The bouncing ball, I think it's the, what is it, Omega Fire Kick, I want to say it is, or Ultra Omega Fire Kick. There you go. That one is pretty easy to hit. It kind of, it cheats a little bit, let's be honest. It kind of has that little guiding hit towards enemy champions if you bounce it off a minion. So the poke can actually be pretty reasonable. So clearly is worried about that poke and wants to stay healthy here. So much about Kog'Maw Braum, though, is just playing around your cooldowns. Because people think about this as, oh, Kog'Maw, that's a full scaling champion. You don't want to do anything. But actually, you are incredibly strong with your W up. When your W's down, you don't want to play the game at all. You're a nice ranged minion with a dog skin. Yeah, nice is even pushing it. But when you have the W up, you can scrap. You can step forward and take these aggressive trades. So it's all about playing around those cooldowns for both sides. For BLG, they want to track the W cooldown here from Hans and look to take aggressive trades when it is down. And you can see the ping there on the enemy red buff as G2's ward spotted Shun walking through. He doesn't start the red yet, goes from the Raptor camp to the Krugs instead, but they at least have the exact position on where that enemy jungler's at. I mean, this is so interesting, right? You know, clearly G2 are trying to trade really aggressively. They know they have the sustain advantage, but it is longsword 3 on the other side, so it's not đánh đầu game từ cặp Kog'Maw cũng như bờ đầm, nhưng mà chắc chắn sẽ không thành công. Tại vì BLG đã pick cho mình một con pháp sư đường dưới rồi, khả năng để đường sẽ là có và khá chịu. Poppy đối đầu với giặc của mình thì gần như là không có tí cơ hội nào, 12 lính gần như là không có tí áp lực gì. Nhưng mà một vấn đề nho nhỏ đó là một con giặc đội đỏ, không phải một con giặc đội xanh. Con giặc đội đỏ thì nó hơi kẹt ở cái đạn này, đạn mà phải xử lý cái đuôi lính chỗ này. 12 lính giờ vẫn 12 lính, what the fuck, áp lực dữ rồi. Vẫn 12 lính, lag à? Ôi lính thứ tư tới rồi vẫn 13 lính. Cũng là kiểu con rắc đội đỏ nó bị khó. See up in the top side, it's also the push going the way of BLG there too. Bin's in control, mid lane's telling the same story. It's triple lane priority in the first couple levels for BLG. Yeah, absolutely, they do have that push in. And that's going to make the job that much harder here for Yike. You know, when you're taking a look at the mini-map, there's already, you know... Má nhìn lính nó từ kiểu gì ấy. Nói chung là con rắc đội đỏ nó bị thế, cái lính ở đây nó bị kẹt à? Nó bị kẹt, để hiểu ý không? You are exposing yourself to the enemy jungler, you're exposing yourself to that gank, but you're also gaining the advantage of being able to get these deep wards down and track the enemy jungler to keep yourself safe, which is going to allow Shun to have kind of... Không ở lính này, ở lính sau sẽ là hợp lý. Tại vì nếu mà từ lính này thì sẽ lại thì là tiến đẩy. Đã dùng rồi. Vậy thì và lính thì sẽ để lính ra.
completes full clear, does bot side scuttle, and he's going to have an early base to be back out on the map. You can see Caps moving up towards the top side. He's trying to make sure bố bình máu đã bị lấy đi, trừ nặng rồi. It is a pushing wave in towards him, but they want to secure that topside scuttle for Yike, and they will be able to do it. Yep, it's going to be junglers both doing full clears, +1 scuttle crab. Everything settles out even. Yike throwing the sapling into the enemy jungle. Now he's going to make his recall, but it still is tempo advantage for Shun because he's back out onto the map as Yike is doing the recall. Exactly, and you can tell Yike with the first strike, he is going to be solo AP. You know, it is going to be very likely just on hit cog. Yeah, there's a little bit mixed damage, but let's be honest, it's mostly solo AP, so he's very likely going to be demonic embrace. So we mostly see that into tank mythics. Nice. Oh, Hans is getting real low. Một cần Blade gặp khó rồi, tốc biến thậm chí là tốc biến để đổi lấy máu, và Xuyên đã tới. Jack và Sejoni là một combo gần như là quá là hủy diệt của bên phía BLG. Trừ bot, trừ top. Ok. Mỹ thì Thalia đơn giản là QE các kiểu bung hết ra và đẩy lính vào thôi. Để Thúy Ngân từ vị trí của Cap, nhưng mà không, đồng đội thua đổi sang thành rau không tàn rồi. The counter strike there from the Jax, but that angle, man, he's so far up the lane that it's almost impossible to avoid the gank from that spot. And then flashing with the situation. Cap bắt đầu vội rồi, và đấy một kỳ trúng là trừ. Ok, tiếp tục là kỳ trúng. So ok, Cap bắt đầu quá vội rồi, Cap vội lắm rồi. Ăn được quả chim rồi sao? Cap vội lắm rồi. Ok, kỳ trúng là trừ rồi. Rồi sao? Hả? Có tốc biến rồi. Đó, sao tốc biến rồi? Đâu đủ đam đâu. Sợ vì E bên trái à? Mất tiếng. They're really both teams just dancing, trying to see if they can find the angle to push this just a little bit further. They both know that if there's a slight misstep from the other side, you got an opportunity. And that was beautiful movement from Caps, and Caps at his best is known for that. The sidesteps there took what was looking like a really hard losing fight where Yagao had a massive HP advantage and turned it around, forced out that flash, but now Shun and On are behind him. And they are in trouble. Vicky and Hans got to try to get out of here. Hans gonna get stunned up. Sama ở đây bị mất điên điểm máu cũng như spell quá khó gần cho bên phía G2 rồi. Ngập mọi mặt trận rồi, chỉ đơn giản là một điểm trừ, đó là Gia Cao đã mất tốc biến, nhưng mà thật sự Tất Tử Pháp Sư rất là dễ xử lý trong tình huống như này khi đồng đội là đồng đội thắng. Làm gì đây, phía BLG muốn canh tiếp hay sao? Ok, thế lính này giữ bắt buộc đối phương phải 3v3 ở đây, và 3 làm gì có. Bình tĩnh, đánh từ từ. Bình tĩnh, và Hazama nặng rồi, Hazama bị quy tốc biến, bị W2 và Hazama bị E, bị nằm xuống. Và có hồi máu, cơ hội nào cho G2 có thể đánh đây. Đấy, pick cock mau với 35. Làm gì có ai pick con bò cute để đâu với cock mau 15 hay là con này con kia. Giá pick pháp sư. Is demolished and will take a plate, but that is devastating for G2 because now you crash the wave as BLG. Giày đi ra ở đầu với hết tướng Poppy hợp lý. Another probably I would say a wave to half a wave. Hợp lý không? Giày đi ra này. Hèn đấy. Kiểu thằng này giày cũng đau, thằng giày cũng ra. The wave is going to be pushing away from him. He's going to have no summoners and you can just call down the repeat gank. Even potentially if Yagao can get pushed. He's 6 now on Talia. You can look to visit again. So we can watch this one more time. He uses the tackle to avoid the counter-strike. There was no angle for another minion, so I'm going to say, you know, that was still a good play. But the problem is, you're so far up the lane now that there's no getting out. And then this ward here, that ward spotted him. They knew that Shun was in this area. They knew that he was going to be around here. They saw him walk out of the brush, but they're just saying, he's not going to stay surely this long, right? But then there's no summoners on Hans. Q flash from Shun. It's an easy kill there. G2, a bit of disrespect. I mean, they really wanted to crash the wave because this is in a horrible spot, but bad goes to worse. They didn't have the health to do it, and they get punished. It's a tough early game here for G2. Been on this Jax. When they first went back and shopped after the scrap up here on the top side, after the first blood, Ben went straight for the plated steel caps instead of a tier 1 boot and a sheen, for example. He wants that extra move speed to be able to play these trades and play this lane however he needs to. If his jungler comes back up and he's already got move speed advantage, it makes the gank into a kill so much easier. Absolutely, and Poppy does a lot of physical damage in these early trades, has to be respected, so is going to be effective in that regard as well. There's also going to be caps. You can see he's building lethality, so if you're thinking about who you're going to face in the side lanes, later on it's someone doing physical damage, so you're going to get value out of the move speed, you're going to get value out of that armor here as well.
Cái số ra thuộc về chỉ ở cả hai thôi, thì mid top rừng họ vẫn rất là thi đấu tốt hơn. Bản là chất lượng Thalia đánh nhau không lại á. Không ảnh hưởng trận nhiều lắm khi hiện tại bot của bên phía BLG đang thắng. Mid từng top thì chỉ là tà mà thôi. Đã là hai sách trụ và Hasama là cực kỳ khó khăn hiện tại rồi. Cáp bắt buộc phải là đẩy lính này nhanh vào xuống đường dưới và sẽ bị kem ở đây thôi. Cáp không có thể thỉ gần. Liệu có giết được không? Hơi khó nhỉ. Rồi Maokai không có tốc biến, Maokai bị tóm lại nhưng mà rồi trượt rồi, nhưng mà có lẽ sẽ không sao. W cũng là trượt luôn nhưng mà vẫn đã đánh thắng mà thôi. Bị kích thậm chí là tốc biến quá vội rồi, BLG quá vội rồi. Thì bây giờ BLG nói chung là chỉ cần chạy ra tà là win rồi, nhưng mà vị trí của Xuyên hơi vội với cái QR của mình, đâu cần thiết đâu. Rồi. Rồi back về Tham Minh 9 phút 50 để có thể tele lên khu vực đường trên và đè đường tốt có thể từ vị trí của mình. Chắc chắn rồi. Tele ở đây thì sẽ là sách trụ mà thôi. Không tele lên á. Chạy bộ lên trên. Giữ tele để chuẩn bị cho những pha ở khu vực đường dưới. Hợp lý. Đồng đội đang có thanh để phải đánh theo đồng đội. Hasama đồ hơi cute rồi đó. Anh mình con rồng gần như là không có tí cơ hội nào. Cáp tầm này mới có thể thỉ ngân. Nhưng mà Cao đang ở vị trí có thể ảnh hưởng đến khu vực đường dưới. Mà không. Ôi, gì đấy? Còn đấy mà người ta chỉ thao bị solo kill rồi. Nhưng mà sợ rằng dừng đối phương ở đấy nên không dám solo kill. Cap đang thi đấu rất là bay với con TC. Nói chung là con TC cái kèo tầm này là cái kèo trên con Thalia chỉ để đường được thôi. Để đường giữ spell giữ thế. Đó là chất tướng Thalia. Nhưng mà việc này thì Cao làm không tốt, liên tục là bị lấy spell, mất tốc biến rất là nhảm trong hai pha. Mất hơi nhiều đợt lính rồi. Nhưng mà Cap không tham lính để có thể tele xuống đường dưới trong pha này. Chắc chắn là tele rồi. Chắc chắn là tele rồi. Đó là Cap mà, chắc chắn 100% sẽ tele đường dưới. Và BLG hơi khó chạy từ vị trí của On rồi, On chắc chắn nó sẽ bị nhắm vào đây. Nhưng mà QD bùng ra quá tốt từ vị trí của On, vẫn cứu được On và Sama dứt điểm về cái chiều cuối của mình. Cao đánh với kèo này nó không giữ thế đồng đội được cả. Tự nhiên người ta hơn tele luôn. Hơi khó cho Maokai với xe bắt đầu xanh, có bao có một mạng rồi. Thì BLG cần làm tốt hơn trong những tình huống vừa rồi, nhất là bit của họ khi yếu thế thì bot không được đè đường ở đấy nữa, tạo được thế cho đối phương tele là quá nhiều trong pha vừa rồi. Cap ở đây bắt đầu có những tình huống vội rồi và tốc biến có lẽ sẽ bị lấy đi mà thôi. Cap bay thẳng vào luôn á. What the fuck? Ở đây những tình huống đi lên gọi là bố láo của Cap giúp cho bên phía của hai Capex được ở pha ở đường dưới, nhưng mà cũng đổi lại đó là trả giá cho pha vừa rồi. Bot bất lợi thế, top bất lợi thế, Cap cực kỳ vội. Mặc dù ganh được đường dưới nhưng mà để mất mạng này thì gần như là không có ý nghĩa nhiều lắm. And BLG reacted quick. The instant heal for the move speed. Elk is pushing into Caps, trying to create space because he knows that On is the one that's vulnerable. He has his ulti to disengage. He's going to be fine. He gets a root down on the Caps, but Hans flashes forward, pops the ghost, nails multiple ults in a row. Mất hai sắc tụ khiến Cap khá là cay. Không muốn tốc biến, muốn chẳng biết muốn gì nữa. Cap đứng trước mặt đối phương nhảy ghê đấy. Ôi gì ra cao nhưng mà gì gây combo lỗi rồi, WQ lỗi. Nhưng ở bên này thì El đang bị combo bị ganh và là chạy được từ vị trí của El. Tới vị trí của mình thì Hasama không spell sống kiểu gì? How to sống? Hasama sống hộ.
is out of there. He wants Broken more. blade might be number 2. He's waiting on the steadfast presence to fade. Bin's going in. Đó, Bin xử lý cú này, nhưng mà không sao. Rồi, cáp lại vội rồi. Bin vào rồi, không biết chơi con Milo cái lời của nó hồi máu là đủ. Quả đấy mà quay lại phải đánh luôn được cái chứ. Đó, bên phía G2 là mất hết tài nguyên, chả có một cái tí gì đánh được rồi. Maokai tốc biến thực hùng hết rồi. Đây xe của Cap cũng tốc biến. Thật sự là một game đấu mà bot của phía BLG cũng như top thì đấu quá là áp lực cũng như rừng của họ. Nhà cao thì hơi chill không được giữa, nhưng mà thật sự là không sao, không có quá nhiều ảnh hưởng đâu. Đồ tốt lấy được cái E. First it's Caps TPing down to the bot lane to help him out. Then it's Broken Blade TPing in as well, but they had no eyes on the teleport. Nhưng mà ai có tên lê á, mình tên lê được thì đối phương có tên lê được á, nên bên phía ai cũng phải biết là một con rắc giày 2 một đồ tên lê xuống nó rất là nguy hiểm cho Hazama, nhất là khi Hazama không có spell. Baits him in, has the heal to keep Bin alive, and it ends up being nothing there for G2. The shields from the warm hugs, the healing from the cozy campfire, the healing plus the cleanse. Nhưng mà tiếp tục là những thế trận một trụ một tản bản đồ nhường cho đối phương, tại vì không có tele thì sao phải ăn con sứ giả cái timing này. Đội mình đang là mạnh hơn và đâu cần phải ăn sứ giả đâu, ép trụ chắc chứ. Mà làm sao? Thế đang là quá lớn rồi, nhả một cái trụ một tản bản đồ cho đối phương không có quá nhiều ảnh hưởng đâu. Không biết có ảnh hưởng hay không khi đây là một con dây xe. The bane of all tanks, the Jax is now in primo real estate here in the side lane. Rồng 2 ở khu vực này bên phía BLG đang muốn xuống dưới và lấy con rồng 2. Nhưng mà chất tướng có máu quá khó chịu từ vị trí của Maokai. Và phía G2 có lẽ sẽ muốn bỏ mà thôi. Cần bỏ. Maokai mặc dù là đồ là đẹp, giày cooldown các kiểu các thứ một đồ rồi, nhưng mà thật sự là đánh được hay không? Đối phương là một con Milo mà. Maokai đâu có tác dụng gì làm với Milo đâu. Và quyết định bỏ rồi. Đáng lẽ phải là tele không được trên, tại vì BLG nói chung pha này trao đổi hơi lỗ. Nhưng mà các bạn họ mất tele á, nên phải đánh lỗ cái này. Mất hơi nhiều lính cũng như cái trụ dưới mất hết máu. Trụ dưới là full máu, giờ còn có xíu máu. Đây thì việc để thua khu vực xích một Bắc Mỹ gặp BLG ở vòng này thật sự khó. And less walls that Poppy can send you into always is going to feel really, really good. So now, moving in towards that bottom side, taking the dragon, you can see On was there to support Shun on that bot side. Yagao pushing it up. They are really playing it out smart. And Bin not overstepping on the top side because he knows he's on the weak side of the map. So you push in bot, you guarantee the tower there, you take away the jungle camp, you push up mid. Sure, you lose a tower on top side, but they are getting that little bit extra. And that is one of the signs of these great macro teams, these teams that know how to play the map, know how to press an advantage. You know, even when you try to make something happen across the map, you're losing out that little bit more. 17 minutes into the game, it's a 3,000 gold lead with +2 Drakes for BLG on an Infernal Soul map. They're sitting in a great spot to push this one even further, snowball it even harder. If you're G2 at this point, what is the play to bandage that bleeding and get this to a game state where you can fight back? I mean, I think the play is just all eggs in the Hans basket. It's what they've kind of already been doing. You know, you could see that they know they need to get Hans in a good vẫn đầu chia position. và farm cực kỳ tốt rồi, nhưng mà thật sự là rắc của Bin đang rất là xanh, cũng như eo cũng được gọi là xanh đi. Cap sắp tới ngưỡng 2 đồ rồi. Nhưng rất là nhiều thành viên được siêu Cap và Maokai cũng rất là xanh. Bắt đầu có những điểm yếu từ bên phía BLG và hơi khó vận hành rồi. Maokai và dây xe xanh quá. Nhưng mà cuộc đấu này thì vị trí của Xuyên không nên cho mình là full AP mà lên cho mình chuyển hóa gót tanh rồi. Tanh là quá đủ rồi, con Bram một đồ, giày 2 một đồ rồi, không cần tanh nữa đâu. Cảm thấy đội hình bên phía G2 vẫn đẹp, mặc dù thua 4.000 tiền nhưng mà khả năng có thể của họ vẫn có. Cánh của họ vẫn còn. So much of this game is going to be on Bin's shoulders, one way or the other. If Jax gets to play the game he wants to play,
G2's dead in the water. And that's a terrifying thing, right? You're playing Ghost Flash, you're not playing Cleanse, so if he gets it và có thể ép được bao nhiêu cái tốc biến đây từ vị trí của Gia Cao. Một tốc biến của vị trí của EK đã bị lấy và cái lượng tài nguyên đó là BLG sẽ lấy trụ 1 ở khu vực đường trên. Thế đây số khu vực đường dưới. Nhưng mà đối phương là một con Floppy, nên là chỉ cần ra mà thôi. Good stuff there from Broken Blade. Needed to get a little bit of something back because he's Có cho mình 2 dòng một game đấu rồng lửa, nhưng mà ngưỡng tiếp theo những Maokai, thực sự Maokai dịch cooldown kiểu này hoàn toàn có thể cánh cũng như dây xe. Hai chất tấn cầu máu cực kỳ khó chịu và họ có cho mình đó là lượng đam Baron của con Cockball này, nên khả năng vận hành của đội hình của họ vẫn là có, chỉ đơn giản là cái trụ đường giữa của đối phương vẫn còn mà thôi, hơi khó. Nhưng mà cảm thấy đánh từ từ bên phía hai vẫn còn cửa thắng. Bên phía BLG thì chất tướng rắc mặc dù là xanh nhưng mà thật sự là đối đầu với Poppy, đối đầu với Maokai và Bram quá khó để có thể gọi là làm cái này làm cái kia nhiều, cần những cái thể thủy ngân cũng như tím băng các kiểu các thứ hơn. Nhưng mà dìu đen và món đồ mà Bin lựa chọn tầm này thì lên đồ gì đây, cần quá nhiều đồ, cần cái gì thủy ngân cũng như cái đồng hồ cát. Bin mà throw mạng cho cáp, throw mạng cho Hasama thì sẽ bắt đầu gặp khó. Going to be really interested to see where Hans takes his build. You know, does he feel like he's going to be safe on just purely damage items with his team's peel, or does he feel that he needs to build some resistances and some safety himself? And we're talking a lot about Hans because he is on this champion that almost always commands its entire team to play around it. Hold on now. Rồi, ở đây muốn cắm mắt dành cho khu vực cánh yếu và bị cáp solo kill. Mất đi 2 spell của con Milo. Quá khó và bắt đầu có những áp lực cánh rồi. Mặc dù Bin là đẩy được nhưng mà cũng là rất là sợ. Tại vì khả năng farm của họ nói chung là kiểu bên phía cửa hai chỉ cần đánh theo cáp, Poppy chất tướng tanh nó sẽ tự chơi. Bên phía BLG thì phải đánh theo Thalia, nhưng mà Thalia không quá mạnh ở cánh, phải đánh kiểu phòng thủ. Bắt đầu với những team bóng vội từ bên phía BLG rồi. Tại sao cánh của mình lại thua? Và Cap đã có cho mình 2 đồ giày thủy ngân, có cho mình tele và hoàn toàn có thể tác động lên cái trụ đường giữa này ở cái Tham hiện tại. Ok, mua mắt là tốt từ bên phía của G2, hoàn toàn có thể đánh ở con rồng tiếp theo. Và rồng chắc chắn là bên phía Ga một đánh rồi, lượng đồ của họ là lớn, Maokai 2 đồ dây xe, cũng bao các kiểu 2 đồ tanh là có hơi khó cho BLG muốn nó tranh rồi. Bin phải đánh một pha cực kỳ ghê thì mới có thể tranh ở đây, đội hình của họ quá khó chịu. Maokai, Bram, dây xe, Cockball và Poppy đội hình nghe là khó chịu rồi. Rồng bỏ trên phía đối phương không ai có thể ra được tại vì chất tướng đối phương là cấu máu mà. Nhưng mà Milkick thì như hơi trôn, nhưng mà Xuyên ở đây không chịu được lượng sát thương từ con Cockball. Quá khó khăn để cho BLG. Ấy bắt đầu cảm thấy ngợp vậy ta. Các bạn đội hình bên phía hai đẹp quá nhưng mà đi lên hơi cú té á. Nói chung có Maokai xe Cockball Bram là không cần vội ấy. Kiểu thế. But the timing was such that they gave that a window of opportunity for G2 to steal away a dragon. And now G2 has kind of bought that little bit of a lease on life here. They've gotten themselves some more time. And BLG must maintain vision in this area because Cog can absolutely blast through a Baron. He is one of those really, really fast takers. Còn nói từ Gab à? Gab what the fuck? Not been able to maintain river control. They are now moving in and are going to try to probably clear out some of these wards though. Bắt đầu có những dấu hiệu không tốt dành cho bên phía BLG rồi. Saya của họ là có đồ nhưng mà thật sự là rất là khó để vận hành, tại vì sải tay dài của đối phương là quá khó chịu và thật sự là quá khó để bước qua những cái ngưỡng tanh của họ. Bên họ tanh thì to, cấu máu có, được đam cũng có, đội hình quá hoàn hảo luôn và Bin thật sự là quá khó chơi, cần cái gì thì cần ở đây hay chăng? Tốc biến để giữ chân lại, Cap vội dữ vậy. Theo ở đây vẫn còn cho mình cái này cái kia nhưng mà thật sự là mất máu quá nhiều rồi, R Maokai đã được bung ra. Bắt buộc phải R để thanh tẩy chắc chắn rồi. Bên phía BLG gặp rồi. Bin also down to critical health. He needs to do a recall. Bin's got the unleashed TP still ready to go. Caps has one of his own if he needs to take a recall too. Yeah, G2 really wanted to commit to that play. They commit the TP, they flash as well from Caps. They can't get a kill, but they do at least get the flash off of Bin. They get the ulti off of Elk, but the question is that enough? And I'm not sure because there's a lot of summoners spent.
Mickey Flash, Cap Slash, Hans as well with that ghost, and now they're saying ép Baron từ phía BLG đang quá tự tin rồi. Maokai đồ này thì cái E thì nó tầm nhìn rất là dễ, thậm chí là TD tới thị trường Cap khó rồi. BLG bắt đầu hình như hơi vội. Đây của họ không có tốc biến, Bin mất tốc biến rồi. Đây họ không rời chứ nhỉ. Đứng ở sông thật sự hơi quá tự tin, nhưng mà Cap ở đây, Cap không có tốc biến, Cap đứng lỗi dữ vậy. Ok, không bung chơi ra để giết Cap. Nhưng không có chơi gì chúng ta cả, hay là gì vai bung chơi gì đâu. Ceridian thì có được, thật dạng không có được, không dám tốc biến bắn là Hasama lụ. Cap xử lý lỗi và bị cấu máu hoặc rồi, nhưng mà bên phía BLG chỉ sử dụng được đó là làm cho Cap đi về mà thôi. Rồi thứ 3 Hasama phần tới đó là cái gươm của vị vô danh. Thật sự là Bin mặc dù thi đấu tốt, nhưng mà để một game đấu mà con rắc có thể gọi là gánh cái team fight cần quá nhiều đồ, đồng hồ phải có, rồi chỉ cần cũng phải có. And BLG right off the reset back towards that topside river. There's clearly so much emphasis on this, and there will continue to be throughout this game because they know both teams really can threaten a very, very quick Baron. And man, I got my eyes on Elk. We've been talking a lot about Hans because the Kog'Maw is the main character of G2's squad. But Elk on the Xayah, this is a champion that when played to its maximum can absolutely... Các bạn, cái này dây xe của Cap nói chung là dây xe Maokai lỗ. Đội hình của họ chỉ có tanh, xong rồi có được đam phép thì có màu được, nhưng mà Cap ở đây sẽ bị Bin tóm lại và Cap bắt đầu chôn rồi. Không hiểu sao lại phải thi đấu nguy hiểm như thế này, đẩy ở một khu vực cánh của Bin ạ. Cap bị tóm lại và gần như là con rồng 2 sẽ mất khi Cap không có tốc biến cũng như Tele ở đây. Ở 3 đến 4 ấy. Tập này thì đơn giản là chỉ một còn nói chung là On sẽ đứng bảo vệ ấy, nên AD cần đồ á, nhưng mà đang muốn ép giao tranh từ vị trí của BLG, liệu có được bắn hay không khi đối phương là một con Maokai. Chất lượng cầu máu là quá ghê gớm, nhưng mà có lẽ lựa tới mình của họ là full tốc biến, liệu sẽ ép được hay không. Ra cao tốc biến tốt thì vì R của Milky đã bung ra, R của Maokai có cho mình là R của Milo đơn giản là không có nhiều ý nghĩa, nhưng mà cướp được vào đây không. 1-2-3 thành công từ phía BLG và Bin đang tanh, Bin may mà không bị e vào tường. Vẫn còn E và bên phía BL ép giao tranh thành công. Có rồi Baron, may quá. Nhớ Cap hai pha rồi, tí trừ rồi. Tưởng đang có lợi thế hơn về team fight, đó là bên phía G2, nhưng mà sau khi để bắt các Baron vừa rồi thì gần như là quá vô nghĩa. Lợi thế hơn team fight để làm gì? Mất rồng cũng nên mất Baron. Nói chung BLG vẫn rất là bình tĩnh, tại vì họ biết họ đánh không lại, mặc dù có lợi thế về tiền, có lợi thế này lợi thế kia, nhưng mà họ biết đánh không lại. Đó là vị trí của Bin, biết rằng team fight rất là khó đánh, một con rắc không có thể thí ngân, không có đồng hồ thì thật sự là quá khó để chơi game với đội hình bên kia. Just showcased it here again with BLG's series of plays. Absolutely, this is one of the strengths, one of the hallmarks of the best LPL teams. Is a lot of people in the West will say, "Well, why are you fighting? There's not an objective." The LPL will fight to get cooldown advantages. The LPL will fight to create these incremental edges. Tụi mình xảy ra rất là ghê, hành đơn giản chỉ là 1-2-3 mà thôi. 2.000 máu bục. Và Bin pha này không bị e vào tường khá là may mắn. Bin mất bạn sát đau ảnh cho Hasama thì cũng căng á. And they're able to turn. They know they're always going to win the fight because even though Caps is going to respawn, he has no TP, so he can never join. So even if that's stolen, BLG are confident that they can get the fight win, get something from it, and now have a massive advantage, nearly 7K here in the league. Gặp BLG. It's going to be so hard for G2 to come back from here. They're down so much, man. 7,000 gold lead. Soul Point Baron still up for BLG for the next minute and 15 seconds. I mean, just look up at the top lane, right? It's 3 completed items to 1 in the garage sale here. And now the Baron buff is going to be there for Bin. And tanks cannot clear minions against the Baron buff. It is one of their big weaknesses against these split pushers. You just can't do anything about it. So now it's going to be incredibly hard. You're having to overload the top side because the Jax is pushing up there. But guess what? That means Elk gets a free tier 2 in mid. Bot wave is also pushing in. They're going to try to make a play onto Bin, but he's too far back. Gao is covering him. Shun is covering him. And it's going to be really tough for G2. Once Jax has Zhonya's Hourglass,
Khó thứ hai là như không còn chỉ cơ hội nữa rồi. AD của họ là full đồ rồi, thì hiện tại 3 đồ cũng với combo sao mà chết. Shun is back over the wall. They got to be careful. Yagal firing off the Weaver's wall, but nobody's going to be caught. Elk stepping up. Auto attacks into the turret. Broken Blade trying to use the Keeper's verdict, but just lets it run out instead. But again, they're buying time for Bin, right? They throw out these ultis, they throw out these cooldowns, they draw people here, and then Bin takes the turret top. And as you say, once you have the Zonias, when it comes time to team fight, you jump on Hans, you press Counter-Strike. As Counter-Strike expires, you go into Zonias, you come out, you Counter-Strike again. And Hans cannot walk past you to fight. Nope. He has to respect that or he'll die. But it means that he's not going to be able to effectively deal damage, and that is the problem that G2 have. They're looking for an engage, though. Yike wants it. Nature's Đường ra vị trí Bino và không có quá nhiều áp lực về phía BLG có thể chịu phải. Hasama vẫn đang bắn và bắn dữ đấy. Nhưng mà L ở đây, Hasama ba đồ bắn dữ đấy. Tí thì thua. Thôi bởi vì tiền tí thua. What the fuck? Almost was able to take down Elk there out of that ultimate from the Xayah. Kog'Maw shot one of those ultis out, almost clipped him. Elk had to flash, so they do get the summoners, they do get the ult. They hold the line here. They've lost a lot of turrets though, a lot of gold, and it's going to mean this next fight here is that much more difficult, as it will be Infernal Soul on the line. But I like the engage here from G2. Maokai LT comes out, they look for the engage. The Breath of Life is there to disengage it, but it's a great ejection from Broken Blade. And you can see as Elk steps forward, he gets stunned up by the Braum passive with Kog hitting him. He does force out summoners though from the Kog'Maw on the other side, and that may be even more devastating as Jax has flash, Shun has flash. They are going to be targeting Hans. So another big problem here. Once again, the timers are lining up for BLG. They have a really good situation where if they rush this soul on spawn, they can grab it. Một phút nữa con rồng linh hồn rồng của phía BLG sẽ ra và lượng tài nguyên của họ vẫn còn. AD của họ mà kêu hết spell nhưng mà đối phương cũng vậy. Nói về có lợi thế ở cánh, Thalia rất là dễ rời trong những tình huống như thế này. Và Bin đã đổi cho mình cái giày ninja thành cái giày thủy ngân rồi. With the hope that maybe we can make a miracle happen at the Elder and hope that that just erases everything previous. Because if you give up the Infernal Soul without fighting, you're also giving up the Baron, and then you're going to have to try to hold against this massive onslaught that will be coming through. So G2 have to decide, can we actually hold Đó, thứ hai là cái giải cái gì đây? Thằng thứ ba gần như là không có một cách nào cho anh xong. Không có spell, thế anh xong thì gần như là giặc của Bin gõ khỏi ai cover luôn á. Thì họ có tiến hành đó là bỏ rồng để ép Baron hay không? Đó là điều tốt nhất mà họ có thể làm. Vì tốt tầm chữ on. Nhưng mà R tốt, nhưng mà R Maokai bung ra là quá phí dành cho bên phía của G2. Bung R Maokai tệ dữ này, sao mà đánh? Vâng, phải bỏ rồng rồi. Nhưng mà vẫn muốn đánh rồng á, what the fuck? Đánh hộ tao cái. Con bao không có thanh tẩy các kiểu các thứ thì rắc nhảy vào có đồng hồ sao mà sống. Hai ba không gây đam thì ai giết đánh. Bây giờ đang chiêu với việc Odin và con rồng. Ây da, rắc bay đi rồi, nhưng mà không sao, 1 2 3 ăn được con rồng. Bên phía bây giờ cần chạy tele tới tự chữ của mình, G bung ra tốt tự chữ on và bên phía tanh của bên phía G2 chắc chắn sẽ chết. Hasama sống hộ. Hasama thì khổ hết. Endgame hay là Baron đây. Tao giờ tất là nên giữ được Maokai lại và ra set Baron đấy. Set Baron thì vẫn có cửa. Tại vì trận đấu của họ có bóng rất là mạnh. Đối phương đưa vào tầm nhìn của cái Maokai thì xây các kiểu các thứ rất là khó. Sau rồi có cả đời của Poppy đó, ăn Baron xong rồi đối phương lao tới, đời Poppy dẹp, thế là xong. Đối phương bỏ luôn con rồng thì rất là khó, nhưng có những đội có thể bỏ lên con rồng. TPs to this ward instead of running back. G2 did not expect him to get there that fast. He gets right in onto Hans. Smart stuff there from Bin. And on the other side, the Dragon was secured. BLG, no doubt about it, looking in form today. And if you weren't already thinking, it would be an impossible challenge here for G2. Now the GA comes in for Bin. Now the 4th item comes in for Elk. Everything is there. Shun picks up the Anathema's chains. Guess who that's going on? It's going on Kog'Maw. There is one player on BLG who has even died this game, and it's the support. These guys are playing some immaculate League of Legends here,
Bin on the Jax, 5-0-1, making choices like what you were talking about to go for the unexpected usage of the TP just to catch him off guard. G2 vẫn muốn tiến hành ra khu vực rừng. Những cái cầu kéo tốt vào khu vực đằng sau, làm sao Saya bắn hết. Tony đợi trí của L và L nằm xuống mạng sẵn đau để cho Hazama, nhưng mà ai cứu Hazama đây? Chắc chắn là sẽ không có người cứu Hazama, chỉ có việc chạy mà thôi, chạy làm sao được. Pha là giết vị trí của L, vậy thì MVP chắc chắn là sẽ được đường cho Bin rồi. The soul to their name, both Barons as well, make no doubt about it. BLG are here to play. It's the last series before the quarterfinals, and BLG come out swinging. They'll start it off 1-0. It was a great final engage there from G2. You had to take a swing. If you just sit back, you're going to lose the game. They did get onto Elk. They were able to take him down. But from that position, you have to commit so much to kill off BLG's AD carry, and he's put out so much damage before he goes down that you can't deal with Yagao, you can't deal with Bin, who was just a menace in this game for G2. Awesome play coming out from BLG. To hear more about it, let's toss back over to the analysts. Awesome play from BLG and awesome play from Bin as well on Jax, and the thing is, you don't have to see any game being played to know that Bin is going to go off on Jax, because we saw it just yesterday. And yes, it was a game that BLG then wasn't able to close out. It's just such a tricky one because the draft is almost impossible to know. G2 chọn Bin, đó là thông tin từ đội xanh, và tiếp theo là việc để thua cặp trận đầu tiên. Họ đang đo có lẽ là họ chọn cho màu xanh hay đậu đỏ đây, tại vì những lượt support counter ở cái meta hiện tại đang là quá ảnh hưởng rồi. Support counter ở cái meta hiện tại. It moves their season record against BLG to 1-4. Yeah. Because BLG is also the team that eliminated them from MSI. And Doug, that we were talking about watching the game, and you see very clearly what the G2 comp has to do, can do. But you constantly felt like you were never going to get to that point, right? Yeah, it was a bit heartbreaking, because honestly, when I was watching that game, I saw the way Caps was playing in the early stages, like, okay, we've actually bought the time we need for this Cogmod to scale, but unfortunately then it kind of became a case of, well, Shun's now interrupted top side. Got a kill for the Jax, Jax is now snowballing. Then he gets the kill onto Caps in the mid lane as well, and he's starting to correct the bot lane and get them further ahead. I think Shun did such a good job of stopping and finding those moments and the cracks in the G2 armor to set things up. Yeah, because normally looking at this draft, I expect Yagao to have a much bigger impact, and I think that part of the game G2 actually was able to hold down, at least for the beginning. I want to go over this Milio for a little bit, because I wasn't really initially that on board. Obviously, especially when it was, I think, really strong, Milio was mostly picked for his W, but into Maokai specifically, it actually looked like it took away a lot of what G2 was able to do offensively. And we've seen a lot of teams have different answers. The Silas is another popular one. I think the Milio actually ended up working out. It takes away some of the range advantage, while simultaneously can't get punished in lane because you're playing into Braum. And I think that's the big one for me, is that Milio kind of fit in a double whammy here. You get both the answer to the Maokai, but also to the bot side, because a huge amount of what we've seen is teams attempt to counter Xayah with a lot of long range. And the Cogmod kind of eventually gets to that with the W scaling, also then having the ability to slow down the Xayah when it comes towards Qs on Braum. But we haven't actually seen that be massively successful in a lot of situations, just because I think one, teams haven't been playing also then just because this Milio did such a good job of giving that extra range to the Xayah, the Cogmod never actually outranges it, and when you finally do get a CC or a stun onto the Xayah, well, cool, there's the ultimate, we're popping out here. Yeah, what a good read, and it's what you saw played out once that G2 was feeling more comfortable when they hit a couple of power spikes, rather when you saw what the Kog'Maw was able to do, the poke situation, but it actually was negated a bit more than meets the eye. I think so. I think as well, if G2 does get eliminated, I think they're going to have a long thought about how they approach the meta here at the World Championship. Because before the tournament, they talked about how other teams are learning from them, and that they can counter a lot of the meta champions. But the Gen G series exposed, for them, the Gen G has a high priority on Xayah, and Han Sama's Xayah Kaisa wasn't up to the level of the World Championship, and then it felt like yesterday they tried to just play the Xayah Kaisa, but now they're trying to counter it. I feel like they're in the situation where maybe a week ago
they were more in practice to actually have confidence to beat them. Yeah. But then they lost that confidence, tried to play it themselves. Now they're trying to counter it again. It's a little herky-jerky, and I think it's hurting their confidence. Yeah, and I think it's the fact that they haven't picked up some of the traditional counters that we've actually seen start to be exploited. You can see them at the bottom of your screen there, right? We've got the Jinx that was successful. I think the Ziggs for Def that we got to see actually has legs, but we just didn't really get to see it come to fruition. I think this is a pick that you kind of need to play around that bot side in the same way you'd see with a Caitlyn, who can also do well into the Xayah. And unfortunately, the Kog'Maw just didn't have the opportunity to get that ball rolling again. Milio ruined that opportunity, and then as well the ability for Xun to interact in the spot lane so effectively to just get in Xayah's favor. It's a Xayah we saw being so oppressive also in the beginning of the tournament, and I always think when you give it to someone like Alec as well, he doesn't need the same advantage that you or me need. Absolutely not. On top of that, they had Bin on Jax, who was absolutely popping off, and I just want to kind of continue the story that we've been following in terms of the rivalry with 369, and then the talk about the best top laner and whatnot, and the MSI eye-opener that it was for the international audience, and the fact that he's so much at the forefront of this BLG effort. And I also want to highlight, I think Bin is one of the biggest benefactors of, you can only, when you're going into a draft, when you are a team, solve so many problems. And Bin just keeps getting Jax, and I think it's very cái beta hiện tại được trên nó nhiều tướng lắm. Nhưng mà cách mà Bin chơi kiểu hiện tại rắc và KT làm tốt cả xấu thì kiểu nó bình thường, kiểu đánh tốt nhưng mà kiểu nó không thắng được á. Thì bạn phải tìm con bạn thắng được. Ví dụ con Gna cũng sẽ thấy Bin chơi những con như kiểu là Rumble, Achok, Rumble thì sẽ hơi khó rồi. Cái này là sắp tới mà Bin chơi qua rồi nhưng mà không có thấy nó không hiệu quả. He was all of the tanks, and it felt like Bin was like, hey, I've got beaten by JDG, I need to change my style. But he's kind of just come back in Summer and in Worlds and just gone, no, I'm going to play my Jax, I'm going to play these carry top laners, and if you can't live up to the style that I have, you're not even going to be able to compete. No, exactly, and it called the shots again in this game, and for BLG specifically, it's kind of hard, I think, because there was such a big break between the end of the LPL and then getting into this that I think maybe people forgot. But if you look at the percentages that they got throughout the year, right, where sometimes they had a disappointing result, but then they came back better. And ever since MSI, I've been looking at them as already into the World Championship. Will they be able to push that percentage further? Now, I'm not saying that this should be the biggest indicator, because we just yesterday we saw them playing versus T1, and that wasn't as pretty. But it is something I have my eye on, specifically if they make this a super clean, super convincing 2-0. Especially when you look at them coming in as, hey, look, yes, they technically came in as the second seed, but everyone's like, they're actually the third. Like, LNG managed to beat them coming into playoffs. It felt like a lot of people have been doubting BLG, and it kind of felt like this, almost that LNG broke them in a way coming in from playoffs. Now they're trying to have that recovery, and I don't think T1 yesterday really helped a lot of people in the doubts that they had for BLG. And this game is kind of helping a lot of people go, okay, no, they do have the ability to just take over and run a game whenever they get a chance. Yeah, I mean, I disagree with the analysis for BLG. I had them as the second best team from the LPL because they were 15-1 in the summer split, and from MSI to the start of Worlds, it was the one series against LNG that they lost, other than losing to JDG. So I felt like they were super dominant, and that we're going to have to see. The proof will be in the pudding as this tournament continues. What I think they changed for this game compared to their loss against T1 yesterday was, weirdly enough, with Yagao's champion pool. And I know that Talia didn't seem to make a huge influence in the game, but when he's playing like control mages like Syndra and Orianna, I think he's a different player than when he's on a champion that can move, right? He plays on the outskirts of fights, he flanks, he plays to side lanes. That's what enables Bin to be Gigabin. And when their backs are against the wall, that's the type of stuff I actually like to see from them, rather than try to morph into some other team. When they truly play into who they are, which is play around Bin early game, let Elk carry late game, and have Yagao just do random stuff, is when they're at their best. I don't think it was that random, right? We saw the zone control. We saw Kog'Maw actually getting completely zoned off a couple of times in those team fights where it got dicey. So that is definitely something to track. G2 is on the back foot. They are one game away from being eliminated from Worlds 2023. And BLG could be bringing the 4th LPL team to the quarterfinals. Now you can stay up to date on all of the action at Worlds by downloading Riot Mobile now. Receive alerts when your favorite teams are up and tune into live tournament streams on the go. Maybe no more LEC teams, but maybe you have other favorites. Keep tabs on the score and turn on spoiler-free mode if you want to catch up on games you missed. Download Riot Mobile now, available in the App Store and Google Play Store. Game 2 between G2 and BLG is coming up right after this. And then Game 3 after that one. Yeah! Instantly spot the TP, and they are running for the hills.
Caps wants to try to find him. A little more damage from long range coming out from Hans Thomas. Gogmaw needs one more living artillery. Ain't gonna hit it just yet. Oh, dies! They're not wanting to burn it down too low just yet. It's gonna be slain by Elk on the Zaya. Frontline, tanked up by Bin, but he goes golden, keeping himself alive. Yikes gonna die first. Blade Caller locks down Mickey. He's shunned here for the front line as Mickey's taken down to 10 HP. Elk gonna find the kill on that one as Bin re-enters the fight in the back line, grabbing the kill on Hans. BLG just won the game. Bringing in a new roommate to save money, is that the plan? Say hi to Glenn from work. Yeah, I think I have a much better plan. We switched to my plan from Verizon. That is a good plan. Glenn. Get my plan starting at just $25 when you bring your own phones. Plus, save when you add perks like the Disney Bundle. It's your Verizon. Red Bull gives you wings. Rồi, châu Âu giống như trừ luôn châu Âu vậy. Hôm nay là Gladiator vs LGD, xong rồi thắng LGD thì mới gặp Team Spirit. Năm nay là kiểu cho không có đại diện nào luôn thì sao? Ác dữ vậy.
Đó, Public lại giữ đấy. Đến phát xong luôn. G2 có tiếp tục là đội xanh Bandi Jack, Bandi Saya và Bandi Bò để đẩy lên những chất tướng. Oriana, Real cũng như là Maokai đang được đẩy lên cao nhất. Vẫn còn đó là Aphelios cũng như Renata. Thả Maokai, thả Ori hay là thả Real đây. Còn Real thì có lẽ là không cần thiết. Ban bò để Real là một blind pick mạnh và ban đi Poppy của đối phương, tại vì game này không ban Rakan. Tiếp tục ban Poppy ra thì những tên tướng đó là một tên tướng nữa được và hot pick, đó là con Rakan, On, Oriana, Maokai và Rakan cũng như Real. 4 chất tướng có lẽ sẽ được tranh chấp ở thời điểm hiện tại. Đúng rồi, có con Nico nữa mà. Thả Nico ra, vậy thì BLG sẽ đánh Oriana hay chăng? Có lẽ là đơn giản là Oriana và Maokai mà thôi. Oriana và Maokai là hợp lý rồi. Pick Rakan trước thì đối phương lại kiểu đánh một combo lắc cái ly kiểu khó nữa. Oriana và Maokai. Không, đây sẽ là sát tướng mà bên phía BLG muốn đánh ở đây. Có lẽ là một cái đấu mà eo một đánh dích hay sao? Đi xem Maokai. You have the W to kind of move you forward in that minion stealth. Then you have R, you have the rocket belt often, you have your flash. Like you can create so much distance that even if an AD carry is playing pretty respectfully, you can close that gap like that if you have your cooldowns, get in on him. We've seen so many incredible ultis pulled off, but problem is you're đánh Oriana mà đánh một chất tướng đó là JC Maokai, vậy thì phải bổ sung sát tướng phép từ đâu đó. Northern Nico đó là chất tướng bên phía G2 lựa chọn. Northern Nico Kaisa. Vậy thì cần bổ sung tăng, bởi vì đối phương đã quá hoàn thiện ở toàn những chất tướng sát thủ. Tướng mà sẽ la vào phía BLG. Có thì mình tam ken ở đấy lựa chọn sau, có lẽ sẽ đánh tam ken mà thôi. Tam ken pick trước không? Nếu mà đánh cực kỳ ghê thì sẽ là tam ken pick trước. Nói việc là chưa đánh tam ken bao giờ. Và họ quyết định đó sẽ là tam ken ở phase 2, pick trước cho mình là con Kensante chắc chắn rồi, với chất tướng tanh cực kỳ căn tơ. Kensante, tam ken Varus, tam ken Senna, tam ken này nọ. Nhưng mà không, pick cho mình cá sấu trong tay vị trí của Bin để có thể gọi là có chắc cho mình một con sứ giả. Ba đi chất tướng mà căn tơ tam ken. Tham Ken. Where BLG are going to go with their bot lane picks now because they did not draft their AD, they did not draft their support. If I'm G2, I would be personally pretty worried about things like a Renata potentially. If you're going to have full dive, Renata feels like such a strong answer, something that you do not want to be playing. Naughty lớp bị ban đi. And I think for BLG, Nó rất là hợp lý, tại vì Maokai có lẽ sẽ đầu game đấu lên AP để có thể bổ sung sát thương phép. Maokai là một sát tướng dừng carry cực mạnh và Shin là một người đánh dừng carry thì khỏi nói rồi. G2 ban cho mình là Chitana của L để hạn chế, đó là Chitana và Rakan. Vẫn còn đó là chất tướng mà bên phía của EO có thể sử dụng, đó là con tam ken ở đây, tam ken Varus, tam ken Senna vẫn còn đó. Chitana Rakan, Zay Rakan thực sự là không hợp lý để đối đầu với chất tướng đối phương. Real tiếp tục chất tướng lao vào và thật sự là quá lộ rồi. Còn Real là một chất tướng Canter tam ken cũng được gọi là Canter tại vì nó có khả năng gọi là giảm đi cái giáp mà con Real gây ra. Có con tam ken nó là kiểu cái E của nó tăng rất là nhiều giáp á, thì con Real nó kiểu phá giáp á. Renata bị ban đi để ngăn chứa kèo Aphelios và có tam ken. Thì bây giờ đánh gì đây? Và cũng có Rakan luôn. Và đó là Rakan cùng với AD Counterpick. Có lẽ chỉ đơn giản là một con Rakan Zeri mà thôi. Không đánh tam ken, có lẽ là chưa luyện được rồi. Chứ bình thường thấy chất tướng bên phía đối phương chắc chắn sẽ đánh tam ken á. Và làm sao? And so you just deny it. You grab yourself one of those really strong engage options here for On, and you take it away from Mickey. So now, where do you go? And it's going to be the Olafs. They're going to slam down the Olaf. We saw Fnatic bring it out. Và Lee Santa là chất tướng được pick dành cho support của họ để counter con Rakan. Thực sự độ tanh của bên phía G2 có là không có nhiều, không có quá nhiều gì thì cần, không có quá nhiều đỡ cái Maokai R.
both games that Hans played it, it did win. And other people really kind of adapted that. So Dakan ra đi nó hết sức tướng kết hợp với Dakan rồi. Không có chết đà với con Dakan. Saya là tốt, là kết hợp tốt rồi. You can see this pocket pick here of the Lissandra as well, and is very clearly full on dive. The Lissandra meant to be a really good answer to that Rakan. You can W him, lock him down as he's going in, throw down that ulti, and you just pin him in place, because a lot of the survivability about that Rakan is about the mobility, about him, his ability to go in, dive out. All of a sudden, you're just getting locked down, burst down, that free kill right off the bat. And then Lissandra with that passive, the frozen thralls do so much damage, and Còn they are đây AoE như là tất tay bên phía G2 thì không có tí khả năng tanh nào. Tempo làm mạnh, Olaf không được trên tự nhiên tốt, Nocturne farm được cực kỳ nhanh, Nico kèo thi đấu đối đầu với ai cũng sẽ là để đường, cũng như là tempo của nó cực mạnh. Kai'Sa thì cũng như vậy. Nếu mà cầm đấu thì có lẽ Kai'Sa sẽ là lựa chọn đối lên đồ đó là sát lực mà thôi. Tức là bực kiếm á, Kai'Sa sẽ là Kai'Sa bực kiếm, Kai'Sa đánh theo kiểu tempo. Rồi đối phương cũng không có cái gì tanh để có thể lựa chọn nhịp độ chết người. You could use that to retreat with your E over a wall, and that is going to still leave Yagao as a great target. So this is going to be a really exciting game. This is one of those ones for G2 where it's like a 0-10, 10-0, right? You know, it's going to either work great and they're going to run over BLG, or it's going to start to fall apart fast, and then you're going to have a lot of concerns about what they can do to come back. Right, when everybody just runs in, it's so hard to run into somebody with a real big wallet. That's the problem with these types of comps. But man, when they get ahead, they just feel like a bulldozer. There's nothing you can do to stand up against those things. And particularly with Broken Blade on the Olaf, we talk about the importance of peel against compositions like this. Can't peel him. You have to kill him. So if you can get that lead where now he can start ball of stats, just stat checking opponents, what's the answer? Exactly. It becomes really, really tough from that spot. And you can see the respect being given to the dive. It's phase rush for Shun, it's phase rush from Yagao here. They want to have these summoners to be able to play it safe. On is not going to be playing Ignite. It is going to be heal cleanse in the bot lane. They know they don't need to burst someone down. They just need to survive and keep that DPS rolling here. Love the invade here. Olaf so strong at level 1, the ability to pick up the axes, remove most of the cooldown, and just continue those plays. But look at this, and they pull up on. They have 4 members here. They're going to be searching for this ward. Will On find it? He will over the wall. So they clear that out, and now Shun has the ability to either go down towards bot side, still do a top side start. You can see Broken Blade is actually walking up into that tri-brush, so he wants to get a bit of a poke down onto Bin. We'll see if he's going to be able to do it, but also spotting that ward. Cộng 5 bảng này cho vị trí của Eo pha vừa rồi, bắn tay vào bụt rồi. Tự nhiên thấy cộng 5 bảng. Phát hiện là cái mắt vừa cắm. Tiếp tục là phá mắt từ vị trí của On. 2 có mắt thay 3 được cắm trong rừng mình vị trí của On. On thử mắt. Tự nhiên kiểu cái tham binh nó bị ảo á, Eo tự nhiên muốn check bụi, thế là bắn quy vào cái đấy, xong tự nhiên thấy cộng 5 vàng, thế là biết là có mắt ở đấy. Rồi, quy tốt từ vị trí của Yaka. Where you can then hopefully get a very effective first ultimate. And I always feel like when I play this champion, your first ulti really sets the pace for the game, because if you can get that early 100%. Kill, you can just rinse and repeat, keep farming, ulti on cooldown. But when you get pushed back, when the ultis don't work, the cooldowns are so long early, it's massive, that you just don't have no effect on the game. There's a few different champions in the game like that. You know, you think of something like Karthus, like Nocturne himself, all of these different things that have to have value. So much of the power budget. Thì được có lợi thế nhưng mà hơi khó rồi, nhưng mà đang sử dụng những cái trích lò của mình, bắt buộc phải dùng trích lò để đội hình đối phương farm thì sẽ là không tốt. Tiến hành là nhưng mà đối phương đã có một cái mắt thầy mà vị trí có On để lại. Similar presence, similar pressure in the game. He didn't check the brush. Oh, he doesn't know that he's warded out. So we'll see. They could collapse up on this. On is coming. I don't think Yike knew, but he is. Tại mình xếp trừng phạt ở đây thì bên phía BLG sẽ thắng, tại vì không có xếp trừng phạt rồi, đơn giản là nhường bố thanh cho bên phía đối phương mà thôi. Không muốn đánh nhau tại vì đối phương kéo quá nhiều tài nguyên vào, Lissandra vào cũng như Kai'Sa vào rồi. Vị trí của EK đang muốn một pha giữ trừng phạt. Còn Lết thì đã phát hiện ra tầm vị trí của rừng của họ, thì hay một pha proxy ở khu vực trên. Cao thì hơi việc tham lính, có lẽ là một pha ăn xe và bị dính E2 của Nico thôi. It's not a monumental advantage because Shun should still be able to take Gromp and then likely get that bot side scuttle, but G2 clearly wanting to play it aggressive from the word go. And I feel like if you're an LEC fan, that's what you want to see from G2. You remember G2
at their glory days, at their peak, this was a team that was aggressive. They were constantly making movements as a team all the time, playing stuff like mid lane Pyke, whose job is just to roam around and set things up. They were a war machine that were in your face 24/7. And this year as well, when you look at them in playoffs, you know, they really are that aggressive team. They bring out the spicy picks. They brought out Evelyn. They brought out Karthus. They brought out Kled. They bring out, you know, all kinds of really cool picks here to play aggressive, to play their style, because when they are really feeling it, when they are in that moment, they can take over the game. But BLG coming off of a cứ được really màu xanh, dominant nhưng game mà đổi lại đó là mất hết lợi thế ở khu vực đường dưới, tại vì họ phải dùng rất là nhiều tài nguyên vào khu vực đường dưới. Và mọi người thấy thì vị trí của Big đã hết mana rồi. Hả? Tốc biến W vào lính. Mà có cái tình à? Cái này giống bác có cái tình á. Rồi, thật ra đó là bãi chim 2 hay là bãi Golem 2 đây. Cái Big thì di chuyển đánh hơi láo rồi, mất rất là nhiều tài nguyên trong hoa vừa rồi để cancel cái back về từ vị trí của BLG. Còn Lissana thật sự là không có quá nhiều hiệu quả. Nhưng mà ở đây thì vị trí của Gia Cao phải chịu nguy hiểm hả? Nguy hiểm cái éo gì? What the fuck? Người ta có thắng top pha mà. Nguy hiểm dữ vậy. Là sao? Quy đánh tay chứ? Hả? Là sao? Xử lý kiểu gì đây? Quy đánh tay vào. Có lẽ là kiểu không biết là sẽ bị băng trụ. Vị trí của Gia Cao đã sử dụng mana vào một con Nico là không cần thiết, chỉ cần đơn giản là khóa búa QW đánh tay là kích hoạt cái thắng pha và chạy về free rồi. Tiếp tục là Gia Cao, ai này cũng tốt, nhưng mà Gia Cao luôn luôn làm đánh mất tempo của team. To NRG, then game one against this. So it's really important to start building some momentum to keep that attitude where it needs to be. 700, excuse me, 700 gold lead. That's a gold lead already. G2 after this one. Let's take another look at how Caps played it and started off. Không biết nó tạo cái xe vào tay Châu ấy. Có tay 4 hit rồi mà. Lỗi à? What the fuck? 600 máu từ vị trí Nico có thể tanh 4 hit trụ á. Tanh 4 hit thôi, what the fuck? Đây là book chưa trích gì nữa. À. Máu thì mất máu chứ làm sao 600 máu mà tanh được 4 hit được. 4 hit bình thường chắc phải nhìn máu á. Not 6, but does force out the ulti there from Bin, who is being respectful, but Caps now moving towards top side, or at least threatening that roam, but yeah, just really well done from G2. Spend all your spells, go into the cannon port. Đâu ra khởi đầu từ vị trí Boglet bị bin đánh trong ngược rồi. Even though he had the fancy feet, you know, did it pretty well, just couldn't get out. And Yike now level 5, halfway to level 6, still needs a couple of more camps to get there. Then we'll have that moment you were talking about earlier, the first cast of Paranoia and whether or not it finds its mark. Going to be a huge moment for these guys. You can see Shun a little bit behind that level of EXP. He'll clear out this ward down here. First Drake of the game this time around is the Hex Drake, which he's great for stats on his own, but unfortunately it means he will not be the soul. Exactly. If you're looking towards those best souls, that's the one you definitely want. G2 aware that they are starting it up, and Yike crossing down towards bot side to push them off. Even though Scuttle was up on top side, they have pushed through mid. They are getting pushed in bot, but it is Caps moving down. They wanted to make sure that Dragon was not being taken. That's why Yike jumped off that top side. Also, soaks some XP there mid, now hits 6, so has that ulti available. And where will he go? You know, you do have Broken Blade with the ulti and Bim with none, so I think there is potential if you can get him chunked down to look for a play there. But that's what Shun is reading. Shun is heading out straight up towards top side and wants to be around to cover. Oh, Mickey goes in, looks for the lockdown, on having to back off now with only 200 HP remaining, but Hans also critically low, and Elk's ulti means that G2's not going to go any further, but hey, they trade the Ignite from Lissandra for the ulti from Elk. We'll see if they can take advantage of that before the ulti comes back up for this area, but it doesn't look like it. Yep, exactly. And rồi, eo trôn từ vừa chứ. Eo trôn. Elk is under pressure, and G2 finds their second kill. G2 and 0 starting it off. Đó, cái BLG này mid lỏ xong rồi AD cũng lỏ nốt.
Bin is level 8, Broken Blade is level 6. Yeah. That is quite a power disparity. Yeah, that is a massive disparity, but the ghost being popped, he clearly wanted the all-in, but the axe gets sidestepped. Sứ giả cũng đã bị bắt đi. Khó khăn, trông rất khó khăn. Nothing to find there for Broken Blade besides that missing summoner. And you look at the CS advantage on top side, it's a pretty massive top gap. You know, it's already that big lead that they're creating for themselves, but the 2 kills for G2, the Herald's grabbed as well, does mean that they have an opportunity here to not only get a kill with the first ulti, but then potentially get a ton of plates. If you can get a kill in the solo lane, drop the Herald, really farm some plates there, you can maybe blow open this gold lead. Having that kill on the Kai'Sa feels so good too. Má chơi game kìa. With this massive dive comp, they need to have the damage for that go button to be a death button, and Kai'Sa's a big part of it. Also really fun just seeing how these Nikos play around with the clone. You can see Caps there, use the W and micro his clone forward in front of Yagao. Giờ con lao của một clip thấy cụ tè đơn giản chỉ là dùng quy để farm lính mà thôi. Và có lẽ một thế trận giữ lính lâu dài từ vị trí của Bin. Top gap thì thật sự hơi nặng rồi. No wards in this whole area, and he knows that Nocturne could be ulting in, right? So he has to play so far back, so respectfully, and it's allowing Caps to create these incremental advantages that are becoming big ones. He's only able to far from max range. There they are, flash ulti. Không có tốc biến từ vị trí của Yagao. Look at the flash, the timer just barely not up. G2. Picture perfect with the timing on that one. They get in on Yagao, who is playing so respectful, so defensive, but Bin going aggressive. In level 9 to the level 7 of Broken Blade. A commanding lead in the top lane for BLG, but the game itself is in G2's hands. Caps crashing a massive wave into the mid lane tier 1 turret. They're up 1,500 gold. A TP's coming in. BLG wants to make a fight now as the Drake is going to be taken low. Shun comes up. Nhưng mà ý kể ở đây cấp cho mình con rồng và sẽ phải trả giá khi Bin đã TD tới. Bin bắt đầu có những tác động lên game đấu này. Nhưng mà thật sự lời hay không khi có lẽ ở khu vực trên sẽ bị mất cho mình là 2 sách trụ mà thôi. And be able to get that dragon, plus you're buying time for Broken Blade, who is really falling behind in this matchup. Ở đây không có thanh tẩy cũng sẽ gặp nguy hiểm hay chăng? Is going to be pretty big for him to stay relevant in this. G2 doing a great job, really off on the right foot here in game number 2. As they have been punishing Yagao. I mean, he's been playing respectfully, he's been playing so far back, but that early dive was expertly executed. 6 đến trên bậc lên, top nặng quá rồi. Was great as well. Again, it's all about the flash timer. He had it in almost, you know, it was under 5 seconds, maybe even 10 seconds after he died. So really good timing on that. But then BLG say, hey, we can punish here. They go with the Maokai ulti to try to set Bin xanh, một chất tướng đấu sĩ cực kỳ xanh thì chất tướng bên phía G2 thật sự rất là khó để xử lý chất tướng đấu sĩ cực canh như thế này. Mặc dù mid gap thực sự là quá nặng cho bên phía BLG rồi. There is a lot of weight on Bin's shoulders in this game. So much of this game being even as close as it is on his advantages up there in the top lane. So we're going to need to see a lot of presence from this Renekton as we move forward. Even though Broken Blade was able to get some extra farm, get himself that turret plate up there in top side during the TP to go into the bot side river dragon fight from Bin, he's still down over 30 CS. Yeah, it is really, really rough up there. And Olaf from behind is just not that good. It's just not that threatening. And you can see, again, Caps playing this minigame where he constantly pops out his W there, and he puts it in between Yagao and the minions to deny farming with that shock blast, because Yagao is frightened, as he should be. He knows that, look at the itemization. I mean, he's got Merc Treads, a tier and a longsword to a fully completed rocket belt. It's not close. Yike also has a stride breaker and has ulti up. All right, Elk's going in here in the bottom lane. Mickey goes over the wall there with the claw. Rồi H3 ở đây bị tóm lại, TD tới từ vị trí của Yagao, nhưng mà một con TC TD tới thì làm được cái gì? Cap bắt đầu tới rồi, Cap sắp tới rồi, Maokai được bung ra, Cap không có tele nhưng mà giết kêu Cap kiểu gì, Cap là quá trâu rồi. 4v4 đánh ở khu vực đường dưới quá khó khăn, thậm chí Bin bắt đầu có những động thái thì xuống đây bỏ hoàn toàn trụ đường trên rồi. Nên phía BLG thực sự là có những động thái cực kỳ vội rồi. Bin ram xuống khu vực đường dưới và đi qua tầm 50 cái mắt rồi. Cái trụ đường trên gần như là free cho Broken Blade đi đường hơi cute nhưng đồng đội làm hết. Who really needs that time. So the fact that G2 are winning so heavily on the other side of the map is really kind of erasing this massive top gap that Bin did create, because he feels, you know what?
We don't win this game if I just sit and farm. My team is bleeding out. I am the strong member. I need to be Về there ping tầm and be ready nhìn to fight. từ tốt vị trí của hai biết rằng là cái xe sẽ chuyển sang trên hợp lý. Đó, tao tốt pha. Tao hành là sao mất chết được. Knows how deceptively difficult Olaf can be to 1v1 in those fair fights. It's a 2,500 gold lead for G2, 13.5 minutes into the game. This is such a different game state from game number 1, and it's because G2 is just playing. Sứ giả thứ 2, 40 giây nữa. Người có tên là Cap, thì Cap sẽ là người khu vực đường dưới, khu vực đường trên sẽ do vị trí bốc lên đảm nhiệm. And trusting him to have this 3-1 start that has really enabled them to build this lead. And it's beautiful to see Yikes stepping Đội hình với phía bên thực sự là hơi ngợp à. At MSI, he really showed up. This is his rookie year, and having in this high pressure moment such a good start. Gets the dive mid, goes down, uses that ulti to great effectiveness on the repeat in mid, then is helping out on bot, getting them another kill. He has been everywhere, it feels like, and you can see in the MasterCard lane economy snapshot, big gold leads in mid and jungle, and that gold lead in top is really going away because Bin is spending all his time roaming, and Broken Blade is laning 1v0 farming plates. When we saw this same graph in game number 1, every single bar was red, favoring BLG, and Bin specifically was the one that was 1,500 up. It's a very, very different game state, as Bin has to flash away from the root to guarantee that Caps wouldn't be able to grab him. Yike was Rồi, Mikic không có tốc biến, Mikic trôn rồi, cái tầm bị on giữ lại và Mikic chắc chắn ta sẽ phải nằm xuống. Ở sao pha vừa rồi là pha sứ giả mà vị trí của bên thứ hai lại là TD xuống khu vực đường dưới để bắt đầu vị trí của Bin. Bin chỉ đơn giản là tốc biến và sẽ là Tham sứ giả tốt hơn dành cho bên phía BLG. So there's no ability for Mickey to reactivate, and also if you overlap it, you're still going to be able to activate at the end. So really good stuff there from On, gets a kill onto Elk, and you can see though Caps pushing on this bottom side. Nico has really good turret damage with that passive third auto. You're able to blast through those towers. So Yike takes the bot lane blue buff. Và On biết được rằng từ phần dưới chắc chắn là sẽ back về từ xuống dưới mà thôi. Nói chung là đánh con nói chung là On đánh mấy cái cào này nó rất là dễ hiểu rồi. Mình sứ giả gần như là free rồi, tại vì Cap không có tốc biến làm sao, không có tên lên làm sao ảnh hưởng được con sứ giả, và bắt đầu di chuyển xuống cánh yếu, một cánh mà vị trí của Bin không có tốc biến để có thể kiểm soát cho Bin. Kéo tầm nhìn tốt thì Bin có thể để được đường. Cao ở đây thì hơi khó thở với con Olaf về rồi. Các bạn nhá, Cao nó nhiều vấn đề quá. Game đầu tiên thì đồng đội toàn thắng, đánh rất là dễ, nhưng mà toàn luôn luôn mất thế cho đồng đội. Game này thì đi đầu với Nico có áp lực, nhưng mà thật sự có thể xử lý tốt hơn rất là nhiều á, nhiều cách để xử lý tốt hơn. Incredible team fighter. Yeah. And we know that BLG know their win conditions. They're playing towards it. That is why Bin is not just AFK farming in a 1v1 that he was winning that hard. He could have had probably a 40-60 CS advantage. He was already up 30-40 early. And he could have definitely not given up any plates, but he knew that he needed to play the map. He knows that he needs to really be a part of these fights if they're to win them. So we'll see if he's going to be able to get involved and if BLG can challenge in these next couple dragons. Still 2,500 gold lead for the side of G2. Back at 14 minutes, we saw that the turret plate comparison was 8-2, a little bit over a plus 1,000 gold for G2 compared to what BLG earned from that. They also took the first turret of the game. Tons of their money, tons of this lead coming not just from farm tiếp tục là hơn 2.000 tiền với cái lợi thế của bên phía G2, nhưng mà đội hình của họ giao tranh vẫn phải rất là cẩn thận, tại vì đối phương bắt đầu có những cái giải thủy ngân, đồ phòng thủ và việc bắt vào vị trí của một con series là điều rất là khó. That is a good thing if you are an LEC fan, if you are a G2 fan, the last hope here for Europe at Worlds, trying to make it happen and trying to kind of do the improbable. They have been on this rough run, but there was really high expectations for them coming in, and they want to prove that they can take down these top teams, that they do belong amongst the elite teams in the world. And taking down BLG in one game here would be an incredible start. Caps cosplaying a melee minion. Rồi biến thành lính từ vị trí của Cap. Nhưng mà bung rờ ra từ vị trí của Xuyên. Người chặn lại là ai đây? Mikic, ở đây Mikic bị tóm lại và Mikic nằm xuống mà Mikic không kịp bật rờ chăng.
Vẫn kịp bật rồi, nhưng mà ai cứu Mikic đây chắc chắn là không có ai cứu, như nói thì không có người đỡ cây R. Và R báo cai được bung ra ở một vị trí mà Mikic không tự né mà cố chạy về phía đồng đội. Auto thì Norton rất xanh, đứng rất là cao để đứng cái R, nhưng mà để khi nào vị trí của ra cao, như eo có những đồ 2, đồ 3, lượng sát thương to hơn thì lúc đấy thì rất là khó để đứng cao. Nhất là với chất tướng Norton. Kìa, lạc rồi. Vị trí là giày của đào, vị trí của Norton. Vị trí G2 bắt đầu lên những món cái đồ thi được đánh nhanh rồi. Cuồng đau cuối sổ đã được hoàn thành. Cross that lane until he was a man. And still, I think that's probably the first time he's crossed the lane is right there. So, good job, Yagao. Crossed the midpoint here for the first time. BLG trying to claw their way back into this one. Less than 2 minutes until the next Drake spawns. Very rồi, Yagao tuyển vào sông và Yagao chắc chắn là chị bị tóm lại và phải mất tốc biến mà thôi. Nhưng mà vị trí của GK chôn rồi. Hả? Ủa? Mà còn Norton giấy cún đao chôn thương hoa vừa rồi và mạng thuộc về vị trí của Yagao đúng không? G2 is going to look for picks. They know G2 is going to try to find these snap engages with the Nocturne. And they're saying, you know what, we're going to be ready for you. We're just going to group and we're going to be there to battle you at every turn. But Caps pushing down bot side. Does has to be respectful and knows it. Been hesitant a little bit to actually show on that top wave, but with no one showing now bot, he knows he can just at least push this out because On is covering him in that top side river and then he'll back it up. Tài nguyên được lấy ra là đủ rồi, Yaka mất một lượng máu lớn và mất đi cho mình là cái tốc biến của mình, vậy thì cái trụ đường dưới gần như là free. Nhưng mà không, họ vẫn muốn lấy mạng của chả hiểu luôn. Nó đánh ở cái khu vực trước trụ đối phương đánh như thế ạ. Đây, nó tôi thấy sao phải đánh cái trước trụ đối phương luôn. Đứng chiêu là win nữa. Có nó phải đánh nhau ở sông á, tại vì cái trưởng nó chỉ có lao vào, nó không có đoạn về á. Nên coi như thế là phải đánh nhau ở những cái khu vực mà không gần trụ đối phương. Tại vì gần trụ đối phương thì những chất tướng bên phía G2 không thể lao vào theo cover được. Rồi, rửa lỗi từ vị trí bốc cầm bốc cầm đết mà quy chúng cũng như rửa chúng là ra cao chắc rồi. Mặc dù tao bốc pha nhưng mà thật sự là không biết chơi Olaf pha rồi, nó bật tốc hành, nó bật R, nó bật quy chết chắc á. Nhưng mà vẫn phải nhảy vào vị trí cao. May mà bốc cầm đết sửa lỗi. Bốc cầm đết bảo á. Ây da, tao rồi chúng là thảo chết rồi kiểu đấy. Nhưng mà L đang là ngưỡng 2 đồ cộng với là full spell, lượng giao tranh của bên phía BLG chắc chắn là khó rồi. Bên phía vị trí Hasama thì cũng vậy, cũng là 2 đồ nhưng mà đồ của bên phía vị trí của L sẽ đắt hơn. Cũng như là với chất tướng Valkai setup giao tranh sẽ là tốt hơn. Bên phía Nocturne cũng như Nico làm gì đây, ai sẽ là người tanh, ai sẽ là người mở, đối phương toàn giày thủy ngân, còn là giày thủy ngân toàn là thanh tẩy đứng trước mặt, không có cơ hội nào giao tranh gì cả. Bin thì đã có cho mình là cái bóng vuốt Sterak rồi. Một pha muốn tiến hành bỏ trụ đường giữa để có thể tiến hành con rồng. Bên phía G2 tốt nhất là nên bỏ rồng và đánh vào trụ giữa, bỏ rồng đánh vào trụ giữa. Vẫn muốn đánh bên phía G2 chắc chắn là đang muốn tự sát rồi, đang muốn tự sát từ phía G2, xử lý tốt vị trí của On, bung đồ ra vị trí của Kai, Onin vào vị trí cao rồi để làm gì? Eo sẽ là người bắn hết, Eo chắc chắn sẽ là người bắn hết ở đây. Hasama sống làm sao được với con cá sấu như thế này. Ok, cá sấu xử lý kém nhưng mà không sao, vẫn là mạng được cho vị trí của Bin mà thôi. Rồng thuộc về Olaf, 3 rồng cho phía đối phương nhưng mà đối phương đây sẽ đánh thua rồi. Olaf chắc chắn là sẽ phải nằm xuống với lượng đam cũng như cái bờ đỏ từ vị trí của Eo, ok. 3 mạng, đâu 2 mạng dành cho Eo cũng như 1 mạng dành cho Bin. Giao tranh chắc chắn được gọi là thắng lợi dành cho bên phía BLG nhưng mà mất rồng. Bao giờ có thể lấy chỗ 2 á. Chill dữ. Chủ pha R hai người quá đẹp tự vị trí nhưng mà thật sự là Hasama không cần thiết phải R vô pha đấy. R vô gần như là quá cần phải bắn tanh á, tại vì Hasama phải sống thì mới giết được cá sấu trâu á. Đừng bở đẹp á, bên phía G2 bở đẹp nhưng mà cảm thấy Hasama không nên bay vô cái đấy. Bắn tanh là được rồi, có thanh tẩy các kiểu các thứ mà sống được mà. Tại vì giết ra cao được gì, ra cao vị trí đấy không có tốc biến gần như chắc rồi.
Soul going to G2 and really securing themselves a massive advantage. Game number 2 is delivering. The win probability still in heavy favor of G2. Looks like it's got to be at about what, 75, 80%, something in that neighborhood. Yeah, up around there. That soul point situation is so critical. It makes the rest of the game. You no longer have the choice. You can't just say, all right, we'll sack this one. Nah, that's not really the option. We always talk about Mountain Soul and its value as a defensive tool, being able to keep you alive a little bit longer. If you're trying to peel back, it's great for divers too. You throw yourself in with impunity and you just beat them to death before they can kill you. Exactly, it always is gonna have that value. It's always gonna be really powerful. And it's so important for G2 to take it, not only for themselves, but to deny it from BLG, because G2's composition is all upfront damage. If you give over Mountain Soul, and if you give over 3-4 Mountain Dragons, just even the flat armor and MR, it's likely going to be the end of the game. You know, G2 really need to secure this for themselves. And that secure from Broken Blade really makes such a difference. And now, this is not much defense here with that low tower. No, Miguel tries to get something back, but honestly, G2 have bullied him this entire game. 1 and 5 on the Jace. He has been completely shut down. Absolutely shut down here. Nhưng mà phát hiện rằng đối đủ Hasama. Bên phía DDG đang có những động thái đó là lên kháng phép rồi. Việc là Nico, Lissandra và Kaisa toàn rất phép. Không có quá nhiều thương vật lý từ bên phía của G2. Bắt đầu những mảnh kháng phép, nhưng mà cái trụ 2 ở khu vực này đang bị chịu ảnh hưởng rất lớn. Và Cao chắc chắn là sẽ lấy được trụ 2 rồi. Há, lời giữ lại 2 trụ cũng như là một mạng luôn. Pha Buckle quá tốt từ vị trí của G2, không có một tí áp lực nào. Nhưng mà một điều cộng với phía BLG đó là cá sấu của họ rất xanh, cũng như đó là eo. Họ cần phải làm tốt trong teamfight. Đó là cái mà họ còn ở thời hiện tại, chứ ở thời hiện tại thì cánh của bên phía BLG không có quá mạnh. Tại vì lợi thế ở trụ là có 4 trụ mất đi so với 0 trụ cho bên phía BLG. Eo vẫn farm tốt, eo có thể gánh. Nhưng mà việc cho tướng đối phương toàn tướng lao vào không biết là gánh được hay không. Eo chỉ cần bị CC, Hasama bay vô béo thế là chết. Không chết thì cũng mất máu là coi như end. Nói chung là kiểu chỉ cần cáp được chúng eo là gần như end game á. Và việc đấy rất là dễ. Tại vì chỉ có một mục tiêu thôi mà, không phải mục tiêu khác. Cap thì một game đấu dây xe thật sự là quá thành công khi đối đầu với Gia Cao. Thật sự Gia Cao là một người đi đường, không phải một người thiên về đi đường. Và đối đầu với chiếc Cap có lẽ biết được rằng điểm yếu đó và đánh chất tướng như kiểu là Nico cũng như dây xe. Thật sự là 2 trận mid Cap quá nặng rồi. Và những ảnh hưởng của Cap ở trận đấu này là quá lớn. Hình như đang gồng gánh cái đội hình G2 ở thời hiện tại. Bắt vào vị trí của Swin không có tốc biến tham minh tốt như vậy à? Hả? IK tốc biến lên trên làm gì đấy? What the fuck, tốc biến lên trên làm gì đấy? Nhưng mà không sao. Mất cho mình là người đi rừng. Vì BLG không ăn được Baron tại vì đối phương hoàn toàn có thể ăn rồng. Đây là khó đấy. Thì phía G2 giết ở một mạng hơi vô nghĩa. Tại vì bình thường mạng này là sẽ ăn Baron rồi, nhưng mà cái việc đối phương có 3 rồng. À đó, bên mình có 3 rồng mà. Bên phía G2 có 3 rồng, sao ăn Baron rồi? Đối phương ăn rồng thì đâu có ý nghĩa gì đâu, mình ăn Baron mà. Nhưng mà họ muốn cho mình là linh hồn rồng ở tham minh này. Cap đang có một vị trí cực kỳ đẹp. Cầu máu thành công từ vị trí của Gia Cao mất nửa máu rồi. Nhưng mà quỷ chúng sẽ là tốt hơn. Nhưng mà eo đang cực kỳ khó chơi khi Cap đang ở những cái chỗ như thế này. Eo chơi game kiểu gì đây? Eo chơi game kiểu gì? Chưa biết luôn. Ok, câu kéo rất tốt từ bên phía BLG, nhưng mà để làm gì on ở đây hơi Onin bắt buộc phải vùng R ra để kích hoạt cái lấp lánh. Tiếp tục là R Gia Cao không có tốc biến và Gia Cao chắc chắn là sẽ phải nằm xuống. Ở đây thì sao? Hasama không có thanh tẩy, Hasama còn 1 máu mà thôi, Hasama bung R ra và Hasama chắc chắn sẽ phải chết. Quy tốc biến quá đẹp và Hasama chết rồi, Hasama không có thanh tẩy. Bên phía G2 bắt đầu throw rồi, AD của họ không có tài nguyên, không có R, không có thanh tẩy từ vị trí của G2. Đánh quá vô lao. Một pha mà vị trí AD của họ, một vị trí chủ lực, một vị trí cần được chú trọng hơn trong cái teamfight này. Không có thanh tẩy, không có R. Nhưng mà vẫn phải lao vào đánh từ phía G2. Không ai để ý Hasama. Và khi bị CC lại, bị xuyên quy tốc biến, Hasama nằm xuống và comeback từ bên phía BLG. Hasama chết ở bên phía đội hình không có đam á.
mất trụ đường giữa, mất con Baron, toàn là những thứ body ở thời hiện tại. Pha này AD mình không có thanh tẩy, đánh một pha đánh thì đánh được nhưng mà kiểu có thằng gì AD á, Atama phải kêu là một thằng đứng lại nhìn tao á, ví dụ vị trí cáp này cáp vào như free là gì á, cha cao chết chắc rồi, Master Bible solo kill, không ai nhìn Hazama luôn, Hazama lao lên bắn bị double chết luôn. Nhưng mà Hazama bị gì bằng Hazama đâu cả bắn đâu, Hazama lên bắn phát thua luôn, tự nhiên phải lên bắn phát đấy á, lên bắn một cái để làm gì? Bắn hay là xuyên bảo thằng này không thanh tẩy bắn, what the fuck? Là lỗ Hazama. Đó, eo 3 đầu dễ rồi. Đây xe cute của nhà cao cũng 3 đầu rồi. Before that, it was the biggest advantage G2 had seen yet in the game. Now, although they command the Mountain Soul still, that permanent buff, it's BLG in control with the Baron for the next 2 minutes. G2 need to dig in their heels and defend. They cannot afford to give any more of those openings. Absolutely, and you also have to take a moment, collect yourself, realize, yes, BLG just had a big win. Yes, they do have the Baron buff, but you have the permanent power of the Soul. The game is still well within your grasp. You can still win from here. Just wait out the Baron, play towards Elder, keep doing what you've been doing because it has been working throughout this game. But I will say, at this point, you've killed Yagao enough. You have to start, like, I'm not even saying it as a joke. I know it's not a joke, but it just sounds funny. It does, but it's like, you have to realize when the guy is no longer a threat, right? You can't full send everything at Yagao and ignore Elk. Because if you do, you're gonna have a fight like you just saw. Rồi, từ đâu rồi đánh cái gì nữa, đối phương thì ok, Bin đã bắt đầu hoàn thành kháng phép tiếp theo từ vị trí của xuyên, giày thủy cân, eo thì game đấu này lên giáp thần không hiểu sao lại không lên kháng phép luôn, lên cho mình cái răng cưa là lụm rồi. Cap thì chất tướng Nico gần này gần như là vô nghĩa rồi, 3 đồ để làm gì, đánh được có lại đâu. Going to depend on to win this game. Exactly, and he is now 2,000 gold ahead of where Hans is in that 80 carry versus 80 carry matchup. He has the LDR completed. He could be going GA next to kind of answer this full-on dive. It could also be a BT angle and just sit onto this stopwatch. We'll see what it's going to be. Bin also very tanky. Look at how tanky he's going to be. Spirit Visage, Sterix, Core Drinker, Stopwatch, level 16 Renekton. If you try to fight through this guy, he's going to make you pay, and they're setting up here, trying to control vision on this bot side of the map to enable the split push down through bot. And even though the Serpent's Fang is a cheap item, you're up against Mountain Soul, you're up against Nico's shield on the, well, used to have a shield on the ulti. You're up against Kai'Sa's shield on the ulti. You're up against the shields that Broken Blade gets for himself. It's not without value, but it's usually not what you see Jace build third. It's still going to be effective. The big thing here, Mr. Azael, is the Elder. All the Drakes thus far may have gone to G2, but none of that's going to matter here in about 2 minutes. I mean, that's the tough thing, is when you make that one mistake in the late game costs you so much more, right? Because you can grab a Baron, because you can grab an Elder, because you can grab these buffs. And the Elder especially really feels like if you mess up there, it wipes away all of the good work you've done throughout the entire game. So 4 đồ G2 ra bên thần. have got to button it up, have got to be on point here. This next fight for this Elder is going to be completely psychotic. We have 1, 2, 3 stopwatches on the top side of the map for G2. Broken stopwatches for the bot side, so we'll see if the Kai'Sa can get that Guardian Angel up or not. It's Guardian Angel for the Zeri. It's stopwatch. Kai'Sa của Atama mặc dù hiện một chiều cho lực độ của anh ấy, nhưng mà lực độ thì lại không bằng một con Zeri. Vậy thì cơ hội nào cho bên phía G2 để có thể chơi cái đấu này ở đây? Mặc dù là linh hồn dùng đất, nhưng mà thật sự là có thực sự là chống chịu được đam của con Zeri thì hiện tại không, chắc chắn là không. Your entire year is on the line, the last hope of the LEC here. If you lose this fight at Elder, that could be it. That could be it done. But if they can take that fight, propel themselves forward in this series, we know that they are capable of getting these wins, but it is a monumental challenge standing before them. BLG, some of the masters of team fighting here. BLG looking to push forward and take control over the G2 bot side jungle, get some vision, and guarantee that they have priority over the bottom side river. They've got the Scuttle Crab already secured. Mickey using the claw to get himself back, so they know they don't have to worry about that. Okay, Cap đang vị trí khó, không có mắt nào đẹp để tới đây. Bên phía G2 đánh kiểu gì đây? BLG could hard engage on them here. Look at On, he finding an angle. On might go. Battle dance used, but no angle here just yet.
Nhưng bây giờ đánh chiêu chiêu dụ thế húc với cái xe mọc cai, đối phương lao vào thì bật chiêu cuối ra các kiểu các thứ để backup. Backup ở đây đơn giản là chỉ là eo mà thôi. Chúng e vào cài từ vị trí của Hasama, vị trí của kích và mất đi quá nhiều máu rồi. Vậy có lẽ con rồng này sẽ là một con rồng khó cho phía G2. Support của họ mất quá nhiều máu, bùng rờ ra và bắt được vào vị trí, và thật sự là bên phía G2 setup tốt dữ vậy. Cáp ở đâu thì đã bắt được vị trí cao ở đây, và Bin ở đây có lẽ sẽ phải nằm xuống thôi với lượng đam gây ra từ Hasama. Bin vẫn bơi được nhưng mà vị trí là quá lớn on tốc biến W để cứu, nhưng mà sao, nhưng mà làm sao? Mà máu nhiều dữ vậy. Cụ tè đấy, con lắp gì cụ tè đấy, kiểu đứng đánh tay không phải à? Đang thắng tự nhiên bốc đết chơi trôn. Rồi bốc đết nhìn khắc thì cụ tè thế chứ sao? Bin ở đây bị cáp tóm lại với chiêu E1 của mình, và Bin nằm xuống. Mạng sẵn đao thuộc về Hansama. Đập lử tốt từ vị trí của Hansama. Mà sao bốc biết làm gì ấy? Đang thắng mà giữ thế cho một đội là win rồi. Mày sẽ đập lử chật. Việc có 2 mạng trong pha teamfight vừa rồi, đó một mạng sắt đao 1000 tiền tự chi của Bin. Hansama về update cho mình được cái đồ gì đây? Chuyện Hovo hay là đồng hồ cát? Này đúng ảo luôn ạ. Đây thì cáp đánh cực kỳ tốt, một vs 2 ở khu vực này và thấy được 2 người đối phương, và thật sự là di chuyển quá là hợp lý luôn. Có cho mình Nocturne, có cho mình Kaisa, phải đánh cái kiểu như thế này. Và phía bên LG hơi quá tự tin được đối phương là Kaisa và Nocturne không được tấn công vào con Nico trong pha vừa rồi, phải đánh theo Elk. Bốc có đấy là gì? Bốc có đấy là what the fuck, làm gì đấy? Hai ở đây đang ép Baron khi Hansama không có spell bùng rờ bao cai. Ai là người chặn? Không có ai chặn cả, nhưng mà mở trực tiếp từ vị trí của Mikic Trang. Mikic vẫn còn rờ, Mikic vẫn chưa bùng rờ ra rồi, và Baron nữa. Mày thế. Hansama búa hộ. Có cho mình dòng ngàn tuổi nhưng mà thật sự là không có thể giúp được đội hình bên phía G2 chiến thắng trong pha vừa rồi. Baron hay là endgame từ bên phía BLG đây. Tier 2 turret under pressure, already gone. Yagao reinforcing with the TP. They'll pull back. They're pulling back. Yeah, they don't want this. They recognize that without the Baron, they're not going to have the pushing power to end here just yet. Those 15-second respawn timers won't be enough to stop the Baron. You had to think when you saw the Elder go to G2, they won the game. They have it, but the execution was not there on the 5v5 afterwards. Watch Caps, watch Hans, as in comes this engage. They do get it, but look at On. Locks up Caps. Caps just gets destroyed. The Pot Blossom doesn't even proc and then they get right back in onto Hans. And the big difference is the TP from Bin. It was a 5v4. Broken Blade is running from all the way out in Zimbabwe, trying to get back to this fight, and he can't get there in time. The fight's already over. But luckily for G2, their opponents did not have the time they needed to end the game. There's still another chance, but this game too is completely insane. Absolutely. And the Elder, I think, is it on Broken Blade? Giảm hồi máu á. Cái này làm gì có ai giảm hồi máu nhiều, cần gì giảm hồi máu. Kiểu tầm này là đọ sát thương từ 2 thằng AD với tanh rồi, giảm hồi máu đâu có ý nghĩa gì cả. Tất cả món đồ giải máu là món đồ thả lên, thả con nào phù hợp lên quỷ thư thì thả con nào phù hợp lên với cái AD giảm hồi máu. You can see though, BLG with the Baron here, they want to kind of really capitalize on this 130 that they're going to have after the Elder expires, but before the Baron buff ends, and that's when they're going to be trying to strike, trying to push in, and we'll see if G2 can clear this up. Guardian Angel still up for Elk, Guardian Angel up for Bin. Cooldown still needs about 25% of what it is for Yike. You've got 1 second left in the Elder, that's gone now. Still a minute and a half here for the Baron. We'll see if BLG can find an angle to force a fight. It's just 10-man bot. Neither team is willing to actually split up.
Nhưng mà Hasama đã hồi full spell rồi, cũng như đó là Cap có cho mình tốc biến, bên phía BLG phải cẩn thận. Đối phương vẫn còn tài nguyên để đánh. Thì mình có rất là nhiều kháng phép, nhưng mà sự sát thương của vị trí đối phương vẫn là lớn. Cần bảo vệ eo, đánh xung quanh eo hiện tại đang làm quá lớn rồi, nhưng mà mở chắc chắn là của chúng rồi. Ô, nằm xuống luôn mà, what the fuck. Nhưng mà Hasama sống hộ. Hasama ơi, thanh tẩy đồng hồ mà ấn kiểu gì đấy? Hả? Hasama xử lý kìa. Hasama xử lý fail rồi. Nhưng mà kiểu xử lý chắc xử lý chúng tất thắng. Xin lỗi bạn nào của bảo không lên ra hỏi máu nhá. À không, cần gì lên nhé. Hả? Đang end game không? Thành không end game rồi. Ai hiểu. Không chết là end game rồi. Nhưng mà bị ra can RW bạn thì đơn giản là thanh tẩy đồng hồ, ấn 2 cái cùng một lúc là được. Nhưng mà thanh tẩy xong bạn đợi cái W trúng bạn thì bạn ấn đồng hồ thì lúc đấy muộn rồi. Cap gần như làm quá tốt, 3 chiêu cuối được bung hết vào eo và từ một góc độ quá đẹp. Nhưng mà điều ở đây đó là chắc chắn là vị trí của Hasama rồi. Có tốc biến, có thanh tẩy, không né được một chiều nào luôn. Đấy, thanh tẩy đồng hồ chẳng biết thanh tẩy để gọi là clean, thanh tẩy cái hư không à? À cái thất tung à? Đấy là thanh tẩy cái mê hoặc của vị trí Rakan và ấn đồng hồ. Để né được cái W chứ bị W lên là chết rồi. So sure you got that first kill, but BLG again take the fight. And now the BT is done there from Elk, so he's on. Tiếp tục là gồng gánh cái game đấu này vị trí của Cap. Một con Nico cực kỳ mạnh nhưng mà đồng đội lại lên quyết định đó là lên AP để đối phương lên toàn kháng phép. Cờ và Cap bắt buộc phải gọi là cực kỳ cay luôn. Đúng không? Tao đánh kinh vừa cờ và mày lên AP làm gì? Đúng rồi, ngày hôm qua đánh rank mình đang kiểu mình là kiểu AP nhà con AP xong rồi đồng đội vẫn tức tới con kiểu AP nó chèn hàng với mình cay thật. Đầu ngàn tuổi của phút nữa sẽ ra. Eo ở đây không còn thanh tẩy nữa rồi, Cap cũng đã bất tốc biến. Cảm thấy đội hình của bên phía BLG nó sẽ triển khai hơn, tại vì sao? Đó là Maokai level 16, một cái ngưỡng gần như là bung rờ ra, 1 tỷ tài nguyên sẽ bị lấy đi và thôi. So they wouldn't expect him coming from behind when the Elder spawns, but this is always risky because if that randomly gets checked, that could be game ending. Ok, bên phía G2 không thể nào tiến thành ra xong được nữa rồi. Thậm chí đứng ở khu vực đứng giữa cũng không có khả năng. On cũng đã level 16. Vòng ra sau lưng tốt vị trí của Big nhưng mà thật sự là ổn hay không? Nhưng mà ra cao ơi, ra cao. Bung rờ ra từ vị trí của Xuyên nhưng để bắt vào Cap, nhưng vào đối phương là Nocturne cũng như là Saya tiến tới rất là nhanh. Nhưng mà điều làm ở đây đó là cần lượng CC lại, cần lượng CC và ở đây eo chết rồi, chắc chắn rồi. Má về phía G2 đánh kìa. Áp thế rồi nhưng mà Hasama bắn được, Hasama chắc chắn là bắn được rồi, vẫn còn cho mình thanh tẩy, mặc dù bất ngờ. Viên G2 đánh kìa. What the fuck? Dụ được vào đối phương vào một khu vực dưới, một khu vực không có tầm nhìn. Và một con AD ra đi không có thanh tẩy di chuyển bị Onin ngó bên phía G2 đánh. Nhưng mà không, Gia Cao đã xử lý quân lính thành công ở khu vực đường giữa, không có áp lực endgame nhưng mà sẽ là rồng ngàn tuổi cũng như Baron sẽ bị mất đi cho mà thôi. Và cái ngưỡng sức mạnh đó là Cap có cho mình là mũ, có tốc biến Hasama có cho mình là trượng hư vô. Cảm thấy đội hình của bên phía BLG hơi ngợp rồi. Mà phải đánh đúng ghê luôn, đánh team fight đánh cực kỳ ghê luôn. Và mà tắt đèn không ai thấy gì cả. Dây đi của eo chắc chắn là không biết được đội đang làm gì, làm sao mà biết được đúng không? Bị tắt đèn mà. Chơi game. Nocturne đội hình đánh ác quá. Cái bản là đội hình phải đánh quanh eo á, eo đam rất to nhưng mà bắt vào vị trí của Cap thì eo không ở vị trí bắt được ấy. Nên việc làm tốt ở đây đó là không bắt mà chỉ là lấy spell của Cap mà thôi, bạn hiểu không? Chỉ đơn giản là lấy spell của Cap. Đối phương vào Onin và giá cao, các kiểu các thứ thì chỉ cần bảo vệ eo là có gì hết rồi. Nhưng mà Baron cũng như rồng ngàn tuổi thuộc vị trí Hasama đã có cho mình là cái trượng hư vô, Cap có cho mình là mũ phù thủy mà thôi. Cảm thấy đội hình của bên phía Hasama bên phía G2 bắt đầu có những cái điểm nhấn của mình rồi. Không hiểu sao vị trí của eo vẫn không có cho mình là kiếm răng cưa. Cảm thấy ở thời điểm hiện tại vị trí của Gia Cao, vị trí của eo
Hai người chơi chủ lực từ bên phía BLG đàm không thể nào so sánh bằng vị trí của G2 được. Ngay cả khi không có Baron, có cho mình là linh hồn rồng, có cho mình là Baron, có cho mình là các kiểu các thứ. Sao đánh? Endgame rồi. Bây giờ là endgame rồi. Đánh hết lại. Rồi eo đúng không? Chúng W Hazama bay vô cả chết à? W chúng bay vô luôn. Không đờ ra để có thể thử kết lính từ vị trí của Xuyên, nhưng mà Tele tới vị trí cáp mũ phù thủy đã được hoàn thành. Nhưng mà on Odin vị trí của eo ở đây bị tóm lại và eo 5 xuống Xuyên. Chưa. Hansama Pentakill của Hansama và chắc chắn là sẽ được nhường mà thôi. Hả? Deny Pentakill. Nhá như cảm bữa nào. Cần cái W chúng, một W chúng là Pentakill. Trái hay phải? Nói chung là đội hình của phía đối phương Kaisa Norton đã không nên đánh ở khu vực dưới, nói chung không nên bắt vào cáp ở tình huống đấy. Bắt vào là đúng, cáp đã bung chiêu rồi thì đơn giản việc làm nói chung là khó lắm, cái tham binh đấy cực kỳ khó luôn. Thi đấu top 2 vừa rồi bắt đầu mất tinh thần với phía BLG rồi, nhưng mà không sao, để thua ở cặp này game đấu sau họ sẽ có quyền chọn bên. People always joke about how once she gets to that point, there's no way to win unless you somehow find a miracle angle. Khó rồi. Game sau không biết chọn đội xanh hay đội đỏ đây. Đội xanh thì lại áp lực từ con Nico. Đó, nếu mà nhả đối phương đội xanh, biết đội đỏ thì bot thì sẽ thắng, tại vì bot của bot mình có Gunter. Nhưng mà biết đội xanh thì đối phương có Nico khó. Nó khó, kiểu đánh cái kèo tốt nhất để đối đầu với Nico thì có lẽ là con dây xe ở thời điểm hiện tại rồi, chứ pháp sư đánh với Nico cũng áp lực lắm. Khó. Nói chung là cũng phải cách giải quyết đấy, nhưng mà thật sự có lẽ là phải ban Nico mà thôi để cho pháp sư đối đầu với pháp sư. Nhưng mà cảm thấy đối phương đánh Olina thì bên phía BLG cũng ngợp á. Các bạn giá cao là điểm yếu nặng quá. Cái pha đầu tiên chả hiểu sao chết luôn. Cap gần như là gọi là sử dụng hết tối đa sức mạnh tình bạn rồi. Má đánh bay vừa cờ rồi. Win lên là một chuyện, nhưng mà bạn ảnh hưởng tới game đấu này lại là một chuyện. Và đây là game đấu thứ 2 ở cặp trận ngày thi đấu hôm nay, có cho mình là ván thứ 3. Vậy thì ra sẽ thứ 8 của ngày thi đấu hôm nay rồi. 9 thì có trận thứ 9. Đó, cái pha setup đánh rồng ngàn tuổi đấy cực ghê luôn đó. Gần như cái đội hình của bên phía G2 không có khả năng di chuyển ra sông các kiểu ra khu vực đường giữa nữa rồi, tại vì Maokai có rờ. Nhưng mà họ setup một pha đánh cực kỳ ghê luôn. Cáp bết ở khu vực đường dưới kéo theo rất là nhiều người, kéo theo đó là on. Nói chung là dây xe đi giết cáp thì những người bỏ lại đó là một con cá sấu, một con Maokai ở sau, nhưng mà hai chiếc tàu di chuyển rất là chậm. Nhưng mà kiểu nó không chết được tại vì nó là tanh á. Nhưng mà việc là Jerry bị bỏ ngoặc. Mặc dù Jerry cho không có hành tẩy, không có giáp bên thần, nhưng mà cho dù là có đi thì vẫn là thua thôi. Cho dù là có hành tẩy thì thật sự là Misanda ở một vị trí không có tầm nhìn RW, cái xa bay tới RW sang mà sống.
Mà ác, cuốn ác thế. Pha này thì lỗi của Hasama không thì Baron thuộc về họ rồi. Toàn là pha gai đánh hay, nhưng mà lỗi này lỗi kia hơi nhỏ mà thôi. G2 will not go down without a fight. Quadra kill for Hasama. I am going to be useless this segment because I expended all of my energy. I was so down in the dumps. I've never been there before. I was hopeless. I didn't believe. I didn't think they had it in them. And they did. I told you it was going to game 3. G2 hasn't missed quarterfinals since 2014. 9 consecutive years of making it through. This I didn't get it. You know, Are you people always content, people always make jokes about G2 and content, and I never understood. And now I get it. That was content. Lose game 1 for content. How difficult was that? And you need to play that from the front. It was very hard. That was very difficult. And also, we nói chung là nhiều pha bên phía G2 nói chung G2 đánh hay á, cực kỳ hay luôn. Thôi chỉ để thua một pha mất Baron hơi nhảm thôi. Đó là pha Hasama không có tẩy bắn để ra lên bắn bị Maokai W và AD chết. Cố cứu Hasama và nằm xuống. Pha này đúng ác luôn, pha này đúng là cực lật kèo luôn á. Tắt đèn thì hơi khó. Tắt đèn thì công nhận là khó, tại sao? Tại vì không biết là nịch của cao hay là nịch của eo, hai người đều rất là dễ chết và hai người không stick với nhau. Nên cái nhiệm vụ của bên phía BLG đó là hai người rất là dễ chết đó phải stick với nhau. Có hiểu ý không? Khi tắt đèn thì bắt buộc hai người đó phải stick với nhau. Nhưng mà thật sự là muốn giao tiếp bởi cường độ như thế cực kỳ khó. Sau đó là cứ đi theo xe để giết Nico. Nhưng mà eo di chuyển xuống dưới để stick thì thật sự là trên đường bị bắt khó. A 2016 double lift tier play at the end of this game. Let's watch this again. This was a one game. This game was actually over for BLG after this fight. Take us through it a bit, Chronicler. And I want to highlight the end of this is Jet going, what happened? And it's like he walks into him. Này thì có lẽ là end game, một pha end game từ bên phía BLG, nhưng mà AD của họ throw thẳng vào cái EQ từ vị trí của Cap. Và thật sự cái nặng ở đây đó là khả năng mất tinh thần của họ. Thật sự rất là sợ ở bên phía BLG. Bên phía này pha này tên thẳng vào. Má cái này mà thua chắc bị chửi nát quá. Cái này BLG mà thua bị chửi nặng luôn đấy. Toàn thua trên thế thắng mà. Game này có chuyện khó. Nhưng mà họ bên kia thở đâu, đã được Baron, thế là thắng. Sau lúc mình thắng mình lại thua. Sau lúc mình thua mình lại thắng. Xong rồi lại thua. Nói chung là bên phía FPL thì nó chỉ eo hơi ác. Pha này sau game này chắc là chỉ ác hơn. Mà cần thắng, nhưng mà thắng thì chắc không sao đâu. Definitely not be happy with the way that ended, but it was just so close, fight after fight after fight. I think the thing is though, like, it didn't have the right to be, realistically. Like, G2 had control of this game. They got the ball rolling in the early stages, and then it was those late game fights, the Baron calls that were coming through from BLG that really got them back into this, and I think that's where the biggest upset is just that G2 had the control in the early stages. Cảm ơn Hạnh Giang nhá, cảm ơn bạn. You know when G2 came into this World Championship, yeah? And they had that game versus D+. That they had no right losing. They won that game. They threw at Baron phenomenally. They won that game. They played versus Weibo. Harder game. Very much. Actually, were at the advantage at some point. Still had a really hard time. Maybe no business winning it. They win it. They're back to G2 classic ways. Give your fans, not me of course, no hope, heart attacks and make it happen. But I think that would be kind of discrediting how strong BLG has been, you know, that they came back into this game as well, and how difficult of a series this still is for G2. I believe you in the momentum, but my God. Degda, I know there was a mechanic with the Nico. I want to expand on the draft afterwards, but this is Okay, yeah, I really wanted to go into this Nico mechanic that we saw from Caps in the start of the game, because it was actually really, really sick, and it was APA who was actually talking about this on Twitter, and Medic was highlighting it for me as well. One of the things with Nico is that when she turns into a minion, she gets all the attributes of a minion.
kiểu không biết là mình băng trụ á. Rồi là cáp đánh kiểu gì mà tay được 4 hit trụ luôn. Ác thật. She also gets access to the, hey, you're going to take 14% of your health off these turret shots. So this was sick to see. Caps was able to set it up, and that was the start of that really strong early game, because then you hit the level 6, then you're diving in mid, then you're getting the early ball rolling, and I hope we get to see that again from G2 coming into the next game. Yeah, and it did actually, like we were joking about it, but Yagal had a really rough game. Was targeted very heavily, but the Jace into Nico matchup is one where Jace actually generally is able to hold himself pretty well, but between the Nocturne and the Nico kind of bullying right from the get-go, it was really hard to play out. Yeah, and let's talk a little bit about draft, also keeping in mind that we need another one. Jack, you brought up a point. You said before that you just do it. Go ahead. So listen, Nocturne, Olaf, Lissandra, those are G2 picks. And even having the Nocturne Nico and the confidence to make that dive is because they are really familiar with their picks. This is different than the G2 drafts we saw literally yesterday, where it felt like they were trying to fit into the tournament meta. But now, when they're thực sự là lợi thế lớn dành cho G2 là tại sao? Tại vì họ hoàn toàn biết rằng lực đối phương không đánh tam ken, và con Kai'Sa của họ hoàn toàn có thể pick trước, có thể blind pick. Through interviews that G2 has played a lot of this weird stuff in scrims, and they were winning with it. That's why they thought they had the answers to the meta before this tournament started. So I think after this win, we're going to see more similar crazy G2 stuff in the Game 3 draft. Which, you know, most likely they won't get blue side for the third time this series. I don't think so, indeed. And, you know, G2 totally with their backs against the wall. They couldn't be, they were in the wall, basically, I want to say. But they still have to bring it home. And I was in this position a while ago with Fnatic, and they did not do it. G2 has a chance. BLG don't look that tilted, and they know that they have the individual ability as well as the team fight ability to bring this one home as well. They really don't. Elk seems pretty okay about it. Yeah. Because you know what? If they win this game, people don't remember that play. No, but I'm going to post it on my... I'm kidding. I won't. Of course I won't. Wow. I mean, this is the very last game of the Swiss stage that has delivered so much, and it's just the tension keeps on building. And that's the thing with BLG now taking to the blue side. They've got access to, hey, we can open up the draft. We don't have to ban things like Xayah in game 1. We can get rid of things like the Draven answer. Like, there's a lot of stuff that you can actually now open up here. I made this earlier. And I think that's the big one for me, is like, well, what the hell now is the opportunities for G2 coming into this? Because it feels like we've now got them struggling game 1, very much struggling game 2 on what's supposed to be the strongest side. But I don't really know anymore, to be completely honest. I mean, even though is game 3 kind of like a tiebreaker to make it through? Yes. Is that a good thing or a bad thing? That's what we're going to see. I think it's generally a good thing for you and tiebreakers. Generally too. We got to keep cooking. We got to bring the copium up for that that LEC seed, at least. For me, I think we have to go over to the casters, and it's good because I'm flustered and I'm nervous. But it gets the blood pumping, and that's what we're here for. Let's go, Captain. Let's go, Shocks. Adrenaline. That's what it's all about. For you, for me, for G2, for BLG, for Game 3. Let's do it. Man, it has just been so fun casting this series so far. Absolute incredible team fight after incredible team fight after incredible team fight in that last one. You know, it really looked like G2 was just going to cruise to an easy game 2 win. How it started, BLG absolutely battling back, showing their class. But Mickey and Cap stepping up so huge for G2 when it counted most. That flank, I swear, 99 out of 100 pros would have bailed out of that situation. They just would have recalled. Like, I've been here too long. You know, you get nervous. You're like, they're going to find me. Something's going to go wrong. If he had not waited, if he had not found Elk, I think this is a completely different game. So beautiful stuff to see from G2. And I loved that they were confident to just Ok, VLG đã pick cho mình là đội xanh. Bắt đầu có tín hiệu thiền từ vị trí của Broken Blade rồi. Một ngày thi đấu thật sự là game đấu đầu tiên cũng như game đấu thứ hai không thi đấu quá tốt trước Bin. Nhưng mà vẫn đang giành chiến thắng. Cắt thực sự là quá bay rồi. Đối phương pick đội xanh thì mình ban cho mình là Nico. Chắc chắn là thảm vào cài. Thứ hai kiểu thấy con dây xe của đối phương ha thảm vào cài ha kiểu thế. Sau đó đánh kiểu Oriana kết hợp với con Oriana và Banakan. Oriana kết hợp với Ivan đúng không? Ok, bán rắc của Bin hợp lý. Thả ra ca từ đối phương, Banakan không có ý nghĩa.
thả Maokai chắc chắn rồi, đối phương Big Oriana. Để thì Cap tiếp tục làm Maokai đến xe mà thôi. Maokai đến Cap thì gần như các thứ có thứ rồi. They have to ban out the jacks because they have to add in these kind of flavor picks that BLG are so terrifying on. And with G2 not bây giờ thật là không mắc vào cái bẫy đấy, một cái bẫy đó là Big Maokai đối với Big Oriana, Maokai các kiểu cái thứ. Big cả áo vân đấy. Vâng, thả đó là Asia trong tay của Caps. Một kèo thật sự là rất là PK. Chắc chắn là một con Asia mưa kiếm mà thôi. Asia mưa kiếm ở đâu có thể tới pháp sư. Như đó là Maokai, một chất tướng cực kỳ mạnh trong meta hiện tại, nhưng mà game này đó là một game đấu còn cho mình là Javan. Và Javan là chất tướng mà vị trí của Swin đã lựa chọn. Swin là một mẫu người chơi sử dụng Javan cực kỳ ít và không quá phù hợp với con Javan này. Nhưng mà việc pick Javan ở đây và tiếp tục là ưu tiên hơn cá sấu dành cho vị trí của Bin để có thể sứ giả, để có thể nhận được cái trong đồng đội. Cái đấu mà Bin thực động tốt, hai cái đấu để thi đấu tốt nhưng mà không hiểu sao vẫn thua. Đánh gần như là mapping này, đi lên các kiểu sứ giả Bolo Bala vẫn thua. What the fuck? Và nhựa nói với việc là đối phương không đánh tam ken, mà thật sự là dám không ban tam ken nữa không? Không ban tam ken thì mình đánh Kaisa, tại vì con tam ken này rất là sợ chất tướng như kiểu nó con Kaisa rất là sợ chất tướng như kiểu tam ken. Tại vì đi đường rất là khó farm á. As they were in the last game, and Han's going to be locking in the Kaisa once again. I think had a really strong showing on it in that second game, and he's going to have to be playing at that level because Elk was on something, man. Like in that second game, he was going crazy là bắt buộc phải thắng, on thực the sự Zeri là late game, một game and đấu mà that's what Elk can do. AD mình chôn được pha đầu tiên cho AD đối phương ăn mạng sau khi bot đang win, rồi AD mình chôn không end game. Nhưng mà không biết ảnh hưởng đến tâm lý nhiều lắm hay không, cần bình tĩnh lại game đấu này là cần phải thắng trước đã. Xong việc đó còn về sau để làm. Ban cho mình đi con Rakan. Tại sao? Tại vì có lẽ là muốn blind pick một chất tướng mà con Rakan sợ, đó là con Taken hay chăng? Aphelios bị ban đi, đó là cặp đôi Aphelios thi đấu với Data. Có cho mình là Nautilus, vẫn còn đó là Nautilus Jerry. Nautilus Jerry sẽ rất là an toàn. Đánh Taken thì thực sự là hơi bay. Game vừa rồi không đánh Taken thì cái này đánh Taken làm gì đúng không? Đối phương là Nico Norton, chứ game này Taken cũng được á, nhưng mà phải đánh cực kỳ ghê thì mới pick ở đây. Để ý nhá. Game vừa rồi đối phương Nico Norton pick Taken là cực kỳ hợp lý rồi, nhưng mà game đấu này ban reo rồi, vậy thì chắc chắn là sẽ ép đối phương pick Nautilus. Một đối phương Nautilus hay là mình pick Nautilus mà thôi. Thứ hai, câu trả lời của họ là pick Nautilus hay là muốn counter con Nautilus ở đây. Có cho mình là set. Má, đối phương pick set khó thế. Có lẽ là còn Nautilus có rất là nhiều tướng mà Mickey có thể dùng, có lẽ là pick top mà thôi. Tiếp tục là Olaf hay chăng? Hả? Tham. Convert hai game đấu thi đấu cute vừa cả lời, nhưng mà cái đấu này đánh na á. Wow. Ok, Nautilus ra đi. Nautilus chưa nào? Chưa nào được hưởng set thì khó. Hơi khó. Tôi có set. AC Milo. AC Rata. Hợp lý. Nhưng mà vẫn còn đó nó tới đất mà. Ok, bây giờ dấu hiệu pick đi. Ok, chắc chắn là pick con này rồi. Support, it would be very difficult to get the win in the 2v2. So they're considering some other options though. They didn't lock the Renata. Hả? Đối phương đánh bạt sao mà đánh? Mình biết là một người sử dụng bạt. Thực sự là một game đấu mà Pháp Sư AC và Bram là một game đấu cực kỳ tốt cho con bạt này. Cũng như là bổ sung được thêm khả năng farm từ con Asia cũng như con Gna của họ. Chắc chắn là một game đấu bạt rồi. Bạt cây xa thì nhìn nó hơi lỏ một xíu, nhưng mà chắc chắn sẽ là cái đánh bạt rồi. I love this pick here. I am an absolute Bard enthusiast. Bard against two carries without dashes is Asia Kaisa và Gna cực kỳ khó farm, nhưng mà khi có bạt thì thực sự nó là một câu chuyện khác.
Vì cái khả năng round của con 3, khả năng cầm mắt từ các tầm nhìn, đánh nhau các kiểu các thứ, tempo của nó cực kỳ mạnh nhưng mà đánh nhau hơi yếu. Đi lên với AC và Bram thì áp lực là có, nhưng mà đội hình của bên phía BLG thật sự là dồn quá nhiều tài nguyên vào đầu game. AD của họ không còn khả năng dứt điểm những bị chấn tanh nữa, mà AD của họ thiên hướng đó là đánh về tempo và nhường lại những khả năng đó dành cho vị trí của Yakao. Nhưng mà Yakao có một phong độ thật sự là hơi kém. Đội hình này thật sự là Though it does have risk, of course, because when Bard goes bad, it can go really bad. But I think this is a perfect setup for it. You know, you can really succeed against Ashe and Orianna. Really low mobility carries. That's exactly what you want to see. Có cá sấu, đồng nghĩa việc có sứ giả, nhưng mà đối phương có bạc level 6 có sứ giả gần như là vô nghĩa. Đội hình. He's always out there supporting his son. It's one of the most wholesome things I've ever seen. He's just an absolute fountain of positivity, right? Yeah. You know, it doesn't matter what you say, he's going to be in there. He's going to be supporting his kid. He's going to be cheering them on, spreading positivity online, which you love to see. Has definitely made him a fan favorite over the years because it's pretty incredible. He's traveled everywhere with his son and seen him play at the highest heights. So what a cool story and what a cool relationship that they have. And here he is again, now for this final game of the Swiss stage. BLG, the number 2 seed from the LPL. G2, một đội hầu hết được tài nguyên được dồn cho mid. Tempo của con Ace, tempo của cá sấu, tempo của Japan là có. Và thật sự all comes down to one game. The joy of victory, the agony of defeat. We have seen it time and time again. But for these two teams, thật sự với một ngày thi đấu mà Bin bị ban rắc, chất tướng BLG sử dụng thật sự là không quá hợp lý. One round, 2 rounds ago, you know, they were the teams that wanted to be at the top of the table. And now for one, it will be absolute heartbreak. And you have to know that the nerves are going to be really rising up. Họ không đánh cây xa nữa tại vì đã để thua cho mình. Cáp cute, Cáp không đợi đội luôn. 4 đánh 5, 3 đánh 5 ở khu vực này luôn. 3 đánh 5. 3 đánh 5. What the fuck, cái thứ hai cute dữ vậy. Cái thứ hai vội dữ đấy, không đợi luôn mà. But it was a 3v5 for BLG, so the fact that they got that is incredible. Because look at top lane. If we can pan up there, it's actually been that pulls the wave, and then it's a TP from Broken Blade, so he's down TP. Both mid laners are down TP. Cáp pha vừa rồi sao vội dữ. Nhưng Cáp pha vừa rồi rất lụ quá, tại sao? Tại vì Cáp đem cho mình là mơ kiếm, thì sẽ cầm cho mình bảng ngọc đó là giết người cộng tiền. Đó chắc chắn là điều Cáp làm, nhưng mà Cáp vừa rồi hơi vội, phải đợi cho mình có Maokai tanh trước các kiểu các thứ gì đó. Insanity, man. They just laid a trap here really, really well. You know, Hans is waiting in this brush, and as soon as he sees them coming up, they already had the Bard and the Azir were right here. They go for that long wraparound play, broken. Và tốc biến né quy của bà tốt từ vị trí của BQX. Great target selection here. Great target. Cái này 3 5 mà BQX đánh dấn dữ này. Because there's a lot of worlds in which this 3v5 could have been a 0 for 3 or a 3 for 1 or something along those lines. And that could have just been game over, lights out, your year is done. It is not that, but it is still a great spot, I think, for G2 overall. That's the kind of level 1 of 2 teams that are willing to just throw everything into this final game before the knockout stage. Versus Broken Blade, that's huge. He also made him miss the crunch, I believe, as well. So that really was massive. And now, if you can get that HP advantage, this is what I'm talking about, where the TP advantage can come through. Yike knows Shun could be here. And now he knows they're both there. Rồi. Rồi. Không chết nhưng mà mất quá nhiều máu rồi, ảnh hưởng đi lên cực nặng. Đó là con bạt của Milkick và Bucklet cũng đã ở đây để ảnh hưởng tới Shin. Mà bên phía đánh rồi, BLG đánh rồi. Đấy, quy trừng phạt thành công. Quả đấy mà trừng phạt không thành công á. Milkick có mặt ở đây và Bin mid cho mình cái tốc biến của mình. Mà Bin vẫn làm được. Sau rồi Bin không có quy mà không hiểu sao Maokai không đắp lưu quy nhỉ?
Bin xử lý tốt. Thật sự là thứ hai cao xử lý kém á. Đầu tiên là Maokai quy trừng phạt không thành công. Thứ hai là Maokai không giữ WQ lại để đánh một con bào, một con cá sấu không có tốc biến, không có E. Mà cũng có tác động lên đó là vị trí của Hazama đã bách về, cũng như là Mickey X di chuyển được một pha ảnh hưởng tới khu vực mid. Nhưng mà top của họ Bốc Blade đang cực kỳ khó farm ở thời điểm tại. And that is so painful as a top laner, and now he has no TP as well. Great binding there from Mickey, but Bin in a fantastic spot now on that top side, and we know the magic that he can work. Bây giờ thật sự là tinh thần của họ mất nặng lắm rồi. Pha vào đời xuyên đánh quá Onin không trừng phạt được, gần như là end game rồi. Hoặc đơn giản là cá sấu chết trong pha vào đời cũng là end game. Nhưng mà thật sự là có lợi thế, công nhận là có lợi thế. Top của bên phía thứ hai bắt đầu thở oxy rồi. Đổi lại đó là Cao cũng phải thở oxy, tại vì support đối phương đã giao ram vào mình. Nhưng mà làm sao với việc là lợi thế có cho mình cái 5 ngọc, lượng mana là còn. Bốc Blade ở đây chết chắc. Ai cứu Bốc Blade đây? Không chả biết ai cứu luôn. Ai cứu? Broken Blade doing a good job getting away for now. He uses the hop to try to get out, but they've still got the dive. Yike wanted to try to come up and đánh con tanh là gì không đánh con na. Công nhận là game này nó thật sự là không có khả năng đi đường, nhưng mà đánh Aram tên lên khu vực level 1 nhưng mà có hai trừ rồi, mặc dù bot pick tốt, El ở đây đang gặp nguy hiểm, El không còn tốc biến nữa và né được W cũng như né được Q, nhưng mà tốc biến muốn dứt điểm. Chơi game phá à? Một là bên hai thằng này, với là thằng này, má toàn mấy thằng pháo à? Cap vẫn chưa về, Cap vẫn nhẫn Doran vẫn đang là băng đỉnh ấy, nhưng chưa về rồi. Vậy thì bố Thanh sao mà đép? I think your Gnar be behind than your Ashe, so Han's going to be in a position to really have some work to do in this game. We'll see if he can get it done. As Yike just scrapping here, push back in, maybe a little bit early. Broken Blade was on the roam, so he wanted to go for it. And there's the flash forward as well as the flash out. And Shun able to get the heal with cái này có lẽ là Xuyên đoán rằng nói chung là một pha một cái hai gần như là thành công của Xuyên rồi, nhưng mà căn bản là tốc biến đánh tay vào vị trí của Maokai hơi trôn, tại vì có lẽ là tưởng rằng đấy phát này tiên GK tiên Q đấy, WQ và giết được cá sấu rồi, đội đối phương Q khi W đánh tay hồi máu Q. Nó sao? À, có sao á? Câu trả lời đó là Bốc Blade khó thở oxy không được trên, chỉ có thể ăn cái kinh nhận là bị đối phương tích away bằng trụ. Thật sự đánh rank thì với việc là top rừng của bên phía BDG rank tốt hơn, nhưng mà El ở đây rank hình như hơi thấp hay sao á. Pha này chắc chắn là support đối phương tới trước rồi. Bát của Mickey X đang quá khó chịu ở thời điểm hiện tại. Hazama đổ 46 lính, đồ quá mạnh rồi. Nhưng mà Bốc Blade đang thở oxy ở khu vực đỉnh trên. Hai game đấu cute, game này vẫn là cute. Nhưng mà cute không hiểu sao không đánh on mà đánh Gna. Rồi. Mất tốc biến. À, các bạn, sao đánh? Ăn rồng á? Ăn rồng á? Ăn rồng á? Ăn rồng á? Hazama level 6. Ăn rồng. Á? Có Bin nhưng mà thực sự đánh được không? Có Bin. Mất quá nhiều tài nguyên rồi. Bin phải đứng ở khu vực đường giữa đép lính thì mới ăn rồng được. Ăn rồng cái này thì đâu có lời đâu. Không, swap lên rồi, ra cao xuống đường dưới. Bên phía thứ hai thì khó chịu gì cả. Nó ra đây để nó phá vào kiểu nó ra ghép lực ấy, nhưng mà nó không đánh. Nó cứ ra để nó ghép lực thôi. Ăn rồng trên mục tiêu nhưng mà phải kéo Bin ra quá là lỗ rồi. Nhưng mà không sao, ra cao là người sẽ đón nhận khu vực lính ở khu vực đường dưới. Free farm dành cho Bốc Blade cũng như là Hazama sau pha rồng vừa rồi. Which has kind of afforded Broken Blade both in game 2 and game 3 some time to catch back up and try, to really collect that gold back. But this has been the tough spot, right? Because Yagao has to go bot to cover the wave because Elk couldn't get there. So Elk bases, he's going to go Hazama level 7. What the fuck? Sao mà đánh? But Hans is 2 levels up now on your Ashe and has a very significant gold lead here.
It is already 700 gold lead to Hans in this bot lane matchup. And Ashe is one of those lower damage ADs. You know, if you don't have really good itemization, you're not doing much besides volley and ult. So yeah, it's going to be tough, but they have to also still respect that, because if he can find a good arrow here on Caps, he can get 100 0'd. Mickey rotating up, trying to help him, but the arrow misses. Caps with the nice sidestep. G2 are coming. He has to make. G2 is ready to collapse. Broken Blade has the Gnar bar. On's only at half HP. The Herald still not killed off just yet. They want to go in for the Gnar and try to kill him, but he transforms in time. Herald down to 800. It's going to be smited away. Bin with a flash stun to Mickey. Trừng phạt má, trừng phạt ác ấy. Quả đấy trừng phạt thua là thua rồi, tại vì sau pha trừng phạt vừa rồi thì Maokai sẽ level 6. Nhưng mà đó là trừng phạt 900 so với trừng phạt 600. Trừng phạt thành công, thực sự là một pha vừa rồi đúng là nín thở luôn đấy. Yeah, they're going to be able to get the Herald and the kill there. Really surprised they were able to make that happen after the Ashe ult missed. I Pha thought sứ giả thực sự là khó. Thì phải tạo ra ổn rồi. Ăn cho mình có sứ giả, mình đánh nguyên để cho AD. AD đối phương hơi ghê với cái kho tổng kiếm của mình. Nhưng mà thật sự là chấp nhận được. Nếu pha vừa rồi ăn được sứ giả, thứ con Maokai bán được sứ giả level 6 rồi. Pha vừa rồi thì mọi người để ý, đó là trừng phạt của Javan là 900 máu, còn trừng phạt của Maokai chỉ là 600 máu mà thôi. Rất khó để cho Maokai có thể chấp trừng phạt ở đây. 866 máu. And with that missing, Bin finds the angle straight in to the back line. The magical journey does get Mickey out, but Yike falls down. And it is the Herald going the way of BLG. Again, just pushing and prodding, forcing cooldowns, forcing opportunities that are really opening the door for them to make something happen. And you can see in that total of gold, it's Hans and it's Bin up at the top there. Stridebreaker already completed for Bin, so it's not a gore drinker game. He knows that he wants to play heavily towards the side lane, and that's about the chase down on this ranged champion, the Gnar. And we've been talking about how the Gnar has been having a tough time. He's getting out farmed to the Bin diff. He still has more gold than Elk. So both of these players are the ones suffering the most right now. Cap luôn người bạn tốt. Bot thì gần như là thở oxy. Hansama với Big đang quá lấn lát so với đối phương. Gần như game đấu này sẽ không thấy có đa xe nữa. Nhưng mà đổi lại thì Bram với chất tướng này pha cực tốt. Đồ Bram còn lúc là con Bram này tác dụng đa xe nhiều á. Vì nhìn đồ của On là đồ cực tốt đó. Tức là chỉ cần đánh theo Yakao với cả Bin là được. May đó là Yakao và Bin đều là những hai người có lợi thế. Không phải có lợi thế nữa mà gọi là cực kỳ nhiều lợi thế. Và không hiểu sao là top của Guy không đánh On. But that is going to be reality for Broken Blade for quite a while. It really is, and if Ben even wants to go more heavily towards it, you can even go Swifties and really run this guy down, and it becomes a nightmare because you have the slow resistance on the Q as well. Maybe he's going to feel đấu đó là Vọng Âm Luden, đó là món đồ mà Yakao lựa chọn. The TP comes back in. Tại vì đội hình của mình toàn là AD, đối phương rất là khó để lên khám phép phải chăng. Broken Blade ở đây thì có lẽ gặp áp lực lớn rồi, EQ vô và phải cấu máu trước đã. Nhưng mà ở khu vực đường dưới với việc là băng trụ ở đây, ai cứu cho mình lại eo cái đây. Rồi bên phía G2 tấu hài tele tới từ vị trí của Bin và giết được bao nhiêu bạn đây. G2 bắt buộc phải chạy với cái chui hầm của mình. Town boys, it's not looking good. Yeah, good job on the disengage there. They're able to get out. They get the TP again off Ben, who's just been so active on the map. So again, chung là On với con Bram này thì thật sự con Bram là kiểu nó không cơ động á, nhưng mà nó đánh nhau mạnh nên chỉ cần làm tốt phần của mình là được, đánh nhau thắng là được. Nói chung đánh nhau thắng nhưng mà không cơ động, độ cơ động của con bản nó rất là khó chịu, nó ảnh hưởng tới lực tiếp lượng farm của con này con kia, kiểu nó người thấy thì eo thì nói chung là AC với Bram là thắng đường á. Nhưng mà cách các bạn nó có đi ra mid, xong rồi mình phải backup mid, xong rồi nó lại xuống bot, đến cái kiểu khó chịu của đấy. Xong rồi các bạn là AC và Kaisa là một kèo đấu mà rất là khó để 1v1. Jockeying for position around it, thinking about contesting it, but ultimately decided not to. We'll see if they want to change that here for this one. You can see 3 players. Hôm nay thì dễ thở hơn rồi, đối phương chỉ có một mình đó là Hansama mạnh mà thôi. Và việc là Hansama mạnh thì không có nhóm như ý nghĩa khi Cap đang 0-2-0 ở hiện tại. Một game đấu không khác gì đứng ranh.
Và đánh ranh thì cách làm đánh ranh ở đây là gì? Đó là không chết là thắng. Đánh ranh nó thì đơn giản thôi, bạn thì không chết là thắng. Cáp liên tục chết. Ok, Cáp có cho mình một sách trụ đầu tiên của game đấu này. Game đấu này gọi là dùng nước đâu nhỉ? Nó không thể dùng nước luôn đấy. Caps is getting a lot of free gold on this map, but Vin's behind him. Vin coming in, looking for Caps here. Finds the slow with the stride break. Má Bin nhìn này khó chịu chưa cả? Nhưng mà không sao. Cáp có cho mình cái R, Cáp mà bị bết cái R là có đi trừ. Không biết không có tốc biến, không biết làm gì đấy. Wow, bạn tốt đây rồi. Broken Blade trying to go for the big play there, wanted to scoop him into the tower and clear the wave at the same time, but critically there was one minion left, and now Bin. Flash is coming up, he has Dominus. He could look for Caps here. We'll see if he wants to go for the play. He goes for the slice, finds the stun. Caps, good job with the shifting sands to buffer through the CC and get himself away. Exactly, very quick there from Caps. Great reaction from him, but they're looking again for Elk, who has no flash. Khó cho Elk. Fissure over the wall, a lot of damage to Mickey. He saves himself for a moment. Hans looking to take down Elk. He's gonna get him, and Mickey lives. Meanwhile, the dive coming mình bạn của Elk. Ở đối trên thì BLG đang tấn công vào vị trí của Cáp và Cáp chắc chắn là sẽ phải nằm xuống mà thôi. Đúng từ Cáp chắc chắn là điều không thể. Tốc biến phí rồi. Đánh ranh rồi, cái này ta đánh ranh rồi. And Hans has been the benefactor of some of that action. Being able to, excuse me, the beneficiary of some of that action, being able to get some of that. Rồi đánh thì không chết là thắng luôn. On vẫn chưa chết bạn nào. Bin cũng thế, ra cao cũng thế. Ra cao trước bạn 1 thì chắc chắn là không tính rồi. Again, he wants to clear out this entire wave. Doesn't quite get that last range when the tower doesn't go immediately on him, and then On is just right here. W's in, gets the passive up on him. But again, Mickey so active on the map, makes the move down, the long magical journey here. In comes Han. It's a great peel from Bin though to really make him work for it. I love the self ulti from Mickey as he would have surely gone down. Và chặn E của On, nhưng mà Hasama dùng cái tốc biến để gọi là tốc biến qua sau lưng cái E. Here's this dive up on the top side, flash, stun, shockwave. But the flash out, the shifting sands, means that it had to be Shun coming in, had to be more committed. Shun was not wanting to mess around because they knew the Broken Blade could be coming, so he looks for the flash ulti. At the very least, G2 forced out those additional cooldowns. Yup, Bin's back up in the top side now. His TP almost ready to go. You know, in League of Legends, we joke around. We talk about top laners being on an island. Bin's an aircraft carrier. He's the size of an island, but he moves around. This man is not afraid. Đó là Hasama tiếp tục là lên AP. Wow. Cụ thể chúng ta lấy AP rồi. Đồng đội 5 con AP rồi mà. Kiểu có Gna, con Maokai, con bản là AP ấy, nhưng mà ra cao ở đường dưới thì như là hơi chill rồi, nhưng mà đối phương Hasama không có R. Và bắt của Big là người nằm xuống. Ở đây thì Maokai bị giữ lại, Maokai không có giày thủy ngân, Maokai chạy kiểu gì? Maokai chạy được không? Maokai chạy được. Nhưng mà sao? Nhìn Hasama lên rồi. Hasama tí đổ 3 đánh là so là lụng. Broken Blade again pushing on that top side, not going to join. Bin TPs once more down towards bot side. Such a focus on being able to group, and G2 are playing a massive focus on side lanes. They want to push out, they want to hit towers, they want to scale, they want to play it that way. Spread the map and look for picks, and I think it's really intelligent when you are playing with the Bard. Bard doesn't want to just walk into 5v5 after 5v5. Bard wants people answering a side lane. Đúng rồi, người chơi thành tích của cái gai đó là Hasama. Vì G2 đơn giản chỉ cần làm đánh thức Hasama được. Nhưng mà pha này Hasama không có R. Đánh ở pha này nói chung chỉ cần lấy tài nguyên thôi, không cần chết chỉ cần lấy tài nguyên là đủ rồi. Made it a lot harder for G2 to really commit, and that Guardian coming in from On, making such a difference. The arrow there as well from Elk, from downtown connects, but thankfully for Yike, he's able to disengage here with the flash and the ulti. So with two Drakes already in BLG's possession, the third will spawn in under. Ok, bắt đầu có đồ tốt rồi. Ta hợp kiếm hay là lao tím đây? Cái này thì gần như tôi thấy 3 cái tiền là quá lớn thôi, phía G2 có thể chơi game mà. Chơi game hậu. Đồng 3 của game đấu này. Your life on the line here, you're down thousands of gold. And if this was Hextech Soul, they probably feel like they have to fight for it. With Chemtech, you're probably willing to just give it up. Nice ulti there. Unfortunately, it just buys time, and Mickey may just die for it. Yeah, Mickey going on the magical journey, though, gets away. Initially, they were worried about chasing him, but I think now they realize, nah, let's get this dude, BLG. Shun is on a killing spree.
And now they're going to continue pushing. They may have stopped the charge of the tier 1 turret, but the tier 2 Thì là farm từ phía thứ hai không có khả năng đánh nhau nữa rồi, đối phương thậm chí là ép vào cái trụ thứ 3 rồi. Đây tại sao không ai pick Ivana với Asia? Bình thường tầm này sẽ là Asia farm và một cặp on đép ở trụ giữa. Nhưng mà không, tầm này ai cũng phải farm. Yeah, PLG are just going to group and they're going to push. They're going to try to punish here. Broken Blade did get a tower on top side and Caps will push down bot, so they will at least get trụ đường giữa và Caps sẽ double IQ và tele lên khu đường trên mà thôi, chắc chắn. Không tele đường trên à? Vẫn muốn xử lý quân lính sau. Người bắt về luôn. They are going to grab that third dragon, but at the very least, it is the weakest soul. Does give you some hope that, hey, G2, even if you lose the soul, it's not necessarily a death sentence. And they're trying to get as much gold on these carries as they can. And then maybe you have that big moment where you can come back in a fight. You win a fight at the fourth dragon, you get that dragon, you deny soul, you take Baron, you're trying to look for that sort of thing. Take the Elder. Yeah. Let them have the Kimtech Dragon if you absolutely have to, and then go for the Elder if you can get the money at that time. Yeah, we'll see. Even though it is weak, it's still a soul though, right? So they have to really make that judgment because it is definitely the weakest, but it's still thousands of gold worth of stats, right? And especially on some of these champions like a Renekton, who is likely to throw themselves in the middle of a fight, get low, and then get value out of it, it makes you that much harder to deal with. I mean, there's 3 mega objectives in the game. There's Baron, there's Elder Dragon, and there's Dragon Soul. Yeah. Even if it's the weakest mega objective, the word mega is still in there. It's like, so, come on, man, that's like the least cool Ferrari you could have. Yeah, exactly. Well, they're still driving a Ferrari. It's still pretty cool. So BLG are liking the game state they're in right now. Again, about 3,500 gold lead. They've got the 3 Drakes. Elk is still trying to maintain some relevance here. He's almost got his second item done with a Mythic. The Kraken Slayer is completed, working towards that Trinity Force. Yep, exactly. And this is actually a pretty high damage build. I think people do sometimes underestimate, you know, as long as he stays close to parity, you really can put out some damage, especially when paired with that Braum, create the space. And he is only about 600 gold behind. He was down 700 gold, I want to say like 3 to 5 minutes into the game behind Hans. So the fact that he's only down 600 now, not really a big deal. And has a little bit of additional combat stats, obviously, you know, with those couple dragons that they have grabbed. BLG, though, trying to move in towards this top side, deny vision. They want to take away these camps, and they're looking for Mickey. Another good shot from Elk. They may have set him behind, but he's on one of the best utility 80 carries in the game, and he's still making his presence known. And G2 have to be careful because they didn't use Shockwave or Jarvan ult for that. They did not overcommit. They spent just the Braum and the Ashe ulti there, and there's the Shockwave. Shockwave on Caps, but he gets away with the shifting sands. Shun falling back as the Acathian rain from Hans Sama scares him away a little bit, but hey, they got what they came for. They got the kill, they got the tier 2. But it was nice from Caps. He gets out, and they get the flash off of Shun. So that is down, but the gold lead is building. About 5,000, well now exactly 5,000 gold there for BLG. They will reset. They're going to buy up their items. And it's solo AP game for Yagao, and he's going fully flat pen, which I love when you're the solo threat AP. Yes, he has the Shadow Flame, he's got the Zork boots, he's got the Ludens. There are going to be some Merc Treads because there's some decent CC, but that's not going to be that much. You know, when he gets towards the third item, you're going to be terrified because he's going to hit third item, he's going to hit 16, and Yagao's going to be at that point of the game where if Hans or Caps get caught, they are just going to die to the Shockwave combo. Total damage dealt this game. It's Elk on top of the charts, despite the way the early game looked. Still putting in that work. Look at Mickey, though. Mickey, third highest damage in the game. I mean, the man knows how to play some Bard. Oh, yeah. He's been everywhere. He's been everywhere. He's really making it happen. But we're seeing kind of both sides of the coin when you do play Bard. You can be such a playmaker, but you are still very vulnerable. Even when you go for the more tanky builds, he's got Mercs, he's gone Locket. But when he gets tagged by an Ashe arrow, you're kind of just dead. He's got 80% kill participation. He's also got nearly 50% death participation. Cái món quốc chim là cái này được à? Không, quốc chim. À đâu, như là kiếm BF mà. Tự nhiên lại căng à? Tất cả kiểu thấy bảo quốc chim, Pháp thế Tham lấy quốc chim bảo ơi dừng lại, kiểu thế. Giả vờ lên quốc chim để đối phương lên kháng phép. G will not have their third items, very likely, before this soul point fight, right? Exactly. So that means that is your time to fight, and that's what G2 were farming for. That's what G2 were pushing for. They're trying to get to their second item before their opponents get the third. Because cái đồ này thì tiến hóa E, mai tiến hóa E, phải có đồ lớn thứ 3 mới tiến hóa E được. Is gonna mean the least, basically. And
I do think that G2 are going to fight for Soul. If they elect not to, I would be surprised. But it's a really hard call to make because if you fight at Soul and you lose, they get Soul, they get Baron, it's probably lights out. Big difference I'm looking at right now is in top and jungle because đồ ai tiền hỏi E chứ? Chắc là chưa đúng không? đang thử cái nào tiền hỏi E. Ok, cho anh rồng thứ tư. Về phía Gai chắc chắn là không có một tí cơ hội làm với đội hình họ rồi. Độ tanh gần như là không. Đây tổng bằng không. Đội của họ mặc dù xanh nhưng mà thật sự là không có tanh tổng. Thôi đánh ở gì? Bắt buộc phải là một pha. Chả biết là pha gì cũng thắng được luôn đấy. Không biết pha gì thắng được luôn. Thật sự luôn. Chả biết làm gì thắng được. Đối phương thì full spell. Thế này phải không? We have praised this guy. We have praised how many times he has been a part of the biggest victories that Europe has had on the international stages. Dragon now active, and G2 clearly were trying to threaten, hey, we could start topside. We could go towards that Baron. We could do this. But now they're going to send down Shun and Yagao and get this Dragon. And G2 are no longer in position to actually fight for it. They've moved up towards the top side. They've based on Yike and Broken Blade. Davan solo và vị trí của On đứng ở đây để tầm nhìn. Rồng thuộc về vị trí của VLG gần như là một con rồng free. Muốn mở vị trí của L, mở cái gì khi On ở đây có cho mình cái E. E bảo á? On đi theo hay không? Ok, đi theo. Mở vào vị trí swing combo đẹp và vị trí của Hansama cũng như Cap đã mất tốc biến, 2 tốc biến bị đấy đi, quá nhiều tài nguyên bị đấy đi và On ở đây, Bin ở đây chắc chắn là tốc biến W và một người không có gì chỉ gần đó là Kamaka Kute. Kamaka Kute chúng phải nằm xuống rồi và Makai nằm xuống bên phía E, bung E ra để chạy. Tài nguyên của họ chắc chắn là sẽ đủ để Amaron mà thôi, mặc dù đam hơi bé một xíu. Control of the jungle, control over the Baron pit. Yeah, that's the critical thing. They get the kill there. They force the flash of Hans, off Caps, off Yike, but they chase down Yike. They focus him down, and they get that kill. And G2 now, hearts in their mouths. No, this game is falling away from them. They're down 5k. They've lost the soul. Hans gonna try to find an angle for Baron Seal. This would be heroic if he could do it. No, not quite. I respect the attempt. You got Mà cơ bản thì thắng luôn đấy chứ. Các bạn đội hình của phía Hansama, phía thứ hai đẹp á. Nhưng mà họ cần rất là nhiều đồ. Gana phải có đồ, Asia có đồ, Aisa có đồ á. Bard ulti being down, and On and Bin don't give him an angle. They don't run straight at Mickey to get that binding. So On just throws the ulti out immediately towards the carries to keep them back. Caps here gets ulted in. Rồi chúng Hansama ép Hansama phải tốc biến. Bao giờ cái R của Xuyên cancel hai cái chiêu chạy của bên phía Kaisa rồi. Kaisa rồi bị cancel cũng như AZM bị cancel. Cancel hết luôn. Knocking down G2's jungler means they get the Baron, and now they're on the march here. You are now one fight away from your year ending. G2 have to rally, have to find an angle. It's so tough. It's so tough, man. It's Soul plus Baron plus 7,000 gold. That's what the lead for BLG looks like. G2, they gotta try to defend here. Remember, that inhibitor's already exposed. This happened at 18.5 minutes into the game. Yeah, and you look at the waves. Top is pushing, bot is pushing, mid is open. This is a potential play for a triple inhib here, but Yike is maybe looking for an angle, trying to see, hey, can we find something? Broken Blade has the Megan already, so if they don't go now, they're not going to go. And that's going to mean you're giving up a second inhibitor. So G2 now faced with that call. Do you make a move here, or do you just seed this bot lane tier 2, potentially even seed this tier 3 bot as well? Yeah, the tier 2, I don't think there's any way they're going to try to defend that tier 2. It's so risky. And BLG backing away from the wall as they see the Ornn transformed into Mega, not giving them the opportunity to try to make that play. Broken Blade transformed back into Maninar. Ash ulti hits Hansama, forces out the cleanse. Tier 3 turret here in the bottom lane, almost killed already. Elk and the cannon minions putting in the work. Inhibitor under fire. And that's the thing, Broken Blade had his Meganar on cooldown, so if you weren't going to fight there, you couldn't fight in the bot lane. He's trying to charge it up now. Hai nhà lính. Và vẫn còn 2 wave nữa. Và cái nhà lính ở khu vực đường trên chắc chắn sẽ mất rồi. Mặc dù bạt của TVMQX đầu game rất là gây khó khăn. Nhưng mà những friendly như kiểu Maokai bản Gana với Asia của cái này các pick up.
BLG are standing tall right now. Caps trying to clear out these waves. Shockwave whiffs. Not going to be able to catch Caps there. He's been so good on these shifts back to dodge out on some of these skill shots. Here's the problem. Uống nó lọc. Uống cái này thì dễ bị ho hả? That's tripling him. Now the Bard ulti comes. They gotta go. They gotta go now. Nature's Grasp coming out. Seeing if they might be able to lock him down, but no! Hansama is already dead. Caps hit by the arrow. Shun's ready to jump in, trying to take this guy down. He goes golden. Caps should die here. Yagawa's on a killing spree. BLG are gonna win it right now. Mickey goes on a magical journey back to his own Nexus, back to his own fountain, and that will do it. The last vestige of the LEC is wiped from Worlds 2023, and BLG earn their spot in the quarterfinals. BLG march forward towards the knockouts, towards the quarterfinals, and you can count them 1, 2, 3, 4 LPL teams still alive in this tournament. G2 really made it work for it, battled back admirably in game number 2. But the team fighting from BLG was so on point throughout this entire series, really showcasing grouping on 5v5, on how they set up the fights, on how they orchestrate those. Even ignoring side lanes at a lot of times. You saw it even from Bin. Taking the individual advantage, always taking it to the team, not spending it to try to extend his own advantage. It was all about the team play. How they got Elk back into this game as well when he was put down was really impressive. How they play around him, how they put that emphasis on making him succeed. It's a 5-man game, and they really exemplified that in this one. But G2 gonna take a deserved bow, not the finish of the tournament that they wanted. But they did take down DK. They did take down Weibo. They took a game off of BLG as well, and that's something that they can be proud of. G2, we're talking about the coordination of BLG and how it won them this series. G2 had a lot of really well-coordinated plays too. They were trying to roam around the map. They were trying to make the same plays. BLG did it better, but G2 went down swinging. The level won this game. We had 6 kills at 4.5 minutes. It was even 3-3. They came out fighting. I love the fact that they started playing those picks that are unique to them, those LEC unique flavors. Things like the Lissandra support, things like the Olaf top, just trying to use those special powers they have to fight back against these guys. But it was BLG who were built different today. And to talk more about it, we're gonna toss things over to the World's Cooldown. BLG built different, built like gods. Maybe you could ask some people if you're playing versus them in some of those key moments and try their hardest. G2, I think maybe, you know, in some of the games we saw the best G2 that we have all worlds. But the key is that it wasn't enough in their whole run. And when you run into someone like BLG because you came from a 2-0 position and dropped all the way down to 2-2, unfortunately, it's going to be a hard road. Commiserations to G2, and we can talk about it in a second, but first though, BLG, we talked about Elk, we talked about kind of how after that game too, we should be tilted to all heavens, but they weren't at all. And I think they did an incredible job in this one of like realizing what G2's next move was. Every single time we saw G2 trying to go for a dive on bot lane, it was like Shun, we got the TP in from Bin. Everyone on BLG was ready and in action to curb everything G2 wants to do. And then as, I mean, Flower said before he tossed, like set up then BLG's bot lane to get back into the game and actually be in a position where they could counter. They also tricked you into thinking they were tilted with the level 1, and then after that they looked. It's so funny because that play that was a 3 versus 5 that they updated, and then after that I think they played a super composed game. And as you point out, particularly in the way that they were able to start up team fights and be very aware of what G2 was trying to do, how they were trying to start the fights. They looked as composed as I think they have in maybe the entirety. Like, I'm looking back, like the KT game wasn't that clean. Obviously, the T1 series. Yesterday. Well, I mean that wasn't a high barrier. I mean, BOG eliminated G2. That is. 大家都没有伤害，但是我血量也是满的呀。对，都撞基地上了，其实已经撞基地上了这一手啊。
量子冲撞。但是我觉得还是有一点小小的瘾，对于 BLG 来说，掌握的程度是比较低的。怎么说呢？我觉得进入到8强当中啊，8强里面的队伍，说实话很难再有这个，比如说就是容易给机会的队伍了。对。那么再进入到8强之后，你就只能是各凭本事了。对吧？你没办法再去说，主要你抽不了反单 take 了。哎，对吧？这个3-2兄弟们是一定不能抽到一起的呀。是的，等一会儿我们会直接这个介绍这个抽签啊，等会儿我们会直接直播抽签。那这个抽签的规则其实也比较好理解就是最厉害的一定是抽战绩最差的，并且最厉害的一定分别在2个半区。对，是的。所以这个后面就能bốc thăm cách format bốc thăm đó là 2 đội, đó là GDG đối đầu với Genji, hai đội 3-0. Thì vòng 8 đội thì 2 đội nó sẽ mỗi người một nhánh. Nhánh nó như kiểu đây, như kiểu đây như kiểu này. Đó, ví dụ thì GDG xong rồi Genji ở tít ở dưới này. Genji. When we saw Energy yesterday, Palafox and Contracts ran that game like there was no tomorrow. Nó sai nhỉ? It was unfortunate failure from the mid jungle, and then when you xong rồi Genji ở tít ở nhánh dưới. Mickey as well, and then coming into today, we got that game too where it looked like Genji ở nhánh dưới này, hai đội này không gặp nhau. Little mistakes crept in and made it difficult and gave the opportunity for BLG to come back into that game. And it's that lack of vẽ nhìn có tệ ác. that I think is bringing back to hurt G2, and it's something that we didn't see as much in the LEC. There were a few happy games here and there, but like when they got a lead, they were very good at closing it out. We just haven't seen that so much in the international stage. We have not. We will have another draw though soon. Và bốc thăm ở đây đó là những người ở vòng 32 sẽ không gặp nhau. 4 người ở vòng 32, 2 người ở vòng 31. Vậy thì 4 người ở vòng 32 sẽ từ lượt bốc thăm. Một là gặp Genji, gặp GDG, gặp Lý Nính ở vòng 31 và gặp một đội nữa đó là đội 31 nữa là đội nào nhỉ? T1 đúng rồi. Advanced to quarterfinal after a 2-0 against T+Kia and have to thank your king with me to talk about this one in qualification. Đây vẽ lại. Thank you so much for joining me for this interview. It feels like Rumble was causing issues on top lane since the beginning of the tournament, but you played Rise today. Can you tell me why you cooked this pick, and do you think we're going to keep on seeing this one throughout the tournament? 이제 사실 라이즈 같은 경우는 준비했다기보다 이제 저는 워낙 이제 옛날부터 좀 즐겨 쓰던 픽이라서 이제 언제나 이제 꺼낼 수 있다고 생각을 해서 오늘 마침 그 각이 나왔던 것 같고 이제 뭐 럼블 같은 경우는 사실 뭐 저는 개인적으로 크게 신경 쓰진 않기 때문에 언제든지 나와도 대처할 수 있을 것 같습니다. Xong rồi T1 một là T1 ở đây, hai T1 ở đây. Thì cái này sẽ bốc thăm. T1 ở nhánh trên hay nhánh dưới kiểu thế. Sau rồi mấy đội kia nó sẽ giả bất là gặp một team. Insert gõ chữ được không? Trời ơi, Ngọc không biết xài cái tên á. Super confidence here, and we know that your Rise is really good in the end. You kind of lost the early game hard in that game. How confident were you in your ability to turn this one around, and what did it take for you guys to come back in the game? 이제 저희가 1세트 같은 경우에 초반에 손해를 굉장히 많이 봤는데 이제 탑미드 원딜 같은 경우가 다 이제 성장이 괜찮고 잘 컸어가지고 이제 후반에 한번 잘 해보자 할만하다 약간 이런 식으로 하면서 좀 후반까지 다 맞던 것 같습니다. Yeah, we were losing really hard early on, but our top mid vẽ số này chỗ vô địch chữ T1 đấy á. So we knew that as long as we scale well and we have this one correct team fight in the late game, we will be able to make a comeback. So we were looking for that. Trusting in the ability of the scaling now. Này thì BLG hoàn toàn có thể gặp đối thủ BLG sẽ là ai? GDG, Lý Genji, Lý Nính hoặc là T1, 4 đội. Đó là kết quả nếu mà bạn vào vòng này với vòng 32, 4 đội. Thì cơ hội cao nhất đó là KT chắc chắn rồi. KT được đánh giá cao là một đội vào vòng 32 mạnh nhất. Thì còn có tí hốc đối đầu với mấy đội kia, trên mấy cái đội như kiểu là Energy, những đội như kiểu là BLG, lại nhỉ, Weibo Gaming và KT, có một KT mạnh. I'm really grateful for everything right now. Worst joke aside, it's been an amazing year for you, Kin, and moving forward, you guys are going to make it through quarterfinals. It has not been easy for KT Rollster. It never is, actually. What are you guys going to be working on to have cleaner games and maybe more stable gameplay moving on?
이제 저희가 이제 월즈 처음에 왔을 때보다 경기력이 조금씩은 올라가고 있다고 생각을 해서 그래도 그 점은 좀 개인적으로 생각했을 때 긍정적인 것 같고요. 그리고 저희가 운영 단계나 한타 단계 때 좀 약간 자기 역할을 잘 못 찾는 것 같아서 그 부분을 좀 집중적으로 고쳐야 될 것 같습니다. Compared to our early days of Worlds this year, I think we already made a lot of improvements. So I think that's a positive note. But also, I think in the mid to late game macro phase and team fight phase, I think all the players are not sure about what they're supposed to do. So I think we also have to work on that. Communication there maybe, and keeping this in mind, JDG, Gen.G, T1, LNG. Any thoughts on these potential opponents you're gonna have? Is it? 사실 이제 저희가 좀 힘겹게 올라왔기 때문에 이제 더 이상 이제 뭐 뒤는 없고 이제 마지막이라는 생각이라서 이제 누굴 만나든 최대한 이길 수 있도록 열심히 하겠습니다. It was indeed a very tough path for us to make it up all the way here. So I want to say there's no way back. I just want to keep on focusing what is happening in front of us, and we will give our all. Wishing you the best in your journey. 인터뷰 감사합니다. 감사합니다. Thank you so much, Kin and Jisun. Thank you so much as well. Sharks, back to you. Kamsahamnida as well to you two for a fantastic series of interviews throughout the Swiss stage, as we see the final moments today from KT earlier, I believe. So, KT will be drawn together with the other teams, LPL cũng như là 3 đội LCK tiến vào vòng trong. To make sure that everybody knows what the possibilities are. As you know already, because Gen.G and JDG were the first, they can't be on the same side of the bracket. And it seems a little confusing. The pool 2 là LG này. Pool 3 has 3 teams. Essentially, đúng rồi, LG thắng vòng 3-1 mà. Đúng rồi, 2-1 thắng 3-1, đúng rồi. Sorry. Nghĩa là 3 đội cùng pool thì không gặp nhau. Cùng pool thì nó sẽ khác bên và không gặp nhau. Vậy thì hả? Vậy thì cái team cái thằng pool 2 này ai cũng muốn gặp đấy. Quên mất là gì pool 2. Cùng mâm với Lìn Đính cũng tiêu ăn ngạo nghĩa. Lâu bốc được bốc lại không khó. Bốc lại. Đội bộ cái mình có lẽ BLG là đánh giá là yếu nhất rồi. No. JDG and then they free two and then they're the only team that ever comes close. Because that's 2018. That's 2018. That happened. And then T1 gets Gen.G. Yeah. So the 3-0 teams will play the 3-2 teams. The remaining 3-2 team will be drawn against a 3-1 team. That's how it works. Exactly. That's how it's going to work. Are we nervous? I'm not nervous at all. This is amazing. I've never felt better. Are you nervous for NRG? A little bit, but it's not like there's an easy draw. Oh? And it's not like I have to worry about Energy getting drawn and slaughtered by an EU team. That's true. That's not possible anymore. That isn't possible, but you would want that actually with current results. That's a funny thing to say, but I'm honestly not sure. You can see here the 2 teams in 3-0, the 3 teams in 3-1, and then they're going to be laying out the 3-2 teams as well. It's beginning. It's happening. Yeah. T1 đối đầu với 3 đội yếu nhất, Weibo cái mình BLG với cả LG. Nó đánh giá BLG yếu. Nó muốn T1 bốc được chúng 3 đội yếu nhất. Nó không muốn T1 gặp Lìn Đính, không muốn T1 gặp Gen.G hoặc là JDG. Both going 3-0. Luckily, they didn't have to play against each other. Number 1 seed of LCK, number 1 seed of LPL. The only possible disadvantage is that they've had so much time off because they qualified so early. True, but it is okay. It's like in 4 days, actually, if you play on Thursday. It's not that long. We have Subin Yoon, who will be presenting for us. And we need our head ref in position, as always, to see if he spells doom once again. I wonder if we're going to get the slow pan. I hope so. What do they have in store for us, the cameraman? So what is your dream matchup then? Because I can see you're saying JDG KT. You give them sacrifice. And then... I don't know if that's true. Hold up. Hôm nay thì không phải là Liên Bốc nữa mà là Barry. What do we do with Barrel? I mean, he is the defending world champion after all. I mean, fair. Let's go. Piosik and Deft couldn't do it, so they bring in... Ngồi ác dữ vậy. Reference to, I think, a meme in the Có tên dữ vậy. Yeah, the League of Legends guru. After Barrel somehow
managed to get 3 Worlds Finals in a row, 2 of which he obviously was the win, one of which he was 1 game off of. Yeah, I'm just surprised he's not playing gacha games. And that's the only thing that's missing. Like whilst this is happening, yes, that would be very. Actually, he should have the Riot mobile app loaded up. Yes. That would be, that's a missed opportunity. Oh, let's go. Này sao? How does this work? How is it? Oh, this is a traditional Korean hat. Đây là kiểu pháp sư người Hàn đưa cái mũ cho Beryl và đội mũ lên và bốc thăm à? Oh my gosh. Let me tell you, if Beryl manages to draw the LPL into 2 teams, Nhạc lên rồi, cái nhạc của Đép lên rồi kìa. Đép về rồi. Exactly. I mean, there's a lot of pressure on Beryl. The ref has been smurfing it on these draws. Look at this man's face. You think he feels pressure? I mean, yeah, you're kind of. This is so funny. We were talking so much about like, oh yeah, you know, we won't interview the ref or anything like that because we gotta like protect the sacredness of the draw, and then Beryl just rolls in. Yeah, this guy does not feel pressure. He locks Bard in Game 5 of the finals against T1, misses every Q, and walks away with the World Championship. This guy, and does not explain. He walks in, he draws all the LPL team kills, he Ok, walks out. cùng lắm thì cũng đã tới giờ bốc thăm rồi và người được chọn đầu tiên bốc cho mình seed 30 chắc chắn rồi. Thì cái bốc seed 30 thì gần như là vô nghĩa, nó chỉ đơn giản là phân nhánh thôi, ai ở cánh trên và ai ở nhánh dưới mà thôi. Không có mic cho ngày về đi. Mic đâu ấy? Sao thiếu cái mic vậy? Alo. Mic đâu? So you were asking me earlier what my ideal draw is. I would love for T1 and Genji to not be on the same side of the bracket. Yeah, because I was gonna say, if you get T1 and Genji semi-finals, it's just yeah. I've done that enough. I mean, I would like that to not be. I don't know. I'm willing to sacrifice a lot for an LPL LCK final. Yes. I would sacrifice a lot for an LCS finals. No, we're not gonna LCS finals. No, we're not gonna just sacrifice everything for the energy final. But T1 could beat JDG, and then you have a T1 Gen G final, which I'd actually not like as much as a T1 JDG final. But in Korea? Okay. I mean, I'm not gonna lie. Obviously, you need the tension. We've all immediately given up on energy. No, we haven't. I believe in energy. But that's what they want. That's what they're gonna do. That's where they want to be. Đây là 15 16 và đây là 14 13 12. Và còn lại đó là 11 10 và 9. No matter what happens, oh yeah, this is always what I expected to happen. Anything. You can't just say anything can happen and be like, yeah, just like I predicted. All right, enough talk, start drawing, man. I need to see those reactions. 30 vs 32, 31 vs 31 hoặc 32. Là 31 hoặc là có thể ước được 31. 30 vs 32. 30 chắc chắn sẽ gặp 32. Ý nghĩa của việc này là thế, 31 có thể gặp 31 cũng có thể gặp 32. Hiểu. Nghĩa là 30 chắc chắn là không thể nào gặp được 31. Vậy thì bên phía T1 cũng như là những đội 31 hoàn toàn như kiểu là lính cũng như là các kiểu các thứ lợi thế cũng là có. Thì trong vòng đầu tiên họ sẽ không gặp những đối thủ mạnh mà phải tiếp tục vòng thứ hai. Tại vì sau khi đánh xong vòng này thì họ sẽ gặp đối thủ mạnh. Nhưng là thật sự ở cái năm nay thì 4 đội được đánh giá là cực kỳ mạnh. T1, Genji, Lý Lính cũng như đó là JDG, 4 đội được đánh giá là cực kỳ mạnh và đều có khả năng vô địch cái thế giới này. Và với cái format như thế này thực sự là sẽ thấy một cái bán kết cực kỳ mãn nhãn luôn, khi cặp đấu nào cũng cực kỳ mãn nhãn với những cặp 4-5. 1-2 gặp 6-7-8 rồi đúng rồi. 1-2 gặp 6-7-8 và chỉ chừa lại một slot 3-2 cho một người nào đó may mắn ở nhánh 3-1. Nhưng mà không, nhánh 3-1 còn đó là nhánh 3-1 còn đó là NDG mà cũng không khác gì là nhánh 3-2 là mấy. Thậm chí là còn ngon hơn nhánh 3-2. Mà tiếp tục là phân nhánh. Đơn giản thì cái này bốc thăm này chỉ là phân nhánh mà thôi. Nhánh trên hay là nhánh dưới. Genji ở nhánh trên, JDG ở nhánh dưới. Tiếp tục bốc nhánh 3-1. Ai là người sẽ cùng nhánh với Genji? Ai là người sẽ cùng nhánh với Genji? Đấy là câu trả lời tiếp theo. Cùng đây là JDG thôi. JDG xuống nhánh dưới và cái bốc thăm tiếp theo rất là quan trọng. Ai cùng nhánh với Genji, cùng nhánh với JDG. Nói chung là cái này không nhiều ý nghĩa. Các bạn là lượt bốc thứ tiếp theo á. Lượt bốc tiếp theo đó là lượt bốc gặp đội 31 gặp 31 đây, 31 gặp 31 đây.
Tuple is the team that will play Genji. Tiếp tục 3-1. À không, bốc 3-2 trước luôn. Bốc cho mình là đối thủ của Genji. Đối thủ của Genji là ai? Weibo Gaming hay BLG? KT. BLG gặp Genji. I believe too, but I'm gonna wait. BLG khó rồi. Và tiếp tục là đối thủ của JDG. Weibo Gaming có gặp được DG không? Hai đội yếu nhất gặp nhau. Được rồi. Weibo Gaming hay là KT? KT hay là KT gặp JDG. Má bốc ác dữ vậy. Bốc ác dữ. Rồi. Vậy còn cho mình là Weibo Gaming. Vậy là Weibo Gaming có thể có cơ hội gặp được NDG. BLG 15-1, KT only lost one series the entire summer split. So is this the draw you wanted, man? We never got if this was the draw you It's cross-regional. It's true. Double cross-regional. We're happy. We're happy. I don't have a horse in this race. Đang nói qua là bốc 3-1 như thế nào? Now the next one is we'll be Cái gì không biết format á? Bốc hết cả 3-1. and then the next one we draw is the matchup. Okay. Ok, tiếp theo đó là bốc 3-1. Gì em biết à? Oh, what's going on? We'll have to see if you're going to be able to get a full house. Oh, they're reshuffling because these are 4 teams that are now essentially in the same pool. That does make sense. Và không cho Berry thấy. Không biết được lá bốc thăm của Weibo Gaming ở đâu. Ý nghĩa của nó là như thế. Ý nghĩa của nó là như thế, không biết được Weibo Gaming nằm ở đâu. Yeah, because you don't basically if he was paying attention, he would be able to know where Weibo was. Right. And rig the matchup. So that's why they're shuffling and Barrel's not looking. Exactly. Okay, here we go. Ác làm ác. Và cái nhánh trên, nhánh có cho mình Genji. T1 Weibo WBG. Mất BLG rồi gặp LG nó nhìn The thing is, we could end up at T1 on this side, and then we end up at LNG on the opposite, and it's just you take each other out until it's top dog for each region. Yeah, so it's going to be the Genji side of the bracket. Yes. Yeah. I hate to say it, whichever side gets energy on it. It kind of looks like a Super Saiyan. Which side do you think energy is a better time? Ooh, that's a great question. I'm hoping energy versus T1 is the matchup. Okay, so we put them on top side then with Genji, and then perfect. Yeah. There's a or lot do you want of bottom teams. side with JDG? No good choices here. Behind the left door, crocodile. Right door, alligator. Is this because it's Is because it's the last draw? Rồi, bốc lá thăm thứ hai. Cùng nhánh với Genji. Come on, Barrel. Mà lần này có Energy cùng nhánh với Genji. Và bốc thăm lần này rất quan trọng này, ai gặp Energy thì rất quan trọng này. Weibo Gaming, T1 hay là Lý Đính? Về phía T1 thật sự là, nhưng mà T1 có cửa vô địch mà đâu phải sợ ai đâu, T1 đâu có sợ ai đâu mà cần thiết phải gặp cái này. Thật sự là muốn gặp đó là Weibo Gaming là muốn gặp nhất, tại vì Weibo Gaming hầu hết là chỉ có thắng được Energy ở cái cặp này mà thôi. Wow, Weibo Gaming thật luôn. Weibo Gaming gặp Energy. Mà bốc ác. Lý Đính gặp T1. Lý Đính gặp T1. Hai đội đầm đều ở top 4 thì phải gặp nhau sớm. Một đội sẽ bị loạn. Và thật sự cái khả năng vào form tốt hơn có lẽ là T1 ở thời điểm tại hơi khó cho Lý Đính rồi. Thật sự là con Afe của Gala thật sự là có một tỷ tướng mà vị trí của T1 có thể sử dụng để đối đầu. Nói chung là thật nói qua rồi, T1, Genji và JDG đều nằm trong top 3. Và Lý Đính là top 4, KT là top 5. Nhưng mà cái khoảng cách giữa top 3 với top 4 thật sự là lớn. Top 4 với top 5 cũng như thế, cũng lớn. Thật sự là khó khăn cho Lý Đính khi phải gặp cho mình là T1 sớm. Và với việc là một kỳ chung kết thế giới năm nay thì vị trí của Weibo của mình bốc khá là hên. Nói chung là cũng có một đoạn hên, có đoạn xui nhưng mà thật sự là hên rồi. Bốc trúng Energy, đối thủ
Rất khen, tại vì Weibo Gaming hơi yếu. Tự nhiên Weibo Gaming thua thằng Energy. Weibo Gaming thua Energy ở đây không biết bị chửi bao nhiêu luôn. Và lần đầu tiên mọi người có thể thấy đó là khu vực Bắc Mỹ tiến vào vòng 4 đội. Đó, cái viễn cảnh mà Energy tiến vào vòng 4 đội. Cái viễn cảnh đấy thì kiểu một là bên phía Bắc Mỹ Reddit các kiểu các thứ nó nổ, xong rồi bên phía Weibo Gaming chắc bị chửi không thương tiếc quá. I mean, Energy did look absolutely fantastic, but as you say, I think over the course of the Swiss round, they haven't looked as strong. So if you're Gen G and KT, it's kind of a case of, right, can we deal with our opposition and then maybe have the easier way? I have a treat because we have been standing by with Lore for a reaction to the draw and, of course, making it into the quarterfinals. And welcome back to the interview area for the post-game interview of Gigabin, who had a stellar performance today. We will touch on the draw a bit later, but first, Bin, thank you so much for joining me. I feel like BLG evolved throughout the Swiss stage. What is the most noticeable improvement for the team, would you say? 首先，恭喜你们获得今天比赛的胜利。其实我们能感觉到整个瑞士轮好像 BLG 一直在进化、进化再进化。你觉得你们可能最大成长的一部分是什么呢？其实我觉得我们瑞士人整体打得非常的坎坷吧，有输也有赢，所以我觉得我们的状态还没有达到一个最佳的状态。我们需要在淘汰赛 tôi vẫn tốt nhất và bọn tôi sẽ có nhiều thời gian hơn để chuẩn bị cho những cái cặp đấu khi tiến vào top 8 của giải đấu này. Cái chị này kiểu nó phiên dịch kiểu có cảm giác á, kiểu không phải phiên dịch từ á. Knockout stage, we really need to improve more, and we really need to try our best to maintain our very good momentum for the whole team and try to show you guys a better performance in the upcoming matches. And looking ahead at the teams we have left in the tournament. Nhưng mình nói qua là trạng thái của mình vẫn chưa vào được điểm, trạng thái của đội mình vẫn chưa vào được một cái form nào đấy và vẫn còn rất là nhiều thời gian để chuẩn bị, nhiều thứ để chuẩn bị hơn cho những cái trận đấu tiếp theo. 4支来自 LPL, 3支来自 LCK, 还有1支来自 LCS. 那你觉得这是不是 LPL 最强的一年呢？ Bạn nghĩ đây là năm LPL là một năm mạnh nhất từ trước tới giờ không? 看淘汰赛的结果吧，看一下就是别的其他3个 LPL 队会打得怎么样吧。然后我觉得这个世界赛其实是很有含金量的一届，因为今年 LCK 队伍也非常强嘛，然后 LPL 队伍也非常强，加上我们4个都进了，所以我觉得。 Năm nay thì nói qua đó là những đội LPL, những đội LCK đang cực kỳ càng ngày càng mạnh và năm nay là một năm thật sự là tiếng Việt người ta dùng là gì nhỉ? Nói chung là năm nay là một năm cực kỳ đáng xem. Nói chung không biết dùng từ đáng xem đúng không, nhưng mà cái ý nghĩa của nó cũng như thế. Cực kỳ đáng xem tại vì LPL và LCK đều là những đội mạnh. And I must say, maybe we'll just look at the performance of all the other teams performed in the knockout stage, and then after that we'll see like who will just do better in the future. And we know that a lot of things can change throughout a week and best of 5 as well. But thinking more about your next opponent, Gen G is going to be your first best of 5 here at Worlds. What can we expect from this one? 那么接下来在淘汰赛第1场 BO5 当中也将面对到 Gen G 这支队伍，所以说在下一场的比赛，我们能从你们身上期待到些什么呢？就是 MSI 其实我们也是赢完了 G2 然后去打跟 G， 我们3比 MSI thì cũng thắng G2 và tiến hành đối đầu với Gen G và đã có cho mình chiến thắng rất là thành công và có lẽ là sẽ có kết quả như vậy mà thôi. Vì hình như hơi tự tin quá rồi, Gen G này khác với Gen G MSI lắm. Nhưng mà lượng tới về Gen G thì thật sự nói qua là họ có một cái công đoạn đó là Gen G chơi hơi quá nhiều tướng và họ cần phải ổn định hơn với những chất tướng của họ. Đừng có Akali Kha'Zix nữa được. Nó đánh Akali Kha'Zix vào vòng 3-0. Nó đúng à? Last time we talked, you told me you want to be the champion, you want to be the best. Is this your final form yet? I think I'm the best top in the world, and I will be the champion. I promise. Thank you so much for the interview. Câu này chắc chắn là hỏi trước rồi chứ Bin làm sao mà nghe hiểu được, chắc chắn là không nghe hiểu đâu. Nó hỏi là bạn có nghĩ bạn là người top best vô địch thế giới, bạn muốn trở thành người đi đường trên hay tất thế giới? Các kiểu các thứ. Nói tiếng Anh mà cái gì cũng không. Mà câu đấy chắc chắn là dàn dựng trước rồi, kiểu hỏi trước ấy. Maurits was like supporting the LCS the whole time and the LCK, everything against EU. So just I'm gonna support the LPL. Why'd you do that, man? Yeah. So this goes back to 2013. When you don't need to listen to it. StarCraft specifically. I was a really big fan. Watched the matches. Sorry, there's something really interesting over there, actually. No, I'm kidding. Go on.
We're just jousting. That's okay. We're just jousting. But it's awesome to hear from Bin. I'm following his road. You know, is he going to be the best? Maybe we'll say it after the day of the World Finals that Bin is the best top in the world. Who knows? I mean, I think he's definitely up for discussion at the moment. He's looked absolutely fantastic. In lane, it doesn't feel like he has a lot of equals. It's just a case of, can he still have that big impact when it comes to the rest of the map as well? Let's pull up the bracket once again. He did say, in all seriousness now, he was like, well, at MSI we beat G2 and then we beat Gen G. So he I will say, it might not be up to Bin. I think it might be up to Yagao versus Chovy. That's a good because point. that's where that series might turn. Vâng, giờ nghỉ nhé mọi người. Hôm nay hết câu chuyện rồi. Có gì hôm nào đấy gặp lại sau khi ngày nhỉ? Ngày bao nhiêu vậy? Bye mọi người. Hôm nay nghỉ sớm tại vì team 2 tiếng rồi. 8 tiếng rồi, what the fuck. Bye mọi người.